Chương 2801. Năng lượng phản bổ, có thể trực tiếp đột phá, không cần tiêu hao bất kỳ thời gian nào. Vậy Trần Thiên Kiệt còn có những thứ gì trên người có thể bán? Tất nhiên là người ma tác gia rồi. Người ma tác gia cấp nguyệt, trạng thái tiến hóa người ma tác gia cấp nguyệt, người ma tác gia cấp nhật, giai đoạn chuyển tiếp người ma tác gia cấp nhật. 4 loại người ma tác gia này, Trần Thiên Kiệt đều giữ lại để dùng luyện khí. Nhưng số cực đạo huyết tinh nham cấp tinh không kể xiết kia, Trần Thiên Kiệt lại giữ lại không dùng, vốn chỉ định sau khi đến Ký Châu Thành sẽ bán đi. Hiện tại chính là một cơ hội thích hợp. Trương chủ Phạm Vỡ tiếp nhận càn khôn túi, thần thức quét qua, lập tức có chút tức giận, nói: cực đạo huyết tinh nham, tuy là vật liệu luyện chế bảo vật thánh linh, nhưng chất lượng này không khỏi quá kém. Tiểu tử ngươi đang lừa quỷ ở đây à? Lời nói vừa dứt, trên người Trường chủ tỏa ra khí tức bán thần mạnh mẽ. Tuy chỉ là bán thần sơ kỳ, nhưng cường giả bán thần vượt lên trên thần đồ hành giả, tuyệt đối là tồn tại Trần Thiên Kiệt không thể trêu chọc. Trần Thiên Kiệt trong lòng cả kinh, nhưng bề ngoài vẫn giữ bình tĩnh. Trường chủ đại nhân, ngài đừng nóng vội, hãy xem số lượng trước rồi nói sau. Số lượng? Trường chủ nhíu mày, rồi lại vận dụng thần thức, cẩn thận quét một lượt càn khôn túi. Ngay sau đó, mắt của trường chủ trợn tròn, khuôn mặt đầy vẻ khó tin. Cái này, sao có thể? Trường chủ kinh ngạc nhìn Trần Thiên Kiệt, nói: cực đạo huyết tinh nham bên trong, tuy chất lượng không tốt, nhưng dù sao cũng là cực đạo huyết tinh nham, khó gặp trong ngày thường, ngươi lại có nhiều như vậy. Chất đống lên, chẳng khác nào một ngọn núi chọc trời, không, phải nói là 2 ngọn núi. Trần Thiên Kiệt cười nói: trường chủ đại nhân, không biết những thứ này có thể đấu giá được không? Ha! Chủ hội trường ngửa đầu cười lớn, nhiều cực đạo huyết tinh nham như vậy, nếu ngươi mang đến nhà đấu giá Ký Châu Thành, tuyệt đối sẽ bị lưu đấu, không thế lực nào có thể tiêu hóa được. Dù mang đến thương hành để bán, nhưng những thương hội ăn người không nhả xương, chắc chắn sẽ ép giá đến mức ngươi đau lòng. Chỉ có ở phòng đấu giá Quỷ thị của chúng ta, ta có thể đảm bảo những thứ trong càn khôn túi này có thể được đấu giá với giá trên trời. Ồ, nghe vậy, Trần Thiên Kiệt trong lòng vui mừng, không ngờ đến nhà đấu giá Quỷ thị này còn có thể thu được bất ngờ. Nếu quả thật như vậy, vậy thì nhờ cậy chủ hội trường. Yên tâm. Chủ hội trường thu hồi càn khôn túi, vung tay lớn về phía lão giả mặc áo choàng đen, cao giọng nói: lão Vu, dẫn vị công tử này vào nhà đấu giá, chọn cho công tử vị trí tốt nhất, tuyệt đối không được làm chậm trễ khách quý của nhà đấu giá chúng ta. Vâng, chủ hội trường. Lão giả áo choàng đen gật đầu đáp lời, sau đó vẫy tay với Trần Thiên Kiệt, cười nói: Trần công tử, mời đi theo ta. Trần Thiên Kiệt gật đầu, dẫn theo tôn binh, đi theo lão giả áo choàng đen vào nhà đấu giá. Không xa, bên trời, Dương Kiện và Nguyễn Khôi nhìn nhau, có chút không hiểu. Tên tiểu tử này rốt cuộc muốn làm gì? Dương Kiện nhíu mày nói, hắn vừa mua lệnh bài thân phận giả, lại đến nhà đấu giá bán đấu giá bảo vật. Chẳng lẽ hắn không có được thông tin gì từ cùng kỳ, nên đành vỡ chung, cứ chơi ở Quỷ thị 7 ngày, rồi tự mình loại bỏ khỏi cuộc chơi? Có khả năng. Nguyễn Khôi trầm giọng nói, các ngươi tỉnh hội thần phủ mới điều tra đến cùng kỳ thì không thể điều tra thêm được. Chẳng phải vì cùng kỳ là hung thú cổ đại, trời sinh tàn bạo, vĩnh không khuất phục sao? Các ngươi trước đó bắt một cùng kỳ, nhưng dù nghiêm hình tra khảo thế nào, cũng không moi được nửa câu. Trần Soái chỉ ở chung với cùng kỳ trong nửa canh giờ ngắn ngủi, có thể hỏi được gì? Ước chừng, hắn thật sự vỡ chung rồi, điều này không được đâu. Dương Kiện chỉ cảm thấy đau đầu. Hắn lập tức lấy vô cực kính từ trong ngực ra, liên lạc với đại đô đốc Nam Hoài Liệt. Rất nhanh, thân ảnh nhỏ bé 3 tấc của Nam Hoài Liệt tự vô cực kính nổi lên. Dương Kiện kể lại những chuyện xảy ra với Trần Thiên Kiệt, cùng với những suy đoán về hắn. Nam Hoài Liệt hơi nhíu mày, nói, người nói hắn vỡ trung rồi muốn bỏ cuộc. Dương Kiện nói, đúng vậy. Đại đô đốc, chúng ta bây giờ nên làm sao? Ta còn nên tiếp tục theo dõi nữa không? Nam Hoài Liệt trầm giọng nói, Trần Soái không phải hạng người dễ dàng bỏ cuộc. Ngươi đừng về trước, tiếp tục theo dõi. Dù hắn thật sự ở Quỷ thị chơi 7 ngày, ngươi cũng phải theo đủ 7 ngày mới được. Được thôi. Dương Kiện thở dài bất lực, chỉ đành chấp nhận. Chương 2802. Lúc này, trong nhà đấu giá, Trần Thiên Kiệt và Tôn binh dưới sự dẫn dắt của lão giả áo đen đi tới một gian phòng khách ở tầng 2 rồi ngồi xuống. Toàn bộ nhà đấu giá chỉ có 6 gian phòng khách, những vị khách còn lại đều ngồi ở đại sảnh tầng 1. Người phụ trách đấu giá là một nữ tử xinh đẹp mặc váy vang mỏng trong suốt, dưới tóc mai mọc 2 chiếc tai mèo đáng yêu đầy quyến rũ, phía sau mông còn có một chiếc đuôi mèo trắng mảnh khảnh đang vểnh lên đung đưa, câu hồn đoạt phách. Bên trong nhà đấu giá tối tăm, khiến người ta không nhìn rõ diện mạo của những vị khách kia. Lão giả áo đen nói, hai vị cứ đấu giá tại đây là được,
khách quý trong phòng không cần dơ bảng, chỉ cần lên tiếng là được. Có một điểm xin hai vị nhất định phải chú ý, đó là không được tùy ý đi lại. Mỗi một vị khách trong nhà đấu giá đều cực kỳ coi trọng sự riêng tư, không muốn bị người khác nhìn rõ bộ dạng. Được. Trần Thiên Kiệt mỉm cười nói, đa tạ tiền bối, nên làm mà. Lão giả áo đen cười, sau đó liền lui ra ngoài. Trần Thiên Kiệt đi tới trước cửa sổ gian phòng, nhìn về phía đài đấu giá. Lúc này đang đấu giá một tòa tháp phòng cửu thánh linh, cũng không có gì đặc biệt. Hắn đang đợi, vừa đợi thần tiên tán, cũng đợi những cực đạo huyết tinh nham kia. Buổi đấu giá không ngừng diễn ra. Nhà đấu giá Quỷ Thị này, rất nhiều vật phẩm đấu giá, đều vô cùng kỳ lạ. Có nữ đệ tử xinh đẹp của thần tông, có vợ của thành chủ nào đó, còn có một số thú tộc quyến rũ, tất nhiên các loại bảo vật cũng không ít. Sau khi Trần Thiên Kiệt tiến vào nhà đấu giá, vật phẩm đấu giá thứ 19 đã thu hút sự chú ý của hắn. Vật phẩm đấu giá lần này, nghĩ rằng rất nhiều vị khách đều cực kỳ cảm thấy hứng thú. Nữ tử tai mèo lấy ra một luồng sáng, mỉm cười quyến rũ nói, như mọi người đã biết, thần kỹ thần giới chia làm 4 đẳng cấp, hạ phẩm thần kỹ, trung phẩm thần kỹ, thượng phẩm thần kỹ, cượng phẩm thần kỹ, cực phẩm thần kỹ, mà trong các loại thần kỹ, thân pháp thần kỹ là hiếm thấy nhất, đặc biệt là thân pháp thần kỹ cấp bậc cực phẩm thần kỹ, mà vật phẩm đấu giá hôm nay của chúng ta chính là cực phẩm thân pháp thần kỹ vô hình. Lời vừa nói ra, trong sân vang lên từng đợt xôn xao. Ánh mắt Trần Thiên Kiệt cũng chợt sáng lên, hắn từng có được rất nhiều thần kỹ, trong đó thượng phẩm thần kỹ ít đến đáng thương, thân pháp thần kỹ lại càng chỉ có một bộ Tả Hữu Thê Vân Túng trung phẩm. Trần Thiên Kiệt vốn nghĩ rằng sau khi đến Ký Châu Thành sẽ tìm thương hội mua một bộ thượng phẩm thân pháp thần kỹ để thay thế Tả Hữu Thê Vân Túng, nhưng không ngờ ở trong Quỷ Thị này lại có thể gặp được cực phẩm thân pháp thần kỹ. Giá trị của cực phẩm thần kỹ là tồn tại sánh ngang với bảo vật thánh linh. Thực phẩm thân pháp thần kỹ giá trị còn không kém hơn một bộ khôi lỗi giáp bạc. Nếu như mình có thể có được môn cực phẩm thân pháp thần kỹ này, không chỉ khả năng bảo mệnh tăng lên rất nhiều, dưới sự gia tăng của tốc độ, sức mạnh cũng có thể tăng vọt. Môn vô hình này, hắn nhất định phải có được. Lần đấu giá này, giá khởi điểm 10 triệu thần ngọc, mỗi lần tăng giá không được ít hơn 1 vạn khối thần ngọc. Nữ tử tai mèo vừa dứt lời, bầu không khí trong sân liền lập tức nóng bỏng lên. Ta ra giá 11 triệu, 13 triệu, 16 triệu, 20 triệu. Trần Thiên Kiệt thậm chí còn chưa lên tiếng, giá của vô hình đã tăng gấp đôi. Nữ tử tai mèo rất biết kích thích lòng người, thấy bầu không khí nóng bỏng, lập tức châm thêm dầu vào lửa nói, trường chủ đại nhân đã nói, trong vòng 100 năm gần đây, có lẽ sẽ không còn cực phẩm thân pháp thần kỹ nào được bán ra nữa. Cơ hội chỉ có lần này, chư vị khách quý đừng bỏ lỡ nhé. Ồ... Lời vừa nói ra, việc đấu giá trong sân lập tức trở nên kịch liệt hơn. 25 triệu thần ngọc, 26 triệu 500 nghìn thần ngọc, 27 triệu, 27 triệu 100 nghìn, 28 triệu. Mọi người đang ra giá, bỗng nhiên, từ một gian phòng khách phía đông chậm rãi truyền ra một giọng nói già nua. 40 triệu. Lời vừa nói ra, trong sân lập tức im phăng phắc. Cực phẩm thân pháp thần kỹ đúng là đáng giá 40 triệu thần ngọc, điểm này mọi người trong lòng đều rõ. Nhưng từ hơn 20 triệu đột nhiên hét giá lên 40 triệu, một lần tăng thêm hơn 10 triệu, phí thế như vậy. Uy thế đè ép khiến mọi người có chút ngỡ ngơ. Thêm vào đó, ai cũng biết, những người có thể vào gian phòng khách đều là khách quý trong khách quý, hoặc là giàu có quyền quý, hoặc là cực kỳ khó chọc. Thấy mọi người ngẩn người, nhất thời quên mất việc ra giá, từ gian phòng khách phía đông lại truyền ra một tiếng mắng chửi trẻ tuổi. Con súc sinh mọc tai thỏ kia, ngươi bị điếc à? Chúng ta ra giá 40 triệu, sao ngươi còn chưa gõ búa? À, nữ tử tai mèo lúc này mới phản ứng lại. Mặc dù bị mắng là súc sinh có chút khó chịu, nhưng trên mặt lại không lộ ra chút cảm xúc không vui nào, vội vàng hô, chư vị khách quý còn ai tăng giá không? 40 triệu lần thứ nhất, 40 triệu lần thứ hai, 50 triệu. Giọng nói thanh lãng của Trần Thiên Kiệt chợt vang lên, chấn động toàn bộ nhà đấu giá. Chương 2803, xôn xao. Lại một lần nữa từ 1.000 vạn trở lên, khách trong đại đường đều kinh ngạc đến ngây người. Họ nhau hướng phòng bao nơi Trần Thiên Kiệt đang ngồi mà nhìn tới. Từ phòng bao phía đông vang lên từng tiếng hừ lạnh. Thằng nhóc hoang nào từ đâu tới, Ngô lão thích thứ gì, ngươi cũng dám tranh. Lão tử muốn xem, ngươi có bao nhiêu tiền, có gan thì cạnh tranh đến cùng. Nghe giọng nói này, trong phòng bao phía đông có rất nhiều người. Mà lão nhân vừa mới ra giá kia, được gọi là Ngô lão, là trung tâm của những người này. Trần Thiên Kiệt khẽ nhướng mày, không lên tiếng. Phòng bao phía đông, giọng nói của lão nhân lại vang lên chậm rãi. 5.500 vạn. Lần này là tăng thêm 500 vạn. Hiển nhiên lão nhân kia muốn có được vô hình là thật.
nhưng không muốn giá rau của mình vượt quá giá thị trường quá nhiều, để tránh bị lỗ. 7.000 vạn thần ngọc. Lão nhân giảm giá, Trần Thiên Kiệt lại tăng giá, cố gắng truy đuổi, hỏa lực toàn khai. Trần Thiên Kiệt nhìn ra sự suy sụp của lão nhân, biết lão nhân không muốn ra giá quá nhiều, chỉ muốn dùng 500 vạn để áp đảo hắn. Vì biết lão nhân đã suy sụp, Trần Thiên Kiệt sao có thể bỏ qua cơ hội tấn công tuyệt vời này. Ngươi từ 1.000 vạn giảm xuống còn 500 vạn, ta lại từ 1.000 vạn tăng lên 1.500 vạn. Khí thế như vậy, rất dễ áp đảo đối thủ. Quả nhiên, không chỉ tiếng xôn xao trong hội trường nổi lên ầm ĩ, mà ngay cả trong phòng bao phía đông cũng đầy những lời chửi rủa. Một lát sau, đợi đến khi hội trường dần yên tĩnh, giọng nói của lão nhân mới vang lên chậm rãi. Nếu vị công tử ở phòng bao phía tây lại khẩn thiết muốn có được Vô Hình như vậy, thì lão phu cũng không tranh giành tình yêu của người khác nữa. Chỉ là không biết công tử có thể hiện thân gặp mặt để chúng ta kết bạn được không? Trần Thiên Kiệt biểu môi, hiện thân gặp mặt, kết bạn là giả, trước tiên nhận ra khuôn mặt, sau khi rời khỏi nhà đấu giá thì giết người cướp bảo mới là thật chứ. Không tốn tiền cướp lấy thần kỹ trị giá 7.000 vạn, lại còn có toàn bộ bảo vật của đối thủ, chẳng phải là sảng khoái sao? Trần Thiên Kiệt lạnh nhạt nói, kết bạn thì thôi đi, ta chỉ đến đấu giá bảo vật, không phải đến kết bạn. Nói xong, Trần Thiên Kiệt liền không nói thêm gì nữa. Trong phòng bao phía đông, lại một trận chửi bới ầm ĩ. May mắn thay, nhà đấu giá có quy tắc của nhà đấu giá. Những người trong phòng bao phía đông không trực tiếp xông đến phòng bao phía tây gây sự. Nếu không, kế hoạch của Trần Thiên Kiệt sẽ bị phá hỏng. Dù sao đi nữa, ông chủ nhà đấu giá cũng là cường giả bán thần. Bọn họ hoàn toàn có thể rời khỏi nhà đấu giá rồi nhằm vào Trần Thiên Kiệt. Không cần thiết phải lật bàn ngay bây giờ, nếu không chính là đang tát vào mặt trường chủ. Còn Ngô lão không còn tham gia đấu giá nữa, 70 triệu giá cao của Trần Thiên Kiệt cũng không ai lay chuyển. Thế là hắn thuận lợi giành được thần kỹ thân pháp cực phẩm Vô Hình. Hắn ném ra một càn khôn túi, mèo nữ kiểm tra một hồi, rồi tùy tay vẫy, ánh kim quang lập tức bay về phía tây xương phòng nơi Trần Thiên Kiệt đang ở. Dù tốn mất 70 triệu thần ngọc, nhưng Trần Thiên Kiệt một chút cũng không hối hận, khó được Vô Hình, khả năng bảo mệnh của hắn tăng lên rất nhiều. Tiền quan trọng, nhưng sao có thể sánh bằng mạng sống. Trần Thiên Kiệt thu hồi Vô Hình, cuộc đấu giá tiếp tục. Khi hơn 10 món hàng được bán đi liên tiếp, cuối cùng, món hàng của Trần Thiên Kiệt cũng đến lượt. Mèo nữ lấy ra một càn khôn túi, rồi từ trong túi lấy ra một cực đạo huyết tinh nham. Nhìn xung quanh, ôn nhu nói, quý khách, món hàng được lấy ra lúc này chính là món đấu giá chủ lực của buổi đấu giá hôm nay, cũng là món áp chót, mọi người chắc hẳn đều nhận ra nó chứ. Nhìn cực đạo huyết tinh nham trong tay mèo nữ, lập tức vang lên một tràng xì xào bất mãn. Chỉ là cực đạo huyết tinh nham cũng xứng là món đấu giá chủ lực, đùa gì thế? Nhanh chóng rút món hàng này xuống, đừng làm mất mặt, trực tiếp đưa món cuối cùng lên. Ta vừa dùng lực lượng lĩnh vực xem qua, cực đạo huyết tinh nham này còn kém chất lượng hơn cả cực đạo huyết tinh nham bán ở các thương hành bên ngoài. Nhà đấu giá Quỷ Thị, các ngươi sao có thể phạm phải sai lầm ngớ ngẩn như vậy? Đúng vậy, đúng vậy, đúng vậy, coi chúng ta như kẻ ăn xin à? Mèo nữ mỉm cười ôn nhu, chậm rãi nói, mọi người đừng nóng vội. Cực đạo huyết tinh nham này tuy chất lượng không bằng cực đạo huyết tinh nham thường thấy ở các thương hành, nhưng lượng cực đạo huyết tinh nham trong càn khôn túi này lại rất lớn, lớn đến 800 vạn tấn. Chương 2804, 8 triệu tấn. Lời vừa thốt ra, cả hội trường lập tức bùng nổ. Trời đất ơi, Quỷ Thị quả không hổ danh là Quỷ Thị, rốt cuộc là lấy đâu ra nhiều cực đạo huyết tinh nham thế này? Chẳng lẽ chủ nhân hội trường đã đi cướp của tông môn luyện khí nào đó sao? Phi, đừng nói là một tông môn luyện khí, dù có đào sạch gia sản của 10 thế lực luyện khí lớn nhất tại Ký Châu hành tỉnh, cộng lại cũng không thể có 8 triệu tấn cực đạo huyết tinh nham được. Số lượng lớn thế này, thế lực nào mà nuốt trôi cho nổi? Đáng sợ quá đi. Miêu nữ liếc mắt đưa tình, nói, chư vị quý khách, 8 triệu tấn cực đạo huyết tinh nham này không nhất thiết phải dùng để luyện khí, ai đấu giá được thì có thể dùng một phần để luyện khí, một phần để bán lại. Một phần dùng làm quà tặng để lôi kéo các luyện khí sư, tóm lại là có vô vàn công dụng. Nếu mọi người không có ý kiến gì, vậy buổi đấu giá lần này xin được bắt đầu. Buổi đấu giá lần này, giá khởi điểm là 1 tỷ thần ngọc, mỗi lần tăng giá không được thấp hơn 10 triệu thần ngọc. Theo tiếng nói của miêu nữ dứt hẳn, hội trường lập tức rơi vào tĩnh lặng. Đùa sao, 1 tỷ thần ngọc, ai có thể lấy ra ngay lập tức được chứ? Muốn nuốt chọn 8 triệu tấn cực đạo huyết tinh nham này, bắt buộc phải là một thế lực lớn huy động vốn mới làm nổi. Khi hội trường trở nên yên tĩnh, lại chẳng có ai ra giá, Trần Thiên Kiệt ở phòng phía tây hơi nhíu mày. Lần đấu giá này, chẳng lẽ sẽ bị ế sao?
Chẳng phải chủ hội trường đã thề thốt rằng ở sàn đấu giá Quỷ Thị tuyệt đối sẽ không bao giờ xảy ra tình trạng ế hàng hay sao? Chẳng lẽ là vì lô hàng này quá lớn? Nếu thực sự không được, mình chỉ đành bán rẻ cho thương hội. Vì giá khởi điểm của sàn đấu giá là 1 tỷ, nên thương hội chắc chắn sẽ ép tổng giá xuống dưới 1 tỷ, hoàn toàn không có không gian để mặc cả. Cùng lắm thì mình sẽ chia nhỏ 8 triệu tấn cực đạo huyết tinh nham đó ra, mang đến các sàn đấu giá khác nhau để bán, không thể để nó nằm chết trong tay được. 1 tỷ 10 triệu. Đúng lúc này, sự yên tĩnh của sàn đấu giá bỗng bị phá vỡ bởi một giọng nữ trong trẻo. Âm thanh phát ra từ phòng phía nam. Soạt. Trong chớp mắt, ánh mắt của tất cả mọi người đều đổ dồn về phía đó. Trần Thiên Kiệt cũng nhìn về phía phòng phía nam. Cạc. Đột nhiên, lừa đen trong thiên thư trở nên bồn chồn. Vì đã ký kết khế ước cộng sinh, tầm ý tương thông, nên Trần Thiên Kiệt hiểu được ý định của lừa đen. Sau khi cảm nhận được ý nghĩa trong tiếng kêu của lừa đen, ánh mắt Trần Thiên Kiệt kinh ngạc, nói trong tâm trí, lừa đen, ý ngươi là, trong phòng phía nam có mùi vị của tộc Tỳ Hưu sao? Tộc Tỳ Hưu chỉ vào không ra, là thủy thú thời thượng cổ. Trên đường đến Ký Châu hành tỉnh, Hồng Phượng từng nói, tộc Tỳ Hưu và tộc Thần Long đều tọa lạc tại Ký Châu hành tỉnh. Chẳng lẽ, người thiếu nữ đột nhiên ra giá kia chính là tộc nhân của lừa đen? Tiếp đó, trong cảm xúc của lừa đen lại trào dâng một nỗi buồn sâu sắc. Trần Thiên Kiệt thở dài. Hắn biết lừa đen đang buồn vì điều gì. Lừa đen vừa không biết nói, lại không có nhục thân của tộc Tỳ Hưu, dù có gặp được tộc nhân cũng không thể nhận nhau. Họ thậm chí sẽ vì chán ghét mà đuổi lừa đen đi. Trần Thiên Kiệt hít sâu một hơi, sau đó nghiêm túc nói, lừa đen, ngươi yên tâm, ta nhất định sẽ tìm cách để ngươi có được khả năng nói chuyện. Thần giới này đầy rẫy những kỳ tích, ta không tin là không tìm được cách giúp ngươi nói chuyện. Đợi sau này thực lực chúng ta mạnh hơn, ta sẽ đích thân đưa ngươi đến tộc Tỳ Hưu, giúp ngươi nhận lại tộc nhân. Bởi vì khi lừa đen nuốt chửng ma thương, linh hồn đã bị ép buộc dung hợp với cái thân xác lừa bình thường hoàn toàn không thuộc về mình này, chịu sự hạn chế của huyết mạch nhục thân. Cho nên dù linh hồn của lừa đen có thông tuệ, mạnh mẽ đến đâu, nhục thân cũng không thể thốt ra tiếng người, thậm chí không thể biến hóa thành hình người. Điều đáng ngại hơn là, cũng vì sự dung hợp cưỡng ép giữa nhục thân và linh hồn, chỉ cần nhục thân bị hủy, linh hồn của lừa đen sẽ tan thành mây khói. Trần Thiên Kiệt với tư cách là chủ nhân của lừa đen, dù thế nào cũng phải giúp nó một tay, 1 tỷ 50 triệu. Lúc này, lại có người ra giá. Điều khiến Trần Thiên Kiệt bất ngờ là, người ra giá lại chính là Ngô lão ở phòng phía đông, 1 tỷ 200 triệu. Thiếu nữ ở phòng phía nam lại ra giá, hơn nữa còn tăng trực tiếp 150 triệu. Đây là muốn học theo cách của Trần Thiên Kiệt, trực tiếp nghiền ép Ngô lão. Chương 2805, Ngô lão không khỏi nổi giận. 13 tỷ. Giọng nói của Ngô lão vang vọng khắp đấu trường, khiến cả hội trường xôn xao không ngớt. Đây là lần đầu tiên họ chứng kiến một vật phẩm đấu giá có thể đạt tới mức giá cao ngất ngưỡng như vậy trong một buổi đấu giá. Những vị khách ở tầng 1 đều kinh ngạc đến mức da đầu tê dại. 13 tỷ 500 triệu. Đúng lúc này, một người đàn ông trung niên ở tầng 1 giơ tấm thẻ số trong tay lên. Cả hội trường lại một lần nữa vang lên tiếng ồ lên kinh ngạc. Trong đại sảnh tầng 1, vậy mà cũng có vị khách hào phóng đến thế sao? Mọi người nhìn theo hướng phát ra âm thanh, nhưng lại không thể nhìn rõ khuôn mặt của người đàn ông trung niên kia, trong lòng vô cùng tò mò. Người đàn ông trung niên này là ai? 14 tỷ. Trong phòng riêng phía nam, thiếu nữ tiếp tục tăng giá, tâm trạng vẫn bình thản như không. Ngô lão nhíu mày, do dự một chút, cuối cùng vẫn không gọi giá thêm nữa. 14 tỷ đã vượt quá phạm vi quyền hạn của ông ta. Nếu tiếp tục gọi giá, ông chủ lớn đứng sau lưng, ông ta sẽ không vui. 14 tỷ 300 triệu. Ngô lão bỏ cuộc, nhưng người đàn ông trung niên bí ẩn kia lại không từ bỏ. Sau khi hô lên cái giá này, người đàn ông trung niên đột nhiên đứng dậy, chắp tay về phía phòng riêng phía nam, tự báo danh tính, vị cô nương trong phòng riêng phía nam, tại hạ là gia chủ của Hứa gia tại Ký Châu thành. Lần này tự giới thiệu là để bày tỏ thành ý với cô nương. Đây là mức giá cao nhất mà tại hạ có thể hô trong phạm vi quyền hạn của mình. Nếu cô nương nguyện ý tác thành, Hứa gia nguyện ý nợ cô nương một ân tình. Hứa gia. Nghe thấy lời này, xung quanh lập tức vang lên một mảnh kinh hô. Hứa gia đó chính là gia tộc luyện khí lớn nhất tại Ký Châu hành tỉnh, càng là đứng đầu trong 10 thế lực luyện khí lớn nhất tại Ký Châu hành tỉnh. Hóa ra là Hứa gia chủ Hứa Văn Xương, thảo nào thủ bút lớn như vậy, dám một hơi nuốt trọn 8 triệu tấn cực đạo huyết tinh nham. Tuy rằng tốn hơn 14 tỷ, nhưng chỉ cần Hứa gia vận dụng thỏa đáng, giá trị tạo ra sẽ không thấp hơn 20 tỷ. Tại Ký Châu hành tỉnh này, còn có thế lực nào có thể tận dụng 8 triệu tấn cực đạo huyết tinh nham này một cách hợp lý hơn Hứa gia?
Tiểu cô nương trong phòng riêng phía nam rốt cuộc là ai? Họ cần nhiều cực đạo huyết tinh nham như vậy để làm gì? Với thân phận của Hứa Văn Xương, vốn dĩ có thể vào phòng riêng tầng 2. Sở dĩ ở lại tầng 1 là để khiêm tốn, cố gắng che giấu thân phận của mình. Nhưng vì số cực đạo huyết tinh nham này mà chủ động báo danh tính, có thể thấy thành ý lớn đến nhường nào. Tại Ký Châu thành này, ai mà không muốn có được ân tình của Hứa gia chứ? Lắng nghe những lời bàn tán xung quanh, Hứa Văn Xương hơi ưỡn ngực. Ông ta tự cho rằng danh tiếng của mình tại Ký Châu thành vẫn còn khá vang dội. Nếu tiểu cô nương kia biết điều thì chắc sẽ không tiếp tục gọi giá nữa. 15 tỷ. Thế nhưng, Hứa Văn Xương còn chưa kịp tự đắc được bao lâu, giọng nói trong trẻo của thiếu nữ kia đã lại vang lên, chém đinh chặt sắt. Sắc mặt Hứa Văn Xương tái nhợt, trầm giọng nói, dám hỏi bằng hữu trong phòng riêng phía nam, các người là thế lực nào? Là một trong 10 thế lực luyện khí lớn nhất tại Ký Châu hành tỉnh sao? Ta rất tò mò, các người cần nhiều cực đạo huyết tinh nham như vậy, để làm gì? Ngoài Hứa gia ta ra, còn thế lực luyện khí nào có thể tiêu thụ được nhiều hàng như vậy? Trong phòng riêng phía nam, thản nhiên bay ra một chữ, ăn. Cái gì? Hứa Văn Xương ngẩn người, nói, ý gì? Thiếu nữ thản nhiên nói, chúng ta cần số cực đạo huyết tinh nham này là để ăn. Ngươi có ý kiến gì sao? Ăn. Tất cả mọi người trong hội trường đều ngây dại. Hứa Văn Xương càng giận dữ, ta thành tâm hỏi han, các hạ cớ sao lại đùa giỡn ta? Thiếu nữ nói, ai đùa giỡn ngươi? Chúng ta chính là mua về để ăn. Có vấn đề gì không? Giọng điệu của thiếu nữ ngây thơ trong sáng, thực sự không giống như đang lừa người. Thế nhưng, ai lại mua cực đạo huyết tinh nham về để ăn chứ? Bỗng chốc, thân sắc Hứa Văn Xương chấn động, nói, các hạ, chẳng lẽ là người của tộc Tỳ Hưu? Thiếu nữ nói, đúng vậy. Hứa Văn Xương choáng váng. Ông ta thực sự choáng váng. Tộc Tỳ Hưu có thể thôn phệ vạn vật trong thiên địa, chỉ vào không ra, nhờ đó mà tu luyện. Nếu là tộc Tỳ Hưu, 8 triệu tấn cực đạo huyết tinh nham này đúng là mua về để ăn thật. Mẹ kiếp, tộc Tỳ Hưu đây là đang coi chỗ này là nơi bán sỉ nguyên liệu nấu ăn sao? Hay. Hứa Văn Xương thở dài một tiếng, ngồi phịch xuống ghế. Hứa gia tuy giàu có quyền thế, nhưng vẫn không thể so sánh với tộc thủy thú thượng cổ, đã tồn tại từ khi Đại Tần đế quốc mới thành lập, như Tỳ Hưu. Đừng nói là 15 tỷ, cho dù là 150 tỷ, tộc Tỳ Hưu cũng sẽ không chớp mắt lấy một cái. Thế này thì còn tranh giành thế nào được nữa? Chương 2806. Sau khi Hứa Văn Xương từ bỏ, miêu nữ hô giá 3 lần, cuối cùng không còn ai tranh đoạt, 8 triệu tấn cực đạo huyết tinh nham lập tức thuộc về thiếu nữ ở phòng phía nam. Hai bên trao đổi càn khôn túi cho nhau, tiền hàng thanh toán sòng phẳng. Trần Thiên Kiệt chép miệng. Chuyến đi tới Thiên Tuần Tinh hệ đoàn này, quả thực không uổng phí mà. Không những trở thành đại đô đốc của Liên Dương Thần Châu, kết giao với tam thái tử tộc Thần Long, mà còn bất ngờ trở thành đại phú hào. Mặc dù đã bỏ ra số tiền lớn để mua vô hình, nhưng trong thiên thư của Trần Thiên Kiệt vẫn còn hơn 100 triệu thần ngọc, đang lo không biết tiêu thế nào, thì lại có thêm hơn 1 tỷ tiến vào túi. Cho dù trừ đi 5% phí hoa hồng của sàn đấu giá, Trần Thiên Kiệt vẫn có thể thu về 1 tỷ 425 triệu khối thần ngọc. Vẫn là câu nói đó. Trần Thiên Kiệt chưa từng đánh trận nào giàu có đến thế. Có tiền, chính là có tiền. Loại có tiền mà tiêu thế nào cũng không hết. Trần Thiên Kiệt vốn đã sợ nghèo, giờ khắc này bỗng nhiên có chút bành trướng. Được, bây giờ chúng ta tiến hành vật phẩm đấu giá cuối cùng. Lúc này, giọng nói của miêu nữ vang lên từ trên đài đấu giá. Trần Thiên Kiệt lập tức thu lại tâm trạng bành trướng, ánh mắt nóng rực nhìn về phía miêu nữ. Vật phẩm cuối cùng này hẳn chính là thần tiên tán. Đây cũng là mục đích chính mà y tới sàn đấu giá. Hô! Miêu nữ lấy từ trong ngực ra một tấm lệnh bài. Lệnh bài toàn thân màu trắng, phía trên khắc 3 chữ, mắt thần tiên. Miêu nữ nhìn quanh bốn phía, giọng nói mang theo vẻ mê hoặc. Như mọi người đã biết, ngày đầu tiên mỗi tháng, sàn đấu giá đều sẽ đấu giá một tấm thần tiên lệnh. Công dụng của thần tiên lệnh này chính là trở thành đại lý phân phối thần tiên tán tại Ký Châu thành. Ai có thể đấu giá được tấm mắt thần tiên lệnh này, người đó có thể bán thần tiên tán tại khu vực phía bắc thành Ký Châu thành. Giá khởi điểm 10 triệu khối thần ngọc, mỗi lần tăng giá không được thấp hơn 5 triệu. Miêu nữ vừa dứt lời, Tần Mục lập tức sôi trào, thà ra 20 triệu, 40 triệu, lão tử ra 60 triệu. Nhìn những vị khách điên cuồng kia, Trần Thiên Kiệt nhất thời có chút ngẩn người. Tình huống gì đây? Y vốn tưởng vật phẩm cuối cùng là thần tiên tán, kết quả lại chỉ là một tư cách bán thần tiên tán. Có phải nghĩa là có được tấm lệnh bài này thì mới có kênh nhập hàng? Hơn nữa trong khu vực giới hạn, chỉ có một mình y có thể bán, hay nói cách khác, trong khu vực giới hạn, chỉ có kẻ được gọi là đại lý này mới có hàng trong tay. Thần tiên tán kiếm tiền đến vậy sao?
để mua một cái tư cách mà nhanh chóng đẩy giá lên tới 60 triệu. Điên rồ. Thật sự quá điên rồ rồi. 100 triệu. Lúc này, từ phòng phía đông nam, một người đàn ông trung niên, có giọng nói trầm hùng đã hô một cái giá cao áp đảo. Trong nháy mắt, đại sảnh tầng 1 không còn tiếng động. Một số người chỉ biết thần tiên tán kiếm tiền, nhưng lại không biết liệu có được tấm thần tiên lệnh này có thể kiếm lại được số vốn lớn như vậy hay không. Huống hồ, số tiền này chỉ là mua một cái tư cách, lúc nhập hàng còn phải bỏ tiền ra nữa. Miêu nữ nhìn quanh bốn phía, nhướng mày nói, còn ai ra giá nữa không? 100 triệu lần thứ nhất, 100 triệu lần thứ hai, 100 triệu lần thứ ba. Chúc mừng vị khách ở phòng phía đông nam. Ngài đã thành công giành được tư cách bán thần tiên tán tại khu vực phía bắc thành Ký Châu Thành. Đa tạ. Người đàn ông trung niên khá lịch sự, trước tiên nói lời cảm ơn, sau đó mới lấy ra càn khôn túi. Miêu nữ kiểm tra số lượng thần ngọc trong càn khôn túi, sau đó điều khiển tấm thần tiên lệnh bay vào phòng phía đông nam. Được rồi, rất cảm ơn các vị quý khách đã ủng hộ sàn đấu giá Quỷ Thị. Buổi đấu giá hôm nay của chúng ta đến đây là kết thúc. Hoan nghênh các vị quý khách lần sau lại tới ủng hộ. Sàn đấu giá Quỷ Thị chúng ta nhất định sẽ sưu tầm thêm nhiều vật phẩm tốt hơn nữa. Hẹn gặp lại các vị vào tháng sau. Nói xong, miêu nữ mang theo càn khôn túi chứa lượng lớn thần ngọc đi về phía sân sau. Khách ở tầng 1 bắt đầu giải tán, rời đi từ sớm vì sợ lộ thân phận. Lão giả áo đen cầm một chiếc càn khôn túi đi vào phòng, mỉm cười nói, Trần Tôn Tử, theo quy định, sàn đấu giá chúng ta phải khấu trừ 5% phí hoa hồng đấu giá, cho nên ở đây có tổng cộng 1 tỷ 425 triệu khối thần ngọc. Ngài kiểm kê lại xem. Trần Thiên Kiệt nhận lấy càn khôn túi, thần thức quét qua, không giấu nổi sự phấn khích trong lòng, vội vàng ném càn khôn túi vào thế giới thiên thư. Khoai sọ đen sáng rực đôi mắt già nua, lập tức mở càn khôn túi ra, cả người bị nhấn chìm trong biển thần ngọc, nhưng vẫn cam tâm tình nguyện, mặt mày hớn hở. Chương 2807. Đa tạ tiền bối. Trần Thiên Kiệt được biết đều lấy ra một chiếc càn khôn túi, bên trong vẫn chứa 10 vạn khối thần ngọc, chậm rãi đưa lên nói, có lao lực rồi. Vị lão giả mặc áo choàng đen thấy càn khôn túi, nụ cười trên mặt càng đậm hơn. Vị Trần thiếu gia này làm người thật là hào phóng. Hắn chỉ tiếp đón khách khứa thôi, đã nhận được tiền boa 20 vạn khối thần ngọc. Nếu chuyện này nói ra ngoài, e rằng chẳng ai tin. Trong lúc nhất thời, lão giả áo choàng đen đối với Trần Thiên Kiệt cảm thấy vô cùng tốt đẹp. Trần thiếu gia, ngài cứ bận đi, ta còn phải đi đưa tiền cho Ngô lão nữa. Ngô lão? Trần Thiên Kiệt nhướng mày hỏi, những người trong đông sảnh cũng có phẩm vật đấu giá sao? Lão giả áo choàng đen gật đầu nói, đúng vậy, món phẩm vật lớn cuối cùng là của ông ta. Lời nói chưa dứt, sắc mặt lão giả áo choàng đen đột ngột biến đổi, nhận ra mình đã lỡ lời, vội vàng nói, Trần thiếu gia, ta vừa nãy chẳng nói gì cả, ngài tuyệt đối đừng nói chuyện hôm nay cho ai biết, nếu không ta sẽ mất mạng. Yên tâm. Trần Thiên Kiệt khẽ cười, ta chẳng nghe thấy gì cả. Lão giả áo choàng đen lập tức cảm kích, đến rơi nước mắt cúi đầu, sau đó vội vã rời khỏi phòng. Trần Thiên Kiệt liếc nhìn về phía đông sảnh. Hắn vốn còn đang nghĩ, mình nên tìm người cung cấp lệnh thần tiên như thế nào, có nên bắt đầu từ cô mèo nhỏ kia không? Giờ thì tốt rồi, thông tin lại tự tìm đến. 20 vạn khối thần ngọc tiền boa của hắn, khiến lão giả áo choàng đen hoàn toàn buông lỏng cảnh giác, nên mới vô tình để lộ miệng. Trần Thiên Kiệt lại một lần nữa cảm thán về tác dụng to lớn của tiền. Tôn Binh, đi thôi, ra ngoài mai phục đi. Trần Thiên Kiệt vẫy tay, dẫn theo Hà Binh rời khỏi nhà đấu giá, đến phía sau một tòa nhà đối diện nhà đấu giá, rón rén, lặng lẽ chờ đợi Ngô lão và những người khác từ nhà đấu giá đi ra. Chỉ cần bắt được một trong số họ, Trần Thiên Kiệt có thể dùng năng lượng mê hoặc để moi thông tin từ miệng họ. Chỉ là Trần Thiên Kiệt và Hà Binh hai người cứ chờ mãi, vẫn không thấy Ngô lão và những người khác đi ra. Này, đồ ngốc, ngươi đang đợi chúng ta sao? Lúc này, một tiếng cười lạnh đột nhiên vang lên từ trên đỉnh đầu Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt ngẩng đầu nhìn lên, sắc mặt đột ngột biến đổi. Trên không, có hơn 10 người đang nhìn xuống bọn họ. Người vừa mở miệng nói chuyện, giọng nói quen thuộc, chính là gã thanh niên đã mắng hắn trong Đông Hương phòng trước đó. Trong số 10 mấy người này, có một người đứng đầu, khuôn mặt trẻ con nhưng tóc đã bạc trắng, mặc đạo bào rộng rãi, chính là Ngô lão mà người ta đồn đại. Gã thanh niên kia nở nụ cười lạnh. Trước kia ngươi không phải đấu giá với Ngô lão rất hung hăng sao? Chờ ta giết ngươi, liền có thể không tốn một đồng nào mà có được vô hình. Ồ, đương nhiên, còn có thể có được 14 tỷ thần ngọc ngươi vừa đấu giá thành công. Nghe những lời này, Trần Thiên Kiệt rùng mình. Hắn vốn vẫn thắc mắc, tại sao gã thanh niên này biết họ chính là khách quý của Tây Hương phòng, khi hắn và thuộc hạ vẫn luôn ẩn mình ở đó. Lúc này nghe gã thanh niên nói vậy, Trần Thiên Kiệt liền hiểu ngay. Thông tin về hắn,
Đối phương biết rõ như vậy, điều đó chứng tỏ những người này và chủ đấu giá đều là một bọn với nhau, hoặc nói cách khác, họ cùng thuộc về một thế lực. Trần Thiên Kiệt triển khai lĩnh vực, cảm nhận khí tức của hơn 10 người này, vài người cảnh giới giác thần, vài người cảnh giới bái thần. Gã thanh niên hung hăng nhất lại là thỉnh thần cảnh cường giả, còn về Ngô lão kia, khí thế hùng hồn, Trần Thiên Kiệt không thể cảm nhận được cảnh giới khí tức của hắn. Rất có khả năng Ngô lão là bán thần cường giả. Trần Thiên Kiệt thầm kêu không ổn, vì có ngân giáp khôi lỗi, hắn tạm thời tự tin thái quá, lại quên mất Ký Châu Thành là nơi ngọa hổ tàng long. Hắn tự cho mình là chim sẻ, nào ngờ chỉ là bọn ngựa bắt ve, những người này mới là chim sẻ thật sự. Giết hắn, Ngô lão khẽ vẫy tay, thậm chí còn không thèm nhìn Trần Thiên Kiệt thêm một cái. Một thiên thần cửu giai nho nhỏ, có thể có bản lĩnh gì? Cả đội của họ, bất kỳ ai cũng có thể nghiền nát Trần Thiên Kiệt. Gã thanh niên kiêu ngạo khoanh tay, cười khẩy liên tục, cũng không ra tay. Hắn không thèm ra tay. Giết thiên thần thôi, những người khác là đủ rồi. Xoẹt, tiếng xé gió từ trên trời rơi xuống. 8 thần đồ hành giả giác thần trong đội, cười nhăn nhở xông về phía Trần Thiên Kiệt. Chương 2808, Hà binh, trốn đi. Thấy 8 vị thần đồ hành giả giác thần ập đến, Trần Thiên Kiệt thấp giọng quát một tiếng, đẩy mạnh Hà binh vào tòa kiến trúc phía sau, rồi ném tương phùng cung lên không trung. Phát thần. Thần thông bảo vật mệnh vận. Bởi vì kiến trúc trong quỷ thị có trận pháp bảo vệ, Hà binh chỉ cần tiến vào kiến trúc thì sẽ không sao. Như vậy, Trần Thiên Kiệt có thể tùy ý sử dụng sát thần để giết người không kiêng dè. Bầu trời đen kịt tựa như bị xé một đường. Vô số tương phùng côn đan xen vàng bạc từ trên không rơi xuống. Mỗi tương phùng côn đều có uy lực tương đương với Trần Thiên Kiệt dốc toàn lực khi triển thần kỹ trung phẩm tinh thần bạo liệt sát. Suy. 8 vị thần đồ hành giả giác thần đó, thậm chí còn chưa đi đến gần Trần Thiên Kiệt, đã bị tương phùng côn đóng chặt xuống đất, chết không thể chết thêm được nữa. Số lượng tương phùng côn quá nhiều, không chỉ giết chết những người ở cảnh giới giác thần, mà còn tấn công không phân biệt đối tượng vào 6 người khác trên không. Đó là bán thần Ngô lão, thanh niên ngạo mạn ở cảnh giới thỉnh thần cảnh, và 4 người ở cảnh giới bái thần đồ hành giả. Ngô lão hơi nhíu mày, không ngờ một thiên thần tầm thường lại nắm giữ thần thông mạnh mẽ như vậy. 8 vị thần đồ hành giả giác thần đó, hóa ra không phải là đối thủ một chiêu của Trần Thiên Kiệt. Ông ta tùy ý vẫy tay, một phần hào quang vàng lập tức xuất hiện trên đỉnh đầu, chặn đứng những tương phùng côn rơi xuống mình. Thanh niên ngạo mạn khinh thường cười, rút ra một thanh kiếm dài, vung một đường kiếm hoa, hơn trăm tương phùng côn trên đỉnh đầu lập tức hóa thành tro bụi. 4 vị thần đồ hành giả cảnh giới bái thần đồ hành giả còn lại cũng nhanh chóng lấy vũ khí ra chống đỡ. Bùm! Chỉ có một trong 4 vị thần đồ hành giả cảnh giới bái thần đồ hành giả đó quá khinh thường Trần Thiên Kiệt, cho rằng những tương phùng côn này không có nhiều uy lực, nã sơ ý, không thể chống đỡ được những tương phùng côn liên tục rơi xuống, bị đánh nổ tại chỗ. Thấy cảnh này, Ngô lão mặt mày âm trầm, mắng một tiếng, đồ ngốc. Trong chớp mắt đã mất đi 9 thuộc hạ, điều này khiến sát ý trong mắt Ngô lão càng thêm sôi sục. Tiểu tử, ngươi thật sự phải chết. Hắn nhìn Trần Thiên Kiệt với ánh mắt đáng sợ, lạnh lùng nói, đừng lo, ta nhất định sẽ xé xác ngươi thành vạn đoạn. Đi. Theo tiếng quát khẽ của Ngô lão, 3 vị cảnh giới bái thần đồ hành giả đồng thời xông về phía Trần Thiên Kiệt. Ngô lão quay đầu nhìn thanh niên ngạo mạn, trầm giọng nói, ngươi cũng đi. Ha. Thanh niên sững sờ, nhíu mày nói, chỉ là một thiên thần cửu giai thôi, không cần ta ra tay chứ. Ngô lão lạnh lùng nói, được thôi. Thanh niên ngạo mạn nhún vai, không dám trái lời Ngô lão, liền cầm lấy trường kiếm một cách lơ đễnh, đi theo sau 3 vị cảnh giới bái thần đồ hành giả. Đại đô đốc. Thấy 4 người cùng nhau xông tới, Hà binh chạy ra từ trong kiến trúc, nói, để ta giúp ngươi. Không cần. Trần Thiên Kiệt trầm giọng nói, ta ứng phó trước, sau đó nghe ta hiệu lệnh, chúng ta cùng nhau trốn. Hà binh chớp đôi mắt tôm to gần như chiếm hết nửa khuôn mặt, nghiêm túc nói, ta có thể làm được. Tốt, ngươi có thể làm được, ngươi lùi lại một chút được không? Trần Thiên Kiệt đẩy Hà binh ra phía sau, sau đó nắm chặt tương phùng côn, tập trung tinh thần nhìn về phía 4 người kia. Hà binh đứng ở phía sau, bất đắc dĩ nói, ta thật sự có thể giúp được. Trần Thiên Kiệt không để ý lời lẩm bẩm của Hà binh, thấy 3 vị cảnh giới bái thần đồ hành giả đầu tiên đến gần, cổ tay hắn đột nhiên quật lên. Xuất, vù. Một tiếng phá không vang lên. Ánh bạc chợt lóe, rầm. Một con rối bạc không bị phá hủy xuất hiện đột ngột, 2 nắm đấm trực tiếp đập vào lồng ngực của 2 vị cảnh giới bái thần đồ hành giả đầu tiên. Rắc. Xương ức của 2 vị bái thần cường giả kia trực tiếp gãy. Sự xuất hiện của con rối bạc quá đột ngột, tất cả mọi người đều không kịp phản ứng. Dù sao, ai có thể nghĩ rằng chỉ là một thiên thần cửu giai
lại có bảo vật như con rối bạc. Bách Tịch. Đồng thời, Trần Thiên Kiệt nắm chặt tay Tương Phùng Côn, đột ngột đánh tới vị thứ 3 cảnh giới bái thần đồ hành giả. Thần kỹ cực phẩm. Bách Tịch tuy là thần kỹ cực phẩm, nhưng không giống Tu La Diệt, tinh thần bạo liệt, sát hoa mỹ lòe loẹt, chỉ là một côn giản dị, không có bất kỳ thần quang hư ảnh nào, nhìn như một đứa trẻ đang chơi đùa đánh một côn. Nhưng chính là côn thoạt nhìn bình thường này, bên trong lại ẩn chứa chân ý của Bách Tịch. Sơn Hà Chắn Đường, một côn phá tri. Giang Hải Chắn Đường, một côn phá chi. Bách Vạn Hùng Sư, một côn phá chi. Bách Tịch, vạn vật thế gian, không gì không mở ra. Chương 2809. Ha, ha. Vị cường giả bái thần thứ 3 kia, vốn đã bị con rối giáp bạc đột ngột xuất hiện, làm cho giật mình. Lúc này đối mặt với một chiêu bình phàm không có gì lạ của Trần Thiên Kiệt, theo bản năng liền tung ra một đạo thần kỹ trung phẩm để chống đỡ. Hoàn toàn không dốc toàn lực vào trận chiến này. Trong mắt hắn, chiến lực vượt cấp của Trần Thiên Kiệt, dù có mạnh đến đâu, bản thân mình dù sao cũng là cường giả bái thần, sử dụng thần kỹ trung phẩm thì chắc chắn có thể đánh tan được chứ. Thế nhưng, một đậy bình phàm không có gì lạ kia, ngay khoảnh khắc chạm vào bảo kiếm của hắn, lập tức bùng nổ ra một luồng uy năng gần như kinh khủng. Bốp! Vị cường giả bái thần kia còn chưa kịp hoàn hồn, ngay cả cơ hội hối hận cũng không có, cả người đã đột ngột nổ tung thành một màn sương máu. Hô! Nhìn thấy cảnh này, thanh niên kiêu ngạo và Ngô lão đồng thời trợn tròn mắt. Nếu nói Trần Thiên Kiệt giết 9 người trước đó là nhờ vào bảo vật thần thông, thì lúc này hắn giết cảnh giới bái thần đồ hành giả, dựa vào chính là bản lĩnh thật sự. Yêu nghiệt này từ đâu mà ra vậy? Chiến lực vượt cấp thật đáng sợ. Quỷ thị từ khi nào lại xuất hiện một nhân vật như thế này? Phương Kiện và Nguyễn Khôi đang âm thầm theo dõi Trần Thiên Kiệt, cũng bị cảnh này làm cho kinh ngạc. Tên này, Nguyễn Khôi không thể tin nổi nói, hắn vậy mà thực sự có thể giết chết cường giả bái thần. Dương Kiện chép miệng nói, ta đã nói từ sớm rồi, hắn tuy yếu hơn bái thần một bậc, nhưng trừ khi vị cường giả cảnh giới bái thần kia sử dụng thượng cổ thần thông có được từ bái thần, nếu không căn bản không thể đánh bại hắn. Bài tẩy của tên này quá nhiều, từng lớp, hơn nữa luôn có thể tạo ra kỳ tích. Tuy nhiên, điều khiến ta ngạc nhiên nhất là trong tay tên này lại có một con rối giáp bạc. Đó là thứ tốt có tiền mà không mua được đấy. Sau khi hoàn hồn, Nguyễn Khôi chợt nhớ ra điều gì đó, khẽ mỉm cười nói, con rối giáp bạc tuy quý giá, nhưng người khác không mua được, hắn lại có thể mua được. Tiểu tử này giàu có hơn chúng ta tưởng tượng nhiều. Ngươi không biết đâu, để có được tin tức từ chỗ ta, hắn đã tiêu tốn 1000 vạn thần ngọc đấy. Cái gì? Mí mắt Dương Kiện giật, suýt chút nữa thì nhảy dựng lên khỏi mặt đất. 1000 vạn? Mẹ kiếp! Dương Kiện hậm hực nói, biết thế lúc ở ngoài Tịnh Hội Thần Phủ, hắn hỏi ta đường đến chợ đen thế nào, ta nên thu hắn chút phí tư vấn mới phải. Không chém kẻ giàu thì thiên lý không dung mà. Được rồi, đừng nói mấy lời bông đùa hối tiếc đó nữa. Nguyễn Khôi khẽ ngẩng đầu, trong đôi mắt đẹp lóe lên một tia tinh quang, đến lúc làm việc chính rồi. Dương Kiện gật đầu, đại đô đốc đã nói, chỉ cần Trần Thiên Kiệt gặp nguy hiểm đến tính mạng, thì chính là lúc hắn ra tay. Hiện tại Trần Thiên Kiệt giết sạch tất cả cảnh giới giác thần, cảnh giới bái thần đồ hành giả đã là cực hạn. Thanh niên kiêu ngạo kia cùng với Ngô lão, chỉ có thể để hắn và Nguyễn Khôi ra mặt giải quyết. Đồ tạp chủng. Lúc này trên không trung, thanh niên kiêu ngạo sắc mặt âm trầm đến mức như muốn nhỏ ra nước, nghiến răng nói, không ngờ trong tay ngươi lại có nhiều bài tẩy đến thế, đúng là đã coi thường ngươi rồi. Tuy nhiên, tiếp theo đây, ngươi sẽ không còn may mắn như vậy nữa đâu. Trần Thiên Kiệt hít sâu một hơi, sau lưng đã ướt đẫm mồ hôi. Hắn đang nghĩ làm thế nào để có thể mang theo Hà binh thoát khỏi quỷ thị một cách thuận lợi. Thế nhưng đúng lúc này, một giọng nói quen thuộc đột nhiên vang lên từ phía chân trời. Ta thấy kẻ không may mắn là ngươi mới phải. Trần Thiên Kiệt đột ngột ngẩng đầu, lộ vẻ kinh hỉ. Dương Tư Khố, người đến chính là gã béo Dương Kiện. Tuy nhiên điều khiến Trần Thiên Kiệt bất ngờ là bên cạnh Dương Kiện còn đi theo một người phụ nữ xinh đẹp, lại chính là đệ nhất hoa khôi của Hồng Tụ Chiêu, cô nương Nguyễn Khôi. Sao họ lại đi cùng nhau thế này? Tư duy Trần Thiên Kiệt nhạy bén, rất nhanh đã nhận ra mục đích của Dương Kiện và Nguyễn Khôi là giống nhau. Tịnh Hội Thần Phủ và Hồng Tụ Chiêu đều muốn điều tra rõ chân tướng đằng sau các vụ án tự sát. Chỉ là thế lực đứng sau Hồng Tụ Chiêu là bên nào? Nếu Hồng Tụ Chiêu chỉ là một thế lực độc lập của quỷ thị, thì tuyệt đối không thể nào muốn nhúng tay vào vũng nước đục này. Đằng sau Hồng Tụ Chiêu tất nhiên có người chỉ thị. Dù sao, ngay cả thế lực chính thống như Tịnh Hội Thần Phủ cũng chỉ ẩn cư phía sau màn, giao vụ án này cho một kẻ tiên phong như hắn điều tra mà thôi. Trần Đại Đô Đốc không cần sợ. Dương Kiện đi đến trước mặt Trần Thiên Kiệt, vỗ vào lồng ngực béo mập của mình, đưa tay chỉ về phía thanh niên kiêu ngạo kia, nói, tên tạp chủng nhỏ này,
ca giúp ngươi xử hắn. Trần Thiên Kiệt lập tức cười lớn, được ca. Chương 2810. Ngươi là người phương nào? Cảm nhận được khí tức thỉnh thần cảnh từ trên người Dương Kiện, gã thanh niên ngạo mạn mặt mày âm trầm nói, dám đối địch với Quỷ thị và Ngô lão của chúng ta, ta nghĩ các ngươi không muốn sống nữa. Ngô lão, rất lợi hại sao? Dương Kiện không thèm để ý, biểu môi, lấy ra bài lệnh, nói, mở to đôi mắt chó của ngươi ra mà nhìn, ta đây là tư khố của Tỉnh hội thần phủ. Ta là quan viên đại tần hành động dưới ánh mặt trời, sẽ sợ những yêu ma quỷ quái của các ngươi sao? Tỉnh hội thần phủ. Nghe vậy, sắc mặt gã thanh niên biến đổi, Ngô lão cũng hơi nhíu mày. Quỷ thị là thế giới ngầm của Ký Châu Thành, là đám chuột sống trong bóng tối, không được gặp ánh sáng. Điều e ngại nhất chính là những quan viên quang minh chính đại trên quan trường. Tuy nhiên, khi nghĩ đến ngọn núi lớn phía sau mình, Ngô lão lại giãn mày ra. Ngô lão nhìn Dương Kiện với vẻ lạnh nhạt nói, Dương tư khố, đừng nói quá sớm. Đừng nói ngươi chỉ là một tư khố quản tiền, cho dù Nam Hoài Liệt, đại đô đốc của các ngươi đến đây, cũng chưa chắc dám động đến đầu của Thái Tuế. Dương Kiện nhìn Ngô lão như nhìn một kẻ ngu, nói, ngươi có muốn nghe xem, ngươi đang nói những thứ vô nghĩa gì không? Ngô lão lộ vẻ không vui, trầm giọng nói, nửa năm trước, các ngươi Tỉnh hội thần phủ không đến gây rắc rối sao? Nhưng tại sao Nam Hoài Liệt lại đột ngột trì hoãn việc điều tra? Thậm chí, vì trì hoãn vụ án này, còn đặc biệt tổ chức cuộc thi thành chủ Ký Châu. Nghe vậy, Dương Kiện sững sờ, nói, vụ án. Hắn nhìn Trần Thiên Kiệt, nói, ngươi đến đây đấu giá, thậm chí gây sự với những kẻ này, không phải để vui chơi, mà là để phá án. Nghe vậy, Trần Thiên Kiệt lập tức nhận ra, Dương Kiện đã theo dõi mình từ lâu. Nhưng ngay sau đó, Trần Thiên Kiệt liền hiểu ra, vụ án này chắc chắn là vụ án phức tạp nhất trong trăm vụ án, và cũng là vụ án mà Nam Hoài Liệt quan tâm nhất. Nam Hoài Liệt để Dương Kiện đi theo, cũng không có gì đáng trách. Trần Thiên Kiệt gật đầu nói, quả thật là đến điều tra vụ án, ta từ cùng kỳ nhận được một vài tin tức. Hay rồi, nghe vậy, Dương Kiện và Nguyễn Khôi đều lộ vẻ kinh ngạc. Vừa kinh vừa hỉ. Tỉnh hội thần phủ còn không thể moi được lời khai từ tên hung tàn cùng kỳ. Vậy mà Trần Thiên Kiệt lại có thể có được tin tức từ hắn. Chỉ trong một ngày, tiến triển phá án của Trần Thiên Kiệt đã vượt qua nửa năm của Tỉnh hội thần phủ. Đại đô đốc để kẻ yêu nghiệt này đến điều tra vụ án, quả thực là một quyết định sáng suốt. Dương Kiện chỉ vào thanh niên ngạo mạn và Ngô lão, nói, ngươi nói, vụ tự sát này có liên quan đến bọn họ, là... Trần Thiên Kiệt gật đầu nói, ha, vậy thì dễ rồi. Dương Kiện đột ngột quay đầu, nắm chặt nắm tay, nói, vậy hôm nay, ta chính là hành pháp. Cứ dựa vào ngươi. Ngô lão mặt lạnh như băng, ánh mắt tóe ra vẻ hung ác. Vù. Khí tức cảnh giới đột nhiên bùng phát. Một luồng uy áp mạnh mẽ bao trùm lên người Trần Thiên Kiệt và Dương Kiện. Trần Thiên Kiệt hơi giật mình, hắn đoán không sai. Gã già này quả thực là bán thần sơ kỳ, cũng là bán thần. Dương Kiện chỉ là thỉnh thần đánh thần đồ hành giả, làm sao có thể đối phó được? Hừ. Lúc này, Nguyễn Khôi bước lên một bước, chắn trước mặt Trần Thiên Kiệt và Dương Kiện. Luồng uy áp kia lập tức biến mất không dấu vết. Nguyễn Khôi khẽ cười, nhìn về phía Ngô lão, nói, dựa vào hắn thì không được, nhưng nếu dựa vào ta thì sao? Lời nói vừa dứt, khí tức cảnh giới của Nguyễn Khôi cũng theo đó được giải phóng. Bán thần. Trần Thiên Kiệt đầy mặt kinh ngạc. Nguyễn Khôi cũng là một cường giả bán thần, hơn nữa còn là bán thần trung kỳ. Một cường giả bán thần đích thực, lại vì kiếm tiền mà làm kỹ nữ trong lầu xanh. Đây là thao tác gì vậy? Ồ không, rất nhanh, Trần Thiên Kiệt đã phản ứng kịp. Hắn suýt quên mất, Nguyễn Khôi không chỉ là kỹ nữ, còn là chủ nhân của Hồng Tụ Chiêu, muốn đứng vững ở nơi như Quỷ thị, không có chút thực lực nào là không thể. Nếu Nguyễn Khôi không phải cường giả bán thần, sao có thể phát triển Hồng Tụ Chiêu thành lầu xanh số một Quỷ thị? Còn việc bán thần, Trần Thiên Kiệt chỉ có thể giải thích bằng việc Nguyễn Khôi thích thú với sự kích thích trốn giường chiếu. Nguyễn Khôi. Ngô lão kinh ngạc nhìn Nguyễn Khôi, kinh hãi nói, ngươi không phải là cường giả bán thần sơ kỳ sao? Khi nào đột phá vậy? Ngươi giấu kỹ thật đấy. Nguyễn Khôi nhạt cười, giấu kỹ thật sao? Ngô lão à, ngươi đừng tưởng rằng ta chỉ nghĩ đến cuộc sống xa hoa, đắm chìm trong tửu sắc chứ. Hồng Tụ Chiêu lúc ban đầu làm sao có thể đứng vững ở Quỷ thị, ngươi đừng quên. Ngô lão trầm giọng nói, 800 vạn năm trước, các ngươi Hồng Tụ Chiêu mới đến, đã chọc giận các lầu xanh vây công, ngươi bằng một mình, trong một đêm đã tàn sát 13 lầu xanh. Từ đó trở đi, Hồng Tụ Chiêu trở thành lầu xanh lớn nhất Quỷ thị, không ai dám gây sự. Chương 2811. Phải. Nguyễn Khôi nhạt giọng nói, ngoài việc thích phiêu lưu, ta cũng đang theo đuổi đại đạo trường sinh, bởi vì ta biết chỉ có thực lực đủ mạnh mới có thể đạt được những gì mình muốn.
Trong 8 triệu năm qua, ta ngày đêm không ngừng, miệt mài tu hành, đột phá đến bán thần trung kỳ, có gì khó hiểu sao? Ngô lão không nói nên lời. Hắn chỉ mới là bán thần sơ kỳ, dù có liều mạng, cũng không phải đối thủ của Nguyễn Khôi. Nguyễn Khôi. Ngô lão trầm giọng nói, ngươi thả ta một mạng, ta nhất định sẽ báo đáp. Ngươi nên biết ta đang làm việc cho ai. Nếu giết ta, Hồng Tụ Chiêu cũng đừng hòng tiếp tục hoạt động ở Quỷ Thị nữa. Hừ. Nguyễn Khôi chế nhạo, ngươi nghĩ rằng ta tại sao lại nhúng tay vào vụ tự sát này? Nghe thấy vậy, Ngô lão bỗng nhiên nghĩ đến điều gì đó, tim đập thình thịch. Ông! Hắn không nói hai lời, trực tiếp xé toạc không gian bỏ chạy. Đến cảnh giới bán thần, liền có thể khôi phục việc vận dụng quy tắc không gian. Chính xác hơn là có thể vận dụng quy tắc không gian ở thần giới. Chạy! Nguyễn Khôi lạnh cười một tiếng, bước lên một bước, đưa tay thon dài ra, trực tiếp túm lấy cổ áo Ngô lão, kéo hắn trở lại từ vết nứt không gian. Phanh! Nguyễn Khôi một tay ném Ngô lão xuống đất, khiến hắn kêu lên một tiếng thảm thiết. Gã thanh niên kiêu ngạo lúc này đã sợ ngây người. Nguyễn Khôi nhìn về phía Trần Thiên Kiệt, nói, hai tên này đều đã rơi vào rọ, ngươi muốn điều tra như thế nào? Dương Kiện cũng nhìn về phía Trần Thiên Kiệt. Cả hai không có manh mối gì để điều tra, chỉ có thể dựa vào Trần Thiên Kiệt để thúc đẩy. Trần Thiên Kiệt lập tức nói, giết gã thanh niên kia đi, sau đó phế bỏ tu vi của lão già, những việc còn lại giao cho ta, việc này đơn giản. Nguyễn Khôi gật đầu, rồi búng hai ngón tay. Ông! Hai đạo thần quang bắn ra. Gã thanh niên kiêu ngạo thấy vậy kinh hoàng tột độ, quay đầu định bỏ chạy, nhưng tốc độ của hắn nhanh đến đâu, sao có thể nhanh hơn được công thế của Nguyễn Khôi? Phanh! Thần quang nhập vào tâm thanh niên, cả người thanh niên bỗng nổ tung, một vệt thần quang khác lại nhập vào đan điền của Ngô lão. Kèm theo một tiếng kêu thảm thiết, tu vi của Ngô lão bị phế, cả người lập tức thoi thóp. Trần Thiên Kiệt bước lên, bế lấy Ngô lão, đi về phía Chiến Trúc phía sau. Dương Tư Khố, Nguyễn Khôi, các ngươi chờ ta một lát. Dương Kiện khựng lại, nói, người muốn tự mình thẩm vấn sao? Trần Thiên Kiệt cười bí hiểm, bí mật khi ta thẩm vấn người, không tiện để người khác biết. Dương Kiện lật mắt, vẫy tay nói, tùy ngươi, miễn là có thể thúc đẩy án tình, làm gì cũng được. Đa tạ Dương Tư Khố thấu hiểu. Trần Thiên Kiệt nói lời cảm ơn, rồi bế Ngô lão vào một tòa kiến trúc. Không lâu sau, Trần Thiên Kiệt dẫn theo Ngô lão với ánh mắt đờ đẫn đi ra. Hắn giao Ngô lão cho Nguyễn Khôi, nói, Nguyễn Khôi, lão gia hỏa này, dù sao cũng là cường giả bán thần, bảo vật trong người hẳn là rất đáng giá. Chính ngươi phế hắn, bảo vật bên trong thuộc về ngươi. Nguyễn Khôi không hề khách khí, nhướng mày nói, bây giờ có thể giết được chưa? Trần Thiên Kiệt nói, có thể. Nguyễn Khôi lập tức giơ tay chém xuống, chặt đầu Ngô lão, thu thi thể của hắn vào càn khôn túi. Xử lý xong những việc này, Nguyễn Khôi nhìn về phía Trần Thiên Kiệt, nói, bây giờ có thể nói về tiến triển của án tình được chưa? Dương Kiện cũng nhìn về phía Trần Thiên Kiệt, đầy mong đợi. Ô, chờ một chút. Đột nhiên, Dương Kiện nhớ ra điều gì đó, vội vàng nói với Trần Thiên Kiệt, Đại Đô Đốc cũng luôn quan tâm đến vụ tự sát này. Trần soái, ta liên lạc với Đại Đô Đốc trước, ngươi trước mặt chúng ta và Đại Đô Đốc cùng nhau giải thích án tình. Được. Trần Thiên Kiệt nhún vai, không từ chối. Vì vậy, Dương Kiện lấy ra vô cực kính, liên lạc với Đại Đô Đốc. Không lâu sau, hư ảnh tiểu nhân 3 tấc của Đại Đô Đốc xuất hiện trên vô cực kính. Dương Kiện, có chuyện gì? Đại Đô Đốc. Dương Kiện kích động nói, Trần soái quả là người kỳ lạ, vụ án đã có tiến triển rồi. Chương 2812. Ồ, nhanh vậy sao? Nam Hoài Liệt hiển nhiên cũng có chút kinh ngạc. Chỉ trong thời gian ngắn ngủi một ngày này, Trần Thiên Kiệt vậy mà đã tra ra được manh mối thông tin mà Tỉnh hội thần phủ nửa năm qua vẫn chưa thể tra ra. Hư ảnh tiểu nhân 3 tấc của Nam Hoài Liệt nhìn về phía Trần Thiên Kiệt, nói, Trần Đại Đô Đốc, vụ án có tiến triển gì, mau nói ra. Mấy người đều nhìn về phía Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt điều chỉnh lại mạch suy nghĩ, sau đó chậm rãi nói, vụ án tự sát này, nguồn gốc căn bản của nó chính là một loại độc, dược tên là thần tiên tán. Thần tiên tán? Dương Kiện nhíu mày nói, ta từng nghe qua, nhưng đó hình như không phải là độc dược thì phải. Hơn nữa, đừng nói là thần tiên, cho dù là người tu hành trong tu hành giới, cũng có thể dễ dàng lợi dụng linh khí ép độc tố ra ngoài, từ đó đạt tới bách độc bất xâm. Vì sao thần tiên tán này trong vòng 3 năm ngắn ngủi lại lấy đi tính mạng của hơn 6 vạn người? Trần Thiên Kiệt nói, Dương Tư Khố, ngươi đừng vội, nghe ta từ kể lại. Trong quỷ thị này có một đám người, kẻ cầm đầu chính là Ngô lão vừa bị cô nương Nguyễn Khôi giết chết. Hắn tình cờ phát hiện khí mê hoặc do cùng kỳ giải phóng ra, nếu thêm vào vài vị thần thảo, có thể chế tạo thành một loại bột thuốc cực kỳ dễ gây nghiện. Ngô lão sống ở quỷ thị nhiều năm,
tinh thông đạo làm giàu, lập tức nhận ra loại bột thuốc này có thể kiếm được món hời lớn. Chỉ là, tuy hắn là bán thần sơ kỳ, nhưng muốn làm lớn chuyện làm ăn ở Quỷ thị thì không hề dễ dàng, cho nên hắn phải tìm một đối tác. Đối tác mà hắn ưng ý nhất chính là người sáng lập ra Quỷ thị này, vương của Quỷ thị. Thế nhưng, vương của Quỷ thị lại coi thường những thủ đoạn quỷ quyệt của hắn, giống như Dương Tư Khố đã nói, đừng nói là thần tiên, ngay cả người tu hành cũng có thể ép độc tố ra ngoài, chút bột độc cỏn con đó thì kiếm được tiền gì. Thế là, Ngô lão quyết định tự mình làm việc này trước, bất kể làm lớn hay nhỏ, ít nhất phải tạo ra thành tích để chứng minh với vương của Quỷ thị rằng công việc làm ăn của mình là kiếm ra tiền. Hắn bỏ ra số tiền lớn, tìm 2 tên cùng kỳ trong Quỷ thị hợp tác, để cùng kỳ cung thấp khí, còn hắn thì chế tạo loại bột thuốc gây nghiện kia. Ban đầu, giá bán của Ngô lão không cao, 1.000 thần ngọc một phần, rất ít người hỏi thăm. Đây cũng là lý do vì sao 3 năm trước, cả một năm trời, chỉ có hơn 20 người tự sát. Thế nhưng, dù người mua bột thuốc ít, nhưng những kẻ đã từng dùng qua lại giống như phát điên, quỳ trước mặt Ngô lão, khẩn cầu Ngô lão bán thêm cho họ một ít bột thuốc. Chỉ cần Ngô lão có thể cung cấp bột thuốc, đừng nói là 1.000 thần ngọc, cho dù là 5.000, 1 vạn, họ cũng nguyện ý bỏ ra. Lúc này Ngô lão mới nhận ra, phi vụ này kiếm được nhiều tiền hơn hắn tưởng tượng rất nhiều. Mức độ gây nghiện của bột thuốc, ngay cả thần đồ hành giả, cũng khó mà tự kiềm chế. Nếu không mua được bột thuốc, người mua sẽ giống như những nhân vật chính trong các vụ án tự sát kia, đột nhiên tâm trí điên loạn, sau đó rút kiếm tự vẫn. Đây cũng là tác dụng phụ lớn nhất của bột thuốc. Nghe lời kể của Trần Thiên Kiệt, sắc mặt Nam Hoài Liệt âm trầm như nước. Hóa ra các vụ án tự sát mấy năm nay đều là do cái gọi là thần tiên tán này gây ra. Tên Ngô lão bán thuốc kia, biết rõ sẽ chết người, mà vẫn không chịu từ bỏ, hắn có mấy cái mạng để đền. Vì tiền mà ngay cả mạng cũng không cần nữa sao? Trần Thiên Kiệt lập tức nói, sau khi Ngô lão biết được tác dụng phụ của bột thuốc này, ban đầu cũng rất sợ hãi. Tuy hắn là cường giả bán thần, nhưng chỉ là bán thần sơ kỳ, đừng nói là Ký Châu phủ, cho dù là Tỉnh hội thần phủ muốn cho hắn cũng chắc chắn phải chết. Và ngay lúc Ngô lão đang do dự có nên từ bỏ việc làm ăn này hay không, một đối tác đã tìm đến hắn. Người này chính là vương của Quỷ thị, kẻ trước đó đã từ chối Ngô lão. Vương của Quỷ thị tuyên bố sẽ giúp Ngô lão chống lưng, đồng thời khuếch đại việc làm ăn lên gấp 100 lần, 1000 lần. Ngô lão chế tạo, vương của Quỷ thị bán ra, hai bên chia theo tỷ lệ 28. Ngô lão 2 phần, vương của Quỷ thị 8 phần. Ngô lão hiểu rất rõ năng lực của vương của Quỷ thị lớn đến mức nào. Tuy mình chỉ được 2 phần, nhưng chắc chắn kiếm được nhiều hơn rất nhiều so với lúc tự làm một mình trước kia. Quan trọng hơn là có vương của Quỷ thị chống lưng, hắn không cần lo lắng bị quan phủ tra xét. Thế là, từ năm ngoái trở đi, số người tự sát ở Ký Châu thành đột nhiên tăng lên. Họ đặt tên cho bột thuốc là thần tiên phấn, giá từ 1.000 thần ngọc một phần, tăng lên thành 3 vạn thần ngọc một phần. Giá tuy cao, nhưng dưới sự giúp đỡ của vương của Quỷ thị, thần tiên phấn nhanh chóng mở rộng thị trường ở Ký Châu, bắt đầu hướng tới nhiều khách hàng hơn. Những kẻ từng nếm thử thần tiên phấn đều chìm sâu vào trạng thái nghiện ngập, dù có kiểm soát thế nào cũng không thể dứt ra được, chỉ có thể vì mua thêm thần tiên phấn mà dẫn đến tán gia bại sản, cửa nát nhà tan. Thậm chí là giết người cướp của để kiếm tiền mua phấn. Chương 2813. Để chế tạo thêm nhiều thần tiên phấn, vua của Quỷ thị không chỉ bỏ ra số tiền lớn để hợp tác với tất cả cùng kỳ trong Quỷ thị, mà còn bắt giữ cùng kỳ trên phạm vi toàn bộ tỉnh hội Thần Châu. Thần tiên phấn ngày càng nhiều, khách hàng nghiện cũng ngày càng đông. Chỉ tính riêng năm kia, bọn chúng đã kiếm được 5 tỷ thần ngọc thông qua thần tiên phấn. 5 tỷ, nghe thấy con số này, Dương Kiện và Nguyễn Khôi đồng loạt trợn tròn mắt. Ngay cả đại đô đốc Nam Hoài Liệt cũng kinh ngạc chép miệng, nói, thảo nào đường đường là vua của Quỷ thị lại phải tham gia vào loại mua bán liều mạng này. Hắn chiếm 8 phần, đó chính là 4 tỷ thần ngọc. Tuy hắn là vua của Quỷ thị, nhưng tiền hoa hồng mà Quỷ thị kiếm được cho hắn mỗi năm cũng không bằng 1/10 của thần tiên phấn. Còn năm ngoái thì sao? Nam Hoài Liệt đột nhiên hỏi, năm ngoái là năm chết nhiều người nhất, bọn chúng đã kiếm được bao nhiêu tiền? Trần Thiên Kiệt nói, bắt đầu từ năm ngoái, vua của Quỷ thị lại nghĩ ra một kế sách mới. Chỉ dựa vào việc bọn chúng tự bán thần tiên phấn, thì tốc độ vẫn quá chậm, không thể nâng cao hiệu suất. Thế là, vua của Quỷ thị bắt đầu rao bán quyền phân phối tại các sàn đấu giá. Kẻ nào bỏ ra số tiền lớn, giành được quyền phân phối thần tiên phấn, kẻ đó sẽ có tư cách giúp bọn chúng bán bột trong khu vực giới hạn. Bán quyền phân phối có thể kiếm tiền, đại lý nhập hàng từ chỗ bọn chúng vẫn phải trả tiền. Hơn nữa, khi số lượng đại lý ngày càng nhiều,
lượng thần tiên phấn bọn chúng bán ra cũng ngày càng lớn. Năm ngoái, bọn chúng đã kiếm được 11,6 tỷ thần ngọc thông qua thần tiên phấn. 11,6 tỷ. Nghe thấy con số kinh người này, ngay cả Nam Hoài Liệt từng trải sóng gió cũng không nhịn được mà thốt lên kinh ngạc. Con số thật đáng sợ. Cứ đà này, chỉ cần vài vạn năm, tài sản của vua Quỷ Thị có thể sánh ngang với ngân khố của toàn bộ Ký Châu hành tỉnh. Mà vài vạn năm ngắn ngủi, đối với cường giả thần giới mà nói, chẳng qua chỉ là một lần bế quan mà thôi. Chỉ là, trong lúc bọn chúng kiếm được nhiều tiền như vậy, có bao nhiêu gia đình phải tan cửa nát nhà. Đến lúc đó, Ký Châu Thành sẽ trở thành một tòa thành độc dược. Thậm chí, toàn bộ tỉnh hội Thần Châu sẽ bị chút thần tiên tán này làm cho rỗng ruột, trở nên bên ngoài mạnh mẽ nhưng bên trong yếu ớt, không chịu nổi một đòn. Chuyện này một khi truyền đến triều đình, đế vương nổi trận lôi đình, các vị đại nhân ở đế đô trách tội xuống, từ Ngư Bạch Mộ trở xuống, tất cả quan viên đều sẽ bị cách chức. Nam Hoài Liệt cảm thấy một trận sợ hãi. Tôn Hỷ, Dương Kiện càng cảm thấy sau lưng bị mồ hôi lạnh thấm ướt. May mắn thay. May mà Trần Thiên Kiệt đã kịp thời điều tra ra. Nếu không, hậu quả thật không thể tưởng tượng nổi. Nam Hoài Liệt làm quan nhiều năm, vốn chỉ nhạy bén đánh hơi được vụ án này có uẩn khúc rất lớn, nên mới trì hoãn hết lần này đến lần khác. Bây giờ xem ra, nếu còn trì hoãn nữa, thì sẽ xảy ra chuyện lớn. Nam Hoài Liệt hít sâu một hơi, nói, Trần Đại Đô Đốc. Trần Thiên Kiệt ngẩng đầu nói, ta đây. Nam Hoài Liệt nghiêm túc nói, vụ án này, ngươi tiếp tục điều tra đi, chỉ cần có thể phá án hoàn toàn, ta bảo đảm cho ngươi làm thành chủ Ký Châu. Rõ. Trần Thiên Kiệt đáp một tiếng, Dương Kiện. Đại Đô Đốc gọi. Dương Kiện nghiêm túc nói, hạ quan đây. Đại Đô Đốc trầm giọng nói, toàn lực hỗ trợ Trần soái phá án, hắn bảo ngươi làm gì, thì ngươi làm nấy, không được sai sót. Ta bây giờ đi báo cáo chuyện này cho Ngưng Đông Phó Châu trưởng, sau đó sẽ đến Quỷ Thị hội họp với các ngươi. Tuân lệnh. Trên mặt Dương Kiện không còn vẻ cợt nhã như ngày thường, thay vào đó là vẻ nghiêm trọng đầy mặt. Bọn họ đều ý thức được tính nghiêm trọng của vụ án tự sát này. Nếu không sớm giải quyết, tất cả quan viên ở tỉnh hội Thần Phủ đều sẽ tiêu đời. Nam Hoài Liệt ngắt vô cực kính, dẫn theo Tôn Hỷ lao nhanh nhất có thể về phía Ký Châu phủ. Ký Châu hành tỉnh có 2 vị phó châu trưởng, một vị là anh rể cả của Long Tam Thái tử, Bách Lý Kim Ô, vị còn lại chính là Ngân Đông mà Nam Hoài Liệt nhắc đến. Vụ án tự sát này cũng chính là do Ngân Đông bảo tỉnh hội Thần Phủ đi điều tra. Đã có tiến triển lớn trong vụ án, Nam Hoài Liệt đương nhiên phải báo cáo với Ngân Đông. Sau khi cấp vô cực kính, Dương Kiện nghiêm trọng nhìn về phía Trần Thiên Kiệt, nói, Trần Đại Đô Đốc, tiếp theo chúng ta nên làm gì? Khoảnh khắc này, Dương Triện và Nguyễn Khôi dường như đã coi Trần Thiên Kiệt là trụ cột chính. Chương 2814. Trần Thiên Kiệt hít sâu một hơi, trầm giọng nói, Đại Đô Đốc sai ta điều tra vụ án này, nhưng sự thật là, những lời ta vừa nói đã là cốt lõi của vụ án rồi. Còn giờ chúng ta cần làm là trước tiên chấm dứt giao dịch thần tiên phấn, chờ Đại Đô Đốc đến hội ngộ với chúng ta. Chấm dứt? Dương Kiện nhướng mày nói, làm sao chấm dứt? Trần Thiên Kiệt nói, ta biết nơi Ngô lão chế tạo thần tiên phấn ở đâu, chỉ cần phá hủy nơi đó, cắt đứt nguồn gốc của thần tiên phấn, giao dịch tự nhiên cũng sẽ theo đó chấm dứt. Nói xong, Trần Thiên Kiệt nhìn về Nguyễn Khôi, nói, cô nương Nguyễn Khôi, nơi chế tạo thần tiên phấn chắc chắn có trọng binh canh giữ, lần này là phải nhờ ngươi rồi. Dương Kiện tuy mạnh hơn Trần Thiên Kiệt một chút, nhưng cũng chỉ là thỉnh thần cảnh thần đồ hành giả. Chỉ có Nguyễn Khôi với cảnh giới bán thần trung kỳ mới có khả năng phá hủy ổ chế độc. Yên tâm, Nguyễn Khôi nói, chúng ta đều là người trên cùng một con thuyền, chỉ cần ngươi tìm được ổ chế độc đó, ta nhất định sẽ dốc toàn lực. Tốt, có lời của Nguyễn Khôi là đủ rồi. Trần Thiên Kiệt không nói thêm gì nữa, lập tức dẫn đầu, dẫn 3 người Dương Kiện, Nguyễn Khôi và Hà Minh đi gấp đến ổ chế độc. Vừa rồi khi dùng năng lượng mê hoặc thẩm vấn Ngô lão trong tòa nhà, Trần Thiên Kiệt đặc biệt hỏi ra vị trí chính xác của ổ chế độc. Ổ chế độc nằm ở phố Thâm Hải, một trong 5 đại phố của Quỷ Thị. Ổ chế độc bề ngoài là sòng bạc duy nhất trên phố Thâm Hải, nên rất dễ tìm, rất nhanh cả 4 người đã đến đích. Trần Thiên Kiệt đưa tay chỉ sòng bạc, nói, ổ chế độc nằm trong hầm ngầm phía sau sòng bạc. Bên trong sòng bạc tụ tập những kẻ cờ bạc nghiện ngập của Quỷ Thị, còn có rất nhiều đại phú hào của Ký Châu Thành, Dương Tư Khố. Ngươi nghĩ chúng ta nên vào như thế nào? Phương Kiện trầm giọng nói, Ký Châu Thành này là trung tâm của Ký Châu hành tỉnh, ném một cành cây cũng có thể trúng 3 tên quan chức. Sòng bạc bên trong không chừng có vài quan viên của tỉnh hội Thần Phủ và Ký Châu Phủ. Theo ta, chúng ta phải chủ động dọa chúng, hù dọa những khách hàng kia bỏ chạy, những kẻ còn lại đều là người của Ngô lão, chúng ta giết lên cũng không cần phải kiêng dè.
Trần Thiên Kiệt nhún vai không đáp. Hắn mới ném vấn đề này cho Dương Kiện. Bởi vì hắn một mình, giết hết người trong sòng bạc cũng được. Nhưng Tỉnh hội thần phủ làm việc, lại không thể quá lỗ mãn. Dù rằng để một vài khách hàng bỏ chạy, người đứng sau Ngô lão sẽ nhanh chóng biết được tin. Nhưng đây cũng là việc không thể tránh khỏi. Được thôi. Trần Thiên Kiệt nói, ngươi ra tay dọa chúng, rồi chúng ta cùng nhau xông vào. Tốt. Dương Kiện biết, việc này chỉ có mình hắn mới làm được. Lập tức hít sâu một hơi, thân hình như điện xẹt về phía sòng bạc. Tỉnh hội thần phủ chấp pháp, người không liên quan tránh ra. Sòng bạc im lặng một khắc. Sau đó một chàng tiếng thở dài khinh bỉ vang lên, sòng bạc lại trở nên náo nhiệt. Quỷ thị đã tồn tại ở Ký Châu Thành nhiều năm như vậy, đã bao giờ sợ Tỉnh hội thần phủ bao giờ chưa? Oanh! Sự khinh bỉ của đám người khiến Dương Kiện vô cùng mất mặt. Hắn đỏ bừng mặt, gầm lên một tiếng, nâng hai tay lên, rồi đập mạnh xuống. Oanh! Tiếng nổ vang lên liên tiếp. Tất cả các trang thiết bị bên trong sòng bạc đều hóa thành tro bụi. Đám người mới mở to mắt ca nhận ra Tỉnh hội thần phủ thực sự là muốn gây rắc rối cho quỷ thị. Chạy đi! Đa số khách hàng đều không muốn lộ thân phận, không biết ai hét lên một tiếng, sòng bạc lập tức náo loạn. Nam nữ, già trẻ, ôm đầu chạy trốn, sợ Dương Kiện nhìn thấy khuôn mặt của mình. Rất nhanh, trong sòng bạc chỉ còn lại khoảng 20 người. Mỗi người đều nhìn Dương Kiện với ánh mắt hung tợn. Rõ ràng, đây chính là những người bên trong sòng bạc. Thứ béo chết nào dám động đến đầu của Thái Tuế. Nơi này là nguồn sống của quỷ thị. Giết hắn. Một tiếng ra lệnh của người dẫn đầu vang lên. Hơn 20 người lập tức xông tới Dương Kiện như hổ đói vồ mồi. Ra tay. Trần Thiên Kiệt đứng ngoài sòng bạc. Thấy cảnh này, ánh mắt hiện lên vẻ hung ác. Xoẹt. Trần Thiên Kiệt và Nguyễn Khôi đồng loạt xông vào sòng bạc. Phải nói rằng thực lực của hơn 20 người này không hề yếu. Không chỉ toàn là thần đồ hành giả, thậm chí còn có 2 vị bán thần sơ kỳ trấn giữ. Tiểu Ngân, ra. Vì bản thân đang ở thế yếu về số lượng, nên Trần Thiên Kiệt không chút do dự liền thả ra con rối ngân giáp. Đăng Thiên. Tận dụng ưu thế về tốc độ, Trần Thiên Kiệt chỉ trong một chớp mắt đã đánh chết 9 vị thần đồ hành giả giác thần trong sòng bạc. Chương 2815. Trong 12 người còn lại, 8 vị cảnh giới bái thần đồ hành giả, 4 vị thỉnh thần cảnh thần đồ hành giả. Cô nương Nguyễn Khôi, ngươi phải nhanh lên. Chúng ta không chống đỡ được bao lâu nữa. Dương Kiện hướng về phía Nguyễn Khôi cầu viện. Nguyễn Khôi đáp một tiếng được, sau đó liền lao về phía 2 vị bán thần kia. Với thực lực của Nguyễn Khôi, muốn giết chết 2 tên bán thần sơ kỳ, chỉ cần một chiêu. Chỉ là điều khiến Nguyễn Khôi bất ngờ chính là, khi nàng giết chết một trong 2 tên bán thần sơ kỳ, tên bán thần còn lại đột nhiên cười gằn một tiếng, nuốt xuống một viên thuốc nhỏ. Viên thuốc nhỏ kia không biết là vật gì, sau khi tên tay sai bán thần nuốt vào, khí thế liền tăng vọt. Trong chớp mắt, cảnh giới của tên tay sai bán thần kia đã đạt tới cảnh giới bán thần trung kỳ. Tên tay sai cười gằn một tiếng, nói: Nguyễn Khôi, đệ nhất hoa khôi hồng tụ chiêu, lão tử đã sớm muốn đụng vào ngươi, không ngờ ngươi lại tự mình dâng tới cửa. Viên thuốc nhỏ này chính là bảo vật thánh linh trúc cơ tiểu chu thiên, có thể giúp bán thần sơ kỳ thăng lên cảnh giới bán thần trung kỳ, là do Quỷ Vương đại nhân ban thưởng cho ta. Hôm nay, lão tử sẽ ngay tại sòng bạc này xử lý ngươi tại chỗ. Dứt lời, tên tay sai tung người lao về phía Nguyễn Khôi. Trận pháp trong quỷ thị quả thực rất mạnh mẽ, 2 vị bán thần trung kỳ giao chiến mà kiến trúc lại không hề xuất hiện chút tổn hại nào. Chỉ là năng lượng dao động sinh ra từ cuộc chiến của 2 người suýt chút nữa đã chấn chết Trần Thiên Kiệt và Dương Kiện. Ra sân sau đánh, Trần Thiên Kiệt nghiến răng, cùng Dương Kiện chủ động thay đổi chiến trường. Những tên tay sai cảnh giới thần đồ hành giả kia cũng từng tên một sắc mặt tái nhợt, chạy chối chết vào sân sau. Bọn chúng không muốn bị vạ lây, chết thảm trong dư chấn của cuộc chiến. Đến sân sau, 12 tên tay sai vây chặt lấy 4 người Trần Thiên Kiệt, Dương Kiện, Tiểu Ngân và Tôn Binh. Trần huynh đệ, sợ là chúng ta gặp đại phiền toái rồi. Dương Kiện chép miệng, sắc mặt ngưng trọng nói, vốn tưởng cô nương Nguyễn Khôi có thể giúp chúng ta, nhưng ai ngờ trong sòng bạc lại có bảo vật như trúc cơ tiểu chu thiên. Bây giờ cô nương Nguyễn Khôi bị kéo chân, chúng ta đành phải tự cầu phúc thôi. Trần Thiên Kiệt trầm giọng nói, khi nào đại đô đốc bọn họ mới tới? Tôn Hỷ là hậu kỳ bán thần, Nam Hoài Liệt càng là bán thần đại viên mãn. Chỉ cần 2 người bọn họ có thể tới kịp, mọi vấn đề đều sẽ được giải quyết dễ dàng. Vương Kiện thở dài, bọn họ phải tới Ký Châu phủ báo cáo trước, sau đó mới có thể tới quỷ thị. Quy trình này xong xuôi sợ là phải mất nửa canh giờ. Chúng ta có chống đỡ được hay không? Đành xem vận mệnh của chính mình vậy. Tôn Binh chớp đôi mắt to, hướng về phía Trần Thiên Kiệt nói, ta có thể. Trần Thiên Kiệt nói, ngươi có thể cái gì? Tôn Binh nói, ta có thể giải quyết bọn chúng. Trần Thiên Kiệt đảo mắt,
nói, đại ca, ngươi cứ thành thật một chút đi. Dù cho tam thái tử các ngươi ở đây cũng không giải quyết nổi. Ngươi giải quyết thế nào được? Ngươi yên tâm, dù có liều mạng, ta cũng sẽ đưa ngươi sống sót rời khỏi đây. Tuyệt đối không để ngươi ở lại đây biến thành tôm nướng đâu. Nói đoạn, Trần Thiên Kiệt nắm chặt Tương Phùng Côn, ánh mắt rực lửa nhìn về phía những tên tay sai đang lao tới như hổ đói. Bách tịch, cực phẩm thần kỹ, một gậy một mạc không chút hoa mỹ. Thế nhưng, sau một tiếng nổ lớn, cả người Trần Thiên Kiệt đều bị đánh bay ra ngoài. Những tên tay sai này không hề vì cảnh giới của Trần Thiên Kiệt quá thấp mà khinh thường Trần Thiên Kiệt. Tên tay sai cảnh giới bái thần đánh bay Trần Thiên Kiệt, vừa ra tay chính là thần thông bái thần mạnh mẽ. Vương của Quỷ Thị từng hạ lệnh chết cho bọn chúng. Nếu nơi này thất thủ, tất cả bọn chúng đều phải chết. Trước mặt sinh tử, bọn chúng dám lơ là sao? Đừng nói Trần Thiên Kiệt chỉ là một thiên thần cửu giai, dù Trần Thiên Kiệt có là một con kiến, bọn chúng cũng phải dùng thần kỹ để oanh sát. Mà đối mặt với cường giả cảnh giới bái thần toàn lực thi triển, vận may của Trần Thiên Kiệt cuối cùng cũng đã dùng hết. Hắn bị đánh bay vào góc tường. Tên tay sai cảnh giới bái thần kia sát ý đằng tiến lại gần góc tường. Dám đập phá sòng bạc của Vương của Quỷ Thị, đúng là chán sống rồi. Chỉ là một tên thiên thần, đi chết đi. Tên tay sai gầm lên một tiếng, một đao chém về phía đầu Trần Thiên Kiệt. Choang! Ngay trong khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc này, một bóng hình xinh đẹp màu vàng đột nhiên từ trên trời giáng xuống. Tia lửa bắn tung tóe. Bảo đao của tên tay sai bị một kiếm chém làm đôi, đồng thời bị chém làm đôi, còn có cả thân thể của hắn đầu lìa khỏi cổ. Trần Thiên Kiệt nhìn bóng hình xinh đẹp quen thuộc trước mắt, trong mắt lộ ra vẻ kinh hỉ nồng đậm. Hoàng Nhất. Chương 2816. Trần Thiên Kiệt nằm mơ cũng không ngờ tới, vào thời khắc mấu chốt này, Hoàng Nhất lại xuất hiện. Hoàng Nhất xuất hiện, hắn cũng coi như an toàn rồi. Dẫu sao, khi còn ở trong kết giới, Trần Thiên Kiệt đã biết Hoàng Nhất là một cường giả cảnh giới bán thần, chỉ là không biết đang ở giai đoạn nào của bán thần mà thôi. Hô! Trần Thiên Kiệt chống Tương Phùng Côn từ dưới đất bò dậy, vui mừng nói, Hoàng Nhất, sao ngươi lại ở đây? Hoàng Nhất lãnh đạm đáp, tập hồ sơ ta nhận được là vụ án giết người liên quan đến Cùng Kỳ. Ta điều tra tung tích của Cùng Kỳ, thế nên mới tới đây. Nghe vậy, Trần Thiên Kiệt hơi kinh ngạc. Hắn có thể điều tra tới tận đây là nhờ Dương Kiện và Nguyễn Khôi đã dọn đường cho hắn. Không ngờ Hoàng Nhất chỉ điều tra một vụ án giết người bình thường mà đã tìm ra nơi này. Hoàng Nhất, dù là thiên phú tu hành hay tư duy logic đều vượt xa người thường. Đột nhiên, Hoàng Nhất thấy khóe môi Trần Thiên Kiệt rỉ máu, sắc mặt lập tức âm trầm. Ngươi bị thương rồi. Trần Thiên Kiệt sờ khóe miệng, quả nhiên thấy ngón tay dính máu, liền cười nói, vết thương nhỏ thôi. Sát khí ngút trời lập tức bùng nổ từ trên người Hoàng Nhất. Dám làm bị thương bạn ta, chết. Hô! Hoàng Nhất vung mạnh một đạo kiếm khí. Suy! Kiếm khí đó xoay chuyển điên cuồng trong không trung, trong nháy mắt đã cắt cổ toàn bộ đám tay sai sòng bạc tại hiện trường. Dương Kiện đứng ngây người tại chỗ, vãi thật, mạnh thế sao? Hắn quay sang nhìn Hoàng Nhất, cảm thán, không hổ là cường giả bán thần duy nhất tại đại hội tuyển chọn, đáng sợ, thật sự quá đáng sợ. Hoàng Nhất, ta thật sự rất tò mò, rốt cuộc ngươi đang ở cảnh giới nào của bán thần vậy? Sơ kỳ, trung kỳ, hậu kỳ, đỉnh phong, hay đại viên mãn? Hoàng Nhất lười đáp lời hắn. Khi ở trong kết giới, cô cũng từng hỏi Dương Kiện câu đó, nhưng câu trả lời của Dương Kiện lại rất nịnh nọt. Trong mắt cô, chỉ có Trần Thiên Kiệt mới xứng đáng là tri kỷ, người bạn duy nhất mà cô công nhận. Hoàng Nhất, cảm ơn ngươi. Trần Thiên Kiệt bước lên phía trước, chắp tay cảm ơn Hoàng Nhất. Hoàng Nhất dường như không thích những lễ nghi rườm rà này, không tiếp lời mà chỉ tay vào hai người đang giao chiến trong nhà, nói, cần ta ra tay không? Trần Thiên Kiệt sững sờ, tên tay sai bên ngoài kia là bán thần trung kỳ, ngươi cũng đối phó được sao? Hoàng Nhất bá khí đáp, chỉ một kiếm thôi. Giỏi. Trần Thiên Kiệt thầm kinh ngạc. Câu nói này ít nhất có thể chứng minh Hoàng Nhất tuyệt đối không phải là bán thần sơ kỳ. Ít nhất cũng là bán thần trung kỳ. Thậm chí là hậu kỳ bán thần. Không cần. Lúc này, giọng nói của Nguyễn Khôi từ trong nhà truyền ra. Vọng vào sân. Ta có thể đối phó. Các ngươi hãy đi phá hủy xào huyệt chế thuốc trước. Cái đó quan trọng hơn. Được. Trần Thiên Kiệt tâm thần chấn động, nhớ tới mục đích họ đến đây, liền nói, cô nương Nguyễn Khôi, ngươi cẩn thận chút. Nói xong, hắn dẫn theo Hoàng Nhất, Công binh, Dương Kiện nhanh chóng xông vào nhà kho ở sân sau. Bành! Trần Thiên Kiệt tung một cước đạp văng cửa nhà kho, cảnh tượng bên trong khiến đồng tử hắn co rút lại. Mẹ kiếp! Dương Kiện cũng kêu lên một tiếng quái dị, buông lời chửi thề. Nhà kho này rõ ràng đã được cải tạo, không gian rất lớn, còn rộng hơn cả sân ngoài. Trên trần nhà lơ lửng một đại trận huyết sắc khổng lồ,
Hàng ngàn sợi xích ngưng tụ từ thuần quang huyết sắc lan tỏa ra từ đại trận, cuối mỗi sợi xích đều xích một con cùng kỳ. Những con cùng kỳ này khác với con cùng kỳ gầy gò mà Trần Thiên Kiệt từng thấy trước đó. Con cùng kỳ gầy gò kia huyễn hóa thành hình người, còn những con cùng kỳ bị xích bởi huyết liên này đều lộ ra trên thân. Cùng kỳ toàn thân đỏ rực, ngoại hình giống một con hổ hung dữ, nhưng to lớn hơn cả châu nước. Trên lưng mọc một đôi cánh sắc bén, tính tình hung hãn ngang ngược, thấy người lạ bước vào liền không ngừng gầm thét. Chát, chát. Cùng kỳ vừa có động tĩnh, đại trận huyết sắc lập tức giáng xuống hàng ngàn chiếc roi máu, điên cuồng quất vào đám cùng kỳ trong nhà kho. Những con cùng kỳ vốn hung hãn ngang ngược lập tức đau đớn, cuộn tròn lại, trên người xuất hiện thêm nhiều vết máu, ngoài những vết roi mới, còn có rất nhiều vết sẹo dày đặc trông rất kinh hoàng, đã đóng vảy, rõ ràng đều là kiệt tác của đại trận huyết sắc. Theo những nhát roi rơi xuống, một lượng lớn khí màu hồng phấn trào ra. Cẩn thận! Dương Kiện lên tiếng nhắc nhở. Trần Thiên Kiệt và Hoàng Nhất theo bản năng dùng thần lực phong tỏa khoang mũi. Tuy nhiên, thứ khí có thể mê hoặc lòng người đó, không tràn về phía họ, mà bị những khối năng lượng màu đỏ máu tỏa ra từ đại trận huyết sắc bao vây chặt chẽ, sau đó đổ vào một chiếc bình sứ thanh hoa nhỏ. Là Giang Hải Bình, Dương Kiện kinh ngạc nói. Giang Hải Bình đó là bảo vật thánh linh, có thể thu thập những loại khí trịch độc nhất, những con sóng dữ dội nhất, ngọn lửa nóng bỏng nhất trên thế gian. Loại bảo vật thánh linh này rất hiếm gặp, cả Ký Châu hành tỉnh cũng không có mấy món, không ngờ vua của Quỷ Thị lại có thể kiếm được thứ này. Chương 2817. Trần Thiên Kiệt nhếch môi. Hắn vẫn nhớ khi trên đường, những kẻ trong Quỷ Thị thường nói trên đời này không có việc kinh doanh nào mà Quỷ Thị không làm được. Ở một nơi như Quỷ Thị, muốn có được Giang Hải Bình hiển nhiên không phải việc khó. Trần Thiên Kiệt hỏi, Dương Tư Khố, ngươi là quan của tỉnh hội thần phủ, ngươi nghĩ nên xử lý ổ chế độc này như thế nào? Dương Kiện trầm giọng nói, ban đầu tưởng rằng đón chúng ta là một đám nhân tộc, không ngờ lại là một lũ cùng kỳ. Cùng kỳ một tộc thực lực hùng mạnh, chúng ta không thể tùy tiện giết bọn chúng, phải thông báo cho tộc cùng kỳ đến Ký Châu thành nhận người. Trần Thiên Kiệt nói, vậy chúng ta phải ở đây canh giữ, chờ đại đô đốc và những người khác đến. Dương Kiện thở dài, đúng vậy. Trần Thiên Kiệt tê dại. Lúc này, Quỷ Thị Tri Vương chắc chắn đã nhận được tin, đang vội vã đến đây. Họ ở lại đây, chẳng phải là chờ chết sao? Tuy nhiên, tỉnh hội thần phủ có nhiều nỗi lo, cũng không thể trực tiếp giết những cùng kỳ này rồi bỏ đi. Trần Thiên Kiệt thở dài, chỉ có thể hy vọng đại đô đốc và những người khác đến nhanh hơn, đến muộn một bước, chúng ta đều phải chết ở đây. Vừa dứt lời của Trần Thiên Kiệt, một luồng uy áp khủng khiếp đột nhiên bao trùm toàn bộ sòng bạc. Ai dám gây sự trong sòng bạc của bản vương? Giọng nói như sấm rền, rung chuyển cả đất trời. Trần Thiên Kiệt và Dương Kiện đều run rẩy ba cái. Xong rồi, Dương Kiện mặt tái mét nói, giờ muốn chạy cũng không kịp, Quỷ Thị Chi Vương đến rồi. Hắn vội vàng lấy vô cực tính từ trong túi ra, nhanh chóng liên lạc với đại đô đốc Nam Hoài Liệt. Chỉ cần Nam Hoài Liệt và Tôn Hỷ có thể đến nhanh hơn, họ vẫn còn cơ hội chiến thắng. Hô! Lúc này, Nguyễn Khôi đã giải quyết được đối thủ, nhanh chóng xông vào hậu viện. Họ ngẩng đầu nhìn lên không trung, chỉ thấy giữa không trung vô số người đứng san sát nhau, đen kịt như đám mây muốn nhấn chim thanh. Mà trong số hàng trăm người đó, kẻ yếu nhất cũng là thần đồ hành giả Giác Thần, một thiên thần cũng không có. Người dẫn đầu khoác một chiếc áo choàng đen, mặt khô héo, đôi mắt trũng sâu lóe lên ánh lửa ma quái màu xanh lam, da dẻ tái nhợt như người lâu ngày không gặp ánh mặt trời, quả thật trông như quỷ dữ, không còn nghi ngờ gì nữa. Người này chính là lão đại của Quỷ Thị, vương của Quỷ Thị. Vương của Quỷ Thị nhìn xuống vài người trong viện, lạnh cười, ta tưởng rằng Nam Hoài Liệt đủ hiểu chuyện, vụ án tự sát cứ kéo dài mãi, không ngờ hắn cuối cùng vẫn bước vào vực sâu vạn trượng. Đằng sau lợi nhuận khổng lồ như vậy, ẩn chứa những lưỡi dao sắc bén đến mức nào? Hắn chỉ là một đại đô đốc, có mấy cái đầu mà đủ giết. Thật là giọng điệu cuồng vọng. Dương Kiện hít sâu một hơi, vào thời khắc quan trọng, lại không thấy chút hài hước nào như thường ngày, vô cùng dũng cảm bước lên. Hắn ngẩng cao đầu, lớn tiếng quát, bất kỳ thần châu nào cũng có chợ đen. Vì vậy, đối với sự tồn tại của Quỷ Thị, chúng ta đại đô đốc luôn nhắm một mắt mở một mắt. Nhưng điều đó không có nghĩa là các ngươi có thể vượt lên trên chính quyền. Chúng ta đại đô đốc sẽ nhanh chóng đến đây. Dưới ánh thần quang của tỉnh hội thần phủ, bất kỳ yêu ma quỷ quái nào cũng không thể trốn thoát, sẽ hóa thành tro bụi. Ngươi tên béo này, thật là hài hước. Vương của Quỷ Thị chế nhạo, ngươi sắp mất mạng rồi, còn ở đây đóng vai chính nghĩa anh hùng. Yên tâm đi, sau khi giết các ngươi, Nam Hoài Liệt sẽ nhanh chóng đến địa phủ tìm các ngươi. Trên Hoàng Tuyền Lộ, các quan chức cấp cao của tỉnh hội thần phủ có thể cùng nhau đi, không còn cô đơn.
còn cả ngươi. Ngay sau đó, ánh mắt lạnh lẽo đáng sợ của vương của Quỷ Thị đột nhiên dừng lại trên người Trần Thiên Kiệt. Vương của Quỷ Thị lạnh cười. Ngươi tên tiểu bối không biết trời cao đất dày. Vụ án thần tiên tán cũng là thứ mà một thiên thần cửu giai nhỏ bé như ngươi dám đụng vào. Một số sai lầm, một khi phạm phải thì không còn cơ hội hối hận nữa. Ta sẽ giết ngươi đầu tiên. Lời nói vừa dứt, áp lực khủng khiếp đó đột nhiên dồn hết vào một mình Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt đột ngột run rẩy toàn thân, cổ họng ngọt ngào, một ngụm máu tươi phun ra. Áp lực kia quá khủng khiếp, đôi chân Trần Thiên Kiệt liên tục run rẩy, suýt nữa quỳ xuống đất. Hô! Ngay lúc này, Hoàng Nhất bỗng nhiên bước tới, chắn trước mặt Trần Thiên Kiệt. Hoàng Nhất ngang kiếm trước người, nhìn về phía Quỷ Vương trên không. Nàng ngẩng đầu, nhưng trong mắt lại ánh lên sự khinh miệt đối với vạn vật. Giết hắn, cứ dựa vào ngươi. Chương 2818. Nhìn thấy Hoàng Nhất bỗng nhiên đứng ra, Quỷ Vương hơi sững sờ. Ngươi là ai? Hoàng Nhất mặt mày lạnh lùng, im lặng không đáp. Quỷ Vương hừ lạnh, một kẻ dung mạo còn đáng sợ hơn cả ta. Ở đây làm gì? Giả thần giả quỷ, lãng phí thời gian. Hắn vung tay lớn, quát, giết hết, không để một ai sống sót. Rõ. Theo mệnh lệnh của Quỷ Vương, lập tức có hơn 30 người từ trong đội ngũ xông ra, hung hăng xông về phía vài người trong viện. Nguyễn Khôi, Dương Kiện, Trần Thiên Kiệt và Khôi Lỗi Ngân Giáp đều căng mình, chuẩn bị sẵn sàng ứng chiến. Nhưng, suy, một đạo kiếm quang màu vàng hiện lên. Kiếm quang đó điên cuồng xoay tròn, tựa như một phần trăng tròn, lướt qua cổ của hơn 30 người. Soạt, hơn 30 người, bất kể giáp thần, bái thần, thỉnh thần hay hai cường giả bán thần trung kỳ trong đó, đều đứng chết lặng tại chỗ. Ngay sau đó, máu phun trào, hơn 30 thi thể và hơn 30 đầu người rơi lộn xộn xuống đất, tựa như một trận mưa máu. Một màn đột ngột xảy ra, khiến Trần Thiên Kiệt và Dương Kiện cảm thấy phấn chấn. Hai cường giả bán thần trung kỳ kia đều không phải đối thủ một chiêu của Hoàng Nhất. Điều này chứng minh lời Hoàng Nhất vừa nãy nói khi muốn giúp Nguyễn Khôi không phải là khoác lác. Nguyễn Khôi kinh ngạc nhìn Hoàng Nhất. Người phụ nữ này có thân hình hoàn mỹ, nhưng dung mạo xấu xí, lại có thực lực khủng khiếp như vậy. Trần Thiên Kiệt tìm được người giúp đỡ này từ đâu? Quan trọng hơn, khi Hoàng Nhất ra tay, Nguyễn Khôi lại không cảm nhận được khí tức cảnh giới của Hoàng Nhất. Liệu Hoàng Nhất không chỉ là bán thần trung kỳ, mà là hậu kỳ bán thần? Hừ. Vương của Quỷ Thị kinh ngạc nhìn Hoàng Nhất. Ban đầu hắn không hề để Hoàng Nhất vào mắt. Những người hắn muốn giết là Trần Thiên Kiệt đang điều tra án tình, Dương Tư Khố của tỉnh hội Thần Phủ, kẻ phản bội Quỷ Thị là bà chủ Hồng Tụ Chiêu Nguyễn Khôi. Còn về Tôn Binh có dung mạo độc đáo kia, Hoàng Nhất xấu xí vô cùng, và Khôi Lỗi Ngân Giáp chỉ sánh ngang bái thần, hắn căn bản không thèm để ý. Ai ngờ, nữ nhân xấu xí đến thảm không nỡ nhìn này, lại cho hắn một bất ngờ lớn như vậy, có chút ý thú. Quỷ Vương khóe môi khẽ vểnh lên, nói, ban đầu tưởng rằng trận chiến này sẽ một chiều, cực kỳ nhàm chán, không ngờ ngươi lại khơi dậy chút hứng thú của ta. Nói xong, Quỷ Vương búng tay, hô, ho. Một gã trung niên khí tức thâm trầm đứng ra. Trung niên nhân ý niệm vừa động, cảnh giới khí tức bùng phát, hậu kỳ bán thần. Quỷ Vương trêu chọc, ta có hai vị đại tướng dưới tay, hắn là một trong số đó, người đời gọi là Thiên Quỷ Hộ Pháp, hãy để hắn đấu với ngươi cái tên xấu xí này vài chiêu đi. Đi, Thiên Quỷ Hộ Pháp, trước tiên chém chết cái tên xấu xí kia, sau đó lại giết hết tất cả mọi người trong viện. Rõ. Thiên Quỷ Hộ Pháp đáp một tiếng, rồi lạnh lùng nhìn Hoàng Nhất. Ta là hậu kỳ bán thần, giết nữ nhân xấu xí như ngươi, chẳng khác gì làm bẩn tay ta, cho ngươi một cơ hội tự sát, linh hồn còn có thể luân hồi chuyển thế. Nếu ta ra tay, sẽ khiến ngươi thần hồn câu diệt. Nhiều lời vô nghĩa, Hoàng Nhất lạnh lùng biểu môi, rồi vung một kiếm. Ánh kiếm màu vàng lại xuất hiện. Suy. Cái tên sở hữu cảnh giới bán thần hậu kỳ Thiên Quỷ Hộ Pháp đang định ra tay đánh tan ánh kiếm đó, bỗng nhiên thân thể cứng đờ, khoảnh khắc trước còn lơ lửng giữa không trung ánh kiếm màu vàng, khoảnh khắc sau đã ngang nhiên đặt trên cổ hắn. Tuy nhiên, xẹt, một đạo máu bắn ra. Thiên Quỷ Hộ Pháp ngay lập tức lìa đầu. Theo thi thể Thiên Quỷ Hộ Pháp rơi xuống, toàn trường lập tức bùng nổ một trận xôn xao. Kinh ngạc, kinh ngẩn. Dù là cao thủ bên cạnh Quỷ Vương hay Trần Thiên Kiệt cùng những người khác đều trợn mắt, không dám tin nhìn tất cả những gì trước mắt. Chuyện gì đang xảy ra? Cái tên Thiên Quỷ Hộ Pháp đó là cường giả bán thần, hơn nữa còn là hậu kỳ bán thần, và cùng cảnh giới với tư trưởng vũ khố tư thần Châu Tôn Hỷ ở tỉnh hội. Hắn vậy mà không phải đối thủ một chiêu của Hoàng Nhất sao? Chương 2819. Dương Triện nuốt nước bọt, chấn động nhìn bóng lưng của Hoàng Nhất. Trời đất ơi!
Người đàn bà này dây sát hậu kỳ bán thần. Chẳng lẽ nàng ta lại là bán thần đỉnh phong? Đường đường là bán thần đỉnh phong, tại sao lại phải tới tham gia cuộc tuyển chọn thành chủ Ký Châu? Cho dù là một vị trí phó của tỉnh hội Thần Châu cũng không có gì là quá đáng cả. Trần Thiên Kiệt trợn mắt há hốc mồm nói, ta từng nghe nàng nói, nàng đảm nhận chức vụ đại đô đốc của Thần Châu bình thường mới được 36 năm. Chắc là do tư lịch chưa đủ, vẫn chưa đủ để leo lên vị trí cao hơn, cho nên chỉ có thể chọn tham gia tuyển chọn thành chủ của Ký Châu thành trước. Nguyễn Khôi không thể tin nổi nói, Trần đại đô đốc, ý ngươi là nàng ta cũng là một trong những người tham gia tuyển chọn. Lần tuyển chọn thành chủ Ký Châu này lại có cường giả như vậy sao? Theo sau việc Thiên Quỷ hộ pháp bị giết, Quỷ Vương cũng ngẩn người một lúc, sau đó mới hoàn hồn lại. Hắn chấn động nhìn về phía Hoàng Nhất, nói, từ đâu ra cường giả như vậy? Chưa từng nghe nói tỉnh hội thần phủ có nhân vật như ngươi. Ngươi rốt cuộc là ai? Hoàng Nhất thản nhiên nói, ta không là ai cả, nhưng ngươi muốn giết hắn thì chính là không được. Hắn, Quỷ Vương ngẩn ra trước, sau đó nhìn về phía Trần Thiên Kiệt, nói, ngươi không phải người của tỉnh hội thần phủ, ngươi chỉ đang bảo vệ hắn. Hắn là gì của ngươi? Nam nhân của ngươi sao? Hoàng Nhất kiệm lời nói, bạn. Hai chữ bình thường từ trong miệng Hoàng Nhất thốt ra lại trở nên vô cùng quý giá. Trong lòng Trần Thiên Kiệt dâng lên một dòng nước ấm. Hắn biết quá khứ của Hoàng Nhất. Khi ở trong kết giới, Hoàng Nhất từng kể cho hắn nghe về trải nghiệm cuộc đời mình. Từ tu hành giới đến tiên giới, rồi đến thần giới, Hoàng Nhất đều không có bạn bè. Nàng đã trải qua quá nhiều sự phản bội khắc cốt ghi tâm. Nàng cô độc quá lâu rồi. Thế nhưng hiện tại, nàng lại nói, Trần Thiên Kiệt là bạn của nàng. Điều này làm sao Trần Thiên Kiệt không cảm động cho được? Dù sao, khi ở trong kết giới, những lời Trần Thiên Kiệt nói với Hoàng Nhất vốn chỉ là muốn sống sót từ trong tay Hoàng Nhất mà thôi. Không ngờ lại được Hoàng Nhất coi là tri kỷ, cho rằng hắn là người duy nhất trên thế giới này hiểu nàng. Và coi Trần Thiên Kiệt là bạn. Sau khi cảm động, Trần Thiên Kiệt thậm chí có chút hổ thẹn. Bạn? Hừ. Quỷ Vương hừ lạnh một tiếng, ánh mắt âm trầm nói, đã ngươi coi trọng người bạn này như vậy, vậy thì các ngươi cùng nhau đi chết đi, giết sạch bọn chúng. Theo tiếng nói của Quỷ Vương vừa dứt, mấy trăm người phía sau đồng loạt lao về phía mấy người trong sân. Thành thế vang dội, tiếng hò hét giết chóc rung trời. Sắc mặt Trần Thiên Kiệt và mấy người biến đổi. Trong mấy trăm người này, có hơn 300 người là cảnh giới giác thần, cảnh giới bái thần, thỉnh thần cảnh và thần đồ hành giả. Hơn 300 người này giết chết Trần Thiên Kiệt, Dương Kiện, Công Minh, Khôi Lỗi Ngân Giáp chắc chắn không có vấn đề gì. Cường giả cảnh giới bán thần còn nhiều tới 13 vị. Trong đó có 8 vị bán thần sơ kỳ, 4 vị bán thần trung kỳ, 1 vị hậu kỳ bán thần. Chỉ cần những bán thần này có thể kéo chân Hoàng Nhất, dù chỉ kéo chân trong chốc lát, cũng đủ để giết chết Nguyễn Khôi và những người khác. Vù. Thế nhưng đối mặt với cục diện sinh tử này, Hoàng Nhất không chút biểu cảm, chỉ lại vung một kiếm. Kiếm khí màu vàng tái hiện. Đây là kiếm thứ 3 mà Hoàng Nhất vung ra. Kiếm quang xoay tròn, tựa như minh nguyệt. Phù, xẹt. Tiếng máu tươi bắn tung tóe vang lên liên hồi. Trong đó không hề lẫn chút tiếng kêu thảm thiết nào, bởi vì tất cả mọi người đều bị cắt đứt đầu trong lúc chưa kịp phản ứng, đầu thân đôi nơi. Trên không trung, máu tươi, thi thể, đầu lâu rơi xuống như mưa. Hơn 300 người kia còn chưa kịp tiến vào sân, đã toàn bộ hóa thành thi thể. Chỉ một kiếm, dây sát hơn 300 cường giả quỷ thị. Trong đó còn bao gồm 13 vị bán thần. Vị vua của quỷ thị vốn đang khí thế hung hăng, trong nháy mắt trở thành kẻ cô độc. Đối mặt với cảnh tượng chấn động này, Quỷ Vương ngây người, Trần Thiên Kiệt và Dương Kiện cùng những người khác đều ngây người. Họ chấn động nhìn Hoàng Nhất, gương mặt xấu xí kia, vào khoảnh khắc này dường như tỏa ra ánh sáng thánh khiết, khiến người ta nhịn không được muốn quỳ lạy. Trần Thiên Kiệt bỗng nhiên tưởng tượng ra, những kẻ từng coi thường Hoàng Nhất ở tu hành giới, tiên giới, thậm chí là thần giới, sau khi chứng kiến thiên phú và thực lực của Hoàng Nhất, sẽ lộ ra gương mặt nịnh nọt như thế nào. Người đàn bà này, quá mạnh, quá tàn nhẫn, quá lợi hại. Chương 2820. Cái này. Quỷ Vương sững sờ hồi lâu, cuối cùng mới hoàn hồn. Hắn thực sự không dám tin, người phụ nữ xấu xí đến cực điểm kia, chỉ cần tùy tay vung một kiếm, hắn đã trở thành kẻ cô độc. Số trăm thủ hạ kia, chính là lực lượng hắn bồi dưỡng trong quỷ thị suốt hàng chục triệu năm. Đặc biệt là 2 vị hậu kỳ bán thần, mỗi năm đều cần tốn rất nhiều thần ngọc để thu mua. Vô số thần ngọc đổ vào, đầu tư trong nháy mắt hóa thành bong bóng. Trong chốc lát, một luồng giận dữ nồng đậm từ lồng ngực Quỷ Vương bùng nổ. Trong đồng tử lóe lên hỏa quỷ, trào dâng sát khí sôi sục. Ngươi, thực sự rất đáng chết. Quỷ Vương nghiến răng nói, có thể dây sát hậu kỳ bán thần, chứng tỏ ngươi ít nhất cũng là bán thần đỉnh phong. Nhưng dù vậy thì sao?
Ngươi có biết Tỉnh hội thần phủ ban đầu tại sao không muốn nhúng tay vào vụ án này không? Vì Nam Hoài Liệt không muốn đắc tội ta. Hắn một bán thần đại viên mãn, tại sao không dám đắc tội ta? Vì hắn không có tự tin đánh bại ta. Đây cũng là lý do bản vương có thể thống lĩnh quỷ thị hàng chục triệu năm mà vẫn đứng vững. Lời nói vừa dứt, trên người quỷ vương đột nhiên bộc phát ra khí thế mạnh mẽ của bán thần đại viên mãn. Vương Kiện và Nguyễn Khôi sắc mặt tái mét. Từ đầu đến cuối, những lời đồn về quỷ vương trong quỷ thị đều là quỷ vương sở hữu cảnh giới bán thần đỉnh phong. Ai có thể ngờ quỷ vương lại là một bán thần đại viên mãn. Hắn giấu kỹ thật sâu. Bán thần đại viên mãn đã là cảnh giới đỉnh cao của bán thần rồi. Không trách được, đối với sự tồn tại của quỷ thị, Tịnh hội thần phủ vẫn luôn nhắm một mắt mở một mắt. Ngay cả Nam Hoài Liệt cũng không muốn dễ dàng đắc tội một bán thần đại viên mãn. Rốt cuộc một khi quỷ thị và Tịnh hội thần phủ đấu đá nhau, khiến sự việc trở nên nghiêm trọng, bất kể ai thắng ai thua, Ký Châu Thành thậm chí cả Thần Châu đều sẽ sinh linh đồ thảm. Vị trí đại đô đốc của Nam Hoài Liệt chắc chắn không bảo toàn được. Trần Thiên Kiệt lưng lạnh toát, vội vã thúc giục Dương Kiện. Đại đô đốc họ đến đâu rồi? Sao vẫn chưa tới? Dương Kiện đổ mồ hôi trên trán, nói, sắp rồi, sắp rồi, sắp rồi. Sắp rồi là bao lâu nữa? Trần Thiên Kiệt có chút bất lực. Đó bán thần đại viên mãn a. Vung tay một cái, bọn họ những người này ngay cả xương vụn cũng không còn sót lại. Hoa Nhất mới phi thăng hơn vạn năm. Nàng dù thiên phú mạnh mẽ hơn nữa, nhiều nhất cũng chỉ là bán thần đỉnh phong, căn bản không thể cản được quỷ thị tri vương. Rốt cuộc phải làm sao đây? Đối mặt với bán thần đại viên mãn, bọn họ thậm chí chạy cũng không thoát được. Ta có thể. Lúc này, Tôn Binh lại bước lên. Trần Thiên Kiệt nhìn hắn một cái. Đây không phải lần đầu tiên Tôn Binh nói ta có thể. Nhưng vì Tôn Binh là tam thái tử, để lại cho hắn. Nếu Tôn Binh xảy ra chuyện, Trần Thiên Kiệt thực sự không biết phải giải thích thế nào với tam thái tử. Hơn nữa, một Tôn Binh tầm thường nhất của thần Long tộc, làm sao có thể là đối thủ của quỷ thị tri vương. Trần Thiên Kiệt vẫy tay. Tôn Binh nghiêm túc nói, ta thực sự có thể. Lúc này, Hoa Nhất quay đầu, liếc nhìn Tôn Binh một cái, lạnh nhạt nói, không, ngươi không thể. Tôn Binh ủy khuất nói, tại sao? Hoa Nhất lạnh nhạt nói, bởi vì ta ra tay là đủ. Nghe thấy lời này, mắt Trần Thiên Kiệt sáng lên. Hoa Nhất, ngươi. Hoa Nhất không tiếp lời, mà quay đầu lại, ngẩng cao cổ nhìn khí thế hùng hồn của quỷ thị tri vương, lạnh nhạt nói, vừa rồi ngươi nói, ta có thể giết hậu kỳ bán thần, chứng tỏ ta là bán thần đỉnh phong. Có một chuyện ngươi hiểu lầm rồi. Quỷ thị tri vương cười khẩy, chuyện gì? Hoa Nhất chế nhạo, không chỉ bán thần đỉnh phong có thể dây sát hậu kỳ bán thần đại viên mãn cũng có thể. Vừa dứt lời, Hoa Nhất đột nhiên bộc phát ra khí tức cảnh giới của mình. Đây là lần đầu tiên mọi người cảm nhận được cảnh giới của Hoa Nhất. Bán thần đại viên mãn. Mắt Trần Thiên Kiệt cùng những người khác đồng loạt mở to. Họ đã đánh giá quá cao thực lực của Hoa Nhất rồi, không ngờ vẫn còn đánh giá thấp. Hoa Nhất chỉ mới phi thăng được 8.000 năm. Chỉ hơn 1 vạn năm ngắn ngủi, nhiều người có lẽ còn chưa thể đột phá nổi một tiểu cảnh giới, mà Hoa Nhất lại khổ tu từ đạo cảnh đến bán thần đại viên mãn. Trần Thiên Kiệt bỗng nhiên hiểu ra câu nói của Hoa Nhất. Ông trời là công bằng, Ngài cho ta dung mạo xấu xí đến cực điểm, nhưng cũng ban cho ta thiên phú tốt đẹp đến cực điểm. Quả nhiên là thiên phú tốt đẹp đến cực điểm. Trần Thiên Kiệt kinh ngạc đến mức suýt không nói nên lời. Chương 2821, thiên phú của Hoa Nhất, thậm chí còn ở trên cả hắn. Hoa Nhất là người vùi đầu khổ tu, còn Trần Thiên Kiệt thì sao? Hắn có thể dùng hơn 1.000 năm thời gian tu luyện tới thiên thần cửu giai là vì gặp được đủ loại kỳ ngộ. Nếu là vùi đầu khổ tu, Trần Thiên Kiệt hiện tại có thể đạt tới thần vệ cửu giai đã là ghê gớm lắm rồi. Điều này không thể nào. Sau khi cảm nhận được cảnh giới của Hoa Nhất, đồng tử của quỷ thị tri vương co rút lại, chấn kinh nói, ngươi là một kẻ dự thi, sao có thể là bán thần đại viên mãn? Ngươi và Nam Hoài Liệt cùng cấp, hà tất phải đi tranh cử cái chức thành chủ Ký Châu cỏn con kia. Hoa Nhất lại trở nên kiệm lời như vàng, nàng không tiếp lời, chỉ lạnh lùng nói, đến chiến. Sắc mặt quỷ thị tri vương lúc xanh lúc trắng, đến chiến. Hắn làm sao có thể thực sự đánh với Hoa Nhất? Hai người đều là bán thần đại viên mãn, trong thời gian ngắn khẳng định khó phân thắng bại. Một khi hắn bị Hoa Nhất kéo chân lại, đợi đến khi Nam Hoài Liệt tới, 2 đánh 1, hắn tất chết không nghi ngờ. Quỷ vương có thể gây dựng quỷ thị lớn đến mức này, tuyệt đối không phải dựa vào sự lỗ mãn nhất thời. Hắn rất rõ ràng mình muốn cái gì, càng rõ ràng lúc nào nên làm cái gì. Quỷ vương hít sâu một hơi, lấy vô cực kính từ trong ngực ra, gửi đi một tin tức. Trần Thiên Kiệt thấy vậy nhíu mày nói, hắn gửi cho ai? Dương Kiện nhíu mày nói, ta cũng không biết. Theo lý mà nói,
Quỷ vương đã là tồn tại lớn nhất mạnh nhất của quỷ thị này rồi, còn ai có thể giúp được hắn? Vù. Ngay lúc hai người đối thoại, Hoàng Nhất vung ra một kiếm. Quỷ vương mặt mũi dữ tợn, khiêu khích. Người đàn bà xấu xí kia lại dám vung kiếm với hắn, vị vương của quỷ thị đường đường này. Ta không giết ngươi, ngươi lại cứ muốn tìm chết. Quỷ vương rít lên, đã như vậy thì ngươi đi chết đi. Tam cấp thần thông, quỷ thần khắp. Theo tiếng nói của quỷ vương rơi xuống, trong không trung bỗng nhiên hiện ra hàng ngàn hàng vạn hư ảnh lệ quỷ. Những lệ quỷ kia mặt đầy máu tươi, quỷ khóc sói gào, âm thanh thê lương. Tất cả âm thanh hội tụ lại với nhau, hình thành từng đợt âm ba đòi mạng, bao trùm về phía Hoàng Nhất và Trần Thiên Kiệt cùng những người khác trong sân. Là âm ba thần thông. Sắc mặt Dương Kiện hơi biến đổi nói, âm ba thần thông có thể giết người trong vô hình. Hơn nữa, quỷ thần khắp này lại là tam cấp thần thông, không nên như vậy chứ. Cường giả cảnh giới bán thần, tối đa chỉ có thể lĩnh ngộ nhị cấp thần thông. Tại sao hắn có thể thi triển ra tam cấp thần thông? Nhị cấp thần thông? Tam cấp thần thông? Trần Thiên Kiệt ngẩn ra, nói đây là ý gì? Dương Kiện không kịp trả lời, bởi vì lúc này âm ba thần thông kia đã bao trùm toàn bộ tiểu viện. Khoảnh khắc tiếp theo, tất cả kiến trúc, sinh vật trong sân đều sẽ hóa thành tro bụi. Vù. Ngay lúc này, năng lượng âm ba có thể nhìn thấy bằng mắt thường bỗng nhiên chấn động dữ dội, sau đó bị một đạo kiếm khí màu vàng điên cuồng hấp thụ nuốt chửng vào trong. Kiếm khí màu vàng kia chính là một kiếm mà Hoàng Nhất vừa vung ra. Tình huống gì thế này? Một màn đột ngột xảy ra khiến mắt quỷ thị tri vương trợn trừng. Trần Thiên Kiệt và những người khác cũng đều ngẩn người. Năng lượng âm ba vừa rồi đâu? Kiếm khí kia lại có hiệu quả thôn phệ. Vù. Sau khi kiếm khí màu vàng nuốt chửng toàn bộ năng lượng âm ba, nó nhanh chóng bành trướng, từ rộng 1 trượng ban đầu, bành trướng lên tới rộng 100 trượng. Kiếm khí màu vàng khổng lồ giống như có sinh mệnh, chuẩn xác oanh kích về phía quỷ vương. Quỷ vương rít lên, điều này không thể nào. Tứ cấp thần thông, tại sao ngươi là một bán thần lại có thể phóng thích ra tứ cấp thần thông? Đồ xấu xí, ngươi cứ đợi đó cho lão tử, có một ngày lão tử sẽ lột da mặt ngươi làm giày, mỗi ngày dẫm dưới chân. Nói xong, quỷ vương hai tay xé toạc không gian, muốn chạy trốn. Chạy! Ánh mắt Hoàng Nhất lạnh lùng, tùy tay vung lên, vù. Kiếm khí màu vàng tròn như trăng rằm kia lập tức tăng tốc, giống như một tia chớp trong nháy mắt xuất hiện trong khe nứt không gian. Xoẹt một tiếng, khe nứt không gian khép lại, một cái đầu nhảy ra từ trong khe nứt, còn thân thể thì rơi xuống phía bên kia của khe nứt không gian. Một. Đợi đến khi cái đầu kia rơi từ trên không xuống, đập vào trong sân, trái tim của Trần Thiên Kiệt và những người khác lập tức đập loạn lên dữ dội. Quỷ vương. Đó là đầu của quỷ vương. Đương đương là quỷ thị tri vương, chủ nhân của quỷ thị, cường giả số 1 quỷ thị, bán thần đại viên mãn. Vậy mà bị Hoàng Nhất một kiếm chém chết. Khủng bố đến mức này. Chương 2822. Khi Dương Kiện và Nguyễn Khôi một lần nữa nhìn về Hoàng Nhất, trong mắt đã tràn đầy sự kính sợ. Ai cũng không ngờ rằng nữ tử xấu xí tham gia tranh cử thành chủ Ký Châu này lại có cảnh giới tương đương với đại đô đốc tỉnh hội thần Châu Nam Hoài Liệt, bán thần đại viên mãn, cảnh giới đỉnh cao của bán thần. Kinh hoàng hơn là nữ tử xấu xí này lại lĩnh ngộ một môn thần thông cấp 4, trong nháy mắt giết chết quỷ thị tri vương cùng cảnh giới. Tại sao lại như vậy? Tại sao nàng lại có thể nắm giữ thần thông cấp 4? Hai người thật sự không thể hiểu được. Trần Thiên Kiệt nhìn bóng hình hoàn mỹ của Hoàng Nhất, biểu cảm trên mặt nhanh chóng chuyển từ kinh ngạc sang vui mừng. Những lời mình nói với Hoàng Nhất trong kết giới vốn chỉ là để không bị loại, ai ngờ lại bất ngờ ôm được một đùi to. Thậm chí, cái đùi to này còn mạnh mẽ và chắc chắn hơn những gì hắn tưởng tượng. Hoàng Nhất, ngươi thật lợi hại a. Trần Thiên Kiệt kinh ngạc nói, trong kết giới, ta còn tưởng ngươi chỉ là bán thần sơ kỳ thôi. Hoàng Nhất quay người nhìn Trần Thiên Kiệt, nói, chính vì đạt đến cảnh giới bán thần đại viên mãn, nên ta mới phải tu luyện theo phương thức này, để cầu thành tựu đại viên mãn trong việc tu tâm, tâm tính hướng đến sự hoàn mỹ, rồi mới có thể chứng đạo thành thần. Hoàng cô nương. Dương Kiện lon ton chạy tới, nịnh nọt nói, có thể hỏi cô một câu được không? Ta rất tò mò, cô là bán thần đại viên mãn, cảnh giới này tuy mạnh, nhưng vẫn chưa đến mức có thể lĩnh ngộ thần thông cấp 4. Cô làm được là như thế nào a? Hoàng Nhất thần tình lạnh lùng, không đáp lời hắn, thậm chí không thèm nhìn hắn một cái. Điều này khiến Dương Kiện có chút ngượng ngùng, không nhịn được gãi đầu. Trần Thiên Kiệt bật cười, xem ra Hoàng Nhất chỉ đặc biệt với mình một chút. Trần Thiên Kiệt để giảm bớt sự ngượng ngùng cho Dương Kiện, liền cho hắn một chủ đề. Dương Tư Khố, ngươi vừa nói, việc phân cấp thần thông này là có ý gì? Thần thông cấp 1, thần thông cấp 2 các loại,
Ta hình như chưa từng nghe đến khái niệm này. Ngươi có thể giúp ta giải thích một chút được không? Được. Dương Kiển thuận theo tình thế, vội vàng cười với Trần Thiên Kiệt, giải thích, kỹ năng thần thông ngươi biết chứ? Chia làm 4 cấp: hạ phẩm, trung phẩm, thượng phẩm, cực phẩm, cực phẩm. Một gậy một mạc không chút hoa mỹ mà ngươi thi triển lúc trước, hẳn là cực phẩm thần kỹ chứ? Trần Thiên Kiệt gật đầu nói, phải. Dương Kiển nói, cực phẩm thần kỹ của ngươi không được, cấp bậc quá thấp, chỉ mới chạm ngưỡng cực phẩm thần kỹ thôi. Trần Thiên Kiệt hơi nhướng mày. Quả nhiên, Dương Kiển này có con mắt tin tường. Uy lực của Bách Tịch quả thực chỉ mới chạm ngưỡng cực phẩm thần kỹ. Tuy nhiên, hắn còn có chiêu thức thứ hai là thông u. Nhưng thông u uy lực quá mạnh, hắn hiện tại khó có thể nắm bắt được, tốn quá nhiều thời gian. Vì vậy Trần Thiên Kiệt dự định đợi đến khi đột phá đỉnh tầng 9 hoặc đột phá cảnh giới giác thần rồi mới đi nắm bắt, khi đó sẽ đạt được hiệu quả gấp đôi. Dương Kiển tiếp tục nói, cảnh giới bái thần có thể nắm giữ một môn thần thông của thượng cổ đại thần, ngươi biết chứ? Trần Thiên Kiệt gật đầu. Cảnh giới giác thần, giác tỉnh một tia thần tính, thiết lập liên hệ cảm ứng mơ hồ với một vị thượng cổ đại thần. Cảnh giới bái thần, trở thành đệ tử ghi danh của vị thượng cổ đại thần này và giác tỉnh một loại thần thông. Cảnh giới thỉnh thần, trở thành đệ tử chính thức của vị thượng cổ đại thần này và có được khả năng thỉnh thần giúp đỡ. Dương Kiển nói, thần thông mà cảnh giới bái thần nắm giữ thường là thần thông cấp 1, uy lực tương đương với cực phẩm thần kỹ mà ngươi nắm giữ. Dĩ nhiên, cũng có một số thần đồ hành giả cảnh giới bái thần, thượng cổ đại thần mà họ thờ phụng có thực lực mạnh mẽ, nên họ có thể nắm giữ thần thông cấp 2, uy lực sánh ngang với cực phẩm thần kỹ hàng đầu. Trần Thiên Kiệt hơi nhướng mày, thầm nghĩ, thần thông cấp 2 này hẳn là tương đương với uy lực của thông u. Dương Kiển tiếp tục nói, đến cảnh giới bán thần còn có một cơ hội nữa để lĩnh ngộ thần thông. Bởi vì bán thần là khúc dạo đầu trước khi thành thần. Một khi thành thần, ngươi sẽ ngang hàng với sư phụ của mình là thượng cổ đại thần. Cho nên để thu phục ngươi, thượng cổ đại thần sẽ ban xuống một luồng thần tính, giúp ngươi lĩnh ngộ một môn độc nhất vô nhị, cũng coi như chiếm được một ân tình của ngươi. Những cường giả bán thần bình thường vào lúc này sẽ lĩnh ngộ cấp 2. Những kẻ đã nắm giữ thần thông cấp 2 ngay từ cảnh giới bái thần, khi đạt đến cảnh giới bán thần, liền có thể lĩnh ngộ thần thông cấp 3. Quỷ Thị Tri Vương và Đại Đô Đốc Nam Hoài Liệt của chúng ta nắm giữ chính là cấp 3, thuộc loại yêu nghiệt. Nhưng Hoàng Nhất cô nương vừa rồi một kiếm kia lại là cấp 4. Giờ ngươi hiểu vì sao ta lại kinh ngạc như vậy rồi chứ? Nghe những lời này, Trần Thiên Kiệt không khỏi biểu môi. Chương 2823. Thiên phú yêu nghiệt của Hoàng Nhất, quả thật không thể dùng lẽ thường mà suy đoán. Đương nhiên, nếu Dương Kiển biết Hoàng Nhất đến thần giới mới chỉ 1.800.000 năm, e rằng ngay cả ý định đâm đầu vào tường chết quách cho xong cũng có. Người so với người, tức chết người mà. Được rồi, hiện tại Quỷ Thị Tri Vương đã chết. Dương Kiển vươn vai một cái, thoải mái nói, chúng ta có thể ở đây canh giữ đám cùng kỳ kia, tỉnh đợi Đại Đô Đốc bọn họ tới. Vụ án tự sát này, đến đây coi như đã phá. Trần Đại Đô Đốc, ngươi có công không nhỏ nha. Trần Thiên Kiệt mỉm cười, đang định nói chuyện. Phút chốc, sắc mặt Trần Thiên Kiệt đột ngột thay đổi. Đại địa bắt đầu chấn động. Toàn bộ tiểu viện, đất rung núi chuyển. Một tiếng ầm vang lên. Kiến trúc sòng bạc bị một luồng năng lượng cường đại oanh nát. Sắc mặt Trần Thiên Kiệt trở nên khó coi hơn. Phải biết rằng, kiến trúc trong Quỷ Thị đều được trận pháp bảo vệ. Dù là chiến đấu cấp bậc Nguyễn Khôi, cũng không thể làm tổn hại kiến trúc dù chỉ một chút. Kẻ đến là ai, lại có thể oanh nát sòng bạc? Sao xa? Kiến trúc sòng bạc vừa bị oanh nát, một lượng lớn binh lính, vũ trang đầy đủ liền như thủy triều tràn vào tiểu viện. Toàn bộ tiểu viện bị vây kín không một kẽ hở, bên trong tiểu viện, bên ngoài tiểu viện, 3 tầng trong 3 tầng ngoài. Thậm chí, ngay cả trên không trung tiểu viện cũng lơ lửng hàng ngàn binh lính, đen nghịt một mảng, thanh thế to lớn. Là quân đoàn Phục Hổ. Dương Kiển trợn mắt nói, quân đoàn Phục Hổ sao lại đột nhiên xuất hiện ở Quỷ Thị? Trần Thiên Kiệt nhíu mày nói, có phải là người do Đại Đô Đốc mang đến không? Dù sao hơn 1.000 con cùng kỳ kia, tổng phải có người trông coi. Không thể nào. Dương Kiển trầm giọng nói, Đại Đô Đốc chỉ có thể điều động Huyết Ngưu quân đoàn và Xích Phượng quân đoàn nằm ngoài Ký Châu thành, mà quân đoàn Phục Hổ trước mắt này chính là một trong những quân đoàn ác chủ bài của 10 tỷ quân Ký Châu. Đại Đô Đốc không có tư cách điều động, chẳng lẽ là tỉnh úy đại tướng quân tới? Nhưng tỉnh úy đại tướng quân sao lại liên quan đến Quỷ Thị? Không. Lúc này, Nguyễn Khôi âm lãnh nói, ở Ký Châu thành, đại nhân vật có thể điều động quân đoàn Phục Hổ, ngoài tỉnh úy đại tướng quân ra, còn có 3 người. Châu trưởng đại nhân Ngư Bạch Mộ, cùng với 2 vị phó châu trưởng, Ngưng Đông phó châu trưởng, Bạch Lý Kim Ô phó châu trưởng. Thấy sắc mặt Nguyễn Khôi khó coi,
Cộng thêm giọng điệu âm lãnh này của Nguyễn Khôi, mắt Dương Kiện trợn trừng lên, lập tức phản ứng lại. Châu trưởng Ngư Bạch Mộ đang bế quan, hơn nữa, với tư cách là quan hành chính cao nhất của Ký Châu hành tỉnh, đã là người đứng đầu Ký Châu hành tỉnh, không thể nào làm chuyện tự hủy hoại tiền đồ. Tuyệt đối không thể liên quan đến loại bột thần tiên ở quỷ thị này. Còn về Ngân Đông phó châu trưởng, vụ án bột thần tiên chính là do Ngân Đông gây áp lực lên tỉnh hội thần phủ, bắt tỉnh hội thần phủ đi điều tra. Hồng Tụ Chiêu cũng là một quân cờ ẩn mà Ngân Đông phó châu trưởng đặt xuống tại quỷ thị. Vậy thì, người điều động quân đoàn phục hổ là ai, đã rất rõ ràng. Bách Lý Kim Ô phó châu trưởng. Quỷ thị tri vương tuy cực lực cường đại, thủ hạ đông đảo, trưởng quản toàn bộ quỷ thị, nhưng nhiều nhất chỉ có thể để bột thần tiên lưu truyền trong quỷ thị. Dựa vào đâu mà dám bán tư cách phân phối, bán bột thần tiên ra toàn bộ Ký Châu thành. Dương dạy tốt thẻ kết bờ chê. Dương diệu tra, chăn bột trí cha, thanh bột trí cha. Được, chỉ tốt cha, đầu bột thị trao thanh bột quỷ thị. Dương dầu chuột thác, thậm chí là khuếch tán ra toàn bộ tỉnh hội thần châu. Rất rõ ràng, sau lưng quỷ vương còn có một bàn tay lớn đang thao túng. Trước khi quỷ vương bị Hoàng Nhất chém giết, từng dùng vô cực tính liên lạc với một người, không nghi ngờ gì nữa. Người này, tất nhiên chính là Bách Lý Kim Ô. Sao xa. Lúc này, quân đoàn phục hổ vây quanh mọi người trong tiểu viện nhường ra một con đường. Một người đàn ông trung niên dáng người gầy gò, mang theo nụ cười đi vào. Người này mặc một bộ kim bào rộng thùng thình, trong tay cầm một cây quạt xếp, đầu đội khăn vuông màu vàng, trên mặt mang theo nụ cười giả tạo như hổ cười. Dương Từ Khố, đã lâu không gặp, gần đây khỏe không? Quả nhiên. Nhìn thấy người tới, Dương Kiện chỉ cảm thấy tim thắt lại. Người tới, quả nhiên là phó châu trưởng Bách Lý Kim Ô, phó châu trưởng đại nhân. Dương Kiện cung kính hành một lễ, cúi đầu nói, hạ quan gần đây vẫn khỏe, thân thể khang kiện, ăn gì cũng thấy ngon, làm phiền đại nhân bận tâm. Hạ. Bách Lý Kim Ô cười ha, nói, đã ăn gì cũng thấy ngon, vậy thì về tỉnh hội thần phủ ăn cơm của ngươi đi. Vụ án tự sát được các ngươi phá giải, bản đại nhân rất vui mừng. Nơi này cứ giao cho bản đại nhân và quân đoàn phục hổ đi, các ngươi có thể rời đi rồi. Chương 2824. Dương Kiện hít thở không thông. Giao cho Bách Lý Kim Ô. Hiện tại mắt xích cuối cùng của vụ án tự sát đã rõ ràng như ban ngày. Bách Lý Kim Ô mới là kẻ thao túng đứng sau màn thực sự. Mọi lợi ích cuối cùng đều chảy vào túi tiền của Bách Lý Kim Ô. Một khi giao nơi này cho Bách Lý Kim Ô, vụ án tự sát còn có thể phá được sao? Những cùng kỳ trong phòng củi chắc chắn sẽ bị Bách Lý Kim Ô chuyển dời đến nơi khác, chờ đợi sự việc lắng xuống vài chục năm, vụ án tự sát lại sẽ tái xuất giang hồ. Như vậy, tất cả nỗ lực của bọn họ đều sẽ đổ sông đổ biển. Nhưng Kiện nghiến răng, lấy hết can đảm nói, bẩm đại nhân, đại đô đốc đã dặn dò, mắt hạ quan phải canh giữ cùng kỳ tại nơi này, cho đến khi ngày ấy đến mới được rời đi. Chát! Dứt lời, ánh mắt Bách Lý Kim Ô ngưng tụ, một tiếng vang giòn giã. Một luồng sức mạnh vô hình hóa thành bàn tay, quất mạnh lên mặt Dương Kiện, đánh bay Dương Kiện ra ngoài. Ngươi là cái thứ gì mà cũng dám làm trái ý của bản đại nhân? Bách Lý Kim Ô quát lớn, người đâu, bắt cái thứ phạm thượng này lại cho ta. Rõ. Mấy chiến sĩ quân đoàn phục hổ đồng thanh đáp lời, sau đó như sói như hổ lao về phía Dương Kiện, dùng thần lực trói chặt Dương Kiện lại. Nguyễn Khôi nhíu mày, muốn tiến lên nhưng bị Trần Thiên Kiệt kéo lại. Trần Thiên Kiệt lắc đầu với nàng. Dương Kiện hiện tại tuy chịu chút ủy khuất, nhưng dù sao cũng là quan viên đại tần, chức vị ở Ký Châu hành tỉnh không thấp, Bách Lý Kim Ô không dám dễ dàng giết hắn. Nhưng nếu Nguyễn Khôi xông lên lúc này, chắc chắn phải chết. Một hoa khôi Hồng Tụ Chiêu, giết thì giết thôi. Bách Lý Kim Ô có để tâm không? Lại có ai dám đưa ra nửa lời nghi vấn? Bách Lý Kim Ô tiếp tục nhìn về phía Trần Thiên Kiệt và những người khác, cười tủm tỉm nói, hai kẻ cạnh tranh, một kỹ nữ, một đống đồng nát, một con tôm hùm đất, vậy mà có thể phá được vụ án tự sát, thật là đáng nể. Giang Sơn đời nào cũng có người tài, sống sau sâu sống trước quả không sai. Nguyễn Khôi giận dữ, trong mắt lóe lên sát ý, nàng tuy là hoa khôi, nhưng bị gọi thẳng là kỹ nữ, quả thực là sự sỉ nhục to lớn. Nhưng nàng biết, Bách Lý Kim Ô chính là cố ý sỉ nhục nàng, muốn mượn cớ này để kích động nàng. Chỉ cần nàng dám ra tay, Bách Lý Kim Ô liền dám giết nàng. Ta không phải tôm hùm đất. Lúc này, Tôn Binh lắc đầu, nghiêm túc nói, ta là tôm biển sâu, tôm hùm đất là một loại tôm sông, tuy tính là họ hàng xa của ta, nhưng không phải là một thứ. Lời vừa nói ra, Trần Thiên Kiệt lập tức cảm thấy da đầu tê dại, huynh đệ Tôn lớn này, lúc này còn so đo cái gì chứ? Bách Lý Kim Ô thấy Tôn Binh là một điểm đột phá, lập tức mắt sáng lên, giễu cợt, bất kể là tôm biển sâu hay tôm sông, đặt lên chảo sắt nướng lên đều như nhau, đầu tôm có thịt,
vừa thơm vừa ngon, khiến người ta thèm nhỏ dãi. Tôn Bình lắc đầu, nói, cách nói này của ngươi không đúng. Ta đôi khi cũng ăn tôm, nhưng gạch tôm tốt nhất đừng ăn, vì rất bẩn, sẽ bị bệnh đấy. Hả? Bách Lý Kim Ô ngẩn ra. Hắn vốn chỉ muốn kích động đám người này để tìm cơ hội ra tay với bọn họ. Không ngờ con tôm này lại thật thà đến thế. Điều này khiến Bách Lý Kim Ô cảm giác như đấm một quyền vào bông. Thần kinh, đồng loại mà ngươi cũng ăn à? Bách Lý Kim Ô đảo mắt, sau đó trầm giọng hỏi, vua Quỷ Thị bị giết, ta muốn biết là kẻ nào ra tay. Trần Thiên Kiệt nhìn bóng hình xinh đẹp của Hoàng Nhất, trong lòng điên cuồng cầu nguyện. Cô nương ơi, cô ngàn vạn lần, đừng đáp lời. Bách Lý Kim Ô mà tìm được cơ hội ra tay, tất cả chúng ta đều phải chết đấy. Là ta. Tuy nhiên lời cầu nguyện của Trần Thiên Kiệt không có tác dụng. Hoàng Nhất ngẩng đầu ưỡn ngực, thản nhiên đáp lời. Trần Thiên Kiệt da đầu căng cứng, trong lòng thở dài. Vị cô nương này thực sự quá thật thà rồi. Nàng và Tôn Binh, một người thật thà hơn một người. Ngươi. Bách Lý Kim Ô đánh giá Hoàng Nhất từ trên xuống dưới một lượt, giễu cợt nói, ta biết thân phận của ngươi, chỉ là một kẻ cạnh tranh thôi, mà giết được vua Quỷ Thị. Vua Quỷ Thị là bán thần đại viên mãn. Đừng nói với ta, ngươi cũng là bán thần đại viên mãn. Hoàng Nhất biểu cảm lạnh lùng, khinh thường giải thích. Thấy Hoàng Nhất bỗng nhiên lại không nói gì nữa, sắc mặt Bách Lý Kim Ô có chút khó coi, trầm giọng quát, các ngươi điều tra vụ án tự sát thì cứ điều tra, ai cho phép ngươi giết vua Quỷ Thị? Quỷ Thị một khi không có người chứng giữ, Quỷ Thị đại loạn, đủ loại yêu ma quỷ quái lẻn vào Ký Châu Thành, ngươi gánh nổi trách nhiệm này không? Hoàng Nhất lạnh lùng nói, kẻ giết người, người giết lại, hắn muốn giết ta, cho nên hắn chết. Chương 2825, Bách Lý Kim Ô đại tiến lên, khủng bố uy áp như núi đổ biển gầm bao phủ về phía Hoàng Nhất. Ngươi cũng nói, giết người, người tất bị giết. Ngươi giết vua của Quỷ Thị, cho nên bản đại nhân giết ngươi, rất công bằng. Hoàng Nhất hơi nhíu mày, thân thể bắt đầu run rẩy. Nàng cực lực là mạnh, nhưng mạnh hơn nữa, sao có thể mạnh hơn phó châu trưởng của Ký Châu Hành Tỉnh? Bách Lý Kim Ô là thần, thần chân chính, vượt qua bán thần. Rất nhiều thần đồ hành giả, thần tính thức tỉnh, đều đến từ Bách Lý Kim Ô. Uy áp của thần linh, sao Hoàng Nhất có thể chịu đựng? Chết tiệt! Thấy cảnh này, Trần Thiên Kiệt thầm rủa một câu tục tiểu, phóng như tên lao tới trước mặt Hoàng Nhất. Phập! Trần Thiên Kiệt vừa xông vào phạm vi uy áp của Bách Lý Kim Ô, đỉnh đầu liền đột nhiên như rơi một ngọn núi lớn, cả người đều quỵ xuống đất. Với cảnh giới của hắn, nếu không có thân thể phòng ngự cực mạnh của hỗn độn chi thể, giờ đã thành một vũng thịt. Trần! Hoàng Nhất nghiến răng, sắc mặt thoáng biến đổi. Phu! Trần Thiên Kiệt phun ra một ngụm máu, nghiến răng, rắn gượng bò lên từ mặt đất, mặt đỏ bừng, gân xanh trên trán suýt nổ tung. Hắn lảo đảo chắn trước mặt Hoàng Nhất, đôi mắt đỏ ngầu nhìn chằm Bách Lý Kim Ô, hé mở miệng đầy máu, cười khẩy, ta khuyên, phó châu trưởng đại nhân, tốt nhất vẫn nên thu hồi thần thông đi. Ta là công thần của vụ tự sát, nếu ta chết, bên phía châu trưởng, ngươi làm sao? Giải thích. Bách Lý Kim Ô hơi nheo mắt, nói, ngươi đe dọa ta, ngươi nghĩ châu trưởng sẽ vì ngươi, một kẻ tranh cử tầm thường, mà trị tội ta, phó châu trưởng. Trần Thiên Kiệt nhếch mép nói, chuyện trong quan trường, ngươi nên hiểu rõ hơn ta. Một củ cải, một cái hố. Nếu tước bỏ mũ của ngươi, vị trí này trống ra. Châu trưởng, dù sắp xếp Tâm Phúc lên nắm quyền, hay các đại thế lực khác đề cử người, châu trưởng chắc chắn sẽ thu được lợi lớn. Vụ tự sát, có thể lớn, có thể nhỏ, tùy thuộc vào việc ngươi ở vị trí này, có đối thủ cạnh tranh hay không. Lời này vừa dứt, Bách Lý Kim Ô liền nhíu mày. Ngay cả thành chủ Ký Châu nhỏ bé, cũng có hàng vạn người tranh cử, huống chi là phó châu trưởng, huống hồ còn là phó châu trưởng của Ký Châu Hành Tỉnh. Ký Châu Hành Tỉnh là hành tỉnh mạnh nhất toàn bộ Đại Tần Đế quốc. Công khai bí mật, ở bao nhiêu người đang nhắm đến vị trí này. Một khi vị trí này trống ra, dù là đại thế lực ở đế đô, cũng sẽ không tiếc mọi giá, bỏ ra số tiền lớn, đưa người của mình lên vị trí này. Còn về Ngưu Bạch Mộ, hắn có tâm phúc sao? Tất nhiên là có. Nếu tâm phúc của Ngưu Bạch Mộ lên làm phó châu trưởng, sự khống chế của Ngưu Bạch Mộ đối với Ký Châu Hành Tỉnh chẳng phải sẽ toàn diện và nghiêm mật hơn sao? Có lẽ Ngưu Bạch Mộ vẫn luôn chờ hắn mắc lỗi. Chỉ cần hắn giết công thần của vụ tự sát, Ngưu Bạch Mộ hoặc những thế lực hùng mạnh kia sẽ không bỏ qua cơ hội kéo hắn xuống ngựa. Nghĩ đến đây, sắc mặt Bách Lý Kim Ô trở nên khó coi. Trần Thiên Kiệt có lẽ cảnh giới rất thấp, như con kiến nhỏ bé, nhưng quả thật thấu hiểu lòng người. Một câu nói đã chạm đến điểm đau của Bách Lý Kim Ô, phó châu trưởng đại nhân. Ngay khi Bách Lý Kim Ô còn do dự, một giọng nói trầm hùng vang vọng khắp Quỷ Thị. Xoẹt, hai bóng người xé gió lao tới. Chính là Nam Hoài Liệt
và Tôn Hỷ. Nam Hoài Liệt ánh mắt sắc bén nhìn Bách Lý Kim Ô, giọng nói trầm trọng, Phó Châu trưởng đại nhân, người thân phận tôn quý, hà cớ gì phải so đo với một tên tiểu nhân. Nếu hôm nay ngài ra tay giết người, chuyện này truyền ra ngoài, e rằng sẽ trở thành trò cười cho toàn bộ Ký Châu thành. Nhìn thấy sự xuất hiện đột ngột của Nam Hoài Liệt, Dương Kiện cùng những người khác lập tức thở phào nhẹ nhõm. Nam Hoài Liệt đã đến, nhiệm vụ của bọn họ cũng hoàn thành. Dù rời đi ngay bây giờ, những cùng kỳ kia mặc kệ ai mang đi, bọn họ đã có công mà không có tội. Quan trọng hơn, Nam Hoài Liệt là đại đô đốc của tỉnh hội Thần Châu, thân phận vô cùng đặc biệt. Có Nam Hoài Liệt ở đây, Bách Lý Kim Ô dù muốn giết bọn họ cũng không thể ra tay. Hô, hô. Nhìn thấy Nam Hoài Liệt, Bách Lý Kim Ô hừ lạnh một tiếng, quả nhiên đã giải trừ áp lực. Trần Thiên Kiệt thả lỏng tâm thần, cả người trực tiếp ngã xuống vũng nước đọng đầy mồ hôi, toàn thân đều bị mồ hôi thấm đẫm. Chương 2826. Trần Đại Đô Đốc. Trần Thiên Kiệt ngã xuống, Dương Kiện, Nguyễn Khôi, Tôn Binh, Hoàng Nhất đều vây lại. Nam Hoài Liệt và Tôn Hỷ cũng biến sắc, từ trên trời giáng xuống, đến bên cạnh Trần Thiên Kiệt. Nam Hoài Liệt quan tâm nói, người không sao chứ? Trần Thiên Kiệt yếu ớt vẫy tay, nói, chỉ hơi mất nước, vẫn ổn. Nam Hoài Liệt thở phào nhẹ nhõm, mỉm cười, Trần soái, ngươi là công thần lớn nhất trong việc tá án tự sát này. Ngươi yên tâm, vòng thứ 3, ta sẽ giúp ngươi giành lấy vị trí thành chủ. Nói xong, Nam Hoài Liệt quay đầu nhìn Phó Châu trưởng Bách Lý Kim Ô. Phó Châu trưởng đại nhân, vì vụ tự sát đã được phá giải, không cần ngài bận tâm nữa. Chúng ta sẽ đưa những kẻ cùng kỳ trong viện này đi, sau đó đợi tộc cùng kỳ đến nhận người. Công việc hậu sự cũng sẽ do tỉnh hội thần phủ chúng ta tiến hành. Các ngươi tiến hành? Bách Lý Kim Ô hừ lạnh, cùng kỳ có hơn 1000 tên, chỉ dựa vào các ngươi vài người, làm sao có thể đưa về tỉnh hội thần phủ? Vụ án tự sát liên quan đến rất nhiều chuyện, công việc phía sau càng phức tạp hơn, vẫn nên để bản đại nhân dẫn quân đoàn phục hổ đến giải quyết. Nói xong, Bách Lý Kim Ô vung tay, lớn tiếng nói, bắt hết những kẻ cùng kỳ đó ra, đưa về doanh trại quân đoàn. Rõ. Một đám chiến binh thân hình vạm vỡ, khí thế hung hăng xông về phía nhà kho. Nam Hoài Liệt nhíu mày, định ngăn cản. Bách Lý Kim Ô đột nhiên nhìn sang hắn, trầm giọng nói, Nam Hoài Liệt, ngươi tốt nhất nhớ lấy thân phận của ngươi. Tỉnh hội thần phủ các ngươi thuộc quyền quản lý của Ký Châu phủ. Ta là cấp trên của ngươi dám trái lệnh bản đại nhân sao? Nam Hoài Liệt lập tức im lặng. Bách Lý Kim Ô dùng chức vụ để áp chế hắn thật sự không có cách nào phản bác. Rầm, nhìn thấy những binh lính đá sập cửa nhà kho, lôi từng tên cùng kỳ ra khỏi viện, Nam Hoài Liệt chỉ cảm thấy khóe miệng co giật. Đã đắc tội Bách Lý Kim Ô, lại không giúp được Ngưng Đông lập công, quả thực là hai bên đều không xong rồi. Ngay lúc này, trên không trung quỷ thị bỗng nhiên vang lên những tiếng nổ ầm. Tất cả mọi người ngẩng đầu nhìn lên, chỉ thấy trên không trung đột nhiên xuất hiện một vết nứt không gian khổng lồ. Tiếp theo đó, 2 chiếc chiến thuyền cấp ức khổng lồ chậm rãi lộ diện từ trong vết nứt không gian. Trên 2 chiếc chiến thuyền cấp ức đó, lần lượt dựng 2 lá quân kỳ: Đại Tần, Huyết Ngưu, Đại Tần, Xích Phượng. Thấy 2 chiếc chiến thuyền này, Nam Hoài Liệt mắt sáng lên. Chính là Huyết Ngưu quân đoàn và Xích Phượng quân đoàn, trú đóng tại Ký Châu thành. Phó Châu trưởng Ngưng Đông đến rồi. Bách Lý Kim Ô, ngươi không phải nói là đang bế quan sao? Sao lại đột nhiên chạy đến quỷ thị quấy rầy Nam Hoài Liệt chứ? Một giọng nữ mềm mại nhưng lại toát lên vẻ uy nghiêm vang lên từ một trong 2 chiếc chiến thuyền. Một người phụ nữ xinh đẹp mặc một chiếc áo choàng màu xanh lam rộng rãi, lập tức xuất hiện trên không trung của tiểu viện. Dung mạo của người phụ nữ ấy mềm mại như nước, nhưng ánh sáng vàng rực rỡ tỏa ra từ đôi mắt xinh đẹp lại toát lên vẻ uy nghiêm không thể nghi ngờ. Trần Thiên Kiệt kinh ngạc nói, vậy chính là Phó Châu trưởng Ngân Đông. Là. Dương Kiện nói, Ký Châu hành tỉnh có 2 vị Phó Châu trưởng, một người là Bách Lý Kim Ô, người còn lại chính là Ngân Đông. Chính Ngân Đông đã yêu cầu tỉnh hội thần phủ điều tra vụ tự sát. Cô nương Nguyễn Khôi của Hồng Tụ Chiêu cũng là một quân cờ bí mật do Ngân Đông bố trí tại quỷ thị. Trần Thiên Kiệt nheo mắt lại. Người hưởng lợi lớn nhất sau lưng thần tiên tán chính là Phó Châu trưởng Bách Lý Kim Ô, còn người điều tra vụ án này lại là một Phó Châu trưởng khác. Ý nghĩa sâu xa trong đó thực khiến người ta suy ngẫm. Ngân Đông. Thấy Ngân Đông đến, Bách Lý Kim Ô nheo mắt lại, cười lạnh, ngươi đến nhanh thật đấy, còn mang theo Xích Phượng quân đoàn và Huyết Ngưu quân đoàn. Chẳng lẽ ngươi muốn cùng ta diễn một vở kịch 2 Phó Châu trưởng đại chiến sao? Không đến mức đó đâu. Ngân Đông nhạt cười, nếu ngươi và ta thực sự liều mạng, chờ đến khi Châu trưởng đại nhân xuất quan, chúng ta ai cũng không thoát được. Dĩ nhiên, ta cũng không cần thiết phải cùng ngươi động thủ. Vụ tự sát đã được phá, thần tiên tán từ nay sẽ hoàn toàn biến mất khỏi thế gian này. Người đau lòng như vò gan ruột, chẳng phải ta.
Bách Lý Kim Ô khóe miệng hơi giật, ngọn lửa giận trong lòng suýt nữa đã thiêu đốt đến đỉnh đầu. Lợi ích của thần tiên tán thật sự quá khủng khiếp đến nỗi Bách Lý Kim Ô không tiếc mạo hiểm hủy hoại tiền đồ, cũng muốn thu lấy lợi ích to lớn này vào trong tay. Chương 2827. Thế nhưng, Ngân Đông lại đoán được toàn bộ sự việc đều do hắn chủ đạo. Hai người đều là phó châu trưởng, một khi tương lai Ngư Bạch Mộ thăng làm quan kinh thành, vị trí châu trưởng trống ra, bọn họ chính là đối thủ lớn nhất của nhau. Nền tảng tổng hợp của Ngân Đông và Bách Lý Kim Ô vốn dĩ ngang tài ngang sức. Thế nhưng nếu Bách Lý Kim Ô thông qua thần tiên tán mà kiếm được số tiền giàu có bằng cả một tỉnh thì sao? Đến lúc đó, Bách Lý Kim Ô có thể dùng tiền tài khổng lồ để mua chuộc quan viên lại bộ, tất cả những kẻ có thể đẩy hắn lên vị trí cao. Tiền tài mở đường, Ngân Đông còn lấy gì để đấu với Bách Lý Kim Ô? Cho nên, Ngân Đông nhất định phải hủy hoại mối làm ăn này của Bách Lý Kim Ô. Mà điều khiến Bách Lý Kim Ô uất ức nhất chính là vụ án tự sát có thể lớn cũng có thể nhỏ, hắn tuy phẫn nộ và đau lòng, nhưng có Ngân Đông ở đây, hắn không dám bảo vệ mối làm ăn này nữa. Đạo làm quan, sợ nhất chính là bị đối thủ nắm thóp. Vừa rồi Ngân Đông chưa tới, hắn có thể cưỡng ép mang Cùng Kỳ đi, sau đó nói rằng Cùng Kỳ gây rối nên tự mình giết sạch, thực chất là đem giấu ở một nơi khác để lén lút nuôi dưỡng. Thế nhưng bây giờ, Ngân Đông đã tới, Bách Lý Kim Ô chỉ còn cách cắt thịt. Đạo lý bỏ xe giữ tướng, Bách Lý Kim Ô vẫn hiểu rõ. Soạt. Lúc này, đông đảo chiến sĩ từ 2 chiếc chiến thuyền cấp ất ùa ra, bao vây toàn bộ tiểu viện, cùng quân đoàn Phục Hổ. Ngân Đông nhìn về phía những chiến sĩ quân đoàn Phục Hổ đang dắt theo Cùng Kỳ, ra lệnh giao Cùng Kỳ cho Xích Phượng quân đoàn và Huyết Ngưu quân đoàn. Chiến sĩ cầm đầu nhíu mày, nhìn về phía Bách Lý Kim Ô. Sắc mặt Ngân Đông lập tức lạnh đi, trầm giọng nói: sao, Bách Lý Kim Ô là phó châu trưởng, còn ta thì không phải sao? Chỉ có hắn mới ra lệnh được cho các ngươi, còn ta thì không. Chiến sĩ kia giật mình, trong lòng thầm mắng xui xẻo. Cả hai bên đều là phó châu trưởng, hắn kẹt ở giữa, đắc tội ai cũng không xong. May thay, Bách Lý Kim Ô hiểu rõ việc này không thể dây dưa thêm, lập tức mất kiên nhẫn phất tay, nói: đưa cho nàng ấy. Rõ. Các chiến sĩ Phục Hổ thở phào nhẹ nhõm, vội vàng hành lễ xin lỗi Ngân Đông, sau đó chuyển giao Cùng Kỳ cho Huyết Ngưu quân đoàn và Xích Phượng quân đoàn. Đợi sau khi bàn giao xong Cùng Kỳ, Ngân Đông mỉm cười nhìn Bách Lý Kim Ô, nói: xem ra Bách Lý phó châu trưởng vẫn là người hiểu chuyện, biết cái nào nhẹ cái nào nặng. Đã như vậy, ta không tiễn Bách Lý phó châu trưởng đi thong thả. Hừ, Ngân Đông, ngươi cũng đừng đắc ý quá sớm. Có một ngày, ta sẽ khiến ngươi phải trả giá. Bách Lý Kim Ô hừ lạnh một tiếng, bàn tay lớn xé rách không gian, dẫn theo các chiến sĩ quân đoàn Phục Hổ rời đi. Chỉ là lúc tiến vào vết nứt không gian, Bách Lý Kim Ô bỗng nhiên quay đầu lại, ánh mắt âm lãnh nhìn về phía Trần Thiên Kiệt. Bách Lý Kim Ô truyền âm nói: thằng họ Trần kia, ngươi làm hỏng đại sự của lão tử, ngươi chờ đó, không bao lâu nữa, bản đại nhân sẽ khiến ngươi hồn phi phách tán, xương cốt không còn. Nói xong, Bách Lý Kim Ô sải, bước tiến vào vết nứt không gian. Trần Thiên Kiệt nhìn bóng lưng Bách Lý Kim Ô, khẽ nheo mắt lại. Sự đe dọa của Bách Lý Kim Ô nguy hiểm hơn nhiều so với sự đe dọa của Liêu Văn. Bách Lý Kim Ô không chỉ là một thượng cổ đại thần, có thể nghiền ép tuyệt đối mọi mối quan hệ của Trần Thiên Kiệt, thậm chí còn là phó châu trưởng của Ký Châu hành tỉnh, năng lượng có thể điều động vô cùng to lớn, đủ để khiến Trần Thiên Kiệt cắm cánh khó thoát. Lần điều tra vụ án tự sát này, tuy đội lấy được vị trí thành chủ của Ký Châu thành, nhưng cũng đã đắc tội với một trong những kẻ có quyền thế nhất Ký Châu hành tỉnh. Còn việc là lỗ hay lãi thì phải xem thái độ của Ngân Đông và Hồng Phượng thế nào. Dù sao, Trần Thiên Kiệt phá được vụ án tự sát là có lợi cho Ngân Đông, trở thành chủ là hoàn thành nhiệm vụ của Hồng Phượng. Chỉ cần hai người phụ nữ có quyền thế, cực mạnh này chịu bảo vệ hắn, thì vấn đề không lớn. Các ngươi trước tiên đưa những Cùng Kỳ này về quân doanh. Ngân Đông dặn dò chiến sĩ của hai đại quân đoàn. Rõ. Các chiến sĩ lập tức ngẩng cao đầu đáp lời, sau đó đưa Cùng Kỳ lên chiến thuyền cấp ấp, xé rách không gian rời đi. Chiến thuyền cấp ấp cao hơn chiến thuyền cấp bính một bậc, là loại có khả năng xé rách không gian trong thần giới. Đợi hai đại quân đoàn rời đi, tiểu viện cuối cùng cũng trống trải. Hô! Ngân Đông bay xuống, đi tới trước mặt Nam Hoài Liệt và những người khác, mỉm cười với Nam Hoài Liệt và Dương Kiện. Các ngươi ở Tịnh Hội Thần Phủ lần này làm rất tốt. Đợi khi đại nhân châu trưởng xuất quan, ta nhất định sẽ xin khen thưởng cha mà tầm tốt cho các ngươi. Để gì đại nhân cho các ngươi, nơi các ngươi, đợi trước cái trách ngươi và trách giờ tắc na trách tức trách các gia na sa đa tạ phó châu trưởng đại nhân, đây đều là việc chúng ta nên làm.
Nam Hoài Liệt cùng Dương Kiện vội vàng chắp tay hành lễ tạ ơn. Sau đó, Ngân Đông cười nhìn về phía Trần Thiên Kiệt. Chương 2828. Đúng là một tiểu gia hỏa, khiến người ta bất ngờ mà. Ngân Đông mỉm cười nói, vụ án tự sát này liên đới rất rộng, quá trình phức tạp, ngươi lại chỉ dùng một ngày đã phá giải được, quả thực là một nhân tài hiếm có. Trần Thiên Kiệt vội vàng khiêm tốn nói, đây không phải công lao của một mình ta, là Dương Tư Khố báo cho ta biết vị trí của Quỷ Thị, là cô nương Nguyễn Khôi báo cho ta biết vị trí của Cùng Kỳ Gầy. Cho nên phía trước, ta mới có thể tiến hành thuận lợi như vậy. Thậm chí khi đến tìm xào huyệt chế độc, Dương Tư Khố và cô nương Nguyễn Khôi cũng đã bỏ ra rất nhiều công sức, trong đó Hoàng cô nương Hoàng Nhất có công lao lớn nhất. Nếu không phải nhờ họ, e rằng ta vừa mới bước vào xào huyệt chế độc này đã bị dây sát thành tro bụi rồi. Những lời này của Trần Thiên Kiệt khiến Dương Kiện và Nguyễn Khôi nghe xong trong lòng vô cùng thoải mái. Ngươi yên tâm, Ngân Đông mỉm cười nói, Dương Tiện và Nam Hoài Liệt, Ký Châu phủ tự sẽ có ban thưởng, còn về phần Nguyễn Khôi, nàng là người của ta, riêng tư ta sẽ ban thưởng riêng cho nàng. Chỉ là ngươi muốn ban thưởng gì? Trần Thiên Kiệt chắp tay nói, Đại Đô Đốc hứa với Hạ Quan sẽ giúp Hạ Quan trở thành chủ Ký Châu. Ồ, vậy cũng được. Ngân Đông gật đầu, nói, vòng thứ 3 là các ứng cử viên vận động bỏ phiếu, quan viên của Ký Châu phủ và tỉnh hội thần phủ đều có tư cách bỏ phiếu. Đến lúc đó, ta và Nam Hoài Liệt sẽ để người của chúng ta bỏ phiếu cho ngươi. Vị trí thành chủ này của ngươi cơ bản là vững chắc rồi. Nói đoạn, Ngân Đông nhìn về phía Hoàng Nhất, cảm thán nói, đường đường là bán thần đại viên mãn, sao lại đi tranh cử thành chủ Ký Châu? Với năng lực của ngươi, không nên chỉ là một thành chủ, càng không nên chỉ là một đại đô đốc của Thần Châu bình thường. Hoàng cô nương, có hứng thú ở lại bên cạnh ta, nhậm chức tại Ký Châu phủ không? Phủ thành chủ và Ký Châu phủ, giữa hai bên cách biệt một trời một vực. Ký Châu phủ là cơ quan quyền lực cao nhất của toàn bộ Ký Châu hành tỉnh, mà phủ thành chủ chỉ có thể quản lý một tòa Ký Châu thành. Đối với bất kỳ ứng cử viên nào, cành ô liu mà Ngân Đông đưa ra đều là cơ hội tốt hiếm có. Nó sẽ đồng nghĩa với một bước đăng thiên. Thế nhưng, điều bất ngờ là, đối mặt với sự lôi kéo của Ngân Đông, Hoàng Nhất lại lắc đầu, lên tiếng từ chối. Ta không thích đi theo bất kỳ ai. Ngân Đông hơi sững sờ, sau đó bật cười, không hề tức giận, chỉ lắc đầu cười nói, trong xương cốt ngươi lộ ra vẻ kiêu ngạo, không thích đi theo người khác, cũng có thể hiểu được, dù sao tùy ngươi vậy. Chức thành chủ Ký Châu thành này đã hứa cho Trần Đại Đô Đốc rồi, ngươi là quay về Thần Châu của ngươi tiếp tục làm Đại Đô Đốc, hay là đến Ký Châu phủ, đều được cả, tóm lại chỉ cần ta còn ở Ký Châu phủ một ngày. Cánh cửa Ký Châu phủ luôn sẵn sàng mở rộng đón chào ngươi. Hoàng Nhất kiệm lời như vàng, gật đầu một cái, coi như là đã tạ ơn. Ngân Đông cười, không nói thêm gì nữa, vẫy tay với Nam Hoài Liệt và những người khác nói, đi thôi. Nói xong, Ngân Đông xé rách không gian, bước vào không trung rời đi. Nam Hoài Liệt cũng chép miệng, nói, đi thôi, chúng ta về Ký Châu dịch quán. Vòng thứ 2 sắp kết thúc rồi, đại hội tranh cử phải tiếp tục tiến hành. Dương Kiện nhướng mày nói, vậy Quỷ Thị này phải làm sao? Bây giờ vua của Quỷ Thị đã chết, Quỷ Thị trở thành vùng đất vô chủ, e là sẽ nảy sinh biến động đấy. Yên tâm, Nam Hoài Liệt nói, Phó Châu trưởng Ngân sẽ sắp xếp người đến xử lý, nàng còn muốn thử tìm kiếm tội chứng của Bách Lý Kim Ô cơ mà, sao có thể từ bỏ Quỷ Thị. Chúng ta cứ lo tốt việc của mình là được, chiến đấu giữa các đại nhân, tùy tiện nhúng tay vào là sẽ tan xương nát thịt đấy. Ô, Dương Kiện sắc mặt hơi trắng bệch, không nói thêm lời nào nữa. Thế là sau đó, Nam Hoài Liệt xé rách không gian. Mọi người dưới sự dẫn dắt của Nam Hoài Liệt, rời khỏi Quỷ Thị, quay trở lại phía trên Ký Châu dịch quán. Còn 6 ngày nữa, vòng thứ 2 mới coi như kết thúc. Mọi người chỉ có thể chờ đợi vài ngày ở Ký Châu dịch quán trước. Nguyễn Khôi ở lại Quỷ Thị, Dương Kiện quay về tỉnh hội thần phủ. Nam Hoài Liệt cùng Tôn Hỷ tọa chấn đại cục, Trần Thiên Kiệt, Hoàng Nhất, Tôn Binh thì chuẩn bị về phòng nghỉ ngơi. Trước khi Trần Thiên Kiệt bước vào phòng, Hoàng Nhất đột nhiên gọi hắn một tiếng. Trần Thiên Kiệt hơi nhướng mày, quay đầu lại, mỉm cười nói, Hoàng cô nương, sao vậy? Hoàng Nhất hỏi, tại sao cứu ta? Nàng nói chuyện vẫn kiệm lời như vàng như thế. Trần Thiên Kiệt ngẩn người một lúc mới phản ứng lại, Hoàng Nhất đang nói đến chuyện lúc ở Quỷ Thị. Khi Bách Lý Kim Ô muốn giết nàng, hắn đã kiên quyết chắn trước mặt Hoàng Nhất. Trần Thiên Kiệt mỉm cười, nói, vậy tại sao ngươi lại cứu ta? Hoàng Nhất nói, vì ta coi ngươi là bạn. Trần Thiên Kiệt cười nói, vì ta cũng coi ngươi là bạn. Cùng một câu nói. Thế nhưng, Hoàng Nhất nghe xong, trên mặt lại lộ ra một nụ cười ấm áp. Cảm ơn, Trần. Nói xong, Hoàng Nhất sải bước vào phòng, không biết vì sao, vành tai lại hơi nóng lên và đỏ ửng. Chương 2829. Trong 6 ngày còn lại,
Trần Thiên Kiệt vẫn luôn vận công tu hành, tranh thủ sớm ngày đạt tới đỉnh phong cửu giai. Thời gian thấm thoát thoi đưa, rất nhanh, vòng thứ 2 đã kết thúc. Những người tham gia vòng thứ 2 có 100 người, nhưng người hoàn thành nhiệm vụ trở về chỉ có 19 người. Trần Đại Đô Đốc, chúc mừng ngươi nha. Tôn Duyệt đi tới bên cạnh Trần Thiên Kiệt, cười hì nói, ta đều nghe tỷ kể rồi, vụ án tự sát kia liên lụy rất rộng, nhưng ngươi chỉ dùng 1 ngày đã phá được, thật khiến người ta khâm phục. Vụ án tranh chấp tông môn của ta, chỉ cần điều giải một phen là được. Vậy mà ta ngốc nghếch dùng mất 6 ngày rưỡi, suýt chút nữa là không hoàn thành nhiệm vụ. Trần Thiên Kiệt cười nói, hoàn thành là được rồi, ngươi bây giờ cũng coi như đã lọt vào top 19 người mạnh nhất. Hi. Tôn Duyệt cười nói, tỷ đã nói với ta, bảo vị trí thành chủ Ký Châu, phó châu trưởng và đại đô đốc đã hứa cho ngươi rồi, top 19 của ta cũng chẳng có ý nghĩa gì. Nhưng mà, trước khi tham gia tuyển chọn, ta thậm chí còn không nghĩ mình có thể vượt qua vòng thứ nhất, nay lại có thể vào tới vòng thứ 3, ta đã rất thỏa mãn rồi. Đối với việc chiếm trước vị trí thành chủ, Trần Thiên Kiệt không hề cảm thấy áy náy. Đó vốn dĩ là thứ hắn xứng đáng có được. Tôn Duyệt tuy là bạn của hắn, nhưng Tôn Duyệt quả thực không có năng lực đảm đương chức thành chủ. Trần Thiên Kiệt không phải loại người tốt bụng mù quáng, động một chút là cảm thấy có lỗi với người này, có lỗi với người kia. Chúc mừng chư vị ứng viên. Giờ xỉu khắc một ngày thứ 7, phía trên không trung Ký Châu dịch quán, Nam Hoài Liệt nhìn quanh các ứng viên đã thông quan, cao giọng nói, các ngươi đã vượt qua vòng thứ 2 thành công. Bước đầu chứng minh các ngươi có đủ năng lực đảm đương chức thành chủ Ký Châu. Thế nhưng, thành chủ Ký Châu chỉ có thể có một vị, vậy phải làm sao đây? Cho nên, chúng ta phải tiến hành vòng thứ 3. Vòng thứ 3 này chính là vòng bỏ phiếu và vận động tranh cử. Quan viên của thành chủ phủ, tỉnh hội thần phủ, Ký Châu phủ đều có thể bỏ phiếu cho 19 người các ngươi. Các ngươi cũng có thể dùng những lời lẽ hùng hồn hoặc phô diễn năng lực đặc biệt để vận động phiếu bầu. Đợi sau khi tất cả mọi người bỏ phiếu xong, vòng thứ 3 sẽ theo đó mà kết thúc. Ai nhận được số phiếu cao nhất, người đó chính là tân thành chủ Ký Châu. Nói đoạn, Nam Hoài Liệt vung tay lên, 19 tấm thẻ số lần lượt rơi xuống trước ngực 19 ứng viên. Trần Thiên Kiệt là số 1, Tôn Duyệt là số 6, Hàn Nhất là số 18. Nam Hoài Liệt giơ cao tay phải, nói, bây giờ, mời quan viên của thành chủ phủ, tỉnh hội thần phủ, Ký Châu phủ tiến lên bỏ phiếu. Rào, theo tiếng nói của Nam Hoài Liệt vừa dứt, đông đảo quan viên lập tức nối đuôi nhau từ bên ngoài đi vào. Những quan viên tới đây không phải là toàn bộ, còn rất nhiều quan viên không tới. Những người không tới đó, coi như đã bỏ phiếu trắng. Lần này tới Ký Châu dịch quán có tổng cộng 1.297 vị quan viên. Ở ngay phía trước những quan viên đó, có 2 người dẫn đầu, một trong số đó chính là Ngưng Đông phó châu trưởng. Thế nhưng, khi nhìn thấy người còn lại, Trần Thiên Kiệt khẽ nhíu mày. Bách Lý Kim Ô cũng tới. Hắn tới góp vui làm gì? Trần Thiên Kiệt hiểu rõ, Bách Lý Kim Ô hận, hắn thấu xương, Bách Lý Kim Ô tới đây chắc chắn không có chuyện gì tốt. Trần Đại Đô Đốc, đây là một phiếu ta đã hứa với ngươi. Ngưng Đông đi tới trước mặt Trần Thiên Kiệt, khẽ mỉm cười, đặt thẻ che trong tay vào tấm thẻ số, có gắn một cái giỏ che trước ngực Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt vội vàng cảm ơn, đa tạ phó châu trưởng đại nhân. Nam Hoài Liệt và Dương Kiện cũng nối gót theo Ngưng Đông, đi tới trước mặt Trần Thiên Kiệt, bỏ phiếu cho Trần Thiên Kiệt. Tôn Hỷ biểu môi với Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt nhếch miệng cười nói, hiểu rồi, Tôn tư trưởng, ngươi bỏ phiếu cho Tôn Duyệt đi. Trần Đại Đô Đốc thật là người hiểu ý. Tôn Hỷ chắp tay với Trần Thiên Kiệt, sau đó cười bỏ phiếu của mình cho Tôn Duyệt, để Tôn Duyệt không đến mức bị loại với số phiếu bằng không. Hơn nữa trong mắt Tôn Hỷ, Trần Thiên Kiệt gần như đã nắm chắc phần thắng. Thêm một phiếu hay bớt một phiếu cũng chẳng quan trọng. Chỉ là rất nhanh sau đó, chuyện khiến Tôn Hỷ lúng túng đã xảy ra. Chương 2830, bởi vì Ngưng Đông và Nam Hoài Liệt đã bỏ phiếu cho Trần Thiên Kiệt, nên những quan lại dưới tay họ rất biết điều, lập tức ùa về phía Trần Thiên Kiệt, rối rít bỏ phiếu vào giỏ che trước ngực hắn. Nhìn thấy số phiếu của Trần Thiên Kiệt ngày càng nhiều, một vài ứng cử viên xung quanh không khỏi thở dài, bởi vì hiện tại họ vẫn chưa có một phiếu nào. Hiện tại xem ra, Trần Thiên Kiệt định mệnh sẽ trở thành tân thành chủ của Ký Châu Thành. Thế nhưng, ngay khi tất cả mọi người đều nghĩ rằng Trần Thiên Kiệt đã thắng chắc, Bách Lý Kim Ô đột nhiên cười khẩy một tiếng, sải bước đến trước mặt ứng cử viên số 2, Vân Đan. Vân Đan, ngươi giết nhiều người nhất trong vòng 1, loại bỏ hơn 800 người, đích thực là người đứng đầu trong vòng 1. Bản đại nhân rất thưởng thức ngươi, nên bỏ phiếu này cho ngươi. Vân Đan vốn đã tuyệt vọng, nghe thấy lời này, lập tức đỏ mắt, suýt nữa quỳ xuống đất bày tỏ lòng trung thành. Bách Lý Kim Ô một tay đỡ lấy hắn, vỗ vai hắn, cười nói, cố lên, sau khi lên làm thành chủ,
Đừng làm ta thất vọng. Nói xong, Bách Lý Kim Ô ngẩng đầu, khinh miệt liếc nhìn Trần Thiên Kiệt một cái, rồi đi đến bên cạnh Ngân Đông ngồi xuống. Mà theo Bách Lý Kim Ô dẫn đầu bỏ phiếu cho Vân Đan, những quan lại thuộc về Bách Lý Kim Ô rối rít thấy gió đổi chiều, ùa đến trước mặt Vân Đan, bỏ phiếu cho hắn. Trong 19 ứng cử viên, số phiếu của Trần Thiên Kiệt và Vân Đan vượt xa những người khác. Không biết đã qua bao lâu, cuối cùng, hơn 1.000 quan lại đã hoàn thành việc bỏ phiếu. Nam Hoài Liệt bước lên kiểm phiếu. Sau khi kiểm xong, sắc mặt trở nên phức tạp, ánh mắt kỳ quái nhìn Tôn Hỷ một cái. Tôn Hỷ bị ánh mắt của Nam Hoài Liệt nhìn đến mức có chút rùng mình. Nam Hoài Liệt. Bách Lý Kim Ô ngồi trên ghế trong sân, khoanh chân ngẩng đầu nói, đã kiểm xong phiếu chưa? Tình hình thế nào? Kiểm xong rồi. Nam Hoài Liệt hít sâu một hơi, nói, trong 19 ứng cử viên, chỉ có ứng cử viên số 1, số 2, số 6 có phiếu, 16 người còn lại bị loại với số phiếu bằng không. Ứng cử viên số 6 Tôn Duyệt, chính là tư trưởng võ khố ti của Liên Dương Thần Châu, nhận được 1 phiếu, bị loại. Ứng cử viên số 1 Trần Soái, đại đô đốc Liên Dương Thần Châu. Ứng cử viên số 2 Vân Đan, đại đô đốc Hắc Xương Thần Châu. Cả hai đều nhận được 648 phiếu, bằng phiếu. Ô, lời nói vừa dứt, lập tức vang lên một tràng xôn xao trong hội trường. Bằng phiếu, ý là gì? Ý Châu Thành không thể có 2 thành chủ chứ? Vậy còn cách nào để chọn đây? Tôn Hỷ sắc mặt thoáng biến đổi. Nàng cuối cùng cũng hiểu, Nam Hoài Liệt vừa nãy kỳ quái nhìn nàng là vì sao rồi. Nếu không phải nàng bỏ 1 phiếu cho Tôn Duyệt, mà là bỏ cho Trần Thiên Kiệt, thì giờ Trần Thiên Kiệt đã trở thành chủ ký châu rồi, cũng không cần phải rắc rối như vậy. Nàng vốn nghĩ 1 phiếu cũng không quan trọng, ai ngờ lại trở thành 1 phiếu vô cùng quan trọng. Tôn Hỷ lộ vẻ hối tiếc, có chút áy náy nhìn Trần Thiên Kiệt. Husk. Lúc này, Bách Lý Kim Ô biểu môi, cười khẩy, sao lại bằng phiếu chứ? Ta nghe nói, Nam Hoài Liệt đã hứa vị thành chủ cho Trần Soái rồi, bây giờ chẳng phải nuốt lời sao? Nam Hoài Liệt, giờ bằng phiếu, ngươi nghĩ sao? Nam Hoài Liệt hơi nhíu mày, trầm giọng nói, ta đề nghị bỏ phiếu lại. Bỏ phiếu lại? Dựa vào cái gì? Bách Lý Kim Ô cười lạnh, mỗi người đều bỏ phiếu cho người họ muốn bỏ nhất. Bỏ phiếu lại, ai dám đảm bảo các ngươi sẽ không gian lận? Dù sao các ngươi vốn nghĩ Trần Soái chắc chắn thắng, vì vậy, bỏ phiếu lại, bản đại nhân không đồng ý. Nam Hoài Liệt nhíu mày càng sâu. Bách Lý Kim Ô là phó châu trưởng, hắn không đồng ý, chẳng lẽ vòng thứ 3 phải kẹt ở đây sao? Nam Hoài Liệt trầm giọng nói, phó châu trưởng đại nhân, nếu ngài không đồng ý bỏ phiếu lại, vậy ngài nghĩ, cục diện bằng phiếu hiện tại nên phá vỡ như thế nào? Bách Lý Kim Ô vểnh tai lên, nhận được truyền âm từ Vân Đan, lập tức cười nhạt, nói, nếu vòng bỏ phiếu đã kết thúc, vậy hãy để Trần Soái và Vân Đan so tài một phen. Chương 2831, tỷ thí. Nam Hoài Liệt nhíu mày. Trần Thiên Kiệt là thiên thần cửu giai, mà Vân Đan kia lại là thịnh thần cảnh thần đồ hành giả. 2 người tỷ thí, chẳng phải Trần Thiên Kiệt chắc chắn phải chết, không nghi ngờ sao? Ta không đồng ý. Đúng lúc này, giọng nói của Ngân Đông vang lên. Ngân Đông phó châu trưởng ngẩng đầu nói, đúng như lời Bách Lý phó châu trưởng đã nói, khâu bỏ phiếu đã kết thúc, vậy thì bỏ phiếu lại sẽ không công bằng. Mà tỷ thí thực lực ở khâu đầu tiên đã tiến hành và kết thúc rồi, bây giờ lại tỷ thí thực lực cũng đồng dạng không công bằng. Nam Hoài Liệt vội vàng phụ họa, phó châu trưởng Ngân, lời nói có lý. Xì. Bách Lý Kim Ô cười khẩy một tiếng, nói, Ngân Đông, Nam Hoài Liệt, bản đại nhân chỉ nói 2 chữ tỷ thí, các ngươi gấp cái gì? Ta đã bao giờ nói là muốn để 2 người bọn họ đánh nhau đâu. Thỉnh thần đánh thiên thần, đó chẳng phải là ngược đãi trẻ con sao? Bản đại nhân lại bất công đến thế, lại hồ đồ đến thế sao? Ngân Đông ngẩn ra, vậy tỷ thí của Bách Lý phó châu trưởng là có ý gì? Bách Lý Kim Ô thản nhiên nói, ở thần giới này, ngoài tu hành giả ra, còn có một loại người, thân phận tôn quý, tác dụng cực lớn, đó chính là luyện khí sư. Theo ta mà nói, cứ để 2 người này tỷ thí thủ đoạn luyện khí. Ai có phẩm giai luyện khí cao hơn, người đó thắng. Lời này vừa ra, Ngân Đông và Nam Hoài Liệt lập tức nhíu mày. Bách Lý Kim Ô đã dám để 2 người tỷ thí luyện khí, vậy thì chứng tỏ Bách Lý Kim Ô biết Vân Đan am hiểu luyện khí. Vậy còn Trần Thiên Kiệt thì sao? Trần Thiên Kiệt sở hữu thiên phú chiến đấu, vượt cấp cực kỳ xuất chúng, chắc là không có nhiều thời gian để nghiên cứu đạo luyện khí đâu nhỉ? Hô! Nam Hoài Liệt hít sâu một hơi, nói, Bách Lý phó châu trưởng, đề nghị của ngài, ta phải hỏi qua 2 vị ứng cử viên trước đã. Bách Lý Kim Ô hơi nhíu mày, vốn định quát mắng Nam Hoài Liệt một trận, ta đồng ý. Đột nhiên, giọng nói của Trần Thiên Kiệt vang lên từ trên không trung, hô! Bách Lý Kim Ô cười rồi. Tiểu tử này còn khá là kiêu ngạo đấy. Bách Lý Kim Ô nhún vai về phía Nam Hoài Liệt, trêu chọc nói, người ta đã đồng ý rồi. Nam Hoài Liệt,
Người còn lời gì để nói nữa không? Nam Hoài Liệt nhìn về phía Trần Thiên Kiệt, lông mày nhíu chặt. Trần Thiên Kiệt không giải thích. Mọi thứ đều phải dùng sự thật để nói chuyện. Được thôi. Thấy Trần Thiên Kiệt không nói gì, Nam Hoài Liệt thở dài một tiếng, hỏi Vân Đan, ngươi đồng ý không? Vân Đan nói, đương nhiên. Nam Hoài Liệt nói, đã các ngươi đều đồng ý, vậy cứ quyết định như thế. Tiếp theo hai người các ngươi luyện khí trước mặt mọi người, phẩm giai luyện khí sư của ai cao hơn. Người đó chính là thành chủ Ký Châu mới. Được. Hai người lần lượt gật đầu. Thấy Trần Thiên Kiệt đáp ứng sảng khoái như vậy, Nam Hoài Liệt lại thở dài một lần nữa, thật sự không biết nên giúp hắn thế nào nữa, chỉ đành phất tay áo, mặc kệ bọn họ. Đợi khi Nam Hoài Liệt lui về bên cạnh Tôn Hỷ, Trần Thiên Kiệt và Vân Đan nhìn nhau một cái, lập tức bắt đầu luyện khí. Hai người lần lượt lấy ra một kiện luyện khí trì. Thấy vậy, Tôn Hỷ kinh ngạc nói, luyện khí trì của Trần Đại Đô Đốc, vậy mà giống hệt Vân Đan, đều là cấp bậc cực phẩm thần khí. Điều này chứng tỏ lý do Trần Đại Đô Đốc dám đồng ý cuộc tỉ thí luyện khí này không phải là tự đại, mà là thực sự có tài năng thực sự. Trong mắt Nam Hoài Liệt cũng lộ ra một tia mong đợi. Nếu trình độ luyện khí của Trần Thiên Kiệt chỉ là hạng nửa vời, thì Trần Thiên Kiệt không thể nào bỏ ra số tiền lớn để mua một kiện luyện khí trì cấp bậc cực phẩm thần khí. Tùy tiện một kiện luyện khí trì cấp bậc trung phẩm thần khí hoặc cường phẩm thần khí là đủ rồi. Nam Hoài Liệt chép miệng nói, chỉ là không biết Trần Soái sở hữu cảnh giới luyện khí sư mấy phẩm đây. Tôn Hỷ nói, xem rồi hãy nói. Nam Hoài Liệt gật đầu. Lúc này, Trần Thiên Kiệt và Vân Đan, hai người đã lần lượt kích hoạt luyện khí trì. Vân Đan ném một lượng lớn pháp tắc vẫn thiết vào trong luyện khí trì. Trần Thiên Kiệt hơi nhướng mày. Rất rõ ràng, thứ Vân Đan luyện chế chính là một kiện cực phẩm thần khí. Điều này có nghĩa là Vân Đan là tiên sư luyện khí lục phẩm. Để tổ ổn định, Trần Thiên Kiệt không luyện chế bảo vật thánh linh. Dù sao hắn cũng chỉ mới luyện chế bảo vật thánh linh một lần, còn chưa tính là đặc biệt thuần thục, cộng thêm thời gian luyện chế bảo vật thánh linh đặc biệt dài. Cho nên Trần Thiên Kiệt cũng chọn luyện chế cực phẩm thần khí. Với trình độ luyện khí của hắn, có thể hoàn toàn nghiền ép Vân Đan về tốc độ. Chương 2832. Luyện chế một kiện cực phẩm thần khí, thông thường cần 240 canh giờ, tức là 20 ngày 20 đêm. Thiên phú luyện khí của Vân Đan cực kỳ mạnh mẽ. Hắn có lòng tin chỉ dùng 15 ngày là có thể luyện chế ra cực phẩm thần khí. Đây cũng là lý do tại sao Vân Đan lại truyền âm cho Bách Lý Kim Ô, muốn cùng Trần Thiên Kiệt so tài luyện khí. Bách Lý Kim Ô thấy Vân Đan muốn luyện chế cực phẩm thần khí, khóe môi lập tức cong lên một đường, hướng về phía Ngưng Đông cười nói, Phó Châu trưởng Ngưng, ngươi xem vị ứng cử viên tên Vân Đan này, không chỉ là thỉnh thần cảnh thần đồ hành giả, mà còn là một vị tiên sư luyện khí lục phẩm, thật sự là hiếm có. Theo ta thấy, hắn đến làm thành chủ của Ký Châu thành này, quả thực là thích hợp nhất. Ngưng Đông lạnh giọng nói, Bách Lý Phó Châu trưởng vội cái gì? Vạn nhất Trần Soái cũng là tiên sư luyện khí lục phẩm thì sao? Ha! Bách Lý Kim Ô cười nói, tiểu tử tên Trần Soái kia mới tu luyện đến cảnh giới thiên thần cửu giai, cho dù có thời gian dư thừa để nghiên cứu đạo luyện khí, thì cùng lắm cũng chỉ là một phẩm cảnh giới. Là không dễ dàng như vậy đâu nhỉ? Ngưng Đông hừ lạnh một tiếng, không để ý tới Bách Lý Kim Ô, mà lặng lẽ nhìn chằm vào Trần Thiên Kiệt. Cuộc so tài luyện khí vốn thuộc về Trần Thiên Kiệt và Vân Đan này, lúc này lại phát triển thành cuộc tranh chấp thể diện giữa hai vị phó châu trưởng là Bách Lý Kim Ô và Ngưng Đông. Ngưng Đông chỉ hy vọng Trần Thiên Kiệt đừng thua quá khó coi, nếu không nàng cũng sẽ mất mặt. Dù sao người nàng ủng hộ là Trần Thiên Kiệt, còn Bách Lý Kim Ô ủng hộ Vân Đan. Trần Thiên Kiệt thua cũng đồng nghĩa với việc Ngưng Đông thua. Hơn 1000 vị quan viên đứng sau lưng hai người, hiển nhiên đã hình thành hai thế lực. Mỗi thế lực đều vinh nhục cùng hưởng, tổn hại cùng chịu. Nam Hoài Liệt nhìn trận thế trong sân, không nhịn được chép miệng, truyền âm cho Tôn Hỷ, sự việc phát triển hình như có chút không nằm trong tầm kiểm soát rồi. Tôn Hỷ có chút áy náy nói, đều tại ta vốn tưởng rằng lá phiếu kia của ta có hay không cũng chẳng sao, ai mà ngờ được. Nam Hoài Liệt thở dài, không an ủi Tôn Hỷ, bởi vì hắn quả thật có chút tức giận. Nếu không phải Tôn Hỷ đem lá phiếu đó bỏ cho Tôn Duyệt, thì căn bản sẽ không có phiền phức hiện tại. Nam Hoài Liệt thở dài, bây giờ phải xem tạo hóa và năng lực của Trần Soái rồi. Chỉ là sao Trần Soái vẫn chưa ra tay? Hưởng. Nghe thấy lời này, Tôn Hỷ nhìn về phía Trần Thiên Kiệt, quả nhiên phát hiện Trần Thiên Kiệt đứng cạnh luyện khí trì bất động, hoàn toàn không có ý định luyện khí. Chuyện gì thế này? Chẳng lẽ Trần Thiên Kiệt chỉ sở hữu luyện khí trì, còn bản thân lại không biết cách luyện khí? Vậy thì còn so cái gì nữa? Nhận thua cho xong.
Ngưng Đông cũng chú ý tới cảnh này, nhíu mày truyền âm, Trần Đại Đô Đốc, ngươi đang ngẩn người cái gì? Tại sao vẫn chưa luyện khí? Trần Thiên Kiệt nhìn về phía Ngưng Đông, truyền âm nói, khi ở Quỷ Thị, Bách Lý Kim Ô từng uy hiếp ta rất khó chịu. Ngưng Đông nhíu mày nói, rốt cuộc ngươi muốn làm gì? Trần Thiên Kiệt truyền âm, ta muốn để Vân Đan và Bách Lý Kim Ô thua một cách khó coi hơn. Hửm. Ngưng Đông nói, ý ngươi là sao? Trần Thiên Kiệt truyền âm, ngài cứ tin ta là được, ta tuyệt đối sẽ không để ngài thất vọng. Ngưng Đông tuy đầy bụng nghi hoặc, thậm chí hận không thể cho Trần Thiên Kiệt một cái tát, nhưng hiện tại cuộc thi đã bắt đầu, nàng thực sự khó lòng can thiệp, chỉ có thể nhíu mày, lặng lẽ chờ đợi màn trình diễn của Trần Thiên Kiệt. Rốt cuộc trong hồ lô của Trần Thiên Kiệt bán thuốc gì? Chỉ khi Trần Thiên Kiệt mở hồ lô ra, mọi người mới có thể biết được. Thời gian trôi qua, rất nhanh, 2 ngày đã trôi qua. Trần Thiên Kiệt vẫn luôn đứng cạnh Huyết Phượng luyện khí trì, bất động, không ai biết hắn đang nghĩ gì. Quan viên thuộc phe phái của Bách Lý Kim Ô lần lượt buông lời mỉa mai châm chọc. Không biết luyện khí thì nhận thua đi, đứng ngay ra đó làm gì, giống như cái cột vậy. Đúng, đây chẳng phải là lãng phí thời gian của mọi người sao? Nhìn ứng cử viên số 2 Vân Đan nhà người ta kìa, thao tác mượt mà như nước chảy mây trôi, thuần thục điêu luyện, luyện khí tất thành. Vừa là thỉnh thần cảnh thần độ hành giả, lại vừa là tiên sư luyện khí lục phẩm, thiên tài yêu nghiệt như vậy, không làm thành chủ, chẳng lẽ để một tên thiên thần như con kiến làm sao? Ha, nếu tên phế vật Trần Soái kia mà làm thành chủ, thì đúng là chuyện cười lớn nhất thiên hạ. Bách Lý Kim Ô khóe môi hơi cong, mỉa mai Ngưng Đông, Phó Châu trưởng Ngưng, tên Trần Soái kia hình như là ứng cử viên mà ngươi đặc biệt ủng hộ nhỉ? Sao hắn lại đứng đó bất động thế kia? Đừng bảo là bị dọa đến ngốc rồi chứ. Chương 2833, Ngưng Đông mặt mày âm trầm như nước. Nếu đổi lại lúc khác, Bách Lý Kim Ô dám trêu chọc nàng sớm đã đáp trả bằng lời lẽ sắc bén rồi. Nàng này bây giờ, nàng thực sự không hiểu nổi, Trần Thiên Kiệt rốt cuộc đang làm gì? Khi điều tra vụ tự sát, Trần Thiên Kiệt chẳng phải tỏ ra rất thông minh sao? Sao giờ lại cư xử như kẻ mất trí vậy? Hắn rốt cuộc đang giấu giếm điều gì? Hô! Ngay khi Ngưng Đông gần như không thể nhịn được nữa, thì Trần Thiên Kiệt đã hóa đá 2 ngày cuối cùng cũng động đậy. Hắn vặn vẹo cổ, duỗi lười một cách lười biếng, rồi nhìn về phía Bách Lý Kim Ô, lớn tiếng nói, Bách Lý Phó Châu trưởng. Bách Lý Kim Ô cười khẩy, ô, chẳng phải đây là Trần Đại Thạch Miêu sao? Sao một bức tượng đá lại đột nhiên cử động, lại còn nói chuyện được? Trần Thiên Kiệt không để ý đến lời chế nhạo của Bách Lý Kim Ô, mà nhếch mép cười, còn ngài là Phó Châu trưởng Ký Châu Hành tỉnh đáng kính. Vân Đan là người ngài chọn, dù sao đi nữa ta cũng phải dâng cho hắn, và cho ngài chút mặt mũi. Vì vậy, ta đặc biệt để người được ngài chọn tham gia tranh cử luyện khí trước 2 ngày, sau đó ta mới ra tay. Như vậy mới có thể hiện sự tôn trọng của ta đối với ngài, Phó Châu trưởng đại nhân. Cái gì? Lời nói vừa dứt, tất cả mọi người đều sững sờ. Trần Thiên Kiệt hóa đá 2 ngày, á ra là cố ý để Vân Đan luyện khí thêm 2 ngày. Đây chẳng phải là thể hiện sự tôn trọng đối với Bách Lý Kim Ô, mà rõ ràng là sỉ nhục Bách Lý Kim Ô. Đây là một cú tát thẳng vào mặt. Nụ cười chế nhạo trên mặt Bách Lý Kim Ô lập tức nông cứng lại, mặt mày âm trầm đến mức dường như có thể nhỏ giọt nước. Ngươi nói, ngươi cố ý để Vân Đan luyện khí trước 2 ngày. Ý của ngươi là, ngươi muốn người đến sau vượt lên trước. Trần Thiên Kiệt cười nói, chính là ý đó. Thằng nhóc kiêu ngạo. Bách Lý Kim Ô nổi giận, đập bàn đứng dậy, gầm lên, Trần Thiên Kiệt, vì ngươi quá kiêu ngạo, ta muốn xem, ngươi có thật sự có thể luyện ra thần khí cực phẩm trước Vân Đan hay không? Nếu không được, đừng trách bản đại nhân giết người. Trần Thiên Kiệt nhếch mép cười, đại nhân cứ chờ xem. Lời nói vừa dứt, Trần Thiên Kiệt quay ánh mắt về phía luyện khí trì Huyết Phượng, trong mắt lóe lên một tia tinh quang. Hắn lật vỗ tay, dốc vào một lượng lớn pháp tắc vẫn thiết, bắt đầu luyện khí. Trong thế giới thiên khư, những thứ lặt vặt vớ vẩn, Trần Thiên Kiệt đều bán cho thương hành, đổi lấy vài triệu thần ngọc, nhưng vẫn còn một số vật liệu luyện khí bị khoai sọ đen chất đóng lại một chỗ. Những thứ này đều không bán, là chuyên dùng cho Trần Thiên Kiệt luyện khí. Lúc này, những vật liệu luyện khí này đều được sử dụng. Trần Thiên Kiệt muốn luyện chế một món thần khí cực phẩm, chính là cung bổng anh hùng. Thần khí cực phẩm đối với Trần Thiên Kiệt hiện tại không có nhiều tác dụng, dù luyện chế thành công cũng chỉ để lừa đen ăn, nên Trần Thiên Kiệt chọn một món đơn giản để luyện, như vậy có thể giảm tỷ lệ sai sót xuống mức thấp nhất. Thời gian trôi qua rất nhanh, 7 ngày đã trôi qua. Tốc độ luyện chế thần khí cực phẩm của Trần Thiên Kiệt cực nhanh, chỉ mất 7 ngày đã luyện chế đến 2 giai đoạn cuối cùng. Luyện chế thần khí cực phẩm thường cần 20 ngày, những thiên tài luyện khí như Vân Đan có thể rút ngắn thời gian xuống 15 ngày, còn Trần Thiên Kiệt dùng phương pháp luyện khí của gia tộc địch.
Đại gia tộc luyện khí số 1 của Đại Tần Đế quốc xưa kia, thậm chí có thể rút ngắn thời gian xuống 10 ngày trong trạng thái cực hạn. Đây cũng là lý do Trần Thiên Kiệt dám đợi 2 ngày rồi mới bắt đầu luyện khí. Thời gian trôi nhanh. Chớp mắt, lại 3 ngày trôi qua. Ngay khi những người lớn trong viện đã chán nản bắt đầu ngáp ngắn ngáp dài, đột nhiên, rắc, rắc, một tiếng kêu giòn vang. Một cây côn màu xanh lam thẫm từ luyện khí trì bay ra, chui vào một quả cầu nước khổng lồ. Xèo, khói trắng tản ra. Một luồng khí tức của thần khí cực phẩm chợt lan tỏa. Trần Thiên Kiệt nắm chặt côn bổng anh hùng, cao giọng nói, ta luyện xong rồi. Rắc, rắc. Theo tiếng nói mạnh mẽ của Trần Thiên Kiệt vang vọng trên ký châu dịch quán, tất cả các quan lại lập tức hết buồn ngủ, đều trợn mắt nhìn Trần Thiên Kiệt. Nhanh, nhanh quá. Chương 2834. Chuyện gì đang xảy ra? Giọng của Trần Thiên Kiệt như sấm giữa trời quang, đánh thức tất cả mọi người. Ánh mắt của mỗi người trong chớp mắt đều đổ dồn lên cây gậy anh hùng của Trần Thiên Kiệt. Sao có thể? Bách Lý Kim Ô lập tức đứng dậy, nheo mắt lại, giọng nói trầm xuống, người họ Trần, người tốt nhất đừng làm trò trước mặt bản đại nhân. Tôn Hỷ, Tôn tư trưởng ở đâu? Tôn Hỷ lập tức bước ra. Đại nhân, tiểu quan ở đây. Bách Lý Kim Ô trầm giọng nói, ngươi đi kiểm tra xem, cực phẩm thần khí do Trần soái luyện chế có đạt tiêu chuẩn hay không. Tôn Hỷ, ta biết ngươi là người của Nam Hoài Liệt, nhưng bản đại nhân cảnh cáo ngươi, nếu ngươi dám cùng Trần soái làm giả, bao che cho Trần soái, qua mắt bản đại nhân tuyệt đối có khả năng khiến ngươi sống không bằng chết. Vâng. Tôn Hỷ giọng nói run rẩy, sau đó bay đến bên cạnh Trần Thiên Kiệt, tiếp lấy cây gậy anh hùng, kiểm tra cẩn thận. Ánh mắt của tất cả mọi người đều dán chặt vào Tôn Hỷ. Tôn Hỷ có thể cảm nhận rõ ràng, vô số thần thức đổ dồn lên người mình. Chỉ cần hắn dám có chút bao che, làm giả, lập tức sẽ không có chỗ chôn thân. Nhưng mà, may mắn thay, Tôn Hỷ sau khi kiểm tra một hồi, kinh ngạc nhìn Trần Thiên Kiệt, sau đó quay lại nhìn mọi người, nghiêm túc nói, bẩm báo hai vị phó đô trưởng đại nhân, tiểu quan đã kiểm tra xong, cây gậy anh hùng do Trần soái, Trần đại đô đốc luyện chế. Đích thực là cực phẩm thần khí, hoàn toàn đạt tiêu chuẩn, thậm chí còn tiến gần đến sự hoàn hảo. Ô, lời nói vừa dứt, cả hội trường lập tức náo loạn. Dù là quan viên của thành chủ phủ, tỉnh hội thần phủ hay ký châu phủ, đều kinh ngạc bàn tán, hoàn toàn đạt tiêu chuẩn. Luyện chế một cực phẩm thần khí hoàn hảo chỉ trong 10 ngày. Thật là một thiên phú luyện khí đáng sợ. Ta tuy không phải luyện khí sư, nhưng cũng biết luyện chế một cực phẩm thần khí thường cần 20 ngày. Ứng cử viên Trần soái này thật không đơn giản. Hắn vừa mới bắt đầu nặc ý để Vân Đan luyện trước 2 ngày. Ta vốn nghĩ rằng hắn tự cho rằng không thắng nổi Vân Đan, nên muốn dùng cách này để tìm bậc thang cho mình. Như vậy, dù thua cũng không quá mất mặt. Ai ngờ, hắn lại thật sự có năng lực đáng sợ như vậy. Bây giờ, khuôn mặt của vị đại nhân kia chắc hẳn không đẹp lắm đâu. Nghe những lời bàn tán xung quanh cùng tiếng khen ngợi Trần Thiên Kiệt, sắc mặt của Bách Lý Kim Ô trở nên khó coi cực độ. Hắn nắm chặt quyền, hận không thể sống nuốt Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt nếu chỉ đơn thuần thắng Vân Đan thì cũng thôi, nhưng Trần Thiên Kiệt lại cố tình để Vân Đan luyện thêm 2 ngày. Đó chính là đang tát hắn vào mặt. Với tư cách là phó châu trưởng của ký châu hành tỉnh, Bách Lý Kim Ô đã bao giờ phải chịu nhục nhã như thế này? Tốt, rất tốt, ngươi thật là tốt. Bách Lý Kim Ô nghiến răng chừng mắt nhìn Trần Thiên Kiệt, sát khí suýt nữa trào ra từ kẽ răng. Hắn thực sự rất muốn đấm vỡ đầu Trần Thiên Kiệt. Nhưng Ngân Đông đang đứng nhìn ở bên cạnh, hàng ngàn quan viên phía sau đang theo dõi, các đại thế lực của ký châu thành đều đang quan tâm đến cuộc thi tuyển lần này. Hắn có thể động thủ sao? Không thể. Chỉ có thể nhịn. Ngươi cứ chờ đấy. Bách Lý Kim Ô để lại câu truyền âm này, rồi liền tức giận xấu hổ vung tay bỏ đi. Ai? Các quan viên thuộc phe phái của Bách Lý Kim Ô nhao thở dài, rụt rè theo sau rời đi. Hô! Chúng ta thắng rồi. Và khi Bách Lý Kim Ô cùng những người khác rời đi, phía sau Ngân Đông lập tức bùng nổ một tràng reo hò. Ha! Nhìn khuôn mặt tức giận đến méo mó của họ, ta phấn khích đến phát điên, cuối cùng cũng có thể để họ nếm mùi thất bại một lần. Chuyện này thật sự phải cảm ơn thành chủ Trần. Đúng vậy, ha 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 ha, nên gọi một tiếng thành chủ Trần mới đúng. Thành chủ Trần thật sự làm chúng ta nở mặt. Hắn cố ý đợi thêm 2 ngày mới luyện khí, còn gì vả mặt hơn thế nữa. Bách Lý Kim Ô tức giận đến nỗi mũi cũng méo rồi. Sướng quá, thật sự sướng quá. Nghe tiếng reo hò của các quan viên phía sau, khóe môi Ngân Đông cũng khẽ cong lên một nụ cười hài lòng. Nàng nhìn về phía Trần Thiên Kiệt đang đứng sau huyết vượng luyện khí trì, trong mắt tràn đầy sự ngưỡng mộ. Ban đầu, khi Trần Thiên Kiệt nói sẽ đích thân sỉ nhục Bách Lý Kim Ô một trận, nàng còn tưởng Trần Thiên Kiệt
chỉ đang khoe mẽ, muốn cố ý biểu diễn trước mặt nàng. Ai ngờ hắn thực sự làm được. Nàng và Bách Lý Kim Ô đấu tranh với nhau nhiều năm như vậy, thế mà chỉ trong vòng 7 ngày ngắn ngủi này, Trần Thiên Kiệt đã giúp nàng sỉ nhục Bách Lý Kim Ô đến 2 lần. Chương 2835, lần đầu tiên là đập nát bát cơm vàng của Bách Lý Kim Ô. Lần thứ 2 chính là hôm nay. Trần thành chủ chúc mừng. Phó Châu trưởng Ngưng mỉm cười với Trần Thiên Kiệt. Từ giờ trở đi, ngươi chính là thành chủ của Ký Châu Thành rồi. Nam Hoài Liệt và Tôn Hỷ cũng đều chắp tay chúc mừng Trần Thiên Kiệt. Tâm trạng của Tôn Hỷ là thoải mái nhất. Nàng vốn dĩ còn rất áy náy vì lá phiếu của chính mình đã gây ra rắc rối cực lớn. Nhưng những rắc rối này đều bị Trần Thiên Kiệt dễ dàng xóa bỏ. Thậm chí Trần Thiên Kiệt còn dựa vào cơ hội này giúp đỡ Phó Châu trưởng Ngưng một tay. Sỉ nhục Bách Lý Kim Ô một trận ra trò. Tôn Hỷ chợt hiểu ra vì sao muội Tôn Duyệt lại tôn sùng Trần Thiên Kiệt đến thế. Trần Thiên Kiệt xứng đáng. Hừ. Lúc này, vì Trần Thiên Kiệt đã thắng cuộc thi, nên Vân Đan vô cùng bực bội từ bỏ việc luyện khí. Hắn chừng mắt nhìn Trần Thiên Kiệt một cái đầy ác ý, để lại câu kỹ thuật không bằng người, rồi mang theo luyện khí trì phất tay áo bỏ đi, trở về Hắc Xương Thần Châu của hắn. Đối với loại nhân vật nhỏ bé như Vân Đan, Phó Châu trưởng Ngưng không thèm để ý, mà nhìn sang Trần Thiên Kiệt nói, Trần thành chủ, mấy ngày nay ngươi đã đắc tội Bách Lý Kim Ô rất nặng, sau này làm thành chủ ở Ký Châu Thành, phải cẩn thận một chút. Đừng để Bách Lý Kim Ô nắm được thóp, nếu không hắn sẽ không tha cho ngươi đâu. Còn về những âm mưu công khai, ta sẽ giúp ngươi chặn lại. Đa tạ đại nhân. Trần Thiên Kiệt hành lễ cảm ơn. Trần thành chủ, ngươi rất khá, hy vọng không bao lâu nữa, ngươi có thể tấn thăng vào trong Ký Châu Phủ, chúng ta cùng nhau làm việc. Phó Châu trưởng Ngưng khen ngợi Trần Thiên Kiệt một câu, rồi cũng cáo từ. Nam Hoài Liệt và những người khác tiễn Phó Châu trưởng Ngưng rời đi. Đợi đến khi Phó Châu trưởng Ngưng cùng đám quan viên thuộc phe cánh của bà rời đi, Nam Hoài Liệt mới cười lớn, lao lên khoác vai Trần Thiên Kiệt, cười nói, Trần thành chủ, hôm nay ngươi thật là uy phong. Một bước trở thành người trước mắt Phó Châu trưởng Ngưng. Con đường thăng tiến của ngươi, sau này e là còn thuận lợi hơn cả ta. Đi, hôm nay chúng ta uống một trận cho thỏa thích, không say không về, coi như là chúc mừng cho ngươi. Trần Thiên Kiệt đối với rượu mừng công thì không từ chối, mà nói, đại đô đốc, ta muốn mời thêm vài người có được không? Đương nhiên. Nam Hoài Liệt cười lớn, hôm nay là sân nhà của ngươi, bất kể ngươi muốn mời ai cũng được. Đa tạ đại đô đốc. Trần Thiên Kiệt chắp tay cảm ơn. Tôm binh thì chắc chắn hắn phải mang theo rồi, chỉ sợ Hà binh uống nhiều quá biến thành tôm say, khiến người ta thèm thuồng. Ngoài Hà binh, Trần Thiên Kiệt đương nhiên còn phải mời Tôn Duyệt, dù sao Tôn Duyệt và hắn đều đến từ Liên Dương Thần Châu, hơn nữa Tôn Duyệt còn là muội của Tôn Hỷ. Cuối cùng, Trần Thiên Kiệt hướng ánh mắt về phía Hoàng Nhất, mỉm cười, Hoàng cô nương, cùng đi chứ. Hoàng Nhất theo bản năng muốn từ chối. Nàng cả đời ghét nhất những lễ nghi phiền phức và các loại tiệc rượu. Nhưng thấy Trần Thiên Kiệt mang nụ cười chân thành, ngập ngừng một chút, Hoàng Nhất gật đầu nói, được, cũng chỉ có đối với Trần Thiên Kiệt, nàng mới có thể đặc biệt hơn một chút. Lúc này, Trích Tinh Lâu, phòng riêng tầng cao nhất, nhóm người Trần Thiên Kiệt dưới sự dẫn dắt của Nam Hoài Liệt đã đến Trích Tinh Lâu uống rượu mừng công. Trích Tinh Lâu dù sao cũng là tửu lâu lớn nhất Ký Châu Thành, tiệc mừng công đương nhiên phải tổ chức ở Trích Tinh Lâu. Với thân phận của Nam Hoài Liệt, đặt một phòng riêng ở tầng cao nhất thực sự là chuyện quá dễ dàng. Hồng Phượng đứng trong một phòng riêng khác, nhìn nhóm người Trần Thiên Kiệt đang lên lầu, trong đôi mắt đẹp thoáng qua một tia khác lạ. Khi Trần Thiên Kiệt vừa mới đến Ký Châu Thành tham gia tuyển chọn, Hồng Phượng đã khẳng định Trần Thiên Kiệt ngay cả vòng đầu tiên cũng không thể vượt qua. Nhưng ai mà ngờ được, Trần Thiên Kiệt lại một mạch vượt qua 3 vòng, trở thành chủ của Ký Châu Thành. Vòng đầu tiên, khi Trần Thiên Kiệt đánh bại cảnh giới bái thần đồ hành giả, Hồng Phượng đã rõ ràng sững sờ một chút. Mới trôi qua 500 năm, tốc độ tăng tiến thực lực này của Trần Thiên Kiệt có chút quá nhanh rồi. Vòng thứ hai, Trần Thiên Kiệt chỉ dùng một ngày đã phá án thành công, lại một lần nữa nằm ngoài dự đoán của Hồng Phượng. Mà điều khiến Hồng Phượng kinh ngạc hơn chính là vòng thứ ba. Mà thực sự không ngờ, Trần Thiên Kiệt không chỉ có thiên phú vượt cấp yêu nghiệt, mà còn là một tiên sư luyện khí lục phẩm, hơn nữa còn có thể nén thời gian luyện chế cực phẩm thần khí xuống mức cực hạn là 10 ngày. Hắn ngay cả thiên phú luyện khí cũng yêu nghiệt đến thế sao? Hồng Phượng chợt nhận ra, mình có lẽ đã nhặt được bảo vật rồi. Tiểu gia hỏa tên Trần Thiên Kiệt này còn xuất chúng hơn nhiều so với tưởng tượng của bà. Việc mà thu hắn dưới trướng thực sự là một quyết định anh minh. Chỉ tiếc là Hồng Phượng nhìn ra phía sau, thở dài một tiếng. Trước đây, dù gặp phải chuyện gì, bà cũng có thể chia sẻ tâm trạng với Sáng Nô. Nhưng hiện tại, Sáng Nô đã bị bà đuổi đi rồi. Có tiếc không?
có chút tiếc nuối. Nhưng vừa nghĩ đến Ngư Bạch Mộ, trên mặt Hồng Phượng lại lộ ra một nụ cười. Vì Ngư Bạch Mộ, làm gì cũng đều xứng đáng. Chương 2836. Trần Thiên Kiệt thuận lợi nhậm chức thành chủ Ký Châu Thành. Ngay tháng đầu tiên sau khi dọn vào phủ thành chủ, các bậc quyền quý hiển hách tại Ký Châu Thành đều lũ lượt gửi lễ vật tới, muốn kết giao với vị tân thành chủ này. Lý do họ nịnh bợ Trần Thiên Kiệt rất đơn giản, không chỉ vì vị trí thành chủ Ký Châu này vô cùng quan trọng, mà còn vì ai cũng nghe được tin đồn rằng vị Trần thành chủ mới nhậm chức này chính là người được Phó Châu trưởng Ngưng Đông đại nhân sủng ái. Để cùng tôi xa, và toàn tốt cho, và các bậc cha ta, đi tra tông cả đây. Chỉ cần Trần Thiên Kiệt tu luyện thuận lợi, không bao lâu nữa, địa vị thậm chí có thể vượt trên cả Nam Hoài Liệt. Nịnh bợ Trần Thiên Kiệt cũng chính là nịnh bợ Ngưng Đông. Ban đầu, Trần Thiên Kiệt còn sẵn lòng trò chuyện đôi câu với những bậc quyền quý tới tặng lễ, nhưng đến khi nhận ra đám người này cứ nối đuôi nhau không dứt, gây ảnh hưởng quá lớn đến việc tu luyện, y liền dứt khoát đóng cửa từ chối tiếp khách, trực tiếp bế quan tu luyện. Đối với một thành chủ, chuyện nhân tình thế thái là điều không thể tránh khỏi, nhưng đối với Trần Thiên Kiệt, không gì quan trọng hơn việc trở nên mạnh mẽ. Chí hướng của y không nằm ở đây, y chỉ muốn sớm ngày trở nên đủ mạnh để tiến về đế đô, cứu phương tiến thoát khỏi cảnh nước sôi lửa bỏng. Trong thiên thư, Trần Thiên Kiệt giao lại công việc của phủ thành chủ cho các quan viên bên dưới xử lý, đồng thời dặn dò họ rằng chỉ khi gặp chuyện khẩn cấp mới được phép làm phiền mình. Sau khi tiến vào thiên thư, Trần Thiên Kiệt lập tức ngồi xuống bên cạnh đống thần ngọc chất cao như núi, vận chuyển tu di thần công, bắt đầu tu luyện. Mục đích bế quan lần này của Trần Thiên Kiệt chỉ có một, đó là tu luyện đến đỉnh phong của thiên thần cửu giai. Chỉ khi đạt tới cảnh giới cửu giai đỉnh phong, mới có hy vọng tiến thêm một bước, trở thành thần đồ hành giả. Lần bế quan này kéo dài suốt 200 năm. Khi Trần Thiên Kiệt mở mắt ra lần nữa, cảnh giới đã thành công đạt tới đỉnh phong của thiên thần cửu giai. Y dừng việc tu luyện lại. Muốn đột phá thần đồ hành giả giác thần, cần phải thức tỉnh một tia thần tính, thiết lập một mối liên hệ huyền diệu với một vị thượng cổ đại thần nào đó. Trước đó, dù Trần Thiên Kiệt có tu luyện thế nào, thần lực luyện hóa được, cũng không thể dung nhập vào cơ thể, chỉ là uổng công. Thức tỉnh thần tính. Trần Thiên Kiệt chép miệng, nói, xem ra, phải thỉnh giáo thêm một vài cường giả thần đồ hành giả, hoặc bán thần mới được. Nếu không thì căn bản không biết làm sao để thức tỉnh thần tính. Nếu đã không thể tiếp tục mạnh lên thông qua tu luyện, vậy nếu Trần Thiên Kiệt muốn trở nên mạnh mẽ hơn nữa, chỉ còn lại một con đường duy nhất. Thông U. Thực phẩm thần kỹ mà Hồng Phượng đưa cho Trần Thiên Kiệt, chia làm hai thức thượng hạ. Dương Kiện từng nói, uy lực của bách tịch đại khái tương đương với thần thông nhất cấp, còn uy lực của Thông U thì sánh ngang với thần thông nhị cấp. Chỉ khi vị thượng cổ đại thần thức tỉnh được vô cùng mạnh mẽ, cảnh giới bái thần đồ hành giả mới có khả năng thức tỉnh ra thần thông nhị cấp. Điều này cũng gián tiếp cho thấy sự lợi hại của Thông U. Trần Thiên Kiệt biết rằng, với cảnh giới thiên thần cửu giai hiện tại của mình, nếu nắm giữ thêm thức thứ hai là Thông U, về cơ bản có thể đạt tới mức vô địch dưới thỉnh thần cảnh. Sau khi nắm giữ Thông U, y có thể toàn tâm toàn ý tập trung vào việc thức tỉnh thần tính. Nói là làm. Trần Thiên Kiệt không lãng phí thời gian, đứng dậy, nắm chặt ương phùng côn, bắt đầu nghiên cứu Thông U. Dù sao Thông U cũng là sự tồn tại đỉnh cao trong các cực phẩm thần khí, uy lực sánh ngang thần thông nhị cấp, cho nên việc Trần Thiên Kiệt nắm giữ nó không hề dễ dàng. Dù y hiện đã là cảnh giới trần nhà của giai đoạn thần mộc, nhưng để nắm giữ Thông U, y vẫn tiêu tốn rất nhiều thời gian. Lần nghiên cứu này của Trần Thiên Kiệt kéo dài tròn 100 năm. Trần Thiên Kiệt ngày qua ngày, năm qua năm lặp đi lặp lại động tác vung côn trong thiên thư. Một khi đã nhập âm thì không biết mệt mỏi, không biết thời gian. Cuối cùng, trời không phụ lòng người. Sau khi nghiên cứu suốt 100 năm, Trần Thiên Kiệt cuối cùng cũng nắm giữ được môn cực phẩm thần kỹ mạnh mẽ này. Từ nay về sau, hạ phẩm thần kỹ Tu La Diệt, trung phẩm thần kỹ Tinh Thần Bạo Liệt Sát, cùng với Hỗn Độn Thần Quang đều có thể loại bỏ. Hai thức bách tịch và Thông U là đủ rồi. Đúng rồi. Sau khi nắm giữ Thông U, Trần Thiên Kiệt bỗng nhướng mày, nhớ ra một chuyện. Khi còn ở trong Quỷ Thị, y đã bỏ ra số tiền lớn 70 triệu thần ngọc để mua một môn cực phẩm thân pháp thần kỹ vô hình. Nếu dùng vô hình thay thế Tả Hữu Thê Vân Túng, chẳng phải sức chiến đấu và khả năng bảo mệnh của y sẽ càng mạnh hơn sao? Trần Thiên Kiệt không do dự, lập tức tìm ra vô hình, đưa kim quang vào trong não. Rất nhanh, lượng thông tin khổng lồ như thủy triều tràn vào trong tâm trí. Chương 2837. Trần Thiên Kiệt nhắm mắt lại, cẩn thận cảm nhận phân tích. Vô hình, kỹ như tên gọi, một khi thi triển, thân thể trở nên vô hình, bóng dáng vô hình, khí tức vô hình, thế lực vô hình,
tự như linh hồn rời khỏi thể xác, nhưng lại không nguy hiểm như việc linh hồn xuất khiếu. Mở mắt ra, trong mắt Trần Thiên Kiệt chợt lóe một tia hỉ sắc. Hãy tưởng tượng, trong chiến đấu, kẻ địch đột nhiên không thấy ngươi, cũng cảm nhận không được sự tồn tại của ngươi, sẽ xảy ra chuyện gì? Nếu môn thần kỹ này được vận dụng đắc đáng, nói không chừng, Trần Thiên Kiệt thậm chí có thể lén tấn công giết chết một cường giả thỉnh thần cảnh. Tất nhiên, trừ phi thật sự không còn cách nào khác, Trần Thiên Kiệt sẽ không mạo hiểm đi tấn công một cường giả thỉnh thần cảnh thần đồ hành giả. Dù sao chiến lực của hắn nhiều nhất cũng chỉ đạt đến bái thần vô địch. Và cường giả thỉnh thần cảnh thần đồ hành giả có sự khác biệt trời vực. Hơn nữa, cường giả thỉnh thần cảnh có bao nhiêu bản lĩnh, Trần Thiên Kiệt không hiểu rõ. Nếu lỡ kẻ cường giả thỉnh thần cảnh kia có thể nhìn thấu vô hình thì sao? Trần Thiên Kiệt chẳng phải là tự mình đi dân đầu sao? Quản hắn đi, cứ nắm vững đã rồi nói sao? Trần Thiên Kiệt không lãng phí thời gian, lập tức bắt tay vào nghiên cứu và nắm vững thân pháp vô hình. Vô hình nắm vững tuy không dễ dàng, nhưng lại dễ hơn thông u rất nhiều. Toàn bộ quá trình, Trần Thiên Kiệt chỉ dùng 33 năm thời gian. Vô hình. Trần Thiên Kiệt thấp giọng quát một tiếng. Xoẹt. Trong nháy mắt, Trần Thiên Kiệt biến mất không thấy. Khoai sọ đang nháy mắt, kỳ quái nói, tiểu chủ nhân rút khỏi thiên thư rồi sao? Nhưng ta là khí linh của thiên thư, sao lại không cảm ứng được? Hí. Lừa đen liếc nhìn khoai sọ đen, rồi mở miệng cười lớn. Khoai sọ đen hung thần ác sát nói, ngươi cười cái gì? Cười nữa ta ăn thịt ngươi, làm thành bánh thịt lừa nướng. Lừa đen đầy mặt khinh thường và khiêu khích, dường như đang nói, ngươi đến đây, ta một móng lừa có thể đá chết ngươi. Nói lên, lừa đen và Trần Thiên Kiệt năng lượng tương hỗ, thực lực tương đương. Khoai sọ đen nhiều nhất chỉ là tiên tổ sinh mệnh đỉnh phong, thật sự không phải đối thủ của lừa đen. Xoẹt. Đột nhiên, Trần Thiên Kiệt lại xuất hiện ở thế giới thiên thư, trên mặt tràn đầy kinh ngạc. Khả năng ẩn thân vô hình này mạnh hơn nhiều so với tưởng tượng của hắn. Có được vô hình và thông u, bất luận bái thần mạnh mẽ đến đâu, hắn cũng không để vào mắt. Tiểu chủ nhân, ngươi sao lại đột nhiên biến mất, rồi lại đột nhiên xuất hiện vậy? Khoai sọ đen kinh ngạc nói bên cạnh, là thân pháp sao? Trần Thiên Kiệt gật đầu cười nói, đúng vậy, một môn thân pháp thần kỹ cực phẩm. Thực lợi hại, khoai sọ đen kinh thán nói. Quả thật không tệ. Trần Thiên Kiệt cười nói, ta xuất quan trước, hiện tại đã nắm giữ thông u và vô hình, tu vi cũng đã đạt đến cảnh giới không thể mạnh hơn nữa. Trần Thiên Kiệt tiếp theo nên nghiên cứu làm sao để giác tỉnh thần tính. Lần bế quan này, dù đã trôi qua 333 năm, nhưng bên ngoài cũng không có gì thay đổi. Đối với cường giả của thần giới mà nói, đừng nói 333 năm, dù thêm vạn năm nữa, có lẽ cũng chỉ là thời gian một đại năm dùng để bế quan đến chết. Trần Thiên Kiệt trước tiên đi dạo một vòng trong phủ thành chủ, hỏi thăm những quan lại dưới tay xem có vụ án nào không thể tự mình giải quyết không. Sau khi biết đều là những vụ án vặt vãnh, liền chuẩn bị lên đường đi tỉnh hội thần phủ. Dương Kiện, Tôn Hỷ, Nam Hoài Liệt đều có thể nói cho hắn phương pháp giác tỉnh thần tính. Tuy nhiên, ngay khi Trần Thiên Kiệt chuẩn bị lên đường, chủ bộ của phủ thành chủ bỗng nhiên tìm đến hắn. Đại nhân. Chủ bộ trên mặt mang theo nụ cười khiêm tốn đắc thể, trên người tỏa ra khí chất của một thư sinh. Trần Thiên Kiệt hơi nhướng mày. Hắn nhớ Hồng Phượng đã nói, chủ bộ của Ký Châu Thành là người của mình. Chủ bộ cộng với thành chủ có thể giúp Nhạc gia âm thầm trở lại tỉnh hội Thần Châu, thậm chí là định cư ở Ký Châu Thành. Chủ bộ tìm đến cửa, điều đó chứng tỏ Hồng Phượng đã hạ lệnh. Trần Thiên Kiệt nói, ta nhớ, ngươi tên là Mạc Tử Kinh đúng không? Chủ bộ cười nói, đại nhân nhớ kỹ thật. Trần Thiên Kiệt cười nói, kinh sử tử tập, tử kinh, tự nhiên là nhớ được. Ngươi tìm ta có việc gì? Chủ bộ nói, có hai việc. Thứ nhất, Hồng Phượng đại nhân bảo chúng ta rảnh rỗi, đến một chuyến Trích Tinh Tử lâu, nàng ở đó đợi chúng ta, muốn bàn bạc việc của Nhạc gia. Quả nhiên. Trần Thiên Kiệt gật đầu, nói, vậy việc thứ hai là gì? Chủ bộ hướng về phía phòng khách ở hậu viện ra hiệu, nói, sau khi ngài nhậm chức thành chủ, trong số những người ứng cử, có một cô nương vẫn chưa rời đi, mà ở lại hậu viện. Chương 2838, cô nương. Trần Thiên Kiệt hơi ngẩn ra. Chẳng lẽ là Tôn Duyệt? Không nên như vậy mới đúng. Tôn Duyệt là tư trưởng Vũ Khố Tư của Liên Dương Thần Châu, rời đi vài năm thì không vấn đề gì, nhưng rời đi mấy trăm năm thì có chút không hợp lý. Mạc chủ bộ, ngươi dẫn đường đi, ta đi xem thử. Vâng. Tử Kinh gật đầu, sau đó dẫn Trần Thiên Kiệt đi về phía khách phòng ở hậu viện thành chủ phủ. Chính là ở đây. Mạc Tử Kinh chỉ vào một gian khách phòng trước mặt, nói, vị cô nương kia từ khi ở vào đây thì chưa từng bước ra ngoài, cũng chưa từng nói một câu nào. Rất nhiều quan viên trong thành chủ phủ đều chưa từng thấy dung mạo của nàng, tất nhiên, ta cũng vậy. Được rồi. Trần Thiên Kiệt bước lên phía trước, gõ cửa rồi nói,
Xin hỏi bên trong có phải là Tôn Duyệt cô nương không? Kéo kẹt. Rất nhanh, cửa mở ra. Một bóng hình màu vàng đập vào mắt. Thân hình hoàn mỹ, dung mạo cực kỳ xấu xí, tạo ra sự tương phản cực hạn về thị giác. Giống như một tòa thành thị được quy hoạch ngăn nắp, sạch sẽ gọn gàng. Nhưng trung tâm thành phố lại là một căn nhà cũ nát, vừa rách vừa cũ, đen xì. Nhìn thấy nữ tử này, Mạc Tử Kinh lập tức ngẩn người, nhưng rất nhanh hắn đã phản ứng lại, cố gắng khiến biểu cảm của mình trở nên bình tĩnh không gợn sóng. Nữ tử này dù có xấu xí đến đâu thì cũng là khách của Trần thành chủ. Hắn không thể biểu hiện ra vẻ vô lễ được. Hoàng cô nương. Mà khi nhìn thấy nữ tử trước mắt, trên mặt Trần Thiên Kiệt lại lộ ra vẻ kinh hỉ, nói: sao ngươi lại ở đây? Ta còn đang nghĩ, lúc trước chia tay quá vội vàng, không kịp chào tạm biệt ngươi. Hoàng Nhất nói: Trần, ta đang đợi ngươi. Đợi ta? Trần Thiên Kiệt nhướng mày nói: ngươi là đại đô đốc của một Thần Châu, 300 năm không quay về, không sợ xảy ra chuyện sao? Hoàng Nhất nói: ta đã từ chức rồi. Từ chức rồi? Trần Thiên Kiệt ngẩn ra, nhưng sau đó lại nói: từ chức cũng tốt, điều ngươi cần làm bây giờ là chuyên tâm chứng đạo thành thần. Nếu suốt ngày bị đủ loại chuyện vụn vặt trong Thần Châu quấy rầy, thì muốn thành thần cũng không dễ dàng gì. Hơn nữa, đường đường là bán thần đại viên mãn, mà lại đi làm đại đô đốc của một Thần Châu bình thường. Quả thực là lãng phí quá lớn, bán thần đại viên mãn. Nghe được cảnh giới của cô nương này, Mạc Tử Kinh trực tiếp ngây người. Hắn thầm cảm thấy may mắn. May mà vừa rồi, hắn đủ kiềm chế, không lộ ra biểu cảm quá khó coi. Nếu không chỉ cần cô nương này nhổ một ngụm nước bọt cũng đủ để oanh sát hắn. Bán thần đại viên mãn đó, đừng nói là thành chủ phủ, ngay cả toàn bộ tỉnh hội thần phủ cũng chỉ có một mình đại đô đốc Nam Hoài Liệt mà thôi. Trần thành chủ kết giao được một vị bằng hữu mạnh mẽ như vậy từ đâu thế? Hoàng Nhất nói: Trần, ta muốn ở lại bên cạnh ngươi một thời gian. Ngươi là bằng hữu duy nhất của ta. Ở bên cạnh ngươi, ta có thể cảm nhận được sự ấm áp, có lợi cho việc hoàn thiện tâm tính, trùng kích thần cảnh. Ngươi đồng ý không? Đương nhiên đồng ý, hoan nghênh hết mực. Trần Thiên Kiệt mắt sáng lên, nói: Hoàng cô nương, à không, gọi Hoàng cô nương thì quá xa cách. Sau này, ta gọi ngươi là Hoàng Nhất nhé. Hoàng Nhất, thành chủ phủ này là địa bàn của chúng ta. Bất kể ngươi muốn ở bao lâu, cũng được. Ai dám nói một chữ không, ta giúp ngươi đánh hắn. Hoàng Nhất nói: ta tự mình có thể đánh. Trần Thiên Kiệt sững sờ trước, sau đó cười lớn: Hoàng Nhất, mà bắt ai một cái thì chắc chắn sẽ đánh nát cả ba hồn bảy vía của kẻ đó. Hoàng Nhất, ngươi cứ ở đây trước đi, ta ra ngoài xử lý chút việc, sẽ quay lại ngay. Trần Thiên Kiệt nói: đợi ta về, ta mời ngươi uống rượu, chúng ta trò chuyện. Hoàng Nhất kiệm lời như vàng: được. Trần Thiên Kiệt gật đầu, hàn huyên thêm vài câu, rồi cùng Mạc Tử Kinh rời khỏi thành chủ phủ, vội vã đi về phía Tửu Lâu Trích Tinh. Đây không phải lần đầu tiên Trần Thiên Kiệt đến Tửu Lâu Trích Tinh. Lần trước đến Tửu Lâu Trích Tinh là khi hắn vừa nhậm chức thành chủ Ký Châu. Nam Hoài Liệt đã tổ chức một bữa tiệc mừng công cho hắn. Tửu Lâu Trích Tinh này xứng danh là Tửu Lâu lớn nhất Ký Châu thành, tập hợp tinh hoa trí tuệ kiến trúc của nhiều văn minh, trang trí toàn bộ Tửu Lâu mang đậm cảm giác tương lai. Ở chính giữa Tửu Lâu còn đặc biệt lắp đặt một thiên tháp sánh ngang với bảo vật thánh linh. Thiên tháp không cần leo trèo, có thể đi thẳng đến bất kỳ tầng nào của Tửu Lâu. Tiểu nhị trong Tửu Lâu nói, thiên tháp đó có biệt danh là thang máy, ý tưởng luyện khí bắt nguồn từ một văn minh khoa học kỹ thuật. Làn sóng này bắt đầu từ phía đế đô, bây giờ ở đế đô, ai mà không biết từ khoa học kỹ thuật thì không dám ra ngoài trò chuyện. Chương 2839, công nghệ. Trần Thiên Kiệt vẫn là lần đầu tiên nghe thấy từ này, chỉ cảm thấy vô cùng mới mẻ. Sau khi vào thang máy, Trần Thiên Kiệt và Mạc Tử Kinh rất nhanh đã tới tầng cao nhất. Ở ngay cạnh gian phòng lần trước tổ chức tiệc mừng công, Hồng Phượng đã ở đó hơn 300 năm rồi. Phòng bao tầng cao nhất của Tửu Lâu Trích Tinh đắt đỏ nhất, một ngày cần tới 1000 khối thần ngọc. Nghĩa là Hồng Phượng chỉ ở đây thôi, trừ tính ăn uống, đã tiêu tốn hơn 100 triệu thần ngọc. Độ chịu chơi của Hồng Phượng khiến ngay cả Trần Thiên Kiệt cũng thầm tặc lưỡi. Trong thiên thư của hắn tuy có hơn 1 tỷ 500 triệu thần ngọc, nhưng cũng không dám phung phí như vậy. Trần Thiên Kiệt thực sự tò mò, Hồng Phượng ở trong phản bạo liên bang rốt cuộc là thân phận gì, lại sở hữu địa vị ra sao? Sáng Nô và Thiên Thú đều là tiên sinh liên bang. Hoàng Kình Không cũng từng nói, tiên sinh liên bang trực thuộc bộ phận Tiêm Đao ở phản bạo liên bang chắc chắn địa vị không thấp. Mà Hồng Phượng lại là chủ nhân của tiên sinh liên bang Sáng Nô. Địa vị cao đến mức nào, nhìn một đốm mà biết đã con báo, có thể thấy được một phần. Chỉ riêng cái khí phách vung tay hơn 100 triệu thần ngọc để ở Tửu Lâu này cũng không phải người bình thường có thể có được. Cửa không khóa, vào đi. Hai người vừa tới ngoài gian phòng, còn chưa kịp gõ cửa,
Giọng nói của Hồng Phượng đã vang lên trước. Điều này chứng tỏ cảnh giới của Hồng Phượng vượt xa bọn họ. Trần Thiên Kiệt chép miệng, cùng Mạc Tử Kinh đẩy cửa bước vào. Hồng Phượng vẫn như cũ, mặc một chiếc váy dài màu đỏ rực, dáng người cao gầy, lặng lẽ đứng trước cửa sổ, nhìn biển mây vô tận ngoài kia. Trần Thiên Kiệt nhìn quanh, phát hiện Sáng Nô vậy mà không có ở đây. Sáng Nô là nô lệ của Hồng Phượng, làm gì cũng luôn theo sát bên cạnh, sao lại không có trong phòng? Đừng nhìn nữa, Sáng Nô không có ở đây, ta đuổi hắn đi rồi. Hồng Phượng không quay đầu lại, nhưng biết rõ từng cử động của Trần Thiên Kiệt, lập tức lên tiếng nói, đuổi đi rồi. Trần Thiên Kiệt hơi ngỡ người, sao lại đuổi hắn đi chứ? Hồng Phượng lạnh lùng nói, nếu ta trở thành nữ nhân của Ngư Bạch Mộ, bên cạnh mỗi ngày đều đi theo một gã đàn ông thô kệch, Ngư Bạch Mộ chẳng phải sẽ tức giận sao? Trần Thiên Kiệt cạn lời, người đàn bà này có phải có vấn đề không? Ngư Bạch Mộ là cao tầng của Đại Tần Đế quốc, Hồng Phượng là cao tầng của phản bạo liên bang, khả năng bọn họ ở bên nhau là cực kỳ thấp. Hơn nữa, Hồng Phượng chỉ là đơn phương, Ngư Bạch Mộ có thích cô ta hay không còn chưa biết được. Cô ta vậy mà đã đuổi Sáng Nô trung thành tận tụy, cam tâm tình nguyện vào sinh ra tử với mình đi rồi. Đây không phải là có bệnh thì là gì? Não bị lừa đá rồi sao? Nói chuyện chính đi. Hồng Phượng không để ý tới sự kinh ngạc của Trần Thiên Kiệt, thản nhiên nói, tin tức ngươi làm thành chủ, Nhạc gia đã biết rồi, bọn họ đã chuẩn bị đầy đủ, bất cứ lúc nào cũng có thể dời cả nhà tới Ký Châu Thành. Trần Thiên Kiệt, tiếp theo ngươi cần phối hợp với chủ bộ Mạc Tử Kinh, giúp Nhạc gia định cư tại Ký Châu Thành. Trần Thiên Kiệt nói, hoãn khi nào? Hồng Phượng nói, bọn họ đã tới bên ngoài Tịnh Hội Thần Châu, vì vấn đề thân phận nên không vào được, cần ngươi và Mạc Tử Kinh đứng ra vận hành. Tất nhiên, ngươi không cần đích thân ra mặt, chỉ cần giao lệnh bài thành chủ của ngươi cho Mạc Tử Kinh. Mạc Tử Kinh tự sẽ đi xử lý, việc này dễ thôi. Trần Thiên Kiệt không do dự, lập tức lấy lệnh bài thành chủ ra, đưa cho Mạc Tử Kinh. Những việc vặt vãnh này, không cần ra mặt, đúng ý hắn. Mạc Tử Kinh cung kính nhận lấy, sau đó hành lễ với Hồng Phượng. Vậy, Hồng đại nhân, tiểu nhân xin cáo lui trước, đi xử lý việc này đây. Hồng Phượng gật đầu. Mạc Tử Kinh bèn hành lễ với Trần Thiên Kiệt một lần nữa, rồi lui khỏi phòng, đi làm việc. Sau khi Mạc Tử Kinh rời đi, Hồng Phượng cuối cùng cũng xoay người lại, nhìn về phía Trần Thiên Kiệt, trên mặt lộ ra một nụ cười đầy ẩn ý. Trần Thiên Kiệt, ngươi thực sự khiến ta kinh ngạc, ta không ngờ ngươi lại có thể làm được thành chủ. Cụ kiết cha, cách đợt cha, mà còn tốt cha cả, nạp ta khá thai, ngươi tha, kính, nạp. Trước đó, ta đã định ra một kế hoạch khác, bây giờ không cần phiền phức như vậy nữa. Trần Thiên Kiệt có chút cảm khái. Đừng nói là Hồng Phượng, ngay cả bản thân hắn cũng không ngờ mình có thể thuận lợi trở thành chủ Ký Châu như vậy. Ngừng một chút, đột nhiên Trần Thiên Kiệt nhướng mày, mắt sáng lên. Chẳng phải hắn đang muốn tìm người thỉnh giáo, làm sao để thức tỉnh thần tính sao? Còn có ai phù hợp hơn Hồng Phượng? Tuy hắn không biết Hồng Phượng ở cảnh giới nào, nhưng tuyệt đối là người mạnh nhất trong tất cả những người hắn từng gặp. Chương 2840. Xin hỏi Hồng Phượng tiểu thư, ta có một vấn đề muốn xin ý kiến của ngươi. Trần Thiên Kiệt mở miệng cười, nịnh nọt. Hồng Phượng nhạt cười nói, ngươi muốn hỏi ta, làm sao để giác tỉnh thần tính? Mắt Trần Thiên Kiệt sáng lên, vội vã nịnh hót. Hồng Phượng tiểu thư thật là thông minh tuyệt đỉnh, tư chất hơn người, rồng phượng trong loài người, cực phẩm. Dừng lại, Hồng Phượng nhíu mày, nói, cách ngươi nịnh hót khác với người khác nịnh hót có thể chạm đến lòng người, còn ngươi thì chỉ biết chất đống văn từ, cố gắng nịnh hót vô ích. Tốt nhất là ngươi đừng nịnh hót nữa. Trần Thiên Kiệt cười gượng, nói, vậy Hồng Phượng tiểu thư, chuyện giác tỉnh thần tính. Hồng Phượng vẫy tay nói, ngươi là người của ta, ngươi càng mạnh, đối với ta càng có lợi, ta không có lý do gì để không giúp ngươi. Nhưng, giác tỉnh thần tính phải dựa vào chính ngươi, còn ta chỉ có thể nói cho ngươi làm sao để giác tỉnh. Đủ rồi. Trần Thiên Kiệt trong lòng có chút kích động, nói, ngươi nói đi, ta sẽ lắng nghe. Nhìn Trần Thiên Kiệt vẻ mặt nóng lòng, Hồng Phượng hơi nhướng mày, trong lòng bỗng nhiên có chút mong đợi. Trần Thiên Kiệt thiên thần cửu giai, có thể giết cảnh giới bái thần đồ hành giả. Vậy thì khi Trần Thiên Kiệt đột phá, trở thành thần đồ hành giả, thực lực lại mạnh mẽ đến mức nào? Trẻ yêu nghiệt như vậy, vị thượng cổ đại thần mà hắn thức tỉnh ra lại sẽ là vị nào? Hồng Phượng đột nhiên nhếch môi, thầm nghĩ, nếu vị thượng cổ đại thần mà tiểu tử này thức tỉnh ra là bổn cô nương, thì thật thú vị. Ngươi có biết tại sao thiên thần có thể xuất hồn, nhưng ít người dùng kỹ thuật này để chiến đấu không? Hồng Phượng hỏi. Trần Thiên Kiệt không suy nghĩ nhiều, nói, bởi vì một khi thiên thần xuất hồn, thân thể rất dễ bị tập kích. Hồng Phượng nói, nếu xuất hồn có nhiều khuyết điểm như vậy, tại sao sau vô số năm tiến hóa, thiên thần vẫn sẽ sinh ra năng lực này?
Theo lý mà nói, nhân loại trong quá trình tiến hóa, hệ thống tu luyện trong quá trình tiến hóa, nhiều thứ vô giá trị sẽ bị loại bỏ. Trần Thiên Kiệt sững sờ. Vấn đề này hắn chưa từng nghĩ tới. Trần Thiên Kiệt hỏi, tại sao? Hồng Phượng nói, bởi vì linh hồn xuất khiếu, ngoài việc có thể ẩn nấp thân hình khí tức tác chiến, còn có một tác dụng quan trọng hơn, đó là khấu thiên môn, thức tỉnh thần tính. Mỗi vị chứng đạo thành thần thượng cổ đại thần, thần tính của họ đều sẽ bị thiên đạo ghi lại. Tu sĩ cảnh giới thiên thần, muốn chạm tới thiên đạo, thân thể là không thể làm được, nhưng linh hồn thể thì có thể. Ngươi linh hồn xuất khiếu, cảm ngộ thiên đạo, đây gọi là khấu thiên môn. Có những thiên thần cửu giai, khấu thiên môn cả một đời, cũng không thể mở được thiên môn. Về việc làm sao khấu, làm sao cảm ngộ, đó phải xem ngộ tính của ngươi. Mỗi người cảm ngộ là khác nhau, nên không thể truyền đạo chỉ dẫn. Khấu thiên môn, thức tỉnh thần tính. Trần Thiên Kiệt hơi nhướng mày, nhớ kỹ từng chữ, từng câu nói của Hồng Phượng. Đa tạ Hồng Phượng tiểu thư. Vậy ta xin cáo lui, đợi khi Nhạc gia cần đến ta sẽ xuất quan. Hồng Phượng nhẹ nhàng gật đầu. Trần Thiên Kiệt liền rời khỏi phòng, rời khỏi Chích Tinh Tửu lâu. Trên đường về phủ thành chủ, Trần Thiên Kiệt đầy đầu đều là những lời Hồng Phượng vừa nói. Linh hồn xuất khiếu, cảm ngộ thiên đạo, mở được thiên môn, giác tỉnh thần tính. Hừ. Trần Thiên Kiệt đang bay, bỗng nhiên tầm mắt liếc thấy một bóng dáng quen thuộc. Trên mặt đất có một quán rượu, trước quán rượu ngồi một người đàn ông. Thân hình vạm vỡ cao lớn, ngồi đó như một ngọn núi nhỏ. Hắn tự rót rượu tự uống, trên bàn chỉ có vô số bình rượu, ngay cả một món thức ăn kèm cũng không có. Trên người tỏa ra sự cô độc như phong tuyết. Sáng Nô, hắn làm gì ở đây? Hắn không phải đã bị Hồng Phượng đuổi đi rồi sao? Trần Thiên Kiệt hơi nhướng mày, bay xuống, ngồi xuống bên cạnh bàn, nói với Sáng Nô tiền bối, sao ngài lại ở đây uống rượu một mình? Ta còn tưởng ngài đã về rồi chứ. Sáng Nô ngẩng đầu nhìn Trần Thiên Kiệt, nói, ngươi tưởng ta về đâu? Trần Thiên Kiệt nói, về nhà chứ. Nhà? Sáng Nô ánh mắt trở nên mơ hồ, ta là người đã sớm không còn gia đình, cả nhà bị diệt, chỉ riêng ta còn sống sót. Chủ nhân cứu ta, còn giúp ta diệt cả nhà kẻ thù. Nơi nào có chủ nhân mới là nhà của ta. Không có chủ nhân, nơi nào là nhà? Trần Thiên Kiệt khẽ sững sờ, lúc này mới hiểu vì sao Sáng Nô lại trung thành với Hồng Phượng đến vậy. Mà một thuộc hạ trung thành như vậy, Hồng Phượng lại nói đuổi đi liền đuổi đi, quả thật quá bất nhân. Chỉ vì một đoạn tình yêu chưa định đoạt sao? Chương 2841. Trần Thiên Kiệt thở dài, vậy nên ngươi không rời khỏi Ký Châu Thành, chính là vì Hồng Phượng tiểu thư vẫn còn ở Ký Châu Thành sao? Sáng Nô nói, thân phận của nàng và Ngưu Bạch Mộ thuộc về hai thái cực, ta sợ nàng mạo muội tiếp xúc với Ngưu Bạch Mộ sẽ gặp nguy hiểm. Hay. Trần Thiên Kiệt lại thở dài một tiếng, đúng là một người si tình. Chỉ tiếc hoa rơi hữu ý, nước chảy vô tình. Trần Thiên Kiệt nói, nàng đối với ngươi như vậy, ngươi lại vẫn luôn nhớ về nàng. Tiền bối Sáng Nô, thần giới này rộng lớn, vũ trụ bao la, nơi nào mà không đi được chứ? Sáng Nô lắc đầu, không nói gì, chỉ là cảm giác mang lại cho người khác càng thêm cô tịch. Trần Thiên Kiệt nói, tiền bối Sáng Nô, ngươi cứ ngồi ở đây mãi, không tránh khỏi quá làm khổ bản thân. Như vậy đi, ngươi theo ta về thành chủ phủ, ta bảo người thu xếp cho ngươi một gian khách phòng. Ta và Mạc Tử Kinh đều là người của Hồng Phượng tiểu thư. Nếu Hồng Phượng tiểu thư thực sự có chuyện gì, ngươi ở tại thành chủ phủ cũng có thể biết được tin tức đầu tiên. Nghe thấy lời này, Sáng Nô chậm rãi ngẩng đầu, trong mắt dần xuất hiện thêm một tia sáng, có tiện không? Trần Thiên Kiệt cười nói, chỉ là một gian khách phòng thôi mà, có gì mà tiện hay không tiện, cứ tự nhiên ở là được. Nói xong, Trần Thiên Kiệt đứng dậy, thanh toán tiền rượu, nói, đi thôi tiền bối Sáng Nô, đến thành chủ phủ rồi uống tiếp, ta ở đó có rượu tiên quả cực phẩm thượng hạng, hơn nữa, đảm bảo uống thỏa thích. Đa tạ. Sáng Nô không phải người câu nệ, không nói thêm những lời khách sáo. Sau khi nói lời cảm ơn liền theo Trần Thiên Kiệt rời khỏi tiểu quán, vội vã hướng về phía thành chủ phủ. Đến thành chủ phủ, Trần Thiên Kiệt bảo người giúp Sáng Nô chuẩn bị một gian khách phòng, còn bản thân thì trở về phòng, tiếp tục bế quan. Hắn muốn sớm ngày đột phá cảnh giới thần đồ hành giả. Hơn nữa, Trần Thiên Kiệt cũng rất muốn xem thử bản thân mình sẽ thiết lập liên hệ với vị thượng cổ đại thần nào. Thượng cổ đại thần đã có sự phân chia mạnh yếu, vậy chắc chắn phải có sự phân chia cảnh giới. Vị thượng cổ đại thần được thức tỉnh càng mạnh, sức chiến đấu của Trần Thiên Kiệt cũng sẽ càng mạnh. Nếu vị thượng cổ đại thần được thức tỉnh đủ mạnh mẽ, Trần Thiên Kiệt lập tức có thể đạt đến cảnh giới thần đồ hành giả vô địch thủ, sức chiến đấu chỉ đứng sau bán thần. Sau khi trở về phòng, Trần Thiên Kiệt trước tiên xuất hồn, sau đó phong ấn nhục thân vào trong thiên thư đệ nhị thiên để tránh gặp nguy hiểm,
Mặc dù đây là thành chủ phủ, nhưng hắn khó lòng đảm bảo sẽ không có kẻ nào bị Bách Lý Kim Ô mua chuộc mà ra tay với hắn. Mọi thứ vẫn nên cẩn thận là hơn. Sau khi chuẩn bị xong xuôi tất cả, linh hồn thể của Trần Thiên Kiệt liền bay ra khỏi phòng, bay ra khỏi thành chủ phủ, hướng về phía không trung Ký Châu thành bay tới. Linh hồn thể đến trên biển mây, khoanh chân ngồi trên một cụm mây, nhìn xuống thế gian, tĩnh lặng cảm ngộ. Hắn từng là bản nguyên thiên đạo của tiên giới, cho nên biết quá trình cảm ngộ thiên đạo là như thế nào. Trần Thiên Kiệt dùng phương thức linh hồn thể triển khai lực lĩnh vực, tỉ mỉ cảm nhận mọi thứ trên thế giới này, hoa cỏ chim cá, cầm thú bay chạy, các loại âm thanh, các loại mùi vị, các loại pháp tắc vận chuyển. Dần, Trần Thiên Kiệt tiến vào một trạng thái quên mình. Trạng thái này không biết kéo dài bao lâu, có thể là 1 tháng, cũng có thể là 10 năm. Trong cõi mịt mờ, Trần Thiên Kiệt dường như nhìn thấy một cánh cửa trên đỉnh tầng mây. Phía sau cánh cửa đó, mơ hồ có kim quang lấp lánh. Chắc chắn, chính là thần tính được thiên đạo ghi chép lại. Một tia thần tính, chính là đại diện cho một vị thượng cổ đại thần. Muốn tiến vào phía sau cánh cửa đó, tìm kiếm thần tính tương hợp với bản thân, Trần Thiên Kiệt phải gõ mở cánh cửa này trước đã. Trần Thiên Kiệt khoanh chân trên tầng mây, tiếp tục cảm ngộ. Lần cảm ngộ này lại không biết đã trôi qua bao lâu. Trần Thiên Kiệt chỉ cảm thấy mình càng lúc càng gần cánh cửa đó. Trong cõi mịt mờ, phía sau cánh cửa dường như có một loại sức mạnh thần bí đang triệu hồi hắn. Chỉ cần hắn gõ mở cánh cửa đó, lập tức có thể nhìn thấy dáng vẻ của vị thượng cổ đại thần kia. Trần thành chủ. Mà đúng vào thời khắc mấu chốt này, giọng nói của Mạc Tử Kinh vang lên. Trần Thiên Kiệt đột ngột mở mắt, trong mắt thoáng qua một tia giận dữ. Vừa rồi hắn đã tiến vào thời kỳ mấu chốt của đốn ngộ, vậy mà lại bị Mạc Tử Kinh đột ngột cắt ngang. Tiếp theo muốn tiến vào trạng thái đốn ngộ này nữa thì không dễ dàng như vậy rồi. Trần Thiên Kiệt cúi đầu, chỉ thấy trong thành chủ phủ, Mạc Tử Kinh đang ngẩng đầu nhìn lên tầng mây, giọng nói cực kỳ có tính xuyên thấu. Bởi vì Trần Thiên Kiệt không hề ẩn giấu hình thái linh hồn thể, cho nên Mạc Tử Kinh đã phát hiện ra sự tồn tại của hắn. Chương 2842. Hô. Trần Thiên Kiệt thu hồi nhục thân, từ trên mây hạ xuống, trở về phủ thành chủ, ánh mắt âm trầm nhìn về phía Mạc Tử Kinh hỏi, chuyện gì? Thấy trong giọng điệu của Trần Thiên Kiệt lộ ra hỏa khí, Mạc Tử Kinh hơi sững sờ, thăm dò nói, thành chủ đại nhân, vừa rồi ngài không phải là đang tiến vào trạng thái đốn ngộ đó chứ? Trần Thiên Kiệt cố nén tâm tình muốn giết người, nói, ngươi nói xem. Mạc Tử Kinh lập tức ý thức được mình vô tình đã phạm phải sai lầm lớn đến mức nào, vội vàng tạ lỗi, xin lỗi, thành chủ đại nhân, đều là lỗi của ta chỉ là quá nóng lòng, cũng không quan sát kỹ trạng thái của ngài đã gọi ngài. Lần sau ta nhất định chú ý. Trần Thiên Kiệt không chút khách khí vất tay, nói, được rồi, chuyện này cho qua đi, ngươi tìm ta có chuyện gì? À, là thế này. Mạc Tử Kinh nói, thông qua sự vận hành của ta, Nhạc gia hiện tại đã vào thành và ở lại khu Đông Thành. Họ hy vọng được gặp ngài một lần, tận mặt nói lời cảm ơn. Dù sao, nếu không phải ngài đảm nhận chức thành chủ Ký Châu, không có lệnh bài thành chủ của ngài, ta chỉ là một chủ bộ nhỏ bé, dù có bản lĩnh ngút trời cũng không giúp được họ à. Chỉ vì chuyện này, Trần Thiên Kiệt lại nổi hỏa khí, mẹ nó chứ. Chỉ vì muốn nói lời cảm ơn với hắn, hại hắn không thể thức tỉnh thần tính. Quá thực lỗ, vốn đến tận nhà bà ngoại rồi. Trần Thiên Kiệt tức đến mức mũi cũng muốn vẹo đi. Không đi. Trần Thiên Kiệt có chút bực bội nói, ta muốn tiếp tục bế quan đây. Mạc Tử Kinh gãi đầu, nói, cái đó, Nhạc gia đã chuẩn bị cho ngài một phần tạ lễ, hình như là 1 tỷ thần ngọc. Cái gì? Trần Thiên Kiệt đột ngột xoay người lại, mắt sáng rực lên, nói, thật sao? Ôi chao, Nhạc gia thật là quá khách khí rồi. Ta đang nghĩ, đợi họ ở lại Ký Châu Thành, ta sẽ đến Nhạc gia chúc mừng họ. Chọn ngày không bằng gặp ngày, chúng ta đi ngay bây giờ chứ. Trên trán Mạc Tử Kinh nổi lên 3 vạch đen. Quả nhiên là có tiền có thể khiến quỷ đẩy xe mà. Thành chủ đại nhân là thiên tài yêu nghiệt như vậy, cũng là kẻ thấy tiền sáng mắt. Ta dẫn đường cho ngài. Mạc Tử Kinh chép miệng, sau đó đi phía trước dẫn đường cho Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt đi theo Mạc Tử Kinh rời khỏi phủ thành chủ, rất nhanh đã tới phủ đệ Nhạc gia ở khu Đông Thành. Lễ giữ kính tiến, trên cổng Nhạc gia không treo chữ Nhạc phủ, trên tấm biển chỉ có 4 chữ lớn Thanh Phong Minh Nguyệt. Khi Trần Thiên Kiệt và Mạc Tử Kinh tới Nhạc gia, Nhạc Vô Sơn, Tuyết Nương, Lạc Tiểu Kỳ đã chờ đợi trong đại sảnh từ lâu. Vừa nhìn thấy Trần Thiên Kiệt, Nhạc Vô Sơn và những người khác lập tức mắt sáng lên, bước nhanh ra đón. Trần công tử, Trần thành chủ, ngài cuối cùng cũng tới rồi. Nhạc Vô Sơn nhiệt tình nói, theo lý mà nói, ngài đã giúp Nhạc gia chúng ta việc lớn như vậy, đáng lẽ chúng ta phải đích thân tới cửa tạ ơn.
Nhưng phủ thành chủ người đông mắt tạp, sợ rằng sẽ bại lộ, cho nên chỉ đành ủy khuất Trần thành chủ nhất bước chân quý giá, tới Nhạc gia chúng ta tụ họp. Nhạc Vô Sơn quay đầu nói với Lạc Tiểu Kỳ, Tiểu Kỳ, mau đi chuẩn bị rượu thức ăn. Hôm nay, cha muốn cùng Trần thành chủ uống một trận say sưa. Vâng ạ cha. Có thể quay lại Tịnh Hội Thần Châu, thậm chí là định cư tại Ký Châu Thành. Lạc Tiểu Kỳ cũng tâm tình vui vẻ, lập tức cười ngọt ngào với Trần Thiên Kiệt, sau đó liền đi chuẩn bị rượu thức ăn. Tuyết Nương bước lên phía trước, tạ lỗi với Trần Thiên Kiệt. Xin lỗi nhé Trần công tử, trước kia khi ở Liên Dương Thần Châu, ta đã nói vài lời rất khó nghe, ngài ngàn vạn lần đừng để trong lòng. Tráng cử của ngài tại cuộc thi tuyển chọn ở Ký Châu Thành, chúng ta đều biết đã rồi. Ngài thật sự là đại ân nhân của Nhạc gia chúng ta. Nói đi cũng phải nói lại, người Nhạc gia sở dĩ khách khí với Trần Thiên Kiệt như vậy, có 3 nguyên nhân. Nguyên nhân thứ nhất, Trần Thiên Kiệt quả thực đã giúp họ việc rất lớn. Nguyên nhân thứ hai là vì trong quá trình Trần Thiên Kiệt tranh cử thành chủ, đã thể hiện ra thiên phú khiến người ta chấn động. Thiên thần giết bái thần, một ngày phá án tự sát. 10 ngày luyện chế ra một kiện cực phẩm thần khí, khi Trần Thiên Kiệt đảm nhận chức Liên Dương Thần Châu Đại Đô Đốc, người Nhạc gia vốn tưởng rằng đây đã là cực hạn của Trần Thiên Kiệt, không ngờ thiên phú của Trần Thiên Kiệt còn có thể yêu nghiệt hơn. Chương 2843. Về phần nguyên nhân thứ ba, lại càng quan trọng hơn. Trần Thiên Kiệt không chỉ là tâm phúc của Hồng Phượng, hiện tại còn bắt được mối quan hệ với Phó Châu trưởng Ngưng Đông, có thể coi là người có chỗ dựa ở cả Hắc đạo và Bạch đạo. Kết giao với Trần Thiên Kiệt, xây dựng mối quan hệ tốt đẹp, đối với sự phát triển của Nhạc gia tại Ký Châu hành tỉnh sau này sẽ có lợi ích cực lớn. Nhạc phu nhân khách khí rồi. Trần Thiên Kiệt lắc đầu nói, đây đều là việc ta nên làm, dù sao chúng ta cũng ở trên cùng một con thuyền. Hơn nữa, làm thành chủ đối với ta mà nói cũng có lợi. Nói thì nói vậy, nhưng Nhạc gia chúng ta không thể không nhớ ơn. Tuyết Nương hướng về phía Nhạc Vô Sơn nói, Vô Sơn, còn ngẩn người ra đó làm gì? Mau lấy lễ tạ ơn ra đi. Đúng đúng. Nhạc Vô Sơn ban đầu sững sờ một chút, sau đó nhanh chóng phản ứng lại, lấy từ trong ngực ra một chiếc càn khôn túi, nói, Trần thành chủ, trước lòng thành, không đáng là bao, mong ngài dù thế nào cũng phải nhận lấy. Đại tổng thái nhại là tài, trong cá các bậc cha ta tăng ca, nhà ba cao tông trai, nhà vào tông cha, nhà nếp táo, xa ta chắc cách đa, là ca chắc cách cha thái, nhà, già, sông chạn. Trần Thiên Kiệt liên tục xua tay, Nhạc gia chủ, ngài quá khách khí rồi, chúng ta đều là người một nhà, sao ta có thể nhận lễ tạ ơn của ngài được? Miệng thì nói vậy, nhưng thân thể Trần Thiên Kiệt lại rất thành thật. Hắn nhìn như đang xua tay từ chối, nhưng lòng bàn tay lại khum lại như móng ưng, chộp lấy chiếc càn khôn túi kia một cách chắc chắn. Ngay khi lòng bàn tay chạm vào càn khôn túi, Trần Thiên Kiệt lập tức dùng thần thức thăm dò, hô. Khá lắm. Trần Thiên Kiệt trong lòng kinh ngạc. Nhạc gia quả nhiên là thủ bút lớn, Mạc Tử Kinh nói không sai. Phần lễ tạ ơn này quả thực có tới tận 10 ức thần ngọc. Trong thiên thư của Trần Thiên Kiệt đã có hơn 15 ức thần ngọc, đang lo không biết tiêu thế nào, nay lại vào sổ thêm 10 ức. Giàu có, quá giàu có. Trần Thiên Kiệt gần như muốn bành trướng rồi. Số tiền này nếu dùng để mua ngân giáp khôi lỗi, chẳng phải có thể xây dựng nên một đội tử sĩ cảnh giới bái thần sao? Ở tu hành giới và tiên giới, Trần Thiên Kiệt thực sự đã bị cái nghèo làm cho sợ hãi. Đến thần giới lại trở nên giàu có như vậy, ngay cả bản thân Trần Thiên Kiệt cũng không ngờ tới. Cảm giác có tiền thật tốt. Sau khi nửa đẩy nửa nhận cất càn khôn túi đi, Lạc Yểu Kỳ và đám người hầu đã mang rượu và thức ăn vào đại sảnh. Nhạc Vô Sơn vội vàng mời mọc, Trần thành chủ, chúng ta vào trong vừa uống vừa trò chuyện đi. Ta còn phải nhờ ngài giúp đỡ dò hỏi tình hình của Dục Huyết Tông nữa. Dục Huyết Tông? Trần Thiên Kiệt sững sờ. Hắn biết ngay mà, tiền này không dễ kiếm đến thế. Trần Thiên Kiệt nói, trước kia, Nhạc gia suýt chút nữa bị tiêu diệt, phải chạy trốn đến Liên Dương Thần Châu. Hẳn là do thủ đoạn của Dục Huyết Tông này gây ra phải không? Ai, đúng vậy. Nhạc Vô Sơn thở dài, khi đó người mạnh nhất của Nhạc gia, ta cũng chỉ là thỉnh thần cảnh thần đồ hành giả, căn bản không phải là đối thủ của Dục Huyết Tông. Thế nhưng hiện tại, dưới sự giúp đỡ của tiền bối Sáng Nô, Nhạc gia không chỉ có 6 vị thỉnh thần cảnh thần đồ hành giả, bản thân ta còn đột phá trở thành bán thần trung kỳ. Lần này trở về Ký Châu Thành, dù thế nào cũng phải báo thù. Tuyết Nương đi bên cạnh, trong mắt sát ý sôi trào, Nhạc gia trên dưới 286 người, chết chỉ còn lại vỏn vẹn 30 người, mối thù sâu như biển, không thể không báo. Trần Thiên Kiệt khẽ thở dài, mối huyết thù này quả thực phải báo. Trần Thiên Kiệt nhìn về phía Mạc Tử Kinh, nói, Mạc chủ bộ, thời gian ngươi ở Ký Châu Thành lâu hơn ta rất nhiều, ngươi hẳn là hiểu biết đôi chút về Dục Huyết Tông mới phải.
Hay là, ngươi nói sơ qua về tình hình của Dục Huyết Tông đi. Nhạc Vu Sơn và Tuyết Nương đều nhìn về phía Mạc Tử Kinh. Mạc Tử Kinh chép miệng nói, Dục Huyết Tông này không phải là kẻ dễ chọc đâu. Nhạc gia rời khỏi Ký Châu Thành đã nhiều năm rồi. Dục Huyết Tông sớm đã từ thế lực nhị lưu ban đầu phát triển thành thế lực nhất lưu của Ký Châu Thành. Theo ta được biết, Dục Huyết Tông hình như đã leo lên được cành cao của Xích Diễm Thần Tông. Xích Diễm Thần Tông. Lời này vừa thốt ra, sắc mặt mọi người đều thay đổi. Xích Diễm Thần Tông đó là xưng danh tông môn đệ nhất thần giới. Dục Huyết Tông nếu đã trở thành phụ thuộc của Xích Diễm Thần Tông, vậy thì phiền phức lớn rồi. Nhạc gia dù có thể diệt được Dục Huyết Tông, Xích Diễm Thần Tông cũng sẽ rất nhanh chóng ra tay tiêu diệt Nhạc gia. Việc này phải làm sao đây? Bịch. Lúc này, cổng lớn của Nhạc gia bị gõ vang. Bên ngoài vang lên một tràng cười sảng khoái. Nghe tin cố nhân quay trở lại Ký Châu Thành, Dục Huyết Tông đặc biệt mang lễ vật đến chúc mừng. Chương 2844, Dục Huyết Tông. Nghe vậy, sắc mặt mọi người trong nhạc phủ đều biến đổi, khí thế vốn vui vẻ lập tức trở nên căng thẳng như dây cung. Người trong nhạc phủ như lâm đại địch. Tuyết Nương cau mày, trầm giọng nói, Dục Huyết Tông làm sao biết Nhạc gia tái xuất Ký Châu Thành? Theo lý mà nói, có thành chủ Trần và Mạc chủ bộ giúp đỡ, thông tin Nhạc gia tiến vào Ký Châu Thành không nên bị lộ. Đúng vậy, Nhạc Vu Sơn nhíu mày nói, chính xác là ở khâu nào xảy ra vấn đề. Trần Thiên Kiệt nhìn về Mạc Tử Kinh. Sau khi giao lệnh bài thành chủ cho Mạc Tử Kinh, hắn liền bế quan, không hề quan tâm đến chuyện của Nhạc gia. Tin tức lại lộ ra nhanh như vậy, khả năng lớn nhất chính là vấn đề nằm ở Mạc Tử Kinh. Nhưng nếu là Mạc Tử Kinh, tại sao hắn lại bán đứng Nhạc gia? Họ đều là người của phản bạo liên bang, Mạc Tử Kinh bán đứng Nhạc gia có lợi ích gì? Thành chủ Trần, ngươi nhìn ta làm gì? Mạc Tử Kinh trừng mắt nói, ngươi không nghi ngờ ta bán đứng Nhạc gia chứ? Trần Thiên Kiệt lắc đầu nói, ta không nói vậy, chỉ là một phỏng đoán thôi, không cần để ý. Hiện tại việc quan trọng nhất là nhanh chóng nghĩ cách, Dục Huyết Tông đã đến, chúng ta phải ứng phó thế nào? Ngươi vừa mới nói, Dục Huyết Tông đã không còn là thế lực hạng 2 như trước, mà đã trở thành thế lực hạng nhất, dưới sự giúp đỡ của Xích Diễm Thần Tông, thực lực không hề tầm thường. Nhạc Vô Sơn nghiêm mặt gật đầu, hiện tại đúng là không phải lúc để tính toán chuyện tin tức bị lộ, Dục Huyết Tông đã đến, việc đó không còn ý nghĩa gì nữa. Liều mạng với chúng. Tuyết Nương ánh mắt âm u nói, Nhạc gia đã không còn như xưa, dù Dục Huyết Tông có mạnh hơn, cũng khó có thể mạnh hơn Nhạc gia. Đúng vậy, gia chủ, liều mạng với chúng. Một đám cường giả Nhạc gia ùa ra. Dù sao cũng chỉ là cá chết lưới rách. Thù huyết của Nhạc gia, đến lúc báo rồi. Chỉ cần diệt được Dục Huyết Tông, dù Nhạc gia ta lần nữa bước lên đường lưu vong thì sao? Oán hận này ta đã kìm nén trong lòng nhiều năm rồi. Nhìn vẻ phẫn nộ trên mặt mọi người Nhạc gia, Nhạc Vô Sơn hít sâu một hơi, chiến ý trong mắt dần dâng lên. Đúng vậy, Nhạc gia lần này trở lại Ký Châu Thành chính là để báo thù năm xưa. Nhờ Dục Huyết Tông đến tận cửa, lẽ nào họ lại không dám ra tay? Các ngươi muốn chiến thì cứ chiến. Nhạc Vô Sơn lật cổ tay, một thanh bảo kiếm xuất hiện trong tay, ngẩng đầu nhìn về phía đại môn, cao giọng quát, người Dục Huyết Tông nghe rõ. Ta chính là cha chủ Nhạc gia mà các ngươi năm đó không giết được. Nếu đã đến đây thì hiện thân giao chiến đi. Bút. Lời nói của Nhạc Vô Sơn vừa dứt, cánh cổng lớn của Nhạc gia liền bị đá văng. Hô, hơn 100 người với vẻ mặt hung thần ác sát, khí thế hùng hổ xông vào phủ Nhạc gia. Người dẫn đầu mặc một chiếc trường bào màu đỏ tươi, tay cầm 2 thanh bảo đao, trông có vẻ còn trẻ hơn Nhạc Vô Sơn một chút, trên mặt mang theo vẻ chế nhạo. Nhạc Vô Sơn, lâu rồi không gặp, dạo này khỏe không? Tống Uy, tông chủ Dục Huyết Tông. Năm đó chính là Tống Uy dẫn đầu ban chúng Dục Huyết Tông, gần như đồ sát cả Nhạc gia. Nhìn thấy khuôn mặt quen thuộc, vẻ mặt của Nhạc Vô Sơn lập tức trở nên dữ tợn. Tống Uy, thấy ngươi vẫn còn sống tốt, ta thật vui quá. Vậy thì ta có thể đích thân chém đầu ngươi. Ô. Tống Uy nhếch mép cười, nói, chỉ dựa vào hơn 30 người các ngươi, bên ta có hơn 100 người đấy. Phì. Tuyết Nương lạnh lùng cười nói, đừng nói ở thần giới, ngay cả ở tiên giới cũng chưa từng nghe nói người đông thì chắc chắn thắng. Trước tuyệt đối thực lực, số lượng đông có ích gì, chỉ là một đám sâu bọ mà thôi. Ồ. Tống Uy nhếch mép, nói, xem ra các ngươi rất tự tin vào thực lực của mình nhỉ? Để ta xem. Hô. Tống Uy triển khai lĩnh vực, thần thức quét qua người của Nhạc gia, cười lớn, 2 thiên thần, 16 thần đồ hành giả giác thần, 12 cảnh giới bái thần đồ hành giả, 6 thỉnh thần cảnh thần đồ hành giả, một bán thần trung kỳ. Nền tảng này quả thật mạnh hơn nhiều so với năm đó. Trần Thiên Kiệt hơi nhướng mày, 2 thiên thần, rõ ràng Tống Uy đã tính cả hắn và Mạc Tử Kinh vào. Liệu có phải
Thực sự không phải Mạc Tử Kinh tiết lộ bí mật. Chương 2845. Dẫu sao, nếu là Mạc Tử Kinh tiết lộ tin tức cho Dục Huyết Tông, thì trong mắt Tống Uy, Mạc Tử Kinh phải là người của bọn họ mới đúng, chứ không thể bị tính là đối thủ được. Nhưng nếu không phải Mạc Tử Kinh, thì sẽ là ai đây? Nhạc Vô Sơn trầm giọng nói, diệt trừ Dục Huyết Tông các ngươi, vẫn là dư sức. Ồ, vậy sao? Tống Uy cười nhạt, giơ cao tay phải, đầy vẻ thú vị nói, các huynh đệ, phóng thích khí tức cảnh giới của các ngươi ra, để cho người bạn cũ của chúng ta xem thử. Trên thế giới này, không phải chỉ có mỗi Nhạc gia các ngươi là biết mạnh lên đâu. Dục Huyết Tông chúng ta cũng không hề kém cạnh nhé. Hà, tốt, hống. Hơn 100 tên bang, chúng Dục Huyết Tông hung thần ác sát, lần lượt phóng thích khí tức cảnh giới của bản thân. Thần đồ hành giả giác thần 56 vị, cảnh giới bái thần đồ hành giả 32 vị, thính thần cảnh thần đồ hành giả 19 vị, sơ kỳ bán thần 2 vị, bán thần trung kỳ 1 vị. Sau khi cảm nhận được những khí tức cảnh giới này, sắc mặt của đám người Nhạc gia lập tức thay đổi. Mặc dù Mạc Tử Kinh đã từng nhắc nhở bọn họ, Dục Huyết Tông hiện nay đã khác xưa, thực lực cực kỳ mạnh mẽ, đã là thế lực nhất lưu của Ký Châu Thành, nhưng đám người Nhạc gia vẫn không ngờ tới, bọn họ lại mạnh đến mức độ này. Chỉ cần vị bán thần trung kỳ kia của Dục Huyết Tông có thể cầm chân Nhạc Vô Sơn, đám bang chúng Dục Huyết Tông còn lại có thể tiêu diệt toàn bộ Nhạc gia trong thời gian cực ngắn. Thế này thì còn đánh đấm gì nữa? Tống Uy vươn tay, khoác vai một gã trắng hán, nhếch miệng cười, vị này là phó tông chủ mới được ta chiêu mộ, người đời gọi là huyết ma, hắn giết người không chớp mắt. Nhạc Vô Sơn, ngươi đoán xem, là ngươi lấy đầu ta trước, hay là hắn cắn đứt cổ ngươi trước? Nhạc Vô Sơn sắc mặt âm trầm cực độ. Vị phó tông chủ được xưng là huyết ma này, chính là vị bán thần trung kỳ kia của Dục Huyết Tông. Sai lầm rồi. Nhạc Vô Sơn gân xanh trên trán nổi lên, trong lòng vô cùng hối hận. Hắn chỉ biết Nhạc gia đã mạnh lên, nóng lòng muốn quay về Ký Châu Thành báo thù, lại chưa từng nghĩ tới bọn họ có thể mạnh lên, chẳng lẽ Dục Huyết Tông lại không thể mạnh lên sao? Dục Huyết Tông không chỉ có một vị bán thần trung kỳ, thậm chí còn có 2 vị bán thần sơ kỳ. Điều này khiến Nhạc gia ứng phó thế nào đây? Được rồi, Tống Uy vươn vai một cái, nhếch miệng cười. Ôn chuyện đến đây là kết thúc, chúng ta nên làm chút việc chính thôi. Vốn dĩ Nhạc gia các ngươi chạy trốn bên ngoài, ta muốn tìm được các ngươi thật sự không dễ dàng. Dù sao cái Ký Châu hành tỉnh này quá lớn, hơn nữa nếu các ngươi trốn ra ngoài Ký Châu hành tỉnh, ta lại càng không có cách nào. Ai mà ngờ được, người Nhạc gia các ngươi lại đáng yêu đến thế, ngốc đến mức đáng yêu, lại chủ động quay về Ký Châu thành tự chui đầu vào lưới. Vậy thì đừng trách ta. Dứt lời, sắc mặt Tống Uy đột nhiên trở nên sát khí đằng, hôm nay sẽ để Nhạc gia các ngươi hoàn toàn biến mất khỏi thế giới này. Ra tay. Tống Uy quát lớn một tiếng, hơn 100 vị cường giả Dục Huyết Tông lập tức lao vào chém giết đám người Nhạc gia. Vị phó ban chủ được xưng là huyết ma kia xách một cây cự phủ, gầm lên một tiếng, hung hãn bổ về phía đầu của Nhạc Vô Sơn. Nhạc Vô Sơn đồng tử co rút, nâng kiếm đỡ lại. Tâm trạng của hắn lúc này thực sự tồi tệ đến cực điểm. Tốn bao nhiêu công sức để Trần Thiên Kiệt làm chủ bộ của Liên Dương Thần Châu trước, rồi tranh cử đại đô đốc, sau đó lại tranh cử thành chủ, khó khăn lắm mới để Nhạc gia quay lại được Ký Châu Thành. Nào ngờ lần trở về này lại trở thành ác mộng của Nhạc gia. Nếu tin tức Nhạc gia trở về không bị lộ, sau khi Nhạc gia điều tra xong tình hình của Dục Huyết Tông, nhất định sẽ ẩn mình một thời gian để dưỡng sức. Thế nhưng Nhạc Vô Sơn không ngờ tới, tin tức lại bị lộ ngoài ý muốn, Dục Huyết Tông chủ động tìm tới cửa. Điều này khiến Nhạc gia ngay cả cơ hội đệm lót cũng không có. Rốt cuộc là ai đã làm lộ tin tức? Nhạc Vô Sơn vừa phiền muộn nghĩ về những điều này, vừa lao lên không trung, ứng phó với những đợt tấn công dồn dập và hung mãnh của huyết ma. Mà trong lúc Nhạc Vô Sơn bị huyết ma cầm chân, Tống Uy khoanh tay, lặng lẽ xem vở kịch hay trước mắt này. Hơn 100 cường giả Dục Huyết Tông vây chặt lấy người Nhạc gia, nước chảy không lọt, một tên cũng đừng hòng chạy thoát. Nương, làm sao bây giờ? Nhạc Tiểu Kỳ trong mắt mang theo vẻ sợ hãi, giọng run rẩy nói, hôm nay có phải chúng ta đều phải chết không? Tuyết Nương trầm giọng nói, sự đã đến nước này, chỉ có chiến mà thôi, cho dù chết cũng phải kéo vài tên đệm lưng. Bên cạnh, Trần Thiên Kiệt lấy vô cực kính ra, thông báo cho phủ thành chủ, bảo phủ thành chủ mau chóng điều binh tới. Nếu không có quan phủ ra mặt, với thực lực cảnh giới hiện tại của hắn, cũng phải chết ở đây thôi. Chương 2846, ra. Trần Thiên Kiệt bị Dục Huyết Tông vây công, có thể nói là tay bay vạ gió, nhưng đã đứng cùng một chiến tuyến với nhà họ Nhạc, Trần Thiên Kiệt buộc phải dốc toàn lực mới có khả năng bảo toàn tính mạng. Hắn lật cổ tay, Ngân Giáp Khôi Lỗi và Tiểu Tương Phùng lần lượt hiện thân. Tiểu Tương Phùng chia sẻ chiến lực với Trần Thiên Kiệt,
Tuy không mạnh mẽ bằng Trần Thiên Kiệt, nhưng giết thần đồ hành giả giác thần vẫn không thành vấn đề, thậm chí có thể miễn cưỡng đối đầu với cảnh giới bái thần đồ hành giả. Họ đang ở thế yếu về quân số, ngân giáp khôi lỗi và tiểu tương phùng hiện thân ít nhất có thể chia sẻ bớt áp lực. Trần thành chủ, ngài phải bảo vệ ta đấy. Mạc Tử Kinh sắc mặt trắng bệch. Hắn chỉ có tu vi thiên thần bát giai, lại không có chiến lực vượt cấp mạnh mẽ như Trần Thiên Kiệt. Một khi giao thủ với người của Dục Huyết Tông thì gần như chắc chắn phải chết. Người trốn kỹ sau lưng ta. Trần Thiên Kiệt hít sâu một hơi, nắm chặt tương phùng côn, trầm giọng nói, ta sẽ cố hết sức bảo vệ ngươi. Với thực lực hiện tại của Trần Thiên Kiệt, một mình hắn có thể giết sạch đám thần đồ hành giả giác thần và cảnh giới bái thần đồ hành giả kia. Thế nhưng, mười mấy vị cường giả thỉnh thần cảnh kia thì sao? Còn hai vị bán thần sơ kỳ phải đối phó thế nào đây? Trần Thiên Kiệt không khỏi thở dài. Nếu hắn thức tỉnh thần tính thành công, có thể đột phá cảnh giới thần đồ hành giả, thì trận chiến hôm nay không phải là không có hy vọng chiến thắng. Nhưng hiện tại, hắn chỉ có thể ký thác hy vọng vào việc phủ thành chủ mau chóng phái binh đến cứu viện. Giết! Đột nhiên, không biết ai hét lớn một tiếng, đám người Dục Huyết Tông đang bao vây nhà họ Nhạc lập tức ra tay. Năng lượng dao động lan tỏa, phủ đệ nhà họ Nhạc trong nháy mắt hóa thành một mảnh phế tích. Giết! Tuyết Nương đỏ ngầu đôi mắt, quát lớn một tiếng, cũng dẫn đầu người nhà họ Nhạc bắt đầu phản kích. Đúng như lời Tuyết Nương nói, giết một tên là hòa vốn, giết hai tên là có lời. Thà chiến tử, chứ không chịu khoanh tay chờ chết. Suy! Thế nhưng Tuyết Nương vừa mới động thân, cơ thể đã đột ngột cứng đờ tại chỗ. Trên cổ xuất hiện một đường máu, khoảnh khắc tiếp theo. Bốp! Đầu của Tuyết Nương lìa khỏi cổ, lăn lông lốc xuống đất, hóa thành một cái xác không đầu. Giết một tên là hòa vốn. Ngươi có cơ hội đó sao? Một lão giả áo trắng biểu môi nói, chỉ là lũ kiến hôi thỉnh thần cảnh mà thôi, có gì mà phải kiêu ngạo. Nương! Nhìn thấy cảnh này, Nhạc Tiểu Kỳ lập tức gào thét, những tia máu đỏ ngầu điên cuồng lan lên đôi mắt. Trần Thiên Kiệt cũng biến sắc. Hắn suýt chút nữa đã bỏ qua khoảng cách chênh lệch cực lớn giữa thần đồ hành giả và cường giả bán thần. Mặc dù phó tông chủ huyết ma của Dục Huyết Tông đang giao chiến với Nhạc Vô Sơn trên không trung, nhưng ngoài tông chủ Tống Nguy chưa lộ khí tức cảnh giới ra, Dục Huyết Tông vẫn còn hai vị bán thần sơ kỳ cơ mà. Hai vị bán thần sơ kỳ này muốn tiêu diệt họ thì dễ như trở bàn tay. Họ căn bản không có khả năng đối phó. Muốn giết một tên là hòa vốn, giết hai tên là có lời. Lời này trước mặt cường giả bán thần chẳng khác nào một trò cười. Ngươi cũng chết đi. Lão giả áo trắng nhìn về phía Nhạc Tiểu Kỳ đang khóc xé lòng, lạnh lùng vung tay. Một đạo năng lượng mãnh liệt lập tức bắn thẳng về phía Nhạc Tiểu Kỳ. Nhạc cô nương cẩn thận. Trần Thiên Kiệt biến sắc, lật cổ tay, tung ra một đạo tinh mang. Tinh mang kia trong nháy mắt phóng đại thành một tòa tháp phòng thủ thánh linh. Người ra tay là cường giả bán thần. Trần Thiên Kiệt không tự phụ đến mức cho rằng mình có thể đỡ được đòn tấn công của cường giả bán thần, nhưng bảo vật thánh linh thì có thể. Một tiếng nổ ầm vang, tháp phòng thủ thánh linh lập tức nổ tung. Thế nhưng đạo năng lượng mãnh liệt do lão già áo trắng phóng ra cũng theo đó mà tiêu tán. Vô hình. Trần Thiên Kiệt thân như quỷ mị, trong nháy mắt cứu lấy Nhạc Tiểu Kỳ, kéo Nhạc Tiểu Kỳ ra sau lưng mình. Ồ! Lão giả áo trắng có chút ngạc nhiên liếc nhìn Trần Thiên Kiệt, nói, dùng bảo vật thánh linh để cứu người, thật là một kẻ giàu có. Chỉ tiếc, một tên thiên thần cửu giai nhỏ bé mà muốn anh hùng cứu mỹ nhân, không thấy quá nực cười sao? Nói đoạn, lão giả áo trắng khinh thường, không muốn ra tay với một kẻ chỉ là thiên thần. Phất tay lạnh lùng nói, giết sạch bọn chúng. Rõ. Các cường giả Dục Huyết Tông đồng thanh quát lớn, sau đó lao vào tấn công người nhà họ Nhạc. Trong đó có hai tên thần đồ hành giả giác thần, với tốc độ cực nhanh lao về phía Trần Thiên Kiệt. Lão giả áo trắng là cao tầng của Dục Huyết Tông. Kẻ nào có thể giúp lão giết được Trần Thiên Kiệt, chắc chắn sẽ nhận được ban thưởng từ cao tầng. Cút. Thế nhưng đối mặt với hai tên thần đồ hành giả giác thần đang lao tới, Trần Thiên Kiệt hừ lạnh một tiếng, vung gậy oanh kích. Bum. Hai người tại chỗ nổ tung thành xương máu. Chương 2847. Ồ. Lão giả bạch bào lại kinh ngạc kêu lên một tiếng. Hắn thật không ngờ thiên thần cửu giai nhỏ bé này lại có chiến lược vượt cấp mạnh mẽ như vậy. Có thể giết thần đồ hành giả giác thần của thiên thần cũng không thường thấy, đã có thể coi là yêu nghiệt rồi. Ta quả thật đã đánh giá thấp ngươi rồi. Lão giả bạch bào khẽ nheo mắt nói, nếu ngươi chỉ là thiên thần bình thường, giết ngươi chỉ làm bẩn tay ta. Nhưng vì ngươi là thiên tài yêu nghiệt, ta liền có hứng thú rồi. Giết thiên tài, ta thích nhất là làm việc đó. Lời nói vừa dứt, lão giả bạch bào đột nhiên vung tay áo. Xoẹt. Một đạo năng lượng như roi da bắn ra. Đạo năng lượng này tốc độ cực nhanh. Hiển nhiên lão giả bạch bào thật sự đã động sát tâm, nhanh hơn cả đợt công thế vừa rồi hắn tung ra với Nhạc Tiểu Kỳ.
Nhanh đến nỗi Trần Thiên Kiệt căn bản không có cơ hội vung tháp phòng thủ thánh linh để phòng thủ. Tim Trần Thiên Kiệt đập mạnh, đồng tử co rút, vội vàng nhấc Tương Phùng Côn lên chuẩn bị liều mạng. Hắn chỉ hy vọng sức phòng thủ mạnh mẽ của hỗn độn tri thể kết hợp với sức công phá mạnh mẽ của Thông U có thể giúp hắn bảo toàn tính mạng dưới đợt công thế này. Rầm. Tuy nhiên, ông chưa đợi Trần Thiên Kiệt ra tay liều mạng, một luồng năng lượng vô hình đột nhiên xuất hiện trước mặt hắn, chặn ngay giữa đạo năng lượng kia. Một tiếng kêu răng rắc. Đạo năng lượng kia đột nhiên tan biến. Ai? Sắc mặt lão giả bạch bào đột ngột biến đổi. Hô! Một thân hình vĩ ngộ như núi, chắn ngang giữa Trần Thiên Kiệt và lão giả bạch bào. Sáng Nô tiền bối, nhìn thấy người này, mắt Trần Thiên Kiệt lập tức sáng lên. Người nhà họ Nhạc cũng đồng loạt reo hò. Năm đó, nhà họ Nhạc mới có thể sống sót trong tay Dục Huyết Tông, chính là nhờ Sáng Nô cứu giúp. Sáng Nô quay đầu lại, chậm rãi nói với Trần Thiên Kiệt, người không sao chứ? Trần Thiên Kiệt kinh ngạc nói, không sao, Sáng Nô tiền bối, sao tiền bối lại ở đây? Sáng Nô nói, đi theo ngươi đến đây. Ha, lời nói này vừa ra, Trần Thiên Kiệt lập tức ngẩn người, nhưng rất nhanh, hắn đã phản ứng lại. Sáng Nô lúc trước, vì sao lại cùng Trần Thiên Kiệt trở về Phủ Trú Thành? Bởi vì Trần Thiên Kiệt nói, hắn và Mạc Tử Kinh đều là người của Hồng Phượng, Sáng Nô và họ sống cùng nhau, có thể biết được thông tin về Hồng Phượng trong thời gian ngắn nhất. Mạc Tử Kinh tìm đến Trần Thiên Kiệt, mời Trần Thiên Kiệt nhanh đến nhà họ Nhạc. Sáng Nô nghĩ rằng đó là mệnh lệnh của Hồng Phượng, tự nhiên sẽ âm thầm theo sau. Chỉ là, Sáng Nô nếu luôn ở đó, tại sao lại không ra tay cứu Tuyết Nương? Hơn nữa, thời gian chiến đấu tuy ngắn, nhưng người chết trong nhà họ Nhạc không chỉ có Tuyết Nương, trên mặt đất đã nằm 10 mấy thi thể. Nhưng Sáng Nô chỉ ra tay khi Trần Thiên Kiệt gặp nguy hiểm đến tính mạng. Đây là vì sao? Trần Thiên Kiệt hơi nhíu mày, cố gắng suy nghĩ về quá trình tâm lý của Sáng Nô. Sáng Nô dường như nhìn thấu ý nghĩ của Trần Thiên Kiệt, nhạt giọng nói, ngươi và người khác không giống nhau, ngươi là tâm phúc của ả rất coi trọng ngươi, nếu ngươi chết, ả sẽ không vui. Lời nói vừa dứt, sắc mặt Trần Thiên Kiệt khẽ động. Câu nói này của Sáng Nô đã giải đáp mọi nghi hoặc của Trần Thiên Kiệt. Việc nhà họ Nhạc có diệt hay không, Mạc Tử Kinh sống hay chết, Sáng Nô hoàn toàn không quan tâm. Bởi vì Hồng Phượng vốn dĩ chẳng thèm để ý đến nhà họ Nhạc và Mạc Tử Kinh. Thậm chí, việc Hồng Phượng giúp đỡ nhà họ Nhạc cũng chỉ là muốn nhân cơ hội này để thử nghiệm Trần Thiên Kiệt. Hắn cứu Trần Thiên Kiệt là vì Hồng Phượng quan tâm. Hồng Phượng quan tâm nên Sáng Nô quan tâm. Dù hắn đã bị Hồng Phượng đuổi đi, nhưng vẫn trung thành tận tâm vì Hồng Phượng. Đây đã không chỉ đơn thuần là trung thành nữa. Nghĩ đến việc Sáng Nô đã ngồi trong quán rượu bên ngoài Trích Tinh Tửu Lâu suốt 300 năm, Trần Thiên Kiệt cảm thấy xúc động. Tình yêu của Sáng Nô dành cho Hồng Phượng đã thấm vào tận xương tủy. Ngươi yêu ta hay không, không quan trọng. Ta chỉ biết, ta yêu ngươi, vì vậy, bất cứ chuyện gì khiến ngươi không vui, ta đều sẽ giúp ngươi loại bỏ. Nếu trước đây Trần Thiên Kiệt còn cảm thấy tình yêu của Sáng Nô có chút kỳ quái, thì giờ đây, hắn không khỏi sinh lòng kính trọng. Trên đời này, chỉ có tình yêu chân thành là không thể chế giễu. Chỉ là tình yêu của Sáng Nô thật đáng thương, cũng đáng thương như sự cô đơn của hắn vậy. Chương 2848, tên khờ kia, rốt cuộc ngươi là kẻ nào? Lúc này, lão giả mặc bào trắng nhìn Sáng Nô đầy âm lãnh, trầm giọng nói, ngươi muốn chôn cùng với Nhạc gia sao? Chuyện của Dục Huyết Tông ta mà ngươi cũng dám nhúng tay vào. Ồn ào. Sáng Nô thản nhiên liếc nhìn lão giả mặc bào trắng một cái, đột ngột tung một quyền. Hù, quyền cương tung trào, không gian vặn vẹo, một tiếng ầm vang. Lão giả mặc bào trắng trực tiếp nổ tung thành một màn xương máu. Chà! Cảnh tượng đột ngột này khiến đám người Dục Huyết Tông xung quanh kinh hãi biến sắc. Lão giả mặc bào trắng kia chính là bán thần sơ kỳ đấy. Vậy mà không đỡ nổi một chiêu của gã đàn ông vạm vỡ kia. Nhạc gia lại còn có trợ thủ mạnh mẽ đến thế sao? Tiền bối Sáng Nô uy vũ, đa tạ tiền bối ra tay tương trợ. Đám người Dục Huyết Tông thay đổi sắc mặt, còn phía Nhạc gia thì nhìn thấy hy vọng chiến thắng, từng người giơ tay hô vang. Sáng Nô không hề để ý đến họ, mà nói với Trần Thiên Kiệt, ta tới giải quyết bán thần, ngươi và người Nhạc gia giải quyết đám thần đồ hành giả còn lại. Được. Trần Thiên Kiệt gật đầu. Chỉ cần không phải đối mặt với đối thủ cảnh giới bán thần, Trần Thiên Kiệt có lòng tin tuyệt đối để bảo toàn tính mạng. Thấy Trần Thiên Kiệt đồng ý, Sáng Nô dời ánh mắt sang một bán thần khác của Dục Huyết Tông, lại tung một quyền. Quyền cương tuôn trào, một tiếng nổ lớn, vị bán thần sơ kỳ kia bị dây sát thành cặn bã. Dục Huyết Tông liên tiếp mất đi 2 vị cao tầng, tông chủ Tống Nguy cuối cùng cũng phản ứng lại, trừng mắt nhảy dựng lên mắng, thứ tạp chủng nào dám đối đầu với Dục Huyết Tông chúng ta.
Ngươi có biết sau lưng Dục Huyết Tông chúng ta đứng là thế lực nào không? Sáng Nô liếc nhìn Tống Nguy, không thèm đáp lại, mà dời ánh mắt lên không trung. Lúc này Nhạc Vô Sơn đang đánh nhau bất phân thắng bại với huyết ma. Tống Nguy nhìn ra ý đồ của Sáng Nô, biết gã này muốn đi chi viện cho Nhạc Vô Sơn, lập tức chấn động hai tay, một phát khí tức cảnh giới của bản thân, hậu kỳ bán thần. Hắn và Tôn Hỷ, tư trưởng Vũ Khố Tư Thần Châu của Tịnh Hội, có cảnh giới ngang nhau. Tống Nguy khí thế như cầu vồng, tay cầm song kiếm, nghiêm giọng nói, muốn đi giúp Nhạc Vô Sơn thì phải vượt qua cửa ải của lão tử trước đã. Tống Nguy nhìn ra được, Sáng Nô cũng là hậu kỳ bán thần, chỉ cần hắn có thể kéo chân Sáng Nô, Nhạc gia vẫn chắc chắn thất bại. Cho dù hai tên bán thần sơ kỳ chết thì đã sao? Dục Huyết Tông chiếm ưu thế tuyệt đối về số lượng, hơn 10 cường giả thỉnh thần cảnh, không phải là để đùa. Huống hồ, Nhạc gia đã chết hơn 10 người, trong đó bao gồm cả 2 thần đồ hành giả cảnh giới thỉnh thần cảnh. Hiện tại thần đồ hành giả cảnh giới thỉnh thần cảnh của Nhạc gia cộng lại cũng chỉ còn 4 người mà thôi. Hơn nữa, Tống Nguy rất tự tin vào thực lực của mình, không cho rằng bản thân sẽ thua kém Sáng Nô. Nếu hắn có thể kết thúc chiến đấu sớm, còn có thể đi giúp phó tông chủ huyết ma. Tiểu tử Trần, ngươi tự cẩn thận đối phó, ta tới giải quyết tên này. Sáng Nô quát lớn với Trần Thiên Kiệt một tiếng, rồi tung người lao về phía Tống Nguy đang cầm song kiếm. Hai người xé rách không gian, trong nháy mắt biến mất khỏi Nhạc gia, giết vào trong tinh hà. Trần Thiên Kiệt chép miệng, tông chủ Dục Huyết Tông là Tống Nguy, lại là một hậu kỳ bán thần. Nhạc gia muốn dựa vào năng lực của chính mình để báo thù, quả thực là nằm mơ giữa ban ngày. Nếu không phải Sáng Nô tới viện trợ kịp thời, hôm nay hắn và người Nhạc gia đều phải chết ở đây. Nhạc gia thực sự đã bị thù hận làm mờ mắt, chỉ nghĩ tới việc quay về Ký Châu thành báo thù, mà không hề nghĩ tới việc điều tra trước thực lực tổng hợp của Dục Huyết Tông. Ngoài ra, thực lực của Sáng Nô cũng khiến Trần Thiên Kiệt cảm thấy khá kinh ngạc. Khi ở kết giới phản quân, Trần Thiên Kiệt từng tiếp xúc với một tiên sinh liên bang, lúc đó vị thiên thú tiên sinh liên bang kia chỉ là thần đồ hành giả cảnh giới thỉnh thần cảnh, không ngờ thực lực của Sáng Nô lại vượt xa thiên thú. Lại là một hậu kỳ bán thần. Xem ra, bộ phận tim đao của phản bạo liên bang này xa không đơn giản như Trần Thiên Kiệt tưởng tượng. Chỉ không biết trong bộ phận tim đao liệu có thượng cổ đại thần hay không? Công tử Trần cẩn thận. Trần Thiên Kiệt đang xuất thần, Nhạc Tiểu Kỳ bỗng hét lên một tiếng, thì ra là một thần đồ hành giả cảnh giới bái thần của Dục Huyết Tông đang vung đao chém tới. Trần Thiên Kiệt lập tức hoàn hồn, Trinh Hải toát mồ hôi lạnh, trong mắt ánh lạnh ngưng tụ, vung một gậy đánh ra, bách tịch. Một gậy mộc mạc không chút hoa mỹ, không có bất kỳ thần quang nào lóe lên, vì cường giả cảnh giới bái thần kia, trên mặt đã lộ ra nụ cười dữ tợn. Thiên thần cửu giai vung ra một gậy bình thường như vậy, làm sao có thể là đối thủ của hắn? Thế nhưng, khoảnh khắc tiếp theo, một tiếng bành. Vị thần đồ hành giả cảnh giới bái thần kia, tại chỗ bị Tương Phùng Côn đánh nát thành cặn bã. Chương 2849. Cây côn này tuy nhìn có vẻ bình dị không chút hoa mỹ, nhưng lại là thần kỹ cực phẩm chính tông. Kể từ khi đột phá đến cửu giai đỉnh phong, dù không vận dụng thông u và vô hình, Trần Thiên Kiệt cũng có thể chém giết cảnh giới bái thần đồ hành giả bình thường. Nếu như dùng đến thông u và vô hình, có thể nói là vô địch thủ dưới thỉnh thần cảnh. Nhạc cô nương, nàng hãy tự bảo trọng. Trần Thiên Kiệt nhắc nhở Nhạc Tiểu Kỳ một tiếng, sau đó liền tung mình giết vào trong đám đông. Hiện tại người nhà họ Nhạc chỉ còn lại 16 người. Trần Thiên Kiệt buộc phải dựa vào chiến lược vượt cấp mạnh mẽ, nhanh chóng giải quyết hết thảy cảnh giới giác thần và cảnh giới bái thần đồ hành giả, để tránh cho nhà họ Nhạc bị diệt vong thảm khốc. Nếu nhà họ Nhạc chỉ còn lại một mình Nhạc Vô Sơn, vậy thì cũng chẳng khác nào bị diệt vong. Trần Thiên Kiệt dựa vào vô hình và bách tịch, xuyên qua giữa đám đông, phàm là xuất côn, tất có ban chúng Dục Huyết Tông bị giết. Thậm chí đối mặt với những thần đồ hành giả giác thần đi theo bầy đàn, Trần Thiên Kiệt một côn có thể giết vài người. Nhìn thấy Trần Thiên Kiệt đắm máu chém giết, tựa như chiến thần hạ phàm, sĩ khí chúng nhân nhà họ Nhạc đại trấn. Có thành chủ Trần tương trợ, chúng ta chưa chắc đã thua. Giết sạch đám cặn bã Dục Huyết Tông này, báo thù cho vong linh nhà họ Nhạc đã khuất. Gạo. Dưới sự giúp đỡ của Trần Thiên Kiệt và Tiểu Tương Phùng, thần đồ hành giả giác thần của Dục Huyết Tông rất nhanh đã thương vong gần hết. Ngay cả cảnh giới bái thần đồ hành giả cũng chỉ còn lại 13 người. Điều duy nhất có chút thê thảm chính là Ngân Giáp Khôi Lỗi. Khi Trần Thiên Kiệt giết những giác thần, bái thần kia, có 2 tên thỉnh thần cảnh thần đồ hành giả chú ý tới sự tồn tại của Trần Thiên Kiệt, muốn giết chết Trần Thiên Kiệt trước để tránh việc Trần Thiên Kiệt gây ra thương vong lớn hơn cho Dục Huyết Tông. Chính Ngân Giáp Khôi Lỗi đã liều mình chịu trọng thương để giúp Trần Thiên Kiệt chặn đến 3 đợt công kích. Mà cái giá mà Ngân Giáp Khôi Lỗi phải trả
chính là lồng ngực bị oanh ra, một cái lỗ thủng lớn xuyên thấu trước sau, cánh tay trái bị đánh nát vụn. Tuy nói ngân giáp khôi lỗi là bảo vật thánh linh, kim cương bất hoại, nhưng cũng chỉ sánh ngang với chiến lược bái thần mà thôi. Đối mặt với cường giả thinh thần cảnh, chỉ có phần bị động chịu đòn. Nếu còn dây dưa tiếp, một khi đầu của ngân giáp khôi lỗi bị oanh nát, Tiểu Ngân chắc chắn phải chết. Trần Thiên Kiệt vừa giải quyết số cảnh giới bái thần đồ hành giả còn lại, vừa vận chuyển đại não cực nhanh, suy tính phương pháp giải quyết. Nhà họ Nhạc bên này chỉ có 4 vị thỉnh thần cảnh thần đồ hành giả, trong trận chiến vừa rồi lại chết mất một vị, còn lại 3 người, mà phía Dục Huyết Tông lại có hơn 10 vị cường giả thỉnh thần. Nếu không thể nghĩ ra đối sách, dù hắn có thể mượn vô hình để trốn thoát, nhưng nhà họ Nhạc sẽ bị diệt vong thảm khốc. Nhà họ Nhạc là do hắn giúp đỡ mới vào được Ký Châu Thành. Hơn nữa Nhạc Tiểu Kỳ coi hắn là bạn, Nhạc Vô Sơn lại vừa tặng hắn 1 tỷ thần ngọc. Trần Thiên Kiệt thật sự không đành lòng nhìn thấy nhà họ Nhạc bị tàn sát sạch sẽ. Trước mắt, muốn giải quyết phiền phức của nhà họ Nhạc, chỉ có 2 con đường. Thứ nhất, đột phá cảnh giới giác thần. Thứ hai, viện quân thành chủ phủ tới nơi. Lúc này đang trong trận chiến, hắn phải làm sao để thức tỉnh thần tính. Còn về viện quân thành chủ phủ, Trần Thiên Kiệt hướng về phía Mạc Tử Kinh quát lớn: Mạc chủ bộ, mau hỏi bên thành chủ phủ xem, tại sao viện quân vẫn chưa tới. Thành chủ phủ cách nhà họ Nhạc không quá xa, với tốc độ của thần đồ hành giả, nhiều nhất nửa chén trà là có thể tới nơi. Thế nhưng hiện tại, thời gian 1 chén trà đã trôi qua mà vẫn chưa thấy viện quân thành chủ phủ đâu. Đây là nguyên cớ gì? Nếu Trần Thiên Kiệt chỉ là người bình thường, báo ban cầu viện tới thành chủ phủ mà họ chậm trễ không tới thì còn có thể hiểu được. Nhưng hắn chính là thành chủ đại nhân của thành chủ phủ mà. Trên dưới thành chủ phủ, ai dám không nghe lệnh hắn? Sự việc bất thường tất có yêu nghiệt. Tuân lệnh. Mạc Tử Kinh nhận lệnh, trốn sang một bên, lấy vô cực kính ra, nhìn như đang liên lạc với bên thành chủ phủ. Nhưng ngón tay chỉ làm bộ làm tịch gõ lên vô cực kính 2 cái, sau đó liền thu vô cực kính lại. Trần Thiên Kiệt không chú ý tới sự khác thường của Mạc Tử Kinh, tay cầm cương phùng côn, trong lúc chớp nhoáng di chuyển, đã giết thêm 8 tên cảnh giới bái thần đồ hành giả của Dục Huyết Tông. Mà lúc này, ngân giáp khôi lỗi cuối cùng cũng không chịu nổi sự oanh tạc điên cuồng của đám cường giả thỉnh thần kia nữa. Lửa bắn tung tóe, tiếng vang âm, toàn bộ phần thân trên của ngân giáp khôi lỗi đều bị oanh nát. Tiểu Ngân, đồng tử Trần Thiên Kiệt co rút, muốn cứu ngân giáp khôi lỗi đã không kịp nữa rồi. 3 vị cường giả thỉnh thần cảnh trong nháy mắt đã bao vây lấy hắn. Chương 2850. 3 người nhìn chằm chằm Trần Thiên Kiệt, trong mắt tràn đầy sát ý. Trần Thiên Kiệt đã giết quá nhiều ban chúng Dục Huyết Tông. Bọn họ hận không thể xé xác Trần Thiên Kiệt ra thành từng mảnh. Vừa cấp chiến lực mạnh thì đã sao, cuối cùng vẫn có giới hạn. Ta muốn xem đối mặt với thỉnh thần cảnh thần đồ hành giả, ngươi còn có thể giết người như NDOI nữa hay không? Dùng một con rối rách nát để ngăn cản thế công của chúng ta, ngươi thật là được lắm. Đừng nói nhảm với hắn, giết hắn. 3 vị cường giả thỉnh thần cảnh sát khí đằng quát lớn, rồi xông lên muốn xé xác Trần Thiên Kiệt thành từng mảnh. Trần Thiên Kiệt nhíu chặt mày, đã chuẩn bị sẵn sàng để sử dụng vô hình đào thoát. Dù thế nào đi nữa, bảo toàn tính mạng vẫn là quan trọng nhất. Chết đi cho ta! Thế nhưng ngay lúc này, một tiếng gầm thét tràn đầy phẫn nộ vang lên từ trên không trung. Chính là Nhạc Vô Sơn trong lúc bi thương đã bộc phát ra tiềm năng mạnh mẽ, đột nhiên đột phá cảnh giới hậu kỳ bán thần, giết chết huyết ma, từ trên trời giáng xuống. Ầm một tiếng, 3 luồng ánh sáng năng lượng rơi xuống đầu 3 vị thỉnh thần cảnh thần đồ hành giả kia. Thân thể 3 người lập tức nổ tung. Nhạc Vô Sơn mắt đỏ ngầu lao đến bên cạnh thi thể Tuyết Nương, cúi người ôm lấy thi thể nàng, trong mắt chảy xuống 2 hàng huyết lệ. Tuyết Nương, sao nàng có thể dễ dàng bỏ ta mà đi như vậy? Nàng hãy nhìn xem, phu quân sẽ giết sạch tất cả người của Dục Huyết Tông để báo thù cho nàng. Gào, Nhạc Vô Sơn đột nhiên ngửa mặt lên trời gầm thét, sóng âm có thể nhìn thấy bằng mắt thường lan tỏa ra, không gian trong vòng vạn dặm đều vặn vẹo. Hắn đột ngột đứng dậy, thân hình hóa thành một đạo tàn ảnh màu máu, hung hăng lao vào trong đám người. Bành, bành. 5 vị thỉnh thần cảnh thần đồ hành giả còn lại của Dục Huyết Tông, thậm chí còn chưa kịp phản ứng đã lần lượt chết dưới nắm đấm nặng nề của Nhạc Vô Sơn. Ban chúng Dục Huyết Tông từ đó bị tàn sát sạch sẽ. Giết xong những thần đồ hành giả còn lại, Nhạc Vô Sơn vẫn cảm thấy chưa hả giận, lại xé rách không gian, xông vào tinh hà, giết về phía Tống Nguy. Dù sao, bất kể là chuyện Nhạc gia bị tàn sát năm xưa, hay là chuyện Tuyết Nương bị giết hôm nay, Tống Nguy mới là kẻ cầm đầu tội ác. Mà theo việc Nhạc Vô Sơn đột phá tạm thời, nguy cơ của Nhạc gia cuối cùng cũng được giải trừ. Chỉ là, người Nhạc gia lại không thể vui nổi. Nhạc Tiểu Kỳ quỳ bên cạnh thi thể Tuyết Nương, khóc như một người lệ nhân.
Những người Nhạc gia sống sót cũng đau đớn tột cùng thu dọn thi thể cho tộc nhân. Trần Thiên Kiệt đi đến bên cạnh Nhạc Tiểu Kỳ, muốn an ủi, nhưng lại thở dài, cuối cùng không biết phải mở lời thế nào. Người thân chết ngay trước mắt, chính là nỗi đau lớn nhất của nhân gian. Chẳng không bằng khơi, thay vì khuyên giải Nhạc Tiểu Kỳ, chỉ bằng để cho Nhạc Tiểu Kỳ khóc thỏa thích một lúc. Không bao lâu sau, không gian bị xé rách. Sáng Nô và Nhạc Vô Sơn toàn thân đẫm máu bước ra từ phía vết nứt. Trong tay Nhạc Vô Sơn xách cái đầu của Tống Nguy. Hai người liên thủ, cộng thêm việc Sáng Nô nội tình thâm hậu, Tống Nguy đương nhiên không phải là đối thủ của họ. Tuyết Nương. Nhạc Vô Sơn đôi mắt đỏ ngầu đi đến bên cạnh Tuyết Nương và Nhạc Tiểu Kỳ, thê lương nói, phu quân đã báo thù cho nàng rồi. Ta tự tay chém đầu Tống Nguy để tế bái linh hồn trên trời của nàng và các vị tiên tổ Nhạc gia. Người Nhạc gia lần lượt rơi lệ, vừa là đau lòng, cũng là sự nhẹ nhõm sau khi mối thù lớn cuối cùng đã được báo. Tống Nguy đã chết, tinh nhuệ Dục Huyết Tông đều bị giết sạch. Dục Huyết Tông đã chẳng khác nào diệt vong. Mặc dù trong Dục Huyết Tông vẫn còn một số bang chúng thực lực thấp kém, nhưng không còn Tống Nguy và đám tinh nhuệ, tiếp theo bọn họ hoặc là cây đổ phỉ tan, hoặc là bị thế lực khác thôn tính, đã không còn khả năng trỗi dậy nữa. Mối thù của Nhạc gia coi như đã được báo. Ngay khi Trần Thiên Kiệt thở phào nhẹ nhõm, muốn an ủi Nhạc Vô Sơn vài câu, xung quanh bỗng vang lên từng đợt tiếng ầm. Sắc mặt Trần Thiên Kiệt đột nhiên thay đổi. Một chiếc chiến thuyền cấp ất nằm ngang trên không trung Nhạc gia, một lượng lớn chiến sĩ giáp vàng ùa ra, bao vây chặt chẽ người Nhạc gia, bao gồm cả Trần Thiên Kiệt và Sáng Nô. Quân đoàn này, Trần Thiên Kiệt nhận ra. Quân đoàn Phục Hổ, một trong những quân đoàn ác chủ bài trong quân Ký Châu. Trước đó tại Quỷ Thị, Bách Lý Kim Ô từng dẫn theo quân đoàn Phục Hổ, cố gắng cưỡng ép mang đi hàng ngàn con cùng kỳ bị giam giữ trong nhà củi. Chương 2851, sao họ lại đến? Trần Thiên Kiệt nhíu mày. Chẳng lẽ là thành chủ phủ phái viện quân tới? Nhưng không thể nào. Ngay cả Nam Hoài Liệt cũng không thể điều động Phục Hổ quân đoàn. Chỉ có Tỉnh úy đại tướng quân, Châu trưởng đại nhân cùng hai vị phó châu trưởng mới có tư cách. Thành chủ phủ càng không cần nói tới. Vậy họ đến đây vì chuyện gì? Trần thành chủ, ngươi thật lớn mật. Một tiếng quát lớn, tựa như sấm rền, khiến Trần Thiên Kiệt hai tay ù đi. Chỉ thấy trên không, một vị tướng quân mặc giáp vàng dáng người uy nghi, râu tóc đều dựng lên, thần uy lẫm liệt bước ra từ phía sau đội ngũ. Vị tướng quân đó nhìn xuống Trần Thiên Kiệt, trầm giọng nói, ngươi với tư cách thành chủ Ký Châu thành, lại tư lợi, giúp đỡ một phe thế lực, diệt trừ một phe thế lực khác, quả thực là biết luật mà phạm luật. Đến đây, trói hắn lại, áp giải đến Ký Châu phủ chờ Bách Lý đại nhân xử lý. Bách Lý đại nhân? Câu nói này vừa vang lên, đôi mắt Trần Thiên Kiệt liền nheo lại. Rất hiển nhiên, Phục Hổ quân đoàn là Bách Lý Kim Ô triệu tập. Nhưng tại sao Phục Hổ quân đoàn lại đến nhanh như vậy? Thành chủ phủ cách nhà họ Nhạc gần như vậy, viện quân vẫn chưa tới, tại sao Phục Hổ quân đoàn lại đến nhanh và trùng hợp như vậy? Trừ phi Bách Lý Kim Ô đã biết trước, Dục Huyết Tông sẽ có một trận chiến với nhà họ Nhạc. Hơn nữa, hắn còn biết Trần Thiên Kiệt cũng ở nhà họ Nhạc. Hắn đã chờ đợi, chờ đến khi Dục Huyết Tông bị diệt, rồi mới đến lượt Phục Hổ quân đoàn xuất hiện. Bách Lý Kim Ô trước đây không thể đối phó Trần Thiên Kiệt, bởi vì Trần Thiên Kiệt là công thần trong vụ án tự sát, lại còn trở thành chủ Ký Châu thành, một quan viên chính thức hạng 6 của Đại Tần. Nhưng bây giờ, Bách Lý Kim Ô đã nắm được sơ hở của Trần Thiên Kiệt, việc đối phó Trần Thiên Kiệt sẽ trở nên chính đáng hơn nhiều. Ngay cả khi Nam Hoài Liệt và Ngân Đông chạy tới, Bách Lý Kim Ô cũng có thể dùng một câu nói để đáp trả. Nhưng nếu suy đoán này là đúng, tại sao Bách Lý Kim Ô lại biết những điều này, từ đó mà sớm có sự sắp xếp? Ai đã tiết lộ tin tức? Trần Thiên Kiệt đột ngột quay đầu, nhìn về phía Mạc Tử Kinh, đôi mắt híp lại. Trước đây, Trần Thiên Kiệt chỉ nghi ngờ Mạc Tử Kinh, bởi vì toàn bộ quy trình đều do chính tay Mạc Tử Kinh thao túng. Nhưng hắn không dám khẳng định. Dù sao, Mạc Tử Kinh chỉ là chủ bộ của Ký Châu thành, chứ không phải chủ bộ của toàn bộ tỉnh hội Thần Châu. Rất có thể đã xảy ra sơ suất ở một khâu nào đó, khiến tin tức vô tình bị lộ. Hơn nữa, hắn thực sự không có động cơ hãm hại Nhạc gia. Nhưng bây giờ thì khác. Bách Lý Kim Ô muốn đối phó Trần Thiên Kiệt, chắc chắn phải mua chuộc người trong phủ thành chủ để sử dụng. Vậy thì mua chuộc ai là thích hợp nhất? Chủ bộ. Chủ bộ thường xuyên phải báo cáo công việc cho thành chủ, là người gần gũi thành chủ nhất. Mạc Tử Kinh không có động cơ phản bội Nhạc gia, nhưng lại có động cơ phản bội Trần Thiên Kiệt, bởi vì hắn không thể trêu chọc Bách Lý Kim Ô. Nếu đồng ý với Bách Lý Kim Ô, hắn có thể giành được quan chức cao cấp, hưởng thụ vinh hoa phú quý vô tận. Còn nếu từ chối Bách Lý Kim Ô, hắn chắc chắn sẽ chết. Liệu mạng sống quan trọng hơn hay sự trung thành quan trọng hơn? Ở đây, với Mạc Tử Kinh,
Hiển nhiên là cái trước quan trọng hơn. Không trách được. Trần Thiên Kiệt lạnh lùng nói, không trách được ngươi gọi ta đến Nhạc gia, lại cố ý nhắc trạng thái đốn ngộ của ta. Ngươi dù sao cũng là thiên thần, sao có thể không nhìn ra ta lúc đó đang ở trạng thái gì? Ngươi hoàn toàn không phải vô ý, mà là cố ý. Nếu ta trở nên mạnh hơn, tự nhiên sẽ khó giết hơn. Chỉ có giải quyết ta sớm, ngươi mới có thể sớm hoàn thành nhiệm vụ mà Bách Lý Kim Ô giao phó. Mạc Tử Kinh giả vờ giật mình, giả ngốc nói, Trần thành chủ, ngươi đang nói gì vậy? Ta nghe không hiểu, chúng ta là người cùng một thuyền, giết ngươi có lợi gì cho ta? Cô nương Hồng Phượng cũng sẽ không tha cho ta đâu. Hừ. Trần Thiên Kiệt lạnh hừ, Hồng Phượng sẽ không tha cho ngươi, đó là chuyện sau này. Nhưng nếu ngươi không phản bội ta, Bách Lý Kim Ô sẽ lập tức giết ngươi. Mạc Tử Kinh còn muốn tiếp tục quanh co, nhưng Trần Thiên Kiệt đã đưa tay phải ra, giải phóng năng lượng mê hoặc. Hơn trăm sợi năng lượng màu đỏ như máu, hình dạng như những đường chỉ, xâm nhập vào thiên linh cái của Mạc Tử Kinh. Hắn lập tức trở nên ngây ngốc, mơ màng. Trần Thiên Kiệt lạnh lùng nói, ngươi tại sao lại phản bội ta? Bách Lý Kim Ô đã hứa cho ngươi những gì? Hắc Tử Kinh lơ đãng nói, Bách Lý Kim Ô hứa với ta, chỉ cần ta giúp hắn giải quyết ngươi, hắn sẽ đưa ta đến đế đô làm quan, còn cho ta 500 triệu thần ngọc, để ta không bao giờ lo lắng về tài nguyên tu luyện nữa. Ta nghĩ, chỉ cần có thể đến đế đô, ta có thể thoát khỏi sự khống chế của Hồng Phượng. Rầm. Mạc Tử Kinh còn muốn nói tiếp, Trần Thiên Kiệt đã tung một quyền, đập nát đầu hắn. Nếu Mạc Tử Kinh còn nói nữa, hắn sẽ lộ thông tin về nguồn gốc của họ, từ phản bạo liên bang. Hơn nữa, những lời này của Mạc Tử Kinh đã đủ để chứng minh chính Mạc Tử Kinh đã bán đứng họ. Tuy nhiên, người mà Mạc Tử Kinh thực sự muốn hãm hại không phải là Nhạc gia, mà là Trần Thiên Kiệt. Chương 2852. Sau khi giết Mạc Tử Kinh, Trần Thiên Kiệt thu thi thể của Mạc Tử Kinh vào thiên thư. Khoai sọ đen lấy bảo vật ra từ trong thi thể Mạc Tử Kinh. Sau đó mắt sáng lên, nói, tiểu chủ nhân, tên tiểu tử này nói không sai. Bách Lý Kim Ô quả nhiên cho hắn 500 triệu thần ngọc. Chúng ta lại kiếm được một khoản lớn rồi. Trần Thiên Kiệt biểu môi, cộng thêm 1 tỷ thần ngọc mà Nhạc Vô Sơn tặng cho hắn. Bây giờ số lượng thần ngọc trong thiên thư của hắn đã đạt đến con số 3 tỷ. Sao tiền càng ngày càng tiêu nhiều thế này? Lên. Chính lúc Trần Thiên Kiệt đang cảm thán, tổng binh của quân đoàn Phục Hổ đã vung tay, ra lệnh. Hàng trăm chiến sĩ lập tức như hổ như sói từ trên trời giáng xuống, lao về phía Trần Thiên Kiệt. Trong số hàng trăm chiến sĩ này, có vài người sở hữu cảnh giới bán thần, hẳn là thiên phu trưởng của quân đoàn Phục Hổ. Hô! Nhạc Vô Sơn và Sáng Nô bước lên phía trước, chắn trước mặt Trần Thiên Kiệt, trên người tỏa ra khí tức mạnh mẽ của hậu kỳ bán thần. Thân hình của các chiến sĩ chợt dừng lại, lộ vẻ ngưng trọng. Hai vị hậu kỳ bán thần không phải là những người họ có thể đối phó. Tướng quân mặc giáp vàng trợn mắt, rít lên, thành chủ Trần, ngươi muốn chống lại mệnh lệnh sao? Trần Thiên Kiệt lạnh lùng nói, vị tướng quân này, xưng hô như thế nào? Tướng quân mặc giáp vàng lạnh lùng nói, Bành Liệt Hổ. Bành tướng quân. Trần Thiên Kiệt chắp tay nói, ta là thành chủ Trí Châu. Dù thực sự phạm pháp, thì cũng nên để tỉnh hội thần phủ xét xử. Chuyện của quan gia, đến phiên quân đội xen vào khi nào? Nếu ngươi muốn bắt ta, làm ơn gọi đại đô đốc Nam Hoài Liệt đến. Bành Liệt Hổ nheo mắt. Trước khi đến đây, Phó Châu trưởng đã đặc biệt dặn dò, chuyện này dù thế nào cũng không được thông qua tỉnh hội thần phủ. Nam Hoài Liệt và thành chủ Trần là một bọn, chắc chắn sẽ giúp thành chủ Trần trốn tránh sự trừng phạt của luật pháp Đại Tần. Dù quân đoàn Phục Hổ không phải là quân tư của Bách Lý Kim Ô, nhưng trước khi tỉnh úy đại tướng quân và châu trưởng đại nhân hạ lệnh, việc đắc tội nghiêm trọng với Bách Lý Kim Ô vẫn nhẹ hơn so với việc đắc tội với Nam Hoài Liệt. Bành Liệt Hổ vẫn phân biệt được điều đó. Nghĩ vậy, Bành Liệt Hổ bỗng bước lên một bước, hô. Khí thế bán thần đại viên mãn bùng phát, trong nháy mắt nghiền nát khí thế của Sáng Nô và Nhạc Vô Sơn. Trần Thiên Kiệt chợt rùng mình. Quân đoàn Phục Hổ quả không hổ danh là một trong những quân đoàn chủ lực của Ký Châu. Thực lực của vị tổng binh quân đoàn Phục Hổ này thật mạnh mẽ. Bắt lấy hắn. Bành Liệt Hổ dùng cảnh giới và khí thế mạnh mẽ, áp chế chặt chẽ Sáng Nô và Nhạc Vô Sơn, sau đó quát lớn với những chiến binh quân đoàn Phục Hổ kia. Rõ. Những chiến binh quân đoàn Phục Hổ lại xông về phía Trần Thiên Kiệt như ong vỡ tổ. Còn lần này, Sáng Nô và Nhạc Vô Sơn đã không thể giúp gì cho hắn được nữa. Trong mắt Trần Thiên Kiệt lóe lên tinh mang, thấp giọng hô, vô hình. Trong chớp mắt, thân hình Trần Thiên Kiệt biến mất khỏi chỗ cũ, không thấy bóng dáng, thậm chí cả khí tức cũng tan biến. Hả? Hàng trăm chiến binh đồng loạt nhíu mày, vẻ mặt kinh ngạc. Trần Thiên Kiệt chỉ là thiên thần cửu giai, vậy mà lại có thể đột nhiên biến mất ngay trước mắt họ. Hắn làm thế nào được? Chạy. Vài vị thiên phu trưởng với cảnh giới bán thần có giác quan nhạy bén hơn, lạnh cười một tiếng,
hóa thành 6 đạo lưu quang, trong nháy mắt đuổi kịp Trần Thiên Kiệt, bao vây chặt chẽ hắn. Trong 6 vị thiên phu trưởng này, có 4 người ở sơ kỳ bán thần, 2 người ở trung kỳ bán thần. Trần Thiên Kiệt chạy đi đâu cho thoát? Chương 2853. Thấy vậy, sắc mặt Trần Thiên Kiệt trở nên khó coi. Hắn vốn định chạy trốn tới Tỉnh Hội Thần Phủ trước, tìm Nam Hoài Liệt chống lưng. Nam Hoài Liệt cũng là cường giả bán thần đại viên mãn, có Nam Hoài Liệt ở đó, ít nhất thì quân đoàn Phục Hổ muốn cưỡng ép bắt hắn đi cũng không phải chuyện dễ dàng. Thế nhưng, Vô Hình tuy lợi hại, nhưng cảnh giới của Trần Thiên Kiệt quá thấp. Hắn tránh được những chiến sĩ thỉnh thần cảnh kia, nhưng lại không tránh được mấy vị thiên phu trưởng có cảnh giới bán thần trước mắt này. Trần thành chủ, đừng làm khó anh em, ngoan ngoãn thúc thủ chịu trói đi. Ngươi phạm lỗi không lớn, tội chưa tới mức chết, phó châu trưởng Bách Lý sẽ cho ngươi một công đạo. Hừ, nói nhảm với hắn nhiều như vậy làm gì? Chỉ là một tên thiên thần cửu giai, chẳng lẽ hắn còn dám báo thù chúng ta sao? 6 vị thiên phu trưởng của quân đoàn Phục Hổ, kẻ đóng vai mặt trắng, kẻ đóng vai mặt đỏ, kẻ lại đóng vai mặt đen. Trần Thiên Kiệt trong lòng cười lạnh. Tội chưa tới mức chết. Một khi hắn rơi vào tay Bách Lý Kim Ô, đó là chắc chắn phải chết. Tuy nói là tội chưa tới mức chết, nhưng nếu Bách Lý Kim Ô giết Trần Thiên Kiệt, sau đó khi Ngân Đông truy cứu trách nhiệm, gã tùy tiện tìm một thủ hạ là có thể làm kẻ thế tội. Quân tử không đứng dưới tường nguy. Trần Thiên Kiệt không muốn đánh cược mạng sống. Khoai sọ đen. Trần Thiên Kiệt hỏi trong đầu, có thể nhờ Huyền Giáp tiền bối giúp một tay không? Không cần ngài ấy ra tay giết người, chỉ cần giúp ta truyền tống tới Tỉnh Hội Thần Phủ là được. Hiện tại cách duy nhất để Trần Thiên Kiệt thoát thân chính là nhờ Bạch Đế Huyền Giáp trong trang thứ 7 của Thiên thứ 3 của Thiên Thư ra tay tương trợ. Bạch Đế Huyền Giáp chính là một trong những bảo vật mạnh nhất thế giới này, vũ trụ trí bảo. Chỉ cần Bạch Đế Huyền Giáp chịu giúp đỡ, đừng nói là Bành Liệt Hổ, cho dù là Bách Lý Kim Ô đích thân tới, Trần Thiên Kiệt cũng thoát được. Chỉ là khoai sọ đen đã truyền đạt ý của Trần Thiên Kiệt, nhưng Bạch Đế Huyền Giáp vẫn lặng lẽ lơ lửng trong bóng tối, không hề có chút động tĩnh nào. Trần Thiên Kiệt thở dài thường thượt. Có bảo vật mà không thể sử dụng, thật đúng là khiến người ta đau đầu. Bạch Đế Huyền Giáp không giúp, Trần Thiên Kiệt phải làm sao để thoát khỏi tay quân đoàn Phục Hổ đây? Đừng nói tới Bành Liệt Hổ có cảnh giới bán thần đại viên mãn, chỉ riêng mấy vị thiên phu trưởng có cảnh giới bán thần trước mắt này thôi, cũng đủ để hành hạ hắn đến chết. Đừng nói nhảm với hắn nữa. Bành Liệt Hổ trầm giọng nói, mau chóng bắt người, quay về Ký Châu Phủ. Nếu Nam Hoài Liệt biết chuyện này mà tới giúp đỡ thì phiền phức rồi. Rõ. Mấy vị thiên phu trưởng đáp một tiếng, sau đó không lãng phí thời gian nữa, lần lượt lao về phía Trần Thiên Kiệt từ 6 hướng, ngăn cản Trần Thiên Kiệt chạy trốn lần nữa. Trần Thiên Kiệt theo bản năng muốn sử dụng vô hình, lại phát hiện không gian xung quanh đã bị thần lực mạnh mẽ của 6 vị cường giả bán thần phong tỏa chặt chẽ. Đừng nói là sử dụng vô hình, cho dù hắn có khả năng xé rách không gian cũng không thoát nổi. Nhìn 6 người kia sắp bắt được Trần Thiên Kiệt, chân mày sáng nô nhíu chặt như một búa chỉ rối. Nếu Trần Thiên Kiệt xảy ra chuyện, Hồng Phượng chắc chắn sẽ không vui. Cút. Đúng vào thời khắc ngàn cân treo sợi tóc này, một tiếng quát lạnh lùng đột ngột vang lên. Âm. Tiếng quát lạnh hóa thành sóng âm, lấy Trần Thiên Kiệt làm tâm điểm, đột ngột quét ra xung quanh. 6 vị cường giả bán thần, vậy mà đều bị luồng sóng âm này đánh bay ra ngoài. Cảnh tượng đột ngột này khiến tất cả mọi người sững sờ. Chuyện gì thế này? Một tiếng quát mà có thể đánh bại 6 vị bán thần. Người tới phải là cường giả bậc nào? Phút. Sau khi các bán thần bị đánh bay, một bóng hình xinh đẹp màu vàng đột ngột xuất hiện trước mặt Trần Thiên Kiệt. Nữ tử kia thấp hơn Trần Thiên Kiệt nửa cái đầu, thân hình mảnh mai, dáng vẻ yếu đuối như gió thổi là bay. Nhưng nàng chỉ lặng lẽ đứng trước mặt Trần Thiên Kiệt. Lại giống như tạo ra một con hào thiên hiểm, ngăn cách giữa Trần Thiên Kiệt và quân đoàn Phục Hổ. Quỷ thần không thể vượt qua. Ánh mắt Hoàng Nhất lạnh lùng nhìn Bành Liệt Hổ, nói, ta muốn bảo vệ hắn, ai phản đối? Chương 2854. Nhìn thấy Hoàng Nhất, Bành Liệt Hổ nhíu mày. Đây không phải lần đầu tiên hắn gặp Hoàng Nhất. Trước đó, khi ở Quỷ Thị, Bách Lý Kim Ô dẫn theo quân đoàn Phục Hổ đi tiếp quản cùng kỳ, Hoàng Nhất đã bảo vệ bên cạnh Trần Thiên Kiệt. Hắn rất thắc mắc, một cường giả bán thần đại viên mãn lại đi bảo vệ một thiên thần cửu giai nhỏ bé để làm gì? Sau đó hắn đặc biệt điều tra thông tin của Hoàng Nhất, biết được Hoàng Nhất và Trần Thiên Kiệt đều là ứng cử viên của Ký Châu Thành, càng thêm khó hiểu. Hai người đều là ứng cử viên, lẽ ra phải là đối thủ của nhau chứ. Hoàng Nhất bảo vệ Trần Thiên Kiệt thật sự quá vô lý. Lần này đến mắt Trần Thiên Kiệt, Bành Liệt Hổ đặc biệt nhắc nhở Bách Lý Kim Ô về sự tồn tại của Hoàng Nhất. Bách Lý Kim Ô cũng biết Hoàng Nhất chắc chắn sẽ bảo vệ Trần Thiên Kiệt, nên cho thủ hạ đi một chuyến tới phủ thành chủ. Bất kể Trần Thiên Kiệt kêu cứu thế nào,
phủ thành chủ cũng không được xuất binh. Bởi vì một khi phủ thành chủ xuất binh, gây ra động tĩnh, Hoàng Nhất sẽ cảm nhận được. Ai ngờ Hoàng Nhất vẫn đến, với tư cách là cường giả bán thần đại viên mãn, chỉ cần Hoàng Nhất không ở trong trạng thái bế quan, mà cố ý quan tâm đến động tĩnh của Ký Châu Thành, thì mọi biến động nhỏ nhất của Ký Châu Thành, nàng đều có thể cảm nhận được. Hoàng cô nương, Bành Liệt Hổ trầm giọng nói, ngươi và thành chủ Trần mới quen biết không lâu, không cần thiết vì hắn mà liều mạng chứ. Có ngươi ở đây, ta tuy không thể cưỡng ép mang thành chủ Trần đi, nhưng chỉ cần ngươi hôm nay dám giết người của quân đoàn Phục Hổ, lập tức sẽ bị cả đại tần đế quốc truy nã. Hoàng Nhất lạnh lùng nói, sĩ vì tri kỷ tử. Bành Liệt Hổ nói, nhưng ngươi là nữ tử, không phải sĩ. Hoàng Nhất lạnh lùng nói, không có văn hóa. Bành Liệt Hổ lập tức nổi 3 đường hắc tuyến trên trán. Hắn lại bị một người xấu xí chế nhạo là không có văn hóa. Với tư cách là tổng binh của quân đoàn Phục Hổ, Bành Liệt Hổ đã bao giờ chịu uất ức như thế này chưa? Nếu ngươi cố chấp không thay đổi, đừng trách ta bất khách khí. Bành Liệt Hổ trầm giọng nói, ta thậm chí không cần phải giết ngươi, chỉ cần cầm chân ngươi, thuộc hạ của ta vẫn có thể mang Trần thành chủ đi. Ngươi bảo vệ không được hắn. Ô, Hoàng Nhất thản nhiên nói, vậy sao ngươi còn không thử? Bành Liệt Hổ nghiến răng, hận không thể cho người phụ nữ cứng đầu này một quyền. Nhưng hắn không dám. Hắn và Hoàng Nhất đều là bán thần đại viên mãn, nhưng hắn biết Hoàng Nhất đã từng giết Quỷ Thị Tri Vương. Quỷ Thị Tri Vương cũng là bán thần đại viên mãn. Hoàng Nhất này yêu nghiệt vô cùng, không biết vì sao lại ngộ được thần thông cấp 4, có thể nói là vô địch trong cùng cảnh giới. Hắn có một tương lai rực rỡ và tươi sáng, không muốn chết trong tay một nữ tử vô danh như vậy. Nếu Bách Lý đại nhân có thể đích thân ra mặt, mọi vấn đề đều sẽ được giải quyết dễ dàng. Bách Lý Kim Ô chính là thượng cổ đại thần chân chính, nhưng Ngân Đông nhìn chằm hắn quá chặt rồi. Chỉ cần Bách Lý Kim Ô xuất hiện, Ngân Đông chắc chắn sẽ xuất hiện. Đến lúc đó, Bách Lý Kim Ô tuy có thể viện cớ Trần Thiên Kiệt biết luật phạm luật để cưỡng ép mang Trần Thiên Kiệt đi, nhưng muốn giết Trần Thiên Kiệt dưới mắt Ngân Đông thì không dễ dàng như vậy. May mắn là Bách Lý Kim Ô đủ chu toàn. Hắn tuy đã phái người đến phủ thành chủ để chấm dứt việc điều binh, nhưng không ai dám đảm bảo Hoàng Nhất có đang bế quan hay không. Nếu Hoàng Nhất đến thì sao? Vì vậy, Bách Lý Kim Ô còn chuẩn bị kế hoạch dự phòng. Bành Liệt Hổ nhìn chằm Hoàng Nhất, lấy vô cực kính từ trong ngực ra, gửi một tin nhắn. Ngay sau đó, vù, một khe nứt không gian xuất hiện trên không trung của phế tích Nhạc Gia. Một gã đàn ông cao gầy, ánh mắt âm u bước ra, đôi mắt của người đàn ông phát ra ánh sáng lục bảo, thỉnh thoảng thè lưỡi rắn, thậm chí cả chiếc áo dài xanh lá cây trên người cũng giống như thân rắn, nhìn vào khiến người ta rùng mình. Tị xà tiền bối. Bành Liệt Hổ vội vàng đón lên, thi lễ, rồi chỉ về phía Trần Thiên Kiệt nói, người đó chính là Trần Soái, Trần thành chủ mà Bách Lý đại nhân muốn bắt giữ. Xin tiền bối ra tay. Tị xà khinh bỉ liếc nhìn Trần Thiên Kiệt, rồi chuyển ánh mắt về phía Hoàng Nhất. Hắn cảm nhận được một luồng khí nguy hiểm từ Hoàng Nhất. Nữ tử áo vàng xấu xí này, khí thế lại còn mạnh hơn cả Bành Liệt Hổ, khó trách Bành Liệt Hổ lại cầu viện. Tuy nhiên, dù Hoàng Nhất có mạnh đến đâu, cũng chỉ là bán thần mà thôi. Còn hắn lại là thượng cổ đại thần chân chính. Chương 2855. Tị xà liếc nhìn thi thể đám người Dục Huyết Tông trên mặt đất, sắc mặt lạnh lẽo nói, Dục Huyết Tông chính là tông môn phụ thuộc của Xích Diễm Thần Tông, chúng ta. Các ngươi lại dám tiêu diệt Dục Huyết Tông, thật sự là không coi Xích Diễm Thần Tông chúng ta ra gì mà. Xích Diễm Thần Tông. Nghe thấy lời này, Trần Thiên Kiệt sắc mặt hơi biến đổi. Đây không phải lần đầu tiên hắn tiếp xúc với Xích Diễm Thần Tông. Ngay từ lúc ở Mặt Hải Thần Châu, Xích Diễm Thần Tông đã từng phái người truy sát hắn và Để Tiểu Kiều. Lúc đó từ trong miệng Để Tiểu Kiều biết được, Xích Diễm Thần Tông chính là tông môn lớn nhất của thần giới, dưới trướng có 12 thần kỳ. Khi ở hành tỉnh U Châu, Hợi Chi truy sát bọn họ đã bị Để Tiểu Kiều giết chết. Trong 12 thần kỳ do 12 con giáp và 12 địa chi tạo thành, Hợi Chi xếp cuối cùng, thực lực yếu nhất, chỉ mới ở cảnh giới bái thần. Tỵ đứng thứ 6 trong 12 địa chi, xà đứng thứ 6 trong 12 con giáp. Tên gọi Tỵ xà trước mắt này, hẳn chính là cường giả lớn thứ 6 dưới trướng Xích Diễm Thần Tông rồi. Trần Thiên Kiệt bỗng nhiên có chút lo lắng cho sự an nguy của Để Tiểu Kiều. Tỵ xà đã ra tay, vậy thì chắc chắn hắn đã chứng đạo thành thần. Tỵ xà xếp thứ 6, còn đã chứng đạo thành thần, vậy thì những cường giả xếp hạng 5 vị trí đầu sẽ mạnh mẽ đến mức nào? Để Tiểu Kiều rời khỏi hành tinh U Châu, chạy đến địa bàn của Xích Diễm Thần Tông để giết người. Bây giờ còn sống không? Tiểu cô nương, ngươi tư chất trác tuyệt, tu luyện không dễ. Bản tọa có thể cho ngươi một cơ hội sống sót. Tị xà thè lưỡi, lạnh lẽo nói, nếu ngươi gia nhập Xích Diễm Thần Tông chúng ta, ta có thể tiến cử với tông chủ,
phong ngươi làm một trong 12 thần kỳ của Xích Diễm Thần Tông. Thời gian này, có một người đàn bà điên đến Ký Châu hành tỉnh, giết chết mấy vị thần kỳ của tông môn chúng ta. Hiện tại chính là lúc cần bổ sung người vào vị trí đó. Nhưng nếu ngươi cứ khăng muốn bảo vệ Trần thành chủ, thì đừng trách bản tọa lạc thủ tồi hoa. Người đàn bà điên. Nghe vậy, mắt Trần Thiên Kiệt sáng lên. Rất rõ ràng, người đàn bà điên trong miệng Tị Xà chắc chắn là Để Tiểu Kiều. Tị Xà đã dùng giọng điệu căm hận này để nói chuyện, vậy thì chứng tỏ Để Tiểu Kiều vẫn chưa chết. Không chỉ vậy, Để Tiểu Kiều còn giết chết mấy vị thần kỳ. Chẳng lẽ Để Tiểu Kiều cũng là cường giả cấp bậc cảnh giới thượng cổ đại thần? Đối mặt với cành ô liu mà Tị Xà đưa ra, Hoàng Nhất sắc mặt lạnh lùng, không nói một lời. Nàng chỉ lặng lẽ bảo vệ trước người Trần Thiên Kiệt, tựa như một con hào thiên nhiên. Hừ. Thấy vậy, Tị Xà hừ lạnh một tiếng, nói, đã ngươi muốn chết, vậy thì đừng trách ta. Dứt lời, Tị Xà tùy ý vung tay lên. Động tác đơn giản này lập tức khiến thiên địa biến sắc, không gian vặn vẹo chấn động, dường như giây tiếp theo sẽ sụp đổ. Sức mạnh của thượng cổ đại thần thật khiến người ta kinh ngạc thốt không nên lời. Hoàng Nhất hít sâu một hơi, mạnh mẽ vung một kiếm. Kiếm khí màu vàng tuôn ra, tròn như vành trăng, điên cuồng thôn phệ hấp thụ sức mạnh thượng cổ đại thần kia. Quả nhiên là thần thông tứ cấp. Thấy vậy, Tị Xà lập tức nheo mắt, hừ lạnh, ngay cả ta cũng chỉ mới nắm giữ thần thông tam cấp mà thôi, đúng là một tên yêu nghiệt. Chỉ tiếc, dù thần thông của ngươi có mạnh đến đâu, cũng chỉ là bán thần, muốn vượt qua thiên đạo để chiến đấu với thượng cổ đại thần, quả thực là si tâm vọng tưởng. Ồ. Trong lúc nói chuyện, Tị Xà lại kết ấn bằng cả hai tay. Sức mạnh thượng cổ đại thần trên không trung trở nên càng thêm đậm đặc, sâu dày và mạnh mẽ. Thần thông của ngươi không phải có thể thôn phệ năng lượng của người khác sao? Ta muốn xem ngươi có thể thôn phệ bao nhiêu, có mà chống đến nổ chết ngươi. Quả nhiên. Theo sức mạnh thượng cổ đại thần trở nên nhiều hơn và mạnh hơn, kiếm khí vành trăng màu vàng kia cũng theo đó mà bành trướng, càng lúc càng lớn, rất nhanh đã từ dài rộng 1 trượng biến thành dài rộng trăm dặm. Đợi đến khi kiếm khí màu vàng bành trướng tới dài rộng vạn dặm, bao phủ vô số kiến trúc, khiến cư dân trong thành đều kinh hãi. Bốp! Một tiếng giòn tan. Kiếm khí màu vàng thế mà lại như bong bóng đột ngột vỡ tan ra. Cút! Tị Xà quát lớn một tiếng, lưỡi như sấm sét. Một đạo năng lượng màu xanh lục nhiễm kịch độc, có thể làm thối rữa thân thể thần linh, từ trong lưỡi rắn phun ra. Suy! Trong tiếng xé gió, năng lượng độc dịch lóe lên trước mặt Hoàng Nhất. Hoàng Nhất nheo chặt mắt, theo bản năng đưa kiếm chắn trước người. Choang! Độc dịch kia thế mà trong nháy mắt ăn mòn đứt thanh bảo kiếm. Sức mạnh mẽ trên năng lượng độc dịch theo thân kiếm truyền vào trong cơ thể Hoàng Nhất. Hoàng Nhất sắc mặt trắng bệch, rên lên một tiếng đau đớn, thân hình bay ngược ra ngoài. Đây là thất bại đầu tiên của Hoàng Nhất kể từ khi Trần Thiên Kiệt quen biết nàng. Thượng cổ đại thần, mạnh mẽ đến mức này sao? Chương 2856, Hoàng Nhất bị hất văng đi. Trần Thiên Kiệt sắc mặt tái mét, lập tức thi triển vô hình lao tới đỡ lấy Hoàng Nhất. Nhưng lực lượng trên người Hoàng Nhất quá mạnh, kéo theo Trần Thiên Kiệt cùng bị hất văng ra ngoài. Một tiếng nổ lớn, hai người đập sập một tiểu lâu thành phế tích, khiến hàng chục người vô tội thảm chết. Tị Xà nhìn về phía Bằng Liệt Hổ, khẽ hất cằm. Bằng Liệt Hổ lập tức hiểu ý, vung tay lớn. Xoẹt. Trong chớp mắt, hàng trăm chiến sĩ xông lên, đào bới phế tích. Trần Thiên Kiệt và Hoàng Nhất đã biến thành người nhuốm máu, toàn thân đỏ rực, tựa như vừa được vớt lên từ dòng máu. Tị Xà thấy vậy, khinh miệt cười, bán thần cuối cùng cũng chỉ là bán thần, ta lại đã lĩnh ngộ thần giới thiên đạo của thượng cổ đại thần, ngươi lấy gì đấu với ta? Bằng tổng binh, các ngươi dẫn người họ Trần đi, cô gái mặc y phục màu vàng kia giao cho ta. Ta muốn mang nàng về Xích Diễm Thần Tông để giáo dục cẩn thận, tranh thủ trong tương lai có thể làm việc cho Xích Diễm Thần Tông ta. Không vấn đề. Bằng Liệt Hổ chắp tay đáp lời, sau đó cùng Tị Xà lao về phía phế tích. Bằng Liệt Hổ đưa tay bắt lấy Trần Thiên Kiệt, Tị Xà thì đưa ra bàn tay dài mảnh, túm lấy cổ áo Hoàng Nhất. Đừng nói Trần Thiên Kiệt lúc này trọng thương, dù hắn ở đỉnh cao phong độ cũng tuyệt đối không thoát khỏi lòng bàn tay của Bằng Liệt Hổ. Hoàng Nhất dù vẫn muốn chống cự, nhưng động tác của Tị Xà quá nhanh, trong nháy mắt đã tiến vào phạm vi 3 trượng trước mặt nàng. Nàng hoàn toàn không có cơ hội thi triển thần thông. Thấy Trần Thiên Kiệt và Hoàng Nhất sắp bị bắt đi, mọi người Nhạc gia đều đầy vẻ lo lắng, nhưng lại bất lực. Nó là một bán thần đại viên mãn và một thượng cổ đại thần A. Làm sao họ có thể đối phó được? Sáng Nô tuy nhanh chóng lao về phía Trần Thiên Kiệt, nhưng tốc độ vẫn kém xa Bằng Liệt Hổ và Tị Xà. Ngay tại thời khắc quan trọng này, vết nứt không gian lại xuất hiện. Một gã đàn ông mặc áo dài kỳ dị,
đột ngột chắn ngang giữa Trần Thiên Kiệt và Bằng Liệt Hổ. Người này mặc một chiếc trường sa màu xanh đậm, thân hình đồ sộ, nhưng đầu lại rất nhỏ, đôi mắt đen to lớn, gần như chiếm hết nửa khuôn mặt. Hắn chắn trước mặt Bằng Liệt Hổ, đồng thời chớp mắt nhìn về phía Tị Xà, đưa cánh tay phải ra, chắn trước mặt Hoàng Nhất. Gà. Bóng dáng của Bằng Liệt Hổ và Tị Xà đồng thời khựng lại, đứng im tại chỗ cách nhau 3 trượng. Hai người nhìn nhau, đều nhìn thấy sự kinh hãi trong mắt đối phương. Tốc độ của họ rất nhanh, nhưng kỳ lạ thay, người đàn ông kia lại có thể dùng mắt thường bắt được bóng dáng của họ, thậm chí còn chớp đôi mắt đen to vô tội, lặng lẽ nhìn họ khi đang di chuyển, tựa như đang nói, các ngươi dừng lại đi. Nếu không ta sẽ giúp các ngươi dừng lại đấy. Ngươi là ai? Tị Xà ánh mắt nghiêm trọng nói, vì sao chặn đường? Người đàn ông chớp mắt nói, Tam Thái tử dặn dò ta, bảo ta phải bảo vệ tốt thành chủ Trần, nên ta không thể để các ngươi mang hắn đi. Còn cô nương mặc y phục màu vàng kia, là bạn của thành chủ Trần, nên các ngươi cũng không được mang nàng đi. Bằng Liệt Hổ nhíu mày nói, Tam Thái tử, Thần Long nhất tộc Tam Thái tử. Người đàn ông nói, là. Tị Xà giận dữ nói, Thần Long nhất tộc đã suy tàn, các ngươi dám chọc giận Xích Diễm Thần Tông của ta sao? Muốn sống thì nhanh chóng lăn đi. Nhìn thân hình của ngươi, hẳn là một tên tôm tép của Thần Long nhất tộc. Một tên tôm tép mà cũng dám cản đường. Ai chỉ là một tên tôm tép? Hà Binh chớp mắt nói, không biết tại sao, mỗi lần ta rời khỏi Thần Long nhất tộc, người ngoài luôn khinh thường ta. Ngay cả công tử Trần cũng luôn muốn bảo vệ ta, chứ không phải để ta bảo vệ hắn. 2 ngày trước ta ở phủ thành chủ, có nói chuyện với vài người đọc sách, chính họ đã nói cho ta biết nguyên nhân. Hóa ra, dù là ở tiên giới hay tu hành giới, tôm tép đều là một thành ngữ mang ý mỉa mai. Sau này thành ngữ này truyền đến thần giới, mọi người gọi mãi cũng quen rồi. Nhưng trên thực tế, trong Thần Long nhất tộc, tôm tép không phải là thành ngữ, mà là 2 người, Hà Binh và Giải Tướng. Trong cả Thần Long nhất tộc rộng lớn, chỉ có một Hà Binh, và cũng chỉ có một Giải Tướng. Ta là Hà Binh. Ta tự mình lên tiếng. Lời nói vừa dứt, Hà Binh đột nhiên kết ấn bằng 2 tay. Vù, không gian chợt bị xé toạc một vết rách khổng lồ. Chương 2857. Đại dương xa xôi cách đó hàng tỷ dặm bỗng nhiên đảo ngược, tạo thành thế rồng hút nước. Vô số cột nước khổng lồ phóng thẳng lên trời, đổ ập vào vết nứt trên không trung. Những cột nước khổng lồ đó men theo vết nứt không gian, ập đến phía trên Ký Châu Thành. Ký Châu Thành hội tụ thành một vùng biển mênh mông, che khuất cả bầu trời, sóng nước dập dềnh. Khoảnh khắc này, trời và biển như thể đảo ngược cho nhau. Đại dương, vô lượng. Hạ Binh quát lớn một tiếng. Vùng biển mênh mông vắt ngang trên bầu trời bỗng nhiên đổ ập xuống như trời sập đất lún. Mỗi một giọt nước đều mang theo khí thế hủy thiên diệt địa. Vô số giọt nước, khi đến phía trên phế tích đã hội tụ thành 13 cột nước khổng lồ, nhưng phần đầu lại sắc bén vô cùng. 13 cột nước này đâm thẳng về phía Tị Xà từ 13 hướng khác nhau. Hạ Binh tuy vẻ ngoài trong trung hậu thật thà, nhưng trong xương tủy lại là một kẻ thông minh, có tâm tư linh hoạt. Hắn không tấn công Bành Liệt Hổ. Hắn hiểu rất rõ, với thực lực của Bành Liệt Hổ, đối mặt với đại dương vô lượng chắc chắn sẽ chết không nghi ngờ. Nhưng Bành Liệt Hổ là tổng binh của quân đoàn Phục Hổ. Phục Hổ, nếu giết Bành Liệt Hổ, không chỉ Trần Thiên Kiệt gặp xui xẻo, mà cả tộc Thần Long cũng sẽ bị liên lụy. Nhưng Tị Xà thì khác. Xích Diễm Thần Tông, dù có mạnh mẽ đến đâu cũng chỉ là thế lực dân gian. Hơn nữa, cho dù Tị Xà có thực sự chết đi, chẳng lẽ Xích Diễm Thần Tông dám phát động tổng tấn công vào tộc Thần Long, sao? Tộc Thần Long, tuy đã sa sút, nhưng lạc đà gầy vẫn còn lớn hơn ngựa. Xích Diễm Thần Tông mới phát triển được bao nhiêu năm? Chẳng qua chỉ hơn 1 tỷ năm. Tộc Thần Long đã tồn tại từ trước khi Đại Tần Đế quốc thống nhất thần giới. Rồi, hơn nữa, chỉ cần giải quyết được Tị Xà, dù không giết Bành Liệt Hổ, hắn cũng có thể đưa Trần Thiên Kiệt rời đi. Tôm chết tiệt. Trong mắt Tị Xà tỏa ra ánh sáng màu xanh biếc, lạnh lùng nói, hôm nay ta sẽ biến ngươi thành tôm nướng nguyên con. Dứt lời, Tị Xà xoay người mạnh mẽ. Phẹt. Hàng ngàn hàng vạn con rắn độc năng lượng nổ tung ra khắp 4 phương 8 hướng. Thè lưỡi rắn lao thẳng vào 13 cột nước khổng lồ kia. Xèo. Rắn độc tuy được hội tụ từ năng lượng, nhưng lại có tính ăn mòn cực mạnh. Ngay cả 13 cột nước khổng lồ do Hạ Binh triệu hồi cũng bị ăn mòn. Theo vô số âm thanh chói tai vang lên liên hồi, số lượng rắn độc năng lượng ngày càng ít đi. Các cột nước cũng không ngừng bị ăn mòn mà nhỏ dần. Rất nhanh từ cột nước biến thành gậy nước, rồi sau đó biến thành kim nước. Đợi đến khi rắn độc năng lượng tan biến hết,
13 cột nước cũng gần như biến mất. Gần như, chứ không phải tất cả. 13 cột nước chỉ còn lại một đạo cuối cùng. Đạo cuối cùng này cũng đã bị ăn mòn thành một cây kim nước mắt, tường không thể nhìn thấy. Nhưng chớ trêu thay, bên trong cây kim nước này vẫn ẩn chứa sức sát thương cực kỳ mạnh mẽ. Cây kim nước trong nháy mắt xé toạc hộ thể cương khí xung quanh tỷ xà, cắm phập vào trong thịt của tỷ xà như một chiếc đinh, rồi sau đó nổ tung. Bốp. Một phần nhỏ cơ thể của tỷ xà đã bị năng lượng bùng nổ từ cây kim nước thổi bay mất, ruột gan máu me tuôn ra xối xả, trông vô cùng kinh hãi. Đi, Hạ Binh quát khẽ một tiếng, năng lượng sóng âm tuôn trào, ầm một tiếng. Trong mắt tỷ xà hiện lên vẻ sợ hãi tột độ, theo bản năng muốn né tránh, nhưng đã không kịp nữa rồi. Hắn vừa mới cử động, cơn đau dữ dội trên cơ thể đã lan tỏa khắp người, tốc độ chậm đi không chỉ 1/10, căn bản không thể né tránh được luồng năng lượng sóng âm này. Theo một tiếng nổ lớn, cơ thể tỷ xà tại chỗ nổ tung thành một đám sương máu. Thượng cổ đại thần, xếp hạng thứ 6 trong 12 thần linh của Xích Diễm Thần Tông. Xích Diễm Thần Tông ngã xuống. Đứng trong phế tích, Trần Thiên Kiệt kinh ngạc nhìn bóng lưng của Hạ Binh, không nhịn được lẩm bẩm, hóa ra hắn thực sự có thể. Chương 2858, Trần Thiên Kiệt trước đây đã gặp phải không ít nguy hiểm, mỗi lần Hạ Binh đều đến trước mặt Trần Thiên Kiệt, vô cùng nghiêm túc, thành khẩn nói, ta có thể. Nhưng Trần Thiên Kiệt mỗi lần đều phớt lờ đơn xin ra tay của Hạ Binh. Bởi vì Trần Thiên Kiệt cũng giống như những người khác, cho rằng Hạ Binh chỉ là quân tốt nhỏ nhất, không đáng kể nhất của tộc Thần Long. Thần Long, Tam Thái Tử mới giữ lại Hạ Binh, chỉ để đóng vai trò liên lạc giữa hai người. Hơn nữa Hạ Binh cũng đã từng nói, Giải tướng là thống lĩnh lớn nhất của tộc Thần Long, hắn không bằng Giải tướng. Ai có thể ngờ tới, Hạ Binh không phải đang đùa, mà thực sự có thể. Mọi người Nhạc Gia, Sáng Nô, Hoàng Nhất cũng đồng loạt nhìn Hạ Binh với ánh mắt kinh ngạc. Đặc biệt là Sáng Nô. Sáng Nô biết, từ khi rời Liên Dương Thần Châu đến tỉnh Hội Thần Châu, Trần Thiên Kiệt đã cố tình dừng chiến thuyền cấp bính một lần, chính là để đợi Hạ Binh lên thuyền. Lúc đó Sáng Nô và Hồng Phượng không để ý đến chuyện này, cũng không quá coi trọng Hạ Binh, chỉ cho rằng Trần Thiên Kiệt nhận một tên tùy tùng nhỏ. Nhưng Sáng Nô tuyệt đối không ngờ tới, Hạ Binh lại là một thượng cổ đại thần, hơn nữa, hắn và Hoàng Nhất đều có thể thi triển thần thông cấp 4. Đại Hải Vô Lượng chính là thần thông cấp 4. Đây cũng là nguyên nhân vì sao tỷ xà lại thua Hạ Binh, hai người cảnh giới tương đương, nhưng tỷ xà chỉ nắm giữ thần thông cấp 3, thực lực hơi kém hơn Hạ Binh một chút. Hạ Binh, lúc này Hạ Binh đã từ trên trời giáng xuống, đến bên cạnh Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt kinh thán nói, ngươi thật lợi hại, lại có thể giết cả thượng cổ đại thần. Ta còn tưởng rằng Long huynh giữ ngươi lại, chỉ là để thông qua ngươi liên lạc với ta thôi, không ngờ ta thật sự đã phụ lòng ngươi và Long huynh một phen hảo ý. Hạ Binh mỉm cười nhẹ nhàng, định nói chuyện, bỗng nhiên sắc mặt biến đổi, nhanh đi. Trần Thiên Kiệt sững sờ, không biết chuyện gì xảy ra. Còn chưa kịp để Trần Thiên Kiệt phản ứng, Hạ Binh đã xé toạc không gian, một tay đẩy Trần Thiên Kiệt và Hoàng Nhất vào trong, sau đó một mình quay người nhìn về phía bầu trời. Trên bầu trời, không gian vặn vẹo, một bóng người hiện ra, chính là Bách Lý Kim Ô. Bách Lý Kim Ô ánh mắt âm trầm nhìn chằm vào Hạ Binh. Hắn trước đây tuy không hiện thân, nhưng vẫn luôn triển khai lĩnh vực quan sát mọi hành động nơi đây. Khi tỷ xà xuất hiện, khóe miệng Bách Lý Kim Ô khẽ vểnh lên, thầm biết có tỷ xà ra tay, mọi chuyện đều ổn thỏa. Trần Thiên Kiệt rất nhanh sẽ bị bắt về Ký Châu Phủ. Đến lúc đó, ta có đủ phương pháp tra tấn hắn. Nhưng hắn tuyệt đối không ngờ, giữa đường lại xuất hiện một Hạ Binh, hoặc nói cách khác, ai cũng không ngờ, thực lực của Hạ Binh lại mạnh mẽ đến vậy, mạnh mẽ đến mức khiến người ta kinh ngạc. Một vị nắm giữ thần thông cấp 4 của thượng cổ đại thần, một chiêu Đại Hải Vô Lượng, trực tiếp trọng thương một cường giả xếp hạng thứ 6 trong 12 thần linh của Xích Diễm Thần Tông. Xích Diễm Thần Tông dạo gần đây, rốt cuộc chuyện gì xảy ra? Với tư cách là đại tông môn số 1 của thần giới, gần như không ai dám khiêu khích Xích Diễm Thần Tông. Nhưng trong hơn 1000 năm gần đây, 12 thần linh của Xích Diễm Thần Tông lại liên tục vững lạc. Hơn 1000 năm trước, Hợi Trư đi làm nhiệm vụ, thân tử đạo tiêu, một nữ nhân điên cuồng túm lấy đầu Hợi Trư, trước mặt các đại thế lực của Ký Châu hành tỉnh, trực tiếp ném cái đầu đó vào trong tông môn của Xích Diễm Thần Tông. Cả Xích Diễm Thần Tông vô cùng phẫn nộ. Thần hầu xếp hạng thứ 9 và Dậu Kê xếp hạng thứ 10 xuất chiến. Dậu Kê là bán thần trung kỳ, thần hầu là bán thần đỉnh phong. Hai vị bán thần lại chẳng phải là đối thủ một chiêu của nữ nhân đó. Nữ nhân điên cuồng kia chỉ dùng một kiếm đã chém đầu hai người, còn để lại một câu nói, cho đến nay vẫn còn lưu truyền giữa các đại thế lực của Ký Châu hành tỉnh. Các ngươi không muốn giết ta sao? Tốt lắm,
ta tự mình đến đây. Từ giờ trở đi, bất cứ ai của Xích Diễm Thần Tông dám ra khỏi tông môn, ta thấy một giết một, thấy hai giết một đôi. Các ngươi ở ngoài sáng, ta ở trong tối, ta sẽ khiến các ngươi phải hối hận cả đời. Nói xong, nữ nhân điên cuồng vẫy tay áo bỏ đi. Chương 2859. Từ đó về sau, người phụ nữ điên quả nhiên, như lời nàng ta đã nói, vẫn luôn ẩn náu trong Ký Châu hành tỉnh. Chỉ cần nàng ta phát hiện nơi nào có người của Xích Diễm Thần Tông, lập tức sẽ tìm đến tận cửa, tàn sát không thương tiếc. Ngoài những đệ tử tông môn bình thường ra, người xếp thứ 7 là Ngọ Mã và người xếp thứ 5 là Thình Long cũng lần lượt bị người phụ nữ điên giết chết. Trong một thời gian khá dài, từ thần linh và trưởng lão Xích Diễm Thần Tông đến hộ pháp và đệ tử, không ai dám bước ra khỏi tông môn nửa bước. Xích Diễm Thần Tông vì muốn giết chết người phụ nữ điên kia đã huy động mọi mối quan hệ, tìm kiếm tung tích của nàng ta trên khắp Ký Châu hành tỉnh. Cuối cùng, 300 năm trước, Xích Diễm Thần Tông đã tìm ra tung tích của nàng ta. Khi đó, trận chiến ấy kinh thiên động địa. Xích Diễm Thần Tông phái ra cường giả xếp thứ 3 trong 12 thần linh dần hổ. Trận chiến giữa hai người ảnh hưởng rất lớn, đã phá hủy gần 2.800 thần châu trong Ký Châu hành tỉnh. Vô số người vô tội chết thảm, xác chất đầy hàng vạn dặm, sinh linh miêu tàn. Cuối cùng, dần hổ chiến tử, người phụ nữ kia cũng biến mất không dấu vết. Có người đoán rằng nàng ta đang ẩn náu trong bóng tối, vừa dưỡng thương, vừa như một thợ săn, bất cứ lúc nào cũng ra tay tấn công những người của Xích Diễm Thần Tông. Cũng có người đoán rằng vì trận chiến giữa nàng ta và dần hổ đã phá hủy hơn 2.000 thần châu, khiến các đại nhân Ký Châu phủ phẫn nộ. Ngưu Bạch Mộ đích thân ra lệnh truy nã người phụ nữ điên kia, đồng thời phạt Xích Diễm Thần Tông tới 800 tỷ thần ngọc. Bách Lý Kim Ô hít sâu một hơi, hắn không ngờ rằng người phụ nữ điên đã lâu không ra tay, lại đột nhiên xuất hiện một hà binh, giết chết người xếp thứ 6 trong 12 thần linh tỵ xà. Trong những năm gần đây, Xích Diễm Thần Tông quả thực đã chịu tổn thất nặng nề. Dần hổ, Thình Long, tỵ xà, Ngọ Mã, Thân Hầu, Dậu Kê, Hợi Trư đều bị giết hết. 12 thần linh, chỉ còn lại 5 người. Người xếp thứ 11 là Tuất Khuyển, người xếp thứ 8 là Vị Dương, người xếp thứ 4 là Mão Thỏ, người xếp thứ 2 là Xỉu Miêu, và người có thực lực mạnh nhất Tý Thử. Tý Thử không chỉ là người đứng đầu 12 thần linh, mà còn là phó tông chủ của Xích Diễm Thần Tông. Tý Thử từng hạ lệnh truy sát khắp cả Ký Châu hành tỉnh. Ai mà giết được nữ nhân kia, Xích Diễm Thần Tông sẵn sàng trả thưởng 200 tỷ thần ngọc. 200 tỷ là khái niệm gì? Một mỏ thần ngọc nhiều nhất cũng chỉ đào được 200 tỷ thần ngọc. Trần Thiên Kiệt đã đủ giàu có, giàu đến mức không biết tiêu tiền vào đâu, nhưng cũng chỉ có 3 tỷ thần ngọc thôi. Một thời gian, cả Ký Châu hành tỉnh đều điên cuồng. Vô số cường giả bắt đầu tìm kiếm tung tích của nữ nhân điên kia. Vì vậy, có người đoán rằng việc nữ nhân đó biến mất hẳn là có liên quan đến lệnh truy sát của Tý Thử. Bách Lý Kim Ô lắc đầu, gạt bỏ những suy nghĩ vẩn vơ, nhìn chằm vào Hà Binh. Ngươi thả Trần thành chủ đi, tự mình ở lại cản ta. Chẳng lẽ ngươi nghĩ ta vì tình mặt của Long đại nữ mà không dám giết ngươi? Hà Binh hơi nhướng mày. Long Tam Thái tử từng nói với Trần Thiên Kiệt, tộc Thần Long muốn duy trì hương hỏa rất khó khăn. 900 triệu năm mới ấp được 3 quả trứng rồng. Long Tam tuổi nhỏ nhất, nhưng vì là con trai duy nhất, nên người ta gọi là Long Tam Thái tử. Trên Long Tam Thái tử còn có 2 tỷ. 3 người trẻ tuổi này đều cố gắng dùng sức mạnh của mình để thay đổi tình cảnh khó khăn của tộc Thần Long. Long Tam Thái tử chọn đi nhau du 4 phương, tranh thủ lập nên danh tiếng để bảo vệ tộc Thần Long. Tỷ 2 chọn bế quan tu luyện, muốn dựa vào thực lực của bản thân, gánh vác trọng trách của tộc Thần Long. Tỷ cả chọn liên hôn, gả cho phó châu trưởng Bách Lý Kim Ô của Ký Châu hành tỉnh. Dù sao tộc Thần Long cũng tọa lạc tại Ký Châu hành tỉnh, Long đại nữ gả cho phó châu trưởng. Đối với tộc Thần Long mà nói, có lợi ích rất lớn. Vì vậy, nói theo nghĩa này, Bách Lý Kim Ô vẫn là anh rể của Long Tam Thái tử. Nhưng Bách Lý Kim Ô không giúp đỡ tộc Rồng là bao, thậm chí không hiểu rõ về tộc Thần Long, nếu không thì cũng không thể không biết Hà Binh là thượng cổ đại thần. Thậm chí, Bách Lý Kim Ô không chỉ đối với tộc Long chẳng có chút trợ giúp nào, còn thường xuyên nhân danh Long đại nữ, từ tộc Thần Long chiếm đoạt lợi ích. Đây cũng là nguyên nhân vì sao Hà Binh đối với Bách Lý Kim Ô không hề có chút kính trọng nào. Trong mắt Hà Binh, Bách Lý Kim Ô căn bản không thể coi là người một nhà, tầm quan trọng còn không bằng huynh đệ vừa được Tam Thái tử nhận là Trần Thiên Kiệt. Chương 2860. Hà Binh lẳng lặng nhìn Bách Lý Kim Ô đang nề mặt giận dữ. Ngươi có giết ta hay không? Đó là chuyện của riêng ngươi. Còn việc ta phải làm chính là tuân theo lời dặn dò của Tam Thái tử, bảo vệ Trần công tử. Ta đã làm xong việc mình cần làm. Nếu ngươi giết ta, Tam Thái tử nhất định sẽ báo thù cho ta. Long Tam Thái tử từng nói,
đợi sau khi hoàn thành việc trong tay, sẽ đến tìm Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt không biết Long Tam Thái Tử đang làm gì, nhưng Hà Binh lại biết. Long Tam Thái Tử đang tìm kiếm chứng cứ phạm tội của Bách Lý Kim Ô, cố gắng lật đổ Bách Lý Kim Ô. Năm đó tộc Thần Long liên hôn với Bách Lý Kim Ô là vì coi trọng thân phận phó châu trưởng của Bách Lý Kim Ô. Nhưng Bách Lý Kim Ô chẳng những không giúp đỡ gì cho Long tộc, mà còn đủ kiểu vơ vét. Sau này Tam Thái Tử thậm chí còn biết ý nhận đại tỷ thường xuyên chịu nhục nhã trong Bách Lý gia tộc. Bách Lý Kim Ô không những không thể mang lại hạnh phúc cho Long đại nữ, còn nạp nữ đệ tử thân truyền của tông chủ Xích Diễm Thần Tông làm thiếp. Thế này thì Long đại nữ ở trong Bách Lý gia tộc càng không còn chỗ dung thân, thường xuyên lấy nước mắt rửa mặt. Với tính cách của Long Tam Thái Tử, làm sao có thể trơ mắt nhìn Bách Lý Kim Ô tiếp tục dựa vào thân phận phó châu trưởng để tác oai tác quái, báo thù. Nghe vậy, Bách Lý Kim Ô châm chọc, thằng nhóc Long Tam kia mới sinh ra được bao lâu, lông còn chưa mọc đủ mà đòi báo thù cho ngươi. Hơn nữa, thấy ta, nó còn phải cung kính gọi một tiếng đại tỷ phu đấy. Nếu nó dám chọc giận ta, lão tử sẽ cho nó tận mắt nhìn xem ta hành hạ đại tỷ nó như thế nào. Lời này vừa thốt ra, trong mắt Hạ Binh lập tức lộ ra vẻ phẫn nộ. Bách Lý Kim Ô đúng là một tên cặn bã. Tộc Thần Long liên hôn với Bách Lý Kim Ô quả thực là quyết định sai lầm và hoang đường nhất trong hàng chục triệu năm qua. Ông nước biển đảo ngược. Trên không trung lại hội tụ thành một vùng đại dương mênh mông. Hà Binh đã quyết định tử chiến với Bách Lý Kim Ô. Chết cũng phải chiến. Trong mắt Bách Lý Kim Ô đầy vẻ khinh thường. Dù Hà Binh là thượng cổ đại thần thì đã sao, nắm giữ thần thông tứ cấp thì có thể làm gì? Thượng cổ đại thần cũng có mạnh yếu, cũng có phân chia cảnh giới. Với tư cách là phó châu trưởng của Ký Châu hành tỉnh, thực lực của Bách Lý Kim Ô xa không phải thứ mà Hà Binh có thể so sánh. Đã muốn chết, vậy bản đại nhân sẽ thành toàn cho ngươi. Bách Lý Kim Ô quát lớn một tiếng, làm bộ muốn thi triển thần thông. Đột nhiên, giữa đất trời vang lên một tiếng nổ lớn. Bách Lý Kim Ô chợt sững sờ. Hắn tuy muốn ra tay, nhưng dù sao vẫn chưa thực sự xuất chiêu. Tiếng ầm này từ đâu ra? Choang! Giữa đất trời lại vang lên một tiếng nổ lớn nữa. Chỉ có điều lần này, một đạo thần quang chói mắt đột nhiên bùng nổ ra xa ức vạn dặm, trong nháy mắt chiếu sáng toàn bộ Ký Châu hành tỉnh. Mọi ngóc ngách của Ký Châu hành tỉnh, tất cả mọi người đều ngẩng đầu, kinh ngạc nhìn về phía đạo thần quang màu xanh rực rỡ trên không trung. Trong Ký Châu thành, Bách Lý Kim Ô nhìn về phía nguồn gốc của thần quang màu xanh, trong mắt viết đầy vẻ chấn động. Là khí tức của thần vật Trí Tôn, thần vật Trí Tôn, thần vật Chí Tô, sùng quang đó bắt nguồn từ đâu? Hắn lạnh lùng liếc nhìn Hà Binh, nói, coi như nhóc con ngươi gặp may. Cơ duyên trước mắt, bản đại nhân không có thời gian lãng phí trên người ngươi, chúng ta cứ chờ xem. Nói đoạn, Bách Lý Kim Ô xé rách không gian, lao về phía nguồn gốc của thần quang màu xanh. Thần vật Trí Tôn. Hà Binh hơi nhíu mày, vốn định liên lạc với Long Tam Thái Tử, nhưng nghĩ lại thì thôi. Thần quang kia bao phủ toàn bộ Ký Châu hành tỉnh, Tam Thái Tử chắc chắn nhìn thấy, không cần hắn nhắc nhở. Nhưng khựng lại một chút, Hà Binh vẫn truyền một tin tức qua vô cực kính, Bách Lý Kim Ô đã đi đến nơi có thần quang đó rồi. Một nơi khác trong Ký Châu thành, Trần Thiên Kiệt và Hoàng Nhất bị Hà Binh đẩy vào vết nứt không gian, trong nháy mắt đã dịch chuyển đến cửa thành Ký Châu thành. Sắc mặt Trần Thiên Kiệt đại biến, đang định quay lại cứu Hà Binh thì đột nhiên thần quang màu xanh bùng nổ, bao phủ toàn bộ Ký Châu hành tỉnh. Đó là cái gì? Trần Thiên Kiệt chấn động nói, khí tức mạnh quá. Hoàng Nhất nhíu mày trầm giọng nói, chắc là thần vật Trí Tôn. Thần vật Trí Tôn? Trần Thiên Kiệt sững sờ nói, nó là cái gì? Hoàng Nhất trầm giọng nói, thứ mạnh hơn cả cực phẩm thần khí là bảo vật thánh linh, mà thứ còn mạnh mẽ hơn cả bảo vật thánh linh chính là thần vật Trí Tôn. Giá của bảo vật thánh linh nằm trong phạm vi từ 20 triệu thần ngọc đến 1 tỷ thần ngọc. Nhìn cái thần vật Trí Tôn này, chỉ cần xuất hiện là giá lập tức vọt lên trên 100 tỷ, hơn nữa còn là vô giá, có tiền cũng không mua được. Sở dĩ hiếm có là vì muốn luyện chế thần vật Trí Tôn, cần phải đạt đến cảnh giới bát phẩm luyện khí Trí Tôn. Hơn nữa, dù là bát phẩm luyện khí Trí Tôn, cũng phải cần vài vị bát phẩm luyện khí Trí Tôn hợp sức
dốc hết tâm huyết hàng chục vạn năm thậm chí hàng triệu năm mới có khả năng luyện chế ra một món thần vật chí tôn. Có thể nói, thần vật chí tôn là thứ hiếm thấy trên đời. Mỗi lần xuất thế đều có thể khiến vô số cường giả vì nó mà chém giết đến mất mạng. Chương 2861, mạnh đến thế sao? Trần Thiên Kiệt trợn tròn mắt. Trước kia khi trò chuyện về đạo luyện khí cùng sư tôn Phân Vũ Giang, Trần Thiên Kiệt từng hỏi sư tôn rằng, phía trên luyện khí thần sư thất phẩm, liệu còn có luyện khí sư nào mạnh mẽ hơn không? Phân Vũ Giang nói thẳng là có. Nhưng cụ thể là gì? Phân Vũ Giang không nói. Trần Thiên Kiệt suy tính, luyện khí sư mạnh mẽ hơn, chắc hẳn có thể trực tiếp luyện chế ra bảo vật mạnh mẽ hơn, giống như 7 cảnh giới phía trước vậy. Học đồ luyện khí nhất phẩm tương ứng với tiên bảo thiên đạo, luyện khí sư nhị phẩm tương ứng với trí bảo thiên đạo, đại sư luyện khí tam phẩm tương ứng với thần khí hạ phẩm, tứ phẩm luyện khí tông sư tương ứng với thần khí trung phẩm, ngũ phẩm luyện khí thánh sư tương ứng với thần khí thượng phẩm, tiên sư luyện khí lục phẩm tương ứng với thần khí cực phẩm, luyện khí thần sư thất phẩm tương ứng với bảo vật thánh linh. Vậy thì bát phẩm luyện khí trí tôn tự nhiên cũng sẽ tương ứng với thần vật trí tôn rồi. Thế nhưng nghe Hoàng Nhất nói như vậy, cho dù thật sự trở thành bát phẩm luyện khí trí tôn, muốn độc lập luyện chế ra thần vật trí tôn cũng là một việc vô cùng khó khăn. Dù cho mấy người liên thủ, may mắn có thể luyện chế thành công, cũng cần tiêu tốn thời gian mấy trăm ngàn năm thậm chí mấy triệu năm. Hèn gì khí tức của thần vật trí tôn lại mạnh mẽ đến thế, hơn nữa còn đắt đỏ như vậy. Một món thần vật trí tôn, giá khởi điểm là 100 tỷ. Ngưng lại một chút, Trần Thiên Kiệt chợt nghĩ đến điều gì đó, bèn hỏi, vậy chiến thuyền cấp ất có được tính là thần vật trí tôn không? Hàn Nhất lắc đầu nói, chiến thuyền cấp ất vẫn còn nằm trong phạm trù của bảo vật thánh linh, chỉ là giá cả và sát thương đều mạnh hơn chiến thuyền cấp bính rất nhiều. Thần thông có thể giết bán thần, giá cả thậm chí cần tới 1 tỷ. Nghe vậy, Trần Thiên Kiệt chép miệng. Chiến thuyền cấp ất và chiến thuyền cấp bính tuy cùng là bảo vật thánh linh, nhưng giá cả lại chênh lệch gần 50 lần. Mà nếu như thần thông của chiến thuyền cấp ất có thể giết bán thần, thì thần vật trí tôn chẳng phải có thể giết thượng cổ đại thần sao? Nghĩ đến đây, Trần Thiên Kiệt bị ý niệm này của chính mình làm cho giật mình. Nếu quả thật là như vậy, chỉ cần mình có thể đoạt được món thần vật trí tôn này, còn sợ gì Bành Liệt Hổ và Bách Lý Kim Ô nữa. Dám chọc vào lão tử, trực tiếp dùng bảo vật oanh sát. Bạch Đế huyền giáp trong thiên thư vẫn luôn không có động tĩnh gì, giống như một vị lão Phật gia kiêu ngạo. Trần Thiên Kiệt cũng không có nhiều kiên nhẫn để hầu hạ, nhưng nếu có thể đoạt được thần vật trí tôn, tất cả nguy cơ mình đang đối mặt đều có thể được giải trừ ngay lập tức. Có thần vật trí tôn bên mình, cũng không cần phải đi lấy lòng Bạch Đế huyền giáp một cách hèn mọn nữa. Đi, đến nguồn gốc xem sao. Được, Hoàng Nhất gật đầu, xé rách không gian, mang theo Trần Thiên Kiệt bay về phía nguồn gốc. Bởi vì thần quang màu xanh bao phủ toàn bộ Ký Châu hành tỉnh, cho nên cùng một thời điểm, vô số đại thế lực đều bị kinh động. Trong tỉnh hội thần phủ, Nam Hoài Liệt và Tôn Kiệt phá quan mà ra, xé rách không gian, bay về phía nguồn gốc thần quang. Tại Ký Châu phủ, Ngân Đông cùng nhiều vị quan viên cảnh giới bán thần lần lượt phóng lên cao. Tổng tư Vũ Khố, Tỉnh úy phủ, Xích Diễm Thần Tông của Ký Châu hành tỉnh, các lộ đạt quan hiển quý đồng loạt xuất phát. Lúc này, trong một biệt viện không mấy nổi bật tại Ký Châu thành, Long Tam thái tử mặc bạch bào, phong thần tuấn lãng cất vô cực kính đi, hơi nheo mắt lại, nói: tộc thần Long ta, bảo vật nhiều vô kể, không cần phải mạo hiểm đi tranh giành thần vật trí tôn. Nhưng Hà Binh nói Bách Lý Kim Ô cũng đã đi rồi. Đây chính là cơ hội tốt để lật đổ Bách Lý Kim Ô. Bên cạnh Long Tam thái tử, đứng một người đàn ông vóc dáng thấp bé, nhưng lại vô cùng tráng kiện. Người đàn ông đầy râu quai nón, trong mắt lóe lên thần quang lẫm liệt không giận mà uy. Hai cánh tay hắn thô to, còn thô hơn cả vòng eo của người thường. Lòng bàn tay còn lớn hơn cả đầu người thường. Người này chính là Giải tướng. Giải tướng trong Hà Binh Giải tướng. Giải tướng lộ ra hàm răng trắng giả đầy sát khí, nói: đại công chúa chịu bao nhiêu uất ức suốt bao năm qua, đã đến lúc để tên Bách Lý Kim Ô kia phải trả giá rồi. Long Tam thái tử nhìn Giải tướng một cái, trong lòng khẽ thở dài. Tộc thần Long ai cũng biết, Giải tướng yêu sâu đậm đại công chúa. Thực lực của hắn không hề thua kém Bách Lý Kim Ô. Thế nhưng, thứ mà tộc thần Long thực sự coi trọng không phải là cảnh giới thực lực của Bách Lý Kim Ô, mà là thân phận địa vị phó chu trưởng của Bách Lý Kim Ô. Cho nên, người có tình không thể thành thân. Nếu thực sự nói về việc ai có sắc ý nồng đậm nhất đối với Bách Lý Kim Ô, thì Giải tướng so với Long Tam thái tử chỉ có hơn chứ không kém. Chương 2862, biên giới tỉnh hội Thần Châu. Khi Trần Thiên Kiệt cùng Hoàng Nhất xé rách không gian, đi tới nơi khởi nguồn của thần quang màu xanh, tại biên giới đã hội tụ vô số cường giả. Đầy trời đều là thần linh.
Trần Thiên Kiệt nhìn quanh bốn phía, hơi nheo mắt, trong lòng cảm thán. Trong số những cường giả đầy trời này, thần đồ hành giả căn bản không có chút địa vị nào để nói tới. Dù là thần đồ hành giả đạt tới thỉnh thần cảnh, cũng chỉ như một tên tiểu tốt to ro trong góc, chỉ sợ đắc tội với vị đại nhân vật nào đó. Nội tình của Ký Châu hành tỉnh quả thực quá mức khủng bố. Trần Thiên Kiệt vẫn còn nhớ, khi ở hành tỉnh U Châu, Liêu Văn đạt tới thỉnh thần cảnh là tồn tại có thể khiến tỉnh úy đại tướng quân Lôi Đình cảm thấy bị đe dọa. Thậm chí ngay cả đại tướng quân Lôi Đình cũng chỉ là một vị bán thần sơ kỳ. Thế mà ở Ký Châu hành tỉnh này, sự xuất thế của thần vật Chí Tôn đã dẫn dụ vô số bán thần hiện thân, trong đó không thiếu những kẻ đạt tới bán thần đỉnh phong và bán thần đại viên mãn. Đáng sợ hơn nữa, Trần Thiên Kiệt cảm nhận được từ trong đó một vài khí tức cường giả ẩn giấu. Những khí tức kia không hề yếu hơn tị xà của Xích Diễm Thần Tông chút nào. Không nghi ngờ gì nữa, đây đều là những thượng cổ đại thần chính hiệu. Sức hấp dẫn của thần vật Chí Tôn đối với bọn họ thực sự quá lớn. Nó chính là bảo vật mạnh mẽ, có giá trị hơn 100 tỷ thần ngọc, có thể giết chết cả thượng cổ đại thần. Hơn nữa, giá trị hơn 100 tỷ ở đây mới chỉ là mức khởi điểm, không ai biết thần vật Chí Tôn đột một xuất thế này, rốt cuộc chân quý đến mức nào. Dẫu sao, lấy bảo vật Thánh Linh làm ví dụ, loại rẻ nhất cũng khởi điểm từ 20 triệu, nhưng loại đắt nhất lại lên tới tận 1 tỷ. Giới hạn giá trị của thần vật Chí Tôn, chẳng lẽ không phải sẽ vượt qua con số nghìn tỷ sao? Thần quang màu xanh tỏa sáng suốt 3 canh giờ mới dần tiêu tán. Mà khi thần quang tan đi, sự vật bên dưới thần quang cũng theo đó mà lộ ra chân tướng. Chỉ thấy đó là một vết nứt không gian ẩn hiện. Thần quang trước đó chính là phát ra từ trong vết nứt này. Sau khi ánh xanh tan đi, thứ tuôn ra từ trong vết nứt là một loại khí tức nguy hiểm, khiến người ta kinh tâm động phách. Thế giới ở phía bên kia vết nứt, bất cứ lúc nào cũng có khả năng sụp đổ. Phút, vài tiếng xé gió vang lên. Vô số thần linh bắt đầu ùa về phía vết nứt ẩn hiện kia. Nguy hiểm. Cướp đoạt thần vật Chí Tôn vốn dĩ đã là một việc nguy hiểm. Nếu sợ nguy hiểm, ngay từ đầu bọn họ đã không tới đây. Đi. Trần Thiên Kiệt và Hoàng Nhất nhìn nhau một cái, cũng không do dự, nhanh chóng lao về phía vết nứt không gian. Trần Thiên Kiệt biết, với cảnh giới thực lực của mình, muốn có được món thần vật Chí Tôn kia, khả năng là vô cùng nhỏ bé, nhưng thử thì chưa chắc đã được, không thử thì chắc chắn không được. Hơn nữa, thần vật Chí Tôn xuất thế, xung quanh chắc chắn sẽ đi kèm với một vài bảo vật khác. Dù không thể có được thần vật Chí Tôn, nếu có thể lấy được bảo vật khác, đối với Trần Thiên Kiệt mà nói cũng là một chuyện tốt. Dẫu sao, toàn thân hắn hiện tại, ngoại trừ Bạch Đế Huyền Giáp, không thể tùy tiện sử dụng ra, hầu như chẳng có bảo vật nào đáng mặt bàn tới. Ngân giáp khôi lỗi đã bị phế, chiến thuyền cấp bính mất đi thần thông, 2 tòa tháp phòng thủ thánh linh đối với sự giúp đỡ của Trần Thiên Kiệt lại càng vô cùng ít ỏi. Hắn cần có được một vài bảo vật có thể tăng cường sức chiến đấu. Trần Thiên Kiệt là người theo chủ nghĩa duy vật, hắn không quan tâm những bảo vật đó là nội lực hay ngoại lực, chỉ cần có thể tăng cường bản thân, thế là đủ rồi. Xoẹt, do. Rất nhanh, Trần Thiên Kiệt cùng Hoàng Nhất tiến vào vết nứt không gian. Trời đất trong nháy mắt xoay chuyển, khoảnh khắc tiếp theo, Trần Thiên Kiệt đã tới một thế giới hoàn toàn xa lạ. Đây là một thế giới bị bỏ hoang, không có ánh mặt trời, không có mưa móc, không có sinh vật. Cả thế giới tràn ngập mùi khói lửa và bầu không khí ảm đạm. Đập vào mắt, toàn bộ đều là những bức tường đổ nát bị chiến tranh tàn phá, cùng với những bộ xương trắng héo dưới đống phế tích. Đây là đâu? Trần Thiên Kiệt nhíu mày, xem chừng nơi đây từng xảy ra một trận đại chiến kinh thiên động địa. Trần Thiên Kiệt nhìn quanh trái phải, phát hiện Hoàng Nhất đã biến mất. Xem ra những người cùng tiến vào thế giới bị bỏ hoang sẽ không bị truyền tống đến cùng một vị trí, mỗi người đều bị một luồng sức mạnh vô hình phân tán ra. Trong vòng vạn dặm, không có một người sống nào. Đại Thiên Tuần Thú. Trần Thiên Kiệt triển khai lĩnh vực, bắt đầu tìm kiếm tung tích của bảo vật. Chương 2863. Những bộ hài cốt bị đè dưới đống đổ nát xung quanh, thực lực rõ ràng đều ở trên thiên thần, bởi vì khi Trần Thiên Kiệt triển khai lĩnh vực thăm dò, phát hiện trong cơ thể bọn họ đều tự thành không gian. Chỉ là trong cơ thể những bộ hài cốt đó, ngoại trừ có một ít thần ngọc ra, tất cả bảo vật đều đã tiêu hao hết thần thông, không còn đáng giá bao nhiêu nữa. Những thần khí đã mất đi thần lực và mục nát kia, đừng nói là bán, cho lừa đen làm khẩu phần lương thực, lừa đen còn chê. Trần Thiên Kiệt lục soát hơn 1 canh giờ, không thu hoạch được gì, ngược lại thần ngọc gom góp được gần 1 triệu. Thế nhưng đối với Trần Thiên Kiệt hiện nay mà nói, gần 1 triệu thần ngọc thật sự khó lòng, khiến tâm trạng hắn dao động. Hắn chính là cự phú đang mang trong người 3 tỷ thần ngọc. Đột nhiên, Trần Thiên Kiệt phát hiện trong lĩnh vực có một tòa kiến trúc vẫn chưa sụp đổ.
Tòa kiến trúc đó tuy phủ đầy bụi bặm, trông bẩn thỉu, đầy vết loang lỗ, nhưng có thể sống sót qua chiến hỏa, chắc chắn có điểm bất phàm. Hơn nữa Trần Thiên Kiệt có thể cảm nhận được, trong tòa kiến trúc đó có khá nhiều thiên tài địa bảo tỏa ra khí tức, là thứ hắn đang cần dùng đến. Hô! Trần Thiên Kiệt không lãng phí thời gian, lập tức thi triển thần kỹ bộ pháp cực phẩm vô hình, lao nhanh về phía tòa kiến trúc kia. Vừa xông vào trong kiến trúc, mắt Trần Thiên Kiệt liền sáng rực lên. Tòa kiến trúc này nhìn từ bên ngoài thì cũ nát như căn nhà, gạch ngói sắp sụp đổ bất cứ lúc nào, nhưng bên trong lại chất đống hàng chục giá thiên tài địa bảo. Điều khiến Trần Thiên Kiệt ngạc nhiên hơn nữa là những thiên tài địa bảo đó tất cả đều có thể dùng để luyện chế bảo vật thánh linh. Theo sổ tay thánh linh mà Phân Vũ Giang đưa cho hắn, sơ bộ ước tính những nguyên liệu luyện khí này ít nhất trị giá 4-5 tỷ. Phát tài rồi. Tổng tài sản của Trần Thiên Kiệt cũng chỉ có 3 tỷ mà thôi. Nếu như luyện chế toàn bộ những nguyên liệu luyện khí đó thành bảo vật thánh linh rồi bán đi, giá trị con người của Trần Thiên Kiệt lập tức sẽ vọt lên con số chục tỷ khổng lồ. Hô! Thế nhưng ngay khi Trần Thiên Kiệt lao lên muốn thu những thiên tài địa bảo đó vào túi, một luồng sức mạnh vô hình đột nhiên chào dâng. Hô! Hô! Soạt! Những thiên tài địa bảo, nguyên liệu luyện khí đó, vậy mà ngay dưới mí mắt Trần Thiên Kiệt bay ra khỏi giá, giống như một mắt vậy, lơ lửng dừng lại ở lối vào. Chuyện gì thế này? Trần Thiên Kiệt trợn mắt, đột ngột quay đầu lại, chỉ thấy ở cửa không biết từ lúc nào đã xuất hiện thêm một người. Đó là một người phụ nữ. Nàng mặc đạo bào rộng thùng thình, đoan trang nhã nhặn, cao quý thần thánh, trong đôi mắt đẹp lộ ra một luồng uy nghi khiến người ta không nhịn được muốn quỳ lạy. Theo lý mà nói, những thứ trong căn phòng này đều nên do ta kế thừa. Người phụ nữ dường như là một người rất biết lý lẽ, tuy cướp mất hàng tỷ thần ngọc ngay dưới mí mắt Trần Thiên Kiệt, nhưng vẫn đưa ra cho Trần Thiên Kiệt một lời giải thích như vậy. Mặc dù lời giải thích này có vẻ hơi qua loa. Nhìn thấy miếng mồi ngon đến miệng lại bay mất, trong lòng Trần Thiên Kiệt vô cùng phẫn uất. Đó là nguyên liệu luyện khí trị giá vài tỷ thần ngọc đấy. Người phụ nữ này khẩu vị cũng quá lớn rồi, một chút cũng không trừ lại cho hắn sao? Trần Thiên Kiệt nghiến răng nói, gặp mặt chia đôi, ngươi cũng không thể độc chiếm một mình chứ. Hơn nữa thế giới này rõ ràng đã trải qua chiến hỏa gột rửa, đã bị bỏ hoang, ngươi dựa vào đâu mà nói những thứ trong căn phòng này nên do ngươi kế thừa? Người phụ nữ liếc xéo Trần Thiên Kiệt một cái, nói, ngươi có lẽ vẫn chưa biết đây là nơi nào nhỉ? Trần Thiên Kiệt ngẩn ra, nơi nào? Người phụ nữ chỉ vào khung cửa. Trần Thiên Kiệt lập tức rời khỏi căn phòng trống rỗng, nhìn lên khung cửa, chỉ thấy bên trên treo một tấm biển hiệu không một nát theo năm tháng. Bên trên viết 7 chữ lớn, Vũ Khố Tổng tư Tài liệu Cát. Tổng tư Vũ Khố. Trần Thiên Kiệt ngây người. Thế lực luyện khí chính thức của Thần Châu thông thường đều chỉ gọi là Vũ Khố Tư. Mỗi một tòa Thần Châu đều có một tòa Vũ Khố Tư. Ngay cả tỉnh hội Thần Châu cũng có một tòa Vũ Khố Tư. Thế nhưng tổng tư Vũ Khố, mỗi một tỉnh hành chính chỉ có một tòa. Toàn bộ thần giới có 13 tỉnh hành chính, cũng có nghĩa là có 13 tòa tổng tư Vũ Khố. Trong phạm vi tỉnh hành chính này, tất cả Vũ Khố Tư của các Thần Châu đều do tổng tư Vũ Khố quản lý. Thế giới hoang vu bị bỏ hoang này, sao lại có thể có một tòa tổng tư Vũ Khố? Chương 2864. Thấy Trần Thiên Kiệt này mặt nghi hoặc, nữ nhân cao quý nhạt giọng nói, ngươi có biết, thế giới hoang tàn này từng là Ký Châu thành phồn hoa nhất của Ký Châu hành tỉnh. Cái gì? Nghe vậy, Trần Thiên Kiệt đột nhiên trợn mắt, suýt chút nữa nhảy khỏi đất. Hắn càng ngớ người. Thế giới này chịu cảnh chiến hỏa tàn phá, khắp nơi là phế tích và xương trắng, không khí tràn ngập mùi khói thuốc súng nồng nặc, hoàn cảnh u ám đến cực điểm, tựa như địa ngục. Nữ nhân lại nói, nơi đây là Ký Châu thành. Vậy thành phố tiên tiến và phồn thịnh mà hắn từng thấy trước đó là gì? Đây chẳng phải đang đùa sao? Trần Thiên Kiệt lắc đầu nói, trò đùa của ngươi thật chẳng chút buồn cười. Nữ nhân vốn không thèm để ý đến Trần Thiên Kiệt, nhưng khi nàng nhìn lên tấm biển hiệu trên cửa, dần rơi vào trầm tư. 100 triệu năm trước, ta từng là tư trưởng của Vũ Khố Tư thuộc tỉnh hội Thần Châu. Ta nhớ rõ, đó là một buổi sáng đầy nắng. Ta như thường lệ, rời khỏi phòng bế quan, đi đến Vũ Khố Tư để chấp chính. Đi được một đoạn đường, Vũ Khố Tư ở đằng xa bỗng nhiên nổ tung thành một quả cầu lửa. Nổ tung. Trần Thiên Kiệt khựng lại. Nữ nhân tiếp tục nói, sau đó, thành chủ phủ, tổng tư Vũ Khố, tỉnh hội thần phủ, tỉnh được chìm trong biển lửa. Chỉ trong chốc lát, ta đã nhận ra tai họa ập đến. Đại nhân Châu trưởng tiền nhiệm của Ký Châu hành tỉnh, liên hợp với tỉnh úy đại tướng quân, đích thân xuất chinh, tiêu diệt phân bộ lớn nhất của phản bạo liên bang ẩn náu trong Ký Châu hành tỉnh. Vị tiên sinh liên bang cấp 1 trong kết giới phản quân một mình đào tẩu, sau đó bắt đầu trả thù điên cuồng Ký Châu hành tỉnh. Vị tiên sinh liên bang cấp 1 kia quá mạnh, chỉ bằng sức một mình,
đã khiến toàn bộ Ký Châu thành biến thành biển lửa và phế tích trong thời gian ngắn. Đại nhân Trâu trưởng nhận ra tình hình không ổn, vội vàng sử dụng thần thông lớn để xé mở 3.600.000 vết nứt không gian trong Ký Châu thành, đưa những cường giả trong thành ra ngoài Ký Châu, thành càng nhiều càng tốt. Chính là một trong số những kẻ may mắn trốn thoát và sống sót từ 3.600.000 vết nứt đó. Nghe vậy, trong lòng Trần Thiên Kiệt dấy lên một trận kinh đào hải lãng. Hắn không ngờ rằng 100 triệu năm trước, Ký Châu hành tỉnh còn xảy ra một sự kiện thảm liệt như vậy. Hắn vội vã hỏi, vậy sau đó thì sao? Cuộc chiến giữa những cường giả như vậy, chiến hỏa lan rộng, chắc chắn không chỉ dừng lại ở Ký Châu thành thôi. Người phụ nữ chậm rãi nói, thời gian trước, có một nữ nhân điên cuồng khiêu chiến Nhân Hổ, xếp thứ 3 trong 12 thần linh của Xích Diễm Thần Tông. Cuộc chiến giữa hai người ảnh hưởng rất lớn, đã hủy diệt tròn 2.800 thần trâu. Uy lực của thượng cổ đại thần thực đáng sợ. Cuộc chiến giữa Châu trưởng đại nhân và vị tiên sinh liên bang cấp 1 kia, sao có thể chỉ hủy diệt Ký Châu thành? Nếu hai người đánh nhau một trận thỏa thích, đừng nói đến Tịnh Hội Thần Châu, cả một nửa Ký Châu hành tỉnh cũng sẽ bị hủy diệt. Chỉ là khi chiến hỏa sắp lan ra khỏi Ký Châu thành, Châu trưởng đại nhân lại dựa vào đại thần thông, phong tỏa toàn bộ Ký Châu thành. Dưới Di Thiên đại trận, không chỉ người không thể ra ngoài, mà năng lượng dao động cũng không thể thoát ra, dù chỉ một chút. Châu trưởng đại nhân và vị tiên sinh liên bang đó đã đại chiến suốt 3 ngày 3 đêm. Bên trong Ký Châu thành là một cảnh tượng tận thế, thiên địa đều sắp sụp đổ. Còn những người không thể trốn thoát khỏi Ký Châu thành đều trở thành vật hy sinh trong cuộc chiến này. Cuối cùng, Châu trưởng đại nhân và tiên sinh liên bang đồng quy vu tận, còn Ký Châu thành cũng biến mất khỏi thế giới này. Thật là một trận chiến tráng liệt. Trần Thiên Kiệt kinh thán không thôi. Dừng một chút, hắn bỗng hỏi, một tòa thành sao có thể biến mất không dấu vết được? Người phụ nữ nói, bởi vì Ký Châu thành bị Di Thiên đại trận phong tỏa, tất cả năng lượng không thể tiêu tán, đành phải liên tục vọng lại bên trong Ký Châu thành, hủy diệt mọi thứ trong thành, không chỉ hủy diệt người và vật, mà cả không gian trong thành cũng từng chút một bị yên diệt. Cuối cùng, bên trong Ký Châu thành hình thành một hố đen dường như có thể nuốt chửng mọi thứ. Vùng đất bị bỏ hoang Ký Châu thành này cũng bị hút vào trong hố đen. Ai cũng không ngờ rằng, sau 100 triệu năm, tòa thành bị bỏ rơi này lại tái xuất hiện. Nghe xong lời nói của nữ tử, Trần Thiên Kiệt mới kinh ngạc nhận ra, hóa ra vùng đất bị bỏ hoang này không phải là một khu cấm địa, mà là Ký Châu thành đã từng biến mất. Chương 2865, hiện nay, Ký Châu thành có lẽ là một vùng đất được quy hoạch lại từ Tịnh Hội Thần Châu. Sau 100 triệu năm phát triển, nó đã tái hiện lại sự phồn hoa của ngày xưa. Ngư Bạch Mộ cũng chính là vị tân thống đốc Ký Châu nhậm chức sau khi vị thống đốc tiền nhiệm tử trận. Hèn gì ở nơi hoang vu này lại có sự tồn tại của tổng tư vũ khố. Thế nhưng, tòa kiến trúc này làm bằng vật liệu gì? Tại sao lại có thể tồn tại sau trận đại chiến kinh thiên động địa đó? Người phụ nữ dường như nhìn thấu sự nghi hoặc của Trần Thiên Kiệt. Nàng liếc nhìn tòa kiến trúc trước mắt rồi nói, tòa kiến trúc này tên là Các Vật Liệu, là nơi tổng tư vũ khố dùng để chất đống vật liệu, lẽ ra phải kiên cố hơn chút. Những cấu kiện trông giống như gạch ngói kia, thực chất là một loại vật liệu dùng để luyện chế thần vật trí tôn, Hỗn Độn Thần Kim. Nói đoạn, người phụ nữ phất tay áo, tòa kiến trúc trước mắt lập tức bị thu vào trong túi. Trần Thiên Kiệt trừng mắt, sau đó lại rụt cổ, đầy vẻ hậm hực. Người phụ nữ này không chỉ thu lấy vật liệu luyện khí, mà còn thu luôn cả tòa kiến trúc. Quả thực không để lại cho Trần Thiên Kiệt lấy một ngụm canh nào. Thế nhưng, Trần Thiên Kiệt đã không còn dám nổi giận nữa. Người phụ nữ này từ 100 triệu năm trước đã là tư trưởng của Tịnh Hội Thần Châu Vũ Khố Tư, còn bây giờ thì sao? Dù là địa vị hay thực lực, nàng chỉ có thể càng thêm mạnh mẽ đến mức khiến Trần Thiên Kiệt phải ngước nhìn. Liên tưởng đến việc người phụ nữ nói những vật liệu này lẽ ra phải do nàng kế thừa. Mí mắt Trần Thiên Kiệt giật. Người phụ nữ này chẳng lẽ là... Trần Thiên Kiệt vội vàng chắp tay hành lễ. Hạ quan, tân thành chủ Ký Châu thành là Trần Soái, bái kiến tổng tư trưởng đại nhân. Sau khi trở thành chủ, Trần Thiên Kiệt đã đặc biệt tra cứu tư liệu về những nhân vật lớn trong thành. Hắn biết, tổng tư trưởng đại nhân của Ký Châu hành tỉnh tổng tư vũ khố cũng giống như Tôn Hỷ, đều là nữ giới. Vị tổng tư trưởng đại nhân này tên là Phó Vân Hy, đồng thời cũng là vị bát phẩm luyện khí trí tôn duy nhất còn sót lại của toàn bộ Ký Châu hành tỉnh. Những thứ mà vị tiền nhiệm của tổng tư vũ khố để lại, lẽ ra phải do vị tổng tư trưởng của tổng tư vũ khố đương nhiệm kế thừa. Phán đoán của Trần Thiên Kiệt quả thực vô cùng hợp tình hợp lý. Ồ, nghe thấy lời của Trần Thiên Kiệt, Phó Vân Hy có chút bất ngờ nói, ngươi vậy mà đoán được thân phận của ta. Thấy Phó Vân Hy thừa nhận, Trần Thiên Kiệt lập tức cười thô toét, hạ quan là thành chủ Ký Châu, đối với thân phận của các thượng quan, lẽ ra nên có chút hiểu biết, hóa ra là đồng liêu. Sau khi biết thân phận của Trần Thiên Kiệt,
Phó Vân Hy dừng lại một chút, vung tay lấy ra một chiếc càn khôn túi rồi nói, nếu ngươi là người ngoài thì cũng thôi đi, nhưng đã là đồng liêu, ngươi phát hiện ra các vật liệu này trước, ta một mình nuốt chọn thì quả thực không phải đạo, chiếc càn khôn túi này cho ngươi. Dù Trần Thiên Kiệt mới bước chân vào quan trường, nhưng hắn cũng hiểu Phó Vân Hy không phải thực sự muốn chia chác chí lợi phẩm với hắn, mà là muốn dùng việc này để bịt miệng hắn, ngăn hắn nói lung tung sau khi rời khỏi thành bị bỏ hoang. Vì vậy, Trần Thiên Kiệt không làm bộ làm tịch, lập tức nhận lấy càn khôn túi, hành lễ cảm ơn, đa tạ tổng tư trưởng đại nhân ban thưởng. Phi nhận càn khôn túi, Trần Thiên Kiệt đặc biệt dùng thần thức quét qua một cái, vật liệu bên trong đều là loại dùng để luyện chế bảo vật thánh linh, giá thị trường khoảng chừng 200 triệu. Phó Vân Hy vẫn còn khá hào phóng, dùng 200 triệu để bịt miệng một thiên thần cửu giai, đã coi như là một khoản tiền lớn. Ở các thương hội, muốn thuê một thiên thần cửu giai bán mạng, nhiều nhất cũng chỉ tốn vài triệu thần ngọc mà thôi. Thấy Trần Thiên Kiệt nhận lấy thần ngọc, khóe môi Phó Vân Hy cong lên một đường cong hài lòng. Nếu Trần Thiên Kiệt quá làm bộ làm tịch, quá thanh cao, thì nàng cũng không ngại giết chết gã này. Vật liệu luyện khí trị giá hàng tỷ, cùng với tòa các vật liệu cấu thành từ hỗn độn thần kim kia, thế nào cũng đáng giá hơn 10 tỷ thần ngọc. Tất nhiên là nàng phải thu vào túi riêng của mình, làm sao có thể thực sự xung công, nộp lên cho tổng tư vũ khố hiện tại chứ. Trần Thiên Kiệt nhận lấy tang vật, đồng nghĩa với việc đứng cùng một chiến tuyến với nàng, tuyệt đối không thể nói năng lung tung để rồi tự hủy hoại tiền đồ của chính mình. Phó tổng tư trưởng, thật trùng hợp. Đúng lúc này, một tràng cười sảng khoái vang lên từ không xa. Vút, một người đàn ông khí huyết vương cương, ánh mắt kiên định lập tức xuất hiện trước mặt hai người. Phó Vân Hy vội vàng nháy mắt với Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt không chút biến sắc thu chiếc càn khôn túi vào trong túi, không hề gây ra tiếng động. Điều này khiến Phó Vân Hy yên tâm hơn nhiều. Trần Thiên Kiệt là một người thông minh. Nàng thích giao dịch với người thông minh, hóa ra là Phong hiệu úy. Nhìn thấy người tới, Phó Vân Hy khẽ nhướng mày nói, đại tướng quân không đi cùng sao? Ai là Phong hiệu úy đi một mình? Has, Phong hiệu úy xua tay nói, nơi này là chốn đau thương của đại tướng quân, sao ngài ấy có thể đến chứ? Phải biết rằng, năm đó lão thống đốc dựa vào Di Thiên đại trận để phong ấn toàn bộ tòa thành cũ, đại tướng quân là người duy nhất sống sót bước ra từ đó. Chương 2866, nghe vậy, Phó Vân Hy có chút bùi ngùi. Sau khi vị lão châu trưởng bố trí Di Thiên đại trận, chỉ còn lại một mình đại tướng quân sống sót, tận mắt chứng kiến toàn bộ sự thảm khốc trong thời khắc cuối cùng của Ký Châu thành cũ. Chính vì thế, dù đứng trước mặt Tân Châu trưởng Ngư Bạch Mộ, ẩn úy đại tướng quân vẫn là bậc tiền bối tuyệt đối. Phó tổng tư trưởng, vị này là... Lúc này, Phong hiệu úy chú ý đến sự hiện diện của Trần Thiên Kiệt. Phó Vân Hy thản nhiên nói, tân nhiệm thành chủ Ký Châu Trần soái tình cờ gặp được, trò chuyện đôi câu. Hắn chính là vị Trần thành chủ chỉ dùng một ngày đã phá được vụ án tự sát kia sao? Phong hiệu úy hiển nhiên hiểu biết về Trần Thiên Kiệt nhiều hơn một chút, lập tức mắt sáng lên, chắp tay với Trần Thiên Kiệt nói, tại hạ Phong Lan, hiệu úy của Ký Châu quân, Huyết Ngưu quân đoàn và Xích Vượng quân đoàn đều dưới trướng ta. Hai vị tổng binh đó từng nhắc tới ngươi với ta. Phó Vân Hy ở bên cạnh nói, Ký Châu quân chỉ có 13 vị hiệu úy, mỗi một vị hiệu úy đều là cường giả đại thần. Lời vừa nói ra, Trần Thiên Kiệt lập tức lộ vẻ khác lạ. 8 vị hiệu úy của U Châu quân đều là thần đồ hành giả, mà 13 vị hiệu úy của Ký Châu quân lại đều là thượng cổ đại thần. Thế nào gọi là chênh lệch? Đây chính là chênh lệch. So với Ký Châu hành tỉnh U Châu căn bản không thể lên mặt bàn. Hạ quan Trần soái bái kiến Phong hiệu úy. Trần Thiên Kiệt vội vàng chắp tay hành lễ với Phong Lan. Phong Lan hiển nhiên là một người nhiệt tình hào sảng, vung tay lớn, cười nói, đều là đồng liêu của Đại Tần đế quốc, ở trong vùng đất bị bỏ rơi này, không cần đa lễ như vậy. Trần thành chủ, Phó tổng tư trưởng, đã có duyên gặp nhau, chi bằng cùng đi thế nào? Trần Thiên Kiệt tự nhiên vui vẻ đồng ý. Có hai vị đại thần bên cạnh, dù có thực sự gặp phải cường giả của Bách Lý Kim Ô hay Xích Diễm Thần Tông, đối phương cũng không dám manh động. Đây gọi là mượn oai hùng làm cờ lớn. Phó Vân Hy thì hơi nhíu mày, hỏi ra một vấn đề vô cùng thực tế, mà người chúng ta cùng đi, nếu gặp được thần vật trí tôn kia thì phân chia thế nào? Phong Lan cười nói, chúng ta liên thủ trước, sau khi có được thần vật trí tôn rồi mới quyết định phân chia thế nào. Đông người sức mạnh lớn mà, nếu đơn đả độc đấu, chưa chắc đã tranh giành được với các thế lực khác của Ký Châu hành tỉnh. Phải biết rằng, không phải chỉ có tỉnh úy phủ và tổng tư vũ khố của chúng ta mới có thượng cổ đại thần. Có lý, Phó Vân Hy gật đầu nói, đã như vậy thì cùng đi. Thế là, tiếp theo đó, ba người cùng nhau tìm bảo vật trong vùng đất bị bỏ rơi này. Mặc dù lĩnh vực của thượng cổ đại thần có thể bao trùm toàn bộ Ký Châu thành, thậm chí lĩnh vực của thần đồ hành giả cũng có thể làm được,
Nhưng vì món thần vật trí tôn kia không còn tỏa ra thần quang nữa, cho nên muốn tìm được thần vật trí tôn, bắt buộc phải đào bới từng tấc một, tìm kiếm sâu, cũng không hề dễ dàng. Cho nên mặc dù ba người đã tìm kiếm 1-2 ngày, nhưng vẫn chưa nhìn thấy bóng dáng người nào khác ngoài họ. Các cường giả tới vùng đất bị bỏ rơi là để tìm bảo vật, chứ không phải cưỡi ngựa xem hoa đi dạo. Trong tình huống từng bước một tìm kiếm bảo vật, Ký Châu Thành vốn đã biến thành phế tích, lại càng trở nên rộng lớn vô biên. Hô! Đến ngày thứ 3, ba người thu hoạch rất ít, chỉ tìm ra được mấy triệu thần ngọc, chia nhau ra. Ngay khi Phó Vân Hy tìm đến mức có chút mất kiên nhẫn, nàng và Phong Lan đồng thời nhướng mày, nhìn nhau một cái. Có động tĩnh. Hai người đồng thời nhìn về phía đông nam. Ở đó có người đang chiến đấu, qua xem thử. Hai người lập tức xé rách không gian, mang theo Trần Thiên Kiệt lao đi. Rất nhanh, ba người tới phía bên kia khe nứt, nhìn rõ toàn cảnh chiến sự. Chỉ thấy trên một vùng phế tích phía trước, có vài nhóm thế lực đang tấn công lẫn nhau. Mà đối tượng bọn họ tranh giành chính là 3 món bảo vật đang lấp lánh thần quang. Phong Lan hơi nheo mắt lại, nói, bảo vật thánh linh trúc cơ tiểu chu thiên, có thể giúp cường giả bán thần nâng cao một tầng cảnh giới, giá trị 100 triệu thần ngọc. Bảo vật ánh linh vạn lý giang sơn đồ, có thể nhốt bất kỳ cường giả nào dưới bán thần đỉnh phong vào trong đó, giá trị 500 triệu thần ngọc. Món còn lại, thứ lỗi cho ta mắt vụng, không nhìn ra là gì. Trong lúc nói chuyện, Phong Lan nhìn về phía Phó Vân Hy. Phó Vân Hy không chỉ sống qua 5 tháng dài đằng đẵng, mà còn là tổng tư trưởng của tổng tư vũ khố, kiến thức rộng rãi, đáng lẽ phải nhận ra. Thấy Phong Lan nhìn sang, Phó Vân Hy thản nhiên nói, món bảo vật thứ 3, không tính là bảo vật thánh linh, mà là thiên tài địa bảo đoạt lấy tạo hóa của thiên địa, tên là Thông Linh Thảo. Chỉ cần nghiền nát Thông Linh Thảo này thành nước cốt, có thể khiến mọi vật vô tri trên thế gian sinh ra linh tính, mở miệng nói chuyện, thậm chí là hóa thành hình người. Hô! Lời vừa nói ra, lừa đen trong thiên thư lập tức ánh mắt trở nên nóng rực. Chương 2867. Trần Thiên Kiệt và lừa đen tâm ý tương thông, cũng lập tức cảm nhận được sự kích động của lừa đen. Trước đó, tại nhà đấu giá của Quỷ Thị, đã có một tiểu cô nương thuộc tộc Tỳ Hưu chụp được tất cả cực đạo huyết tinh nham mà Trần Thiên Kiệt đang rao bán. Lúc ấy lừa đen đã có chút kích động. Bởi đó là lần đầu tiên sau 30 triệu năm hắn lại gặp được đồng tộc của mình, nhưng đồng thời cũng có chút bi thương, bởi linh hồn của hắn đã hoàn toàn hòa nhập vào thân lừa, mà thân lừa là một vật vô tri vô giác, không thể mở miệng nói chuyện, cũng không thể hóa hình, khiến lừa đen vô cùng tự ti, không dám nhận thân. Thân thể này của lừa đen, bởi hạn chế của huyết mạch, dù có trở nên mạnh mẽ đến đâu, cũng vĩnh viễn không thể hóa hình. Giống như thú sủng trong Ngự Thú Tông của tiên giới, vẫn luôn xuất hiện dưới hình dạng giả thú. Nhưng nếu có thông linh thảo này, lừa đen chẳng lẽ có thể nhận thân với đồng tộc? Trần Thiên Kiệt vội vàng hỏi Phó Vân Hy, Phó đại nhân, ngài vừa nói thông linh thảo đó, có thể khiến bất kỳ vật vô tri nào cũng sinh ra linh tính. Ta đang nghĩ, một hòn đá, hoặc một con lừa, liệu có thể phun ra lời nói của người, hóa hình thành người không? Phó Vân Hy lạnh nhạt nói, đừng nói là đá và lừa, dù chỉ là một hạt bụi, cũng có thể đoạt tạo hóa của trời đất, hóa thành hình người. Lời này vừa nói ra, ánh mắt Trần Thiên Kiệt lập tức trở nên kiên định. Từ tu hành giới đến tiên giới, rồi đến thần giới, trên đường đi lừa đen đã giúp hắn rất nhiều lần, và lần này, hắn nên giúp lừa đen. Dù tiểu chu thiên trúc cơ và vạn lý giang sơn đồ đều là bảo vật tốt, có tác dụng lớn đối với Trần Thiên Kiệt, nhưng vào lúc này, trong mắt Trần Thiên Kiệt, cộng lại cũng không quan trọng bằng thông linh thảo. Dù sao đi nữa, hắn cũng phải giúp lừa đen đoạt được thông linh thảo. Có được mục tiêu, Trần Thiên Kiệt bắt đầu quan sát thực lực của các thế lực kia. Trong đó, thần đồ hành giả chiếm đa số, bán thần chỉ có lác đác 3 vị, 2 vị bán thần sơ kỳ, 1 vị bán thần trung kỳ. Những thế lực này, dù không thể so sánh với Phó Vân Hy và Phong Lan, nhưng ở Ký Châu Thành lại được xem là những thế lực hàng đầu, bởi vì đều có cường giả bán thần chấn giữ. Trần Thiên Kiệt muốn cướp đồ dưới mũi họ, chẳng khác nào hổ khẩu đoạt thức, nhưng Trần Thiên Kiệt có thể mượn hổ làm uy, khéo gia hổ, làm đại kỳ, 2 vị thượng quan. Trần Thiên Kiệt nhướng mày hỏi, 2 món bảo vật thánh linh kia, 2 vị không cảm thấy hứng thú sao? Với thực lực của 2 vị, chỉ cần động một ngón tay là có thể đạt được. Phó Vân Hy cười khẩy, 2 món bảo vật thánh linh đó chỉ có lợi cho cường giả bán thần, ta lấy để làm gì? Trần Thiên Kiệt vội vàng nói, có thể bán tiền mà. Phong Hiểu Ý vừa mới nói, 2 món bảo vật thánh linh cộng lại có thể bán được giá cao tới 600 triệu thần ngọc. Trên đường đi, họ phải chia phần trong số hàng triệu thần ngọc thu được. Giờ trước mặt lại bày ra vật bưu chủ trị giá 600 triệu thần ngọc. Phó Vân Hy không có lý do gì để không ra tay. Nghe vậy, Phó Vân Hy nhíu mày, có vẻ hơi động lòng. Nàng nhìn về phía Phong Lan, nói,
Phong có hứng thú không? Phong Lan cười nói, đã tìm kiếm ở vùng đất bị bỏ rơi này mấy ngày rồi, chẳng thu hoạch được gì. Cuối cùng mới gặp được 2 món bảo vật thánh linh, sao có thể bỏ qua? Có sự cạnh tranh từ Phong Lan, Phó Vân Hy lập tức có thêm hứng thú. Nếu vậy, 2 món bảo vật thánh linh đó, ai cướp được thì của người đó. Lời nói vừa dứt, 2 người đồng thời ra tay. Khí thế thần linh vừa được giải phóng, những người ở phía trước lập tức giật mình, mặt tái mét, thà rằng quỳ xuống van xin. Mục tiêu của 2 người rất thống nhất, đều là bản đồ Vạn Lý Giang Sơn giá trị cao hơn. Cho 2 vị tiền bối, xin hãy tha mạng cho chúng ta. Tu sĩ đang tranh giành bản đồ Vạn Lý Giang Sơn sợ, linh hồn bay phách lạc, vội vàng ném bản đồ ra ngoài. Nhưng lúc mọi người kinh hãi đến cứng đờ, Trần Thiên Kiệt ánh mắt lóe lên một tia tinh quang, không do dự, cũng lao lên. Mục tiêu của hắn chính là Thông Linh Thảo. Ánh mắt của lừa đen trong thiên cư rực cháy, thậm chí cả hơi thở cũng trở nên nóng bỏng. Cạc! Hắn đã không thể chờ đợi thêm nữa để hóa hình thành người. Hắn vừa ngưỡng mộ Tiểu Tương Phùng có thể sánh vai chiến đấu cùng chủ nhân, vừa muốn trở về tộc Tỳ Hưu, đoàn tụ cùng tộc nhân. Liệu có thể thực hiện được giấc mơ hay không? Tất cả đều quyết định ở đây. Chương 2868. Gặp chuyện không quyết, cần phải mượn thế. Việc kéo da hổ làm cờ lớn này quả nhiên hiệu quả rõ rệt. Phong Lan và Phó Vân Hy vừa mới phóng thích khí tức cảnh giới, đã dọa cho mấy phe thế lực kia không dám động thủ nữa. Vạn Lý Giang Sơn đồ bị bọn họ chắp tay dâng lên, hoàn toàn không dám có nửa lời oán trách. Còn về trúc cơ tiểu Chu Thiên tuy vẫn còn nằm trong tay bọn họ, nhưng chiến đấu rõ ràng đã dừng lại. Chỉ có 2 vị thần đồ hành giả đang tranh đoạt Thông Linh Thảo là vẫn còn trong trạng thái chiến đấu. Thông Linh Thảo, ngay cả những bán thần kia cũng không thèm để vào mắt. Trong mắt bọn họ, thượng cổ đại thần chắc chắn cũng sẽ không cần. Mà bọn họ tranh giành Thông Linh Thảo, chẳng qua chỉ là để sau khi trở về thành, mang đến buổi đấu giá bán cho người cần để kiếm chút thu nhập thêm mà thôi. Bọn họ hiểu rõ với thực lực cảnh giới của mình, muốn kiếm món hời lớn ở vùng đất bị bỏ rơi này là điều không thể. Càng đừng mơ tưởng đến việc có được bảo vật giá trị đắt đỏ. Vậy thì, kiếm chút tiền lẻ chắc là được chứ nhỉ? Chỉ là 2 người đang tranh giành, chiến đấu kịch liệt, Thông Linh Thảo bỗng nhiên biến mất. 2 người trợn mắt, đồng thời dừng tay. Trần Thiên Kiệt tan đi vô hình, hiện thân từ nơi không xa, trong tay cầm một gốc thần thảo trong suốt như ngọc, chính là Thông Linh Thảo. Tên nhóc kia. Một người trong đó nghiêm giọng nói, người có biết xấu hổ không? Thông Linh Thảo này đã nằm trong tay chúng ta rồi, ngươi lại dám đánh lén, không nói võ đức. Trần Thiên Kiệt nhếch miệng cười, 2 vị hiền huynh, trí bảo trong thiên hạ, người có năng lực thì chiếm lấy, huống chi tất cả mọi thứ ở vùng đất bị bỏ rơi đều là vật vô chủ. Các ngươi cướp được là bản lĩnh của các ngươi, mà ta cướp được từ trong tay các ngươi thì là bản lĩnh của ta. Tìm chết. 2 người vốn là đối thủ cạnh tranh, nhưng lúc này lại nhất trí đối ngoại, ánh mắt âm hiểm lao về phía Trần Thiên Kiệt. Trên người 2 người đều tản mát ra khí tức cảnh giới bái thần của thần đồ hành giả. Trần thành chủ gặp nguy hiểm rồi. Lúc này, Phó Vân Hy và Phong Lan đã phân định xong quyền sở hữu Vạn Lý Giang Sơn đồ và dồn ánh mắt lên người Trần Thiên Kiệt. Phó Vân Hy và Phong Lan đương nhiên sẽ không vì một món bảo vật thánh linh mà tiến hành quyết chiến sinh tử. Bọn họ so tài là xem ai nhanh hơn. Phong Lan cực kỳ tự tin vào tốc độ của mình, bởi vì sau khi hắn chính đạo thành thần, tam cấp thần thông nắm giữ chính là thân pháp thần thông. Thế nhưng ai có thể ngờ Phó Vân Hy không nói võ đức, lại lấy ra một món bảo vật thánh linh có thể thôn phệ vạn vật trong thiên hạ, trực tiếp thu Vạn Lý Giang Sơn đồ kia vào trong hồ lô. Phong Lan cảm thấy hơi đau chứng, nhưng nguyện cực nguyện thua. Trước khi bọn họ tranh giành bảo vật, không hề nói là không được dùng bảo vật. Không còn cách nào, Phong Lan đành phải nhường Vạn Lý Giang Sơn đồ cho Phó Vân Hy, bản thân thì lấy món bảo vật thánh linh khác là trúc cơ tiểu Chu Thiên. Trúc cơ tiểu Chu Thiên tuy nói rẻ hơn Vạn Lý Giang Sơn đồ, nhưng mũi nhỏ cũng là thịt mà, huống chi trúc cơ tiểu Chu Thiên cũng không phải là mũi, có thể bám được hơn 100 triệu thần ngọc đấy. 2 người mỗi người nhận được một món bảo vật thánh linh, sau đó liền chú ý tới Trần Thiên Kiệt đang tranh giành Thông Linh Thảo. Phong Lan xoa mũi, không nhịn được cười nói, Trần thành chủ đúng là coi trọng thể diện. 2 người chúng ta, mỗi người cướp được một món bảo vật, hắn đi cùng chúng ta, nếu không cướp được một món bảo vật thì quá mất mặt. Thế là liền nhắm vào Thông Linh Thảo kia. Thông Linh Thảo tuy rất hiếm có, còn hiếm hơn cả bảo vật thánh linh, ở giá mà không có hàng, nhưng dù sao tác dụng cũng không lớn, nhiều nhất cũng chỉ bán được 2-3 triệu thần ngọc. Coi trọng thể diện, Phó Vân Hy thản nhiên nói, ta thấy hắn không phải vì muốn thể diện mới cướp Thông Linh Thảo, mà là thực sự cần Thông Linh Thảo. Hắn biểu hiện quá mức cấp bách, dường như Thông Linh Thảo kia đối với hắn mà nói còn quan trọng hơn bất cứ thứ gì. Ồ, vậy sao? Cái này ta thực sự không để ý.
Phong Lan hơi sững sờ, sau đó nói, chúng ta có cần giúp hắn một tay không? Hắn chỉ là thiên thần cửu giai, đối phương lại là hai vị thần đồ hành giả cảnh giới bái thần. Phó Vân Hy châm chọc nói, hắn đã muốn kéo Gia Hổ làm cờ lớn, mượn thế của chúng ta, thì phải chuẩn bị tinh thần bị phản phệ. Chúng ta đã dọa dừng được những bán thần và thỉnh thần cảnh thần đồ hành giả kia, chỉ để hắn đối phó với vỏn vẹn hai tên bái thần, hắn đã phải cảm ơn trời đất rồi. Nếu thực lực hắn không đủ mà bị giết, thì có liên quan gì tới chúng ta? Nói đoạn, trong mắt Phó Vân Hy lóe lên một tia tinh mang. Việc nàng có được nguyên liệu luyện khí trị giá hơn 10 tỷ, hiện tại chỉ có Trần Thiên Kiệt biết. Nàng và Trần Thiên Kiệt là đồng liêu, không tiện giết Trần Thiên Kiệt, chỉ có thể dùng thần ngọc bịt miệng hắn. Nhưng nếu Trần Thiên Kiệt tự mình bị giết, vậy thì không thể trách nàng được. Hơn nữa, chỉ có người chết mới có thể thực sự giữ kín bí mật. Chương 2869, 10 tỷ thần ngọc. Dù đối với Phó Vân Hy, vị tổng tư trưởng đại nhân của tổng tư vũ khố, cũng tuyệt đối không phải một con số nhỏ. Nàng sống đã hơn 100 triệu năm, nhưng hiện tại số tiền tích lũy cũng chỉ có 120 tỷ thần ngọc. 10 tỷ thần ngọc đã gần bằng một thành tài sản tổng cộng của nàng. Dù sao, nàng cũng không phải ngay từ đầu đã có thân phận tổng tư trưởng, mà chỉ mới mấy triệu năm gần đây mới vừa lên làm tổng tư trưởng, vẫn chưa kịp thu thập thêm nhiều lợi ích. Lúc này, đối mặt với hai vị thần đồ hành giả cảnh giới bái thần đang nổi giận, Trần Thiên Kiệt tiện tay ném thông linh thảo vào thế giới thiên thư, giao cho lừa đen, rồi sắc tương phùng cung lên, lạnh giọng nói, ta đã nói rồi. Thiên tài địa bảo thuộc về người có năng lực. Hai vị đừng vì một cọng cỏ mà liều mạng, nói nhảm, cho ngươi chết. Hai người đã nổi điên, nào có lý hội lời đe dọa của một thiên thần cửu giai. Họ mỗi người cầm kiếm, mỗi người cầm đao, đồng loạt xông tới tấn công Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt khẽ thở dài, có người tự tìm chết, hắn đành phải thành toàn. Với thực lực hiện tại của hắn, dù đối mặt với một thiên tài cảnh giới bái thần dốc toàn lực, hắn cũng có phần thắng tuyệt đối, huống chi là hai bái thần bình thường khinh thường hắn, thậm chí còn chưa dùng đến thần thông. Chết! Trần Thiên Kiệt khẽ quát, một cung đánh ra, bách phích, một cung giản dị, không hoa mỹ, không có bất kỳ thần quang nào, cũng không có bất kỳ khí thế nguy hiểm nào tỏa ra. Chỉ là một cung bình thường như vậy. Tuy nhiên, rầm! Hai vị thần đồ hành giả xông đến gần, bỗng chốc nổ tung thành hai màn máu, tựa như hai quả dưa hấu bị đập vỡ. Ô! Một màn đột ngột xuất hiện, khiến các thế lực xung quanh kinh hãi. Thật mạnh mẽ, lực chiến đấu vượt cấp như vậy cũng quá nghịch thiên rồi. Tiểu tử này, từ đâu chui ra vậy? Phó Vân Hy và Phong Lan cũng lộ vẻ kinh ngạc. Họ vốn nghe nói Ký Châu Thành có một tân thành chủ, biết thành chủ này có chiến lược vượt cảnh không tệ, nên mới có thể đảm nhiệm thành chủ với cảnh giới thiên thần cửu giai, nhưng lại không ngờ. Khả năng chiến đấu vượt cảnh của Trần Thiên Kiệt vượt xa trí tưởng tượng của họ. Không trách được Trần Thiên Kiệt có thể đảm nhiệm thành chủ của Ký Châu Thành, không trách được cả Nam Hoài Liệt và Ngân Đông đều hết lời khen ngợi Trần Thiên Kiệt. Tên tiểu tử này quả thực có bản lĩnh. Xoẹt. Sau khi giết chết hai vị thần đồ hành giả cảnh giới bái thần, Trần Thiên Kiệt lập tức xông đến trước mặt Phó Vân Hy và Phong Lan. Xung quanh có người nhíu mày, hạ xuống vũ khí trong tay. Trần Thiên Kiệt liếc nhìn những kẻ giữa lông mày ẩn chứa sự tức giận, khóe miệng khẽ cong lên. Đã muốn kéo Gia Hổ làm cờ lớn, thì phải làm chuyện này đến cùng. Hai vị thần đồ hành giả cảnh giới bái thần mà hắn giết, hiển nhiên đến từ những thế lực trước mắt này. Nếu họ ra tay, Trần Thiên Kiệt chắc chắn phải chết. Vậy nên, Trần Thiên Kiệt muốn cho họ biết, hắn và Phó Vân Hy, Phong Lan là một phe. Như vậy, dù Phó Vân Hy và Phong Lan không nói gì, những thế lực kia cũng không dám ra tay với hắn nữa. Phó Vân Hy là một nữ nhân cực kỳ thông minh. Nàng liếc nhìn biểu cảm của mọi người xung quanh, lập tức biết tên tiểu tử họ Trần trước mắt đang tính toán gì. Liền trêu chọc, sự tồn tại của ta và Phong hiệu úy đã giúp ngươi có được bảo vật muốn có, lại còn bảo toàn tính mạng. Ngươi định cảm ơn chúng ta thế nào? Trần Thiên Kiệt cười toét toét, cảm ơn thế nào? Vậy, nếu hai vị không chê, ta nguyện nhận làm tiểu đệ của hai người. Sau này hai vị chính là đại tỷ, đại ca của ta. Đại tỷ đại ca ở trên, xin nhận tiểu đệ một lạy. Ngươi nghĩ đẹp. Phó Vân Hy trừng mắt nhìn Trần Thiên Kiệt, nói, đây là ngươi cảm ơn chúng ta, hay là tự thưởng cho chính mình? Một câu nói liền muốn kéo hai vị thượng cổ đại thần làm chỗ dựa cho ngươi. Ngươi tính toán thật lớn, đến tận đế đô cũng có thể nghe thấy. Phong Lan cũng cười ha hả nói, Trần thành chủ thật biết đùa. Được rồi, chúng ta tiếp tục lên đường thôi. Phong Lan biết rõ, Trần Thiên Kiệt và Bách Lý Kim Ô là tử địch, nhận Trần Thiên Kiệt làm mễ. Đó chẳng phải là tự mình lao ra làm bia đỡ đạn cho Trần Thiên Kiệt sao? Dù hắn là một trong 13 đại hiệu úy, nhưng vẫn chưa tự đại đến mức có thể chống lại phó châu trưởng Bách Lý Kim Ô. Cái đệ này, hắn không dám nhận đâu. Chương 2870. Trong thiên thư,
Vừa rồi Trần Thiên Kiệt mới đưa thông linh thảo vào thế giới thiên thư, lừa đen liền nóng lòng xông lên, ngậm lấy thông linh thảo, thậm chí không cắn, trực tiếp nuốt chửng như nhai đậu. Ngay lập tức, một luồng năng lượng rực cháy tràn vào huyết mạch của lừa đen, điên cuồng cải tạo huyết mạch của thân thể này. Lừa đen chỉ cảm thấy ngũ tạng lục phủ đều bốc cháy, hai mắt đỏ rực như máu, bộ lông lừa ngay lập tức bị mồ hôi thấm đẫm. Bên ngoài thiên thư, Trần Thiên Kiệt và lừa đen tương thông, thân thể cũng trở nên khô nóng. Trần Thiên Kiệt vội vàng nói trong đầu, lừa đen, lừa đen, lừa đen, chuyện gì đang xảy ra vậy? Ta cảm thấy toàn thân sắp bốc cháy rồi. Lừa đen, ta, nóng. Ồ, Trần Thiên Kiệt trợn mắt. Thông linh thảo có tác dụng nhanh như vậy sao? Mặc dù lừa đen vẫn đang kêu la như lừa, nhưng trong tiếng kêu la đã bắt đầu pha trộn ngôn ngữ của người. Trần Thiên Kiệt kinh ngạc nói, lừa đen, nhanh chóng tiêu hóa năng lượng của thông linh thảo. Ngươi có thể nói chuyện rồi. Lừa đen nghiến răng, ánh mắt rực cháy nhìn về hai tháp phòng thủ thánh linh kia. Trần Thiên Kiệt vốn có 3 tháp phòng thủ thánh linh, nhưng để cứu Nhạc Tiểu Kỳ, đã ném một tháp phòng thủ thánh linh chặn đòn tấn công của cường giả bán thần sơ kỳ của Dục Huyết Tông, giờ chỉ còn lại 2 tòa cuối cùng. Cảm nhận được ý của lừa đen, Trần Thiên Kiệt lập tức nói, ngươi muốn nói, năng lượng của thông linh thảo không cần tiêu hóa, mà tự động giúp ngươi thay đổi huyết mạch, nâng cao linh tính. Nhưng ngươi hiện tại cần hấp thụ một chút năng lượng bên ngoài, để bảo vệ thân thể không bị năng lượng ẩn chứa trong thông linh thảo hủy diệt trong quá trình cải tạo. Lừa đen điên cuồng gật đầu. Trần Thiên Kiệt vội vàng nói, không sao, đừng để ý ta, 2 tháp phòng thủ thánh linh kia vốn là để dành cho ngươi làm thức ăn, cứ ăn đi. Ăn, ta ăn, ta ăn, ta ăn. Nhận được sự đồng ý của Trần Thiên Kiệt, lừa đen lập tức điên cuồng lao về phía 2 tháp phòng thủ thánh linh. 2 vị lão khí linh trong tháp phòng thủ tái mặt, nhưng họ muốn trốn đã không còn kịp. Lừa đen liên tiếp 2 ngụm, trực tiếp gặm mất những viên bảo thạch năng lượng màu trắng cốt lõi trên đỉnh 2 tháp phòng thủ thánh linh. Tiếp đó, lừa đen lại mở to miệng, tiếp tục gặm nhấm các bộ phận khác của tháp phòng thủ thánh linh. 2 vị lão khí linh ngay lập tức linh thể tan biến mà chết. Khi 2 tháp phòng thủ thánh linh bị gặm hết, lừa đen rõ ràng thoải mái hơn nhiều, ánh mắt đỏ rực cũng dần tan đi. Lừa đen đưa móng ngựa ra, vỗ bụng, mãn nguyện nói, tạ ơn chủ nhân, ta ăn rất ngon. Wow! Nghe vậy, oai sọ đen mắt sáng lên, nói, lừa đen, ngươi có thể nói chuyện rồi à? Chỉ là giọng nói này, sao lại già nua thế, còn già hơn cả ta. Sau này không thể gọi ngươi là tiểu lừa đen nữa, phải gọi ngươi là lão lừa đen. Mẹ kiếp, lừa đen trừng mắt nhìn khoai sọ đen, nói, đồ già kia, trả ngày ngồi trên lưng lão tử. Nếu không phải chủ nhân còn cần ngươi, ta đã ăn thịt ngươi rồi. Khoai sọ đen đắc ý nói, lại đây, nếu có bản lĩnh thì ăn ta đi. Để xem tiểu chủ nhân có biến ngươi thành bánh kẹp thịt lừa không là xong. Lừa đen lật mắt, nói, lười để ý ngươi. Khoai sọ đen là một khuôn mặt quỷ. 2 người họ sống như những đứa trẻ đang tranh sủng trước mặt Trần Thiên Kiệt. Nhưng tuổi tác của mỗi người họ đều lớn hơn Trần Thiên Kiệt rất nhiều. Điều này khiến Trần Thiên Kiệt có chút bật cười. Trần Thiên Kiệt định nói, bỗng nhiên sắc mặt hơi đổi, thân thể lại trở nên rực lửa. Chuyện gì vậy? Trần Thiên Kiệt trợn mắt, nói, lừa đen, thân thể ta hình như lại muốn bốc cháy rồi. 2 tháp phòng thủ thánh linh đó vẫn chưa đủ cho ngươi ăn à? Đôi mắt của lừa đen cũng lại trở nên đỏ rực. Nhưng hắn cúi đầu nhìn xuống móng guốc, phát hiện 2 móng guốc phía sau đã biến thành 2 bàn chân, lập tức vui mừng khôn xiết, nói, chủ nhân, ta muốn hóa thành hình người rồi. Có lẽ vẫn cần mượn một tháp phòng thủ thánh linh làm ngoại lực. Nói đoạn, lừa đen tỏ ra có chút rụt rè, như một cô nương lần đầu gặp người mình mơ ước. Hắn rất rõ ràng, yêu cầu của mình có hơi quá đáng. 2 tháp phòng thủ thánh linh kia vốn có thể bán được 20-30 triệu thần ngọc, nhưng Trần Thiên Kiệt không hề do dự mà cho hắn dùng làm thức ăn. Giờ hắn còn muốn ăn. Chương 2871. Trong thiên thư của Trần Thiên Kiệt, chỉ còn lại một bảo vật thánh linh cuối cùng, đó chính là chiến thuyền cấp bính. Chiến thuyền cấp bính bình thường đối với Trần Thiên Kiệt chẳng có chút hấp dẫn nào, nhưng chiến thuyền này là riêng tư, độc thuộc về Trần Thiên Kiệt, là phương tiện mà Trần Thiên Kiệt chuẩn bị dùng để đến tiên giới đón người thân đến thần giới. Lừa đen và Trần Thiên Kiệt tâm ý tương thông, quá rõ ý nghĩa to lớn của chiến thuyền riêng này đối với Trần Thiên Kiệt. Vì vậy, hắn nói câu này có vẻ rất ngượng ngùng, thật sự là xấu hổ. Vậy thì ăn đi. Nhưng điều khiến lừa đen bất ngờ là câu trả lời của Trần Thiên Kiệt vô cùng quyết đoán. Trần Thiên Kiệt lớn tiếng nói trong đầu, chỉ là một bảo vật thánh linh thôi, cho dù là chiến thuyền riêng, cũng không quan trọng bằng việc giúp ngươi hóa hình. Chúng ta vừa là chủ nhân,
và thú cưng, vừa là những người bạn tốt nhất. Đại sự của ngươi, chủ nhân sao có thể keo kiệt. Những lời này của Trần Thiên Kiệt lập tức khiến lão lừa đen cảm động đến rơi nước mắt. Chủ nhân, đời này người ta đều là người của chủ nhân, Khoai sọ đen và Trần Thiên Kiệt đồng thời rùng mình. Nếu lừa đen chỉ kêu gá thì còn đỡ, nhưng hắn lại cứ Cứ như thể một lão già bẩn thỉu với đầy răng vàng, chui vào lòng ngươi, nũng nịu, còn đấm nhẹ vào ngực ngươi bằng nắm đấm nhỏ, còn nhắm mắt lại để ngươi hôn. Mẹ kiếp! Trần Thiên Kiệt suýt nôn cả bữa cơm tối qua. Đừng làm ta buồn nôn nữa, nhanh ăn đi, thân thể ta lúc nóng lúc lạnh, Phó Vân Hy và Phong Lan còn tưởng ta bị bệnh nữa. Trần Thiên Kiệt lật mắt. Cảm ơn chủ nhân là nhất, moa. Lão lừa đen thật không biết mình đáng ghét đến mức nào. Lại một lần nữa kêu một tiếng nũng nịu, suýt nữa khiến khoai sọ đen ghê tởm đến mức linh thể tan rã. Lừa đen dù sao cũng không quan tâm khoai sọ đen có ghê tởm đến mức nào. Hừ một tiếng, như hổ như báo lao về phía chiến thuyền khổng lồ chắn ngang trên không trung của thế giới thiên thư, mở to miệng máu, trực tiếp nuốt chửng. Chiến thuyền to lớn, nhanh chóng bị lừa đen lượn lờ, né tránh mà gặm nhấm hết. Hắn trước tiên biến hóa ra 2 bàn chân của loài người, sau đó biến hóa ra đôi chân, eo, thân trên, 2 cánh tay, 2 bàn tay, cổ, đầu, tóc. Cuối cùng, khi chiến thuyền biến mất, năng lượng của thông linh thảo hoàn toàn hòa vào huyết mạch, lừa đen biến thành một người hoàn toàn. Khoai sọ đen đánh giá lừa đen một cái, vỗ đầu, không nỡ nhìn mà nói, chủ nhân, ngài tốt nhất tự mình xem xét, lừa đen này biến thành bộ dạng gì. Ủa? Trần Thiên Kiệt lập tức đưa thần thức vào thiên thư, rất nhanh liền lộ ra vẻ kinh ngạc. Hình người mà lừa đen biến hóa ra là một lão giả vô cùng dâm ô, giọng nói y hệt như của hắn, đầy răng vàng, tóc thưa thớt, khuôn mặt dâm đãng, mũi còn là mũi rượu đỏ ẩn, trên mặt còn mọc 2 nốt ruồi đối xứng, thậm chí còn còng lưng. Kẻ ngón chân đầy dơ bẩn, lông mũi còn mọc ra đến khóe miệng. Trần Thiên Kiệt ngớ người. Trước đây tâm ý tương thông, Trần Thiên Kiệt biết rằng lừa đen trong tộc Tỳ Hưu đó là một trong những thanh niên tài tuấn hàng đầu. Nếu không phải lỡ lạc vào thiên khư, thân thể bị Đệ Tiểu Kiều chém giết, thành một luồng tàn hồn, sau đó bị Gia Cát Vân giam vào phong ấn của thiên thư đệ nhất thiên, bây giờ không biết trong tộc Tỳ Hưu sẽ phong quang đến mức nào. Bao nhiêu mỹ nữ Tỳ Hưu sẽ tự nguyện ôm ấp. Sao biến hóa thành hình người lại có bộ dạng quái quỷ này? Trần Thiên Kiệt trợn mắt nói, ta nói lừa đen, ngươi không phải thanh niên tài tuấn của tộc Tỳ Hưu sao? Bộ dạng này là chuyện gì? Lừa đen nghe vậy ngẩn người, nói, không đẹp sao? Thấy khoai sọ đen có vẻ mặt như nhìn kẻ ngu, lừa đen vội vã ngưng tụ ra một chiếc gương, soi vào gương. Má ơi! Lừa đen ngay lập tức nhảy dựng lên, mắng con yêu tinh già trong gương là ai vậy? Thật xấu, dọa chết ta rồi. Khoan đã! Lừa đen bỗng nhiên phản ứng lại, ngơ ngác nói, con yêu tinh già này, chẳng lẽ là ta sao? Khoai sọ đen thương hại nói, cái quái. Lừa đen trực tiếp hóa thân trở lại hình dáng lừa, nghiến răng nói, các ngươi cứ coi như chưa từng thấy ta, thật mất mặt, thật mất mặt. Ta trước kia ở tộc Tỳ Hưu, người ta đều gọi ta là mỹ nam tử tuyệt phẩm của tộc Tỳ Hưu đấy. À, mẹ nó, khóc đây. Chương 2872. Đối với tình cảnh ngặt nghèo của lừa đen, Trần Thiên Kiệt và khoai sọ đen có chút khóc dở cười. Thấy lừa đen hóa trở lại thân hình lừa, nằm sấp trên đất im lặng không nói một lời, Trần Thiên Kiệt và khoai sọ đen chỉ đành cười khổ, để lừa đen tự mình giải quyết tâm kết. 2 ngày sau, Trần Thiên Kiệt, Phó Vân Hy và Phong Lan đang tìm kiếm bảo vật, tiếng thở dài của lừa đen đột nhiên vang lên từ thiên thư. Lừa đen mỉm cười tự an ủi, dù hình người hóa ra có xấu thật, nhưng ít ra cũng có thể nói chuyện được, không phải lúc nào cũng kêu ga. Hơn nữa, hóa thành hình người, vừa có thể cùng chủ nhân sánh vai chiến đấu, vừa có thể trở lại tộc Tỳ Hưu, thật là một chuyện tốt. Ta có thể dùng thần lực hóa ra diện mạo tuấn mỹ trước kia, mỗi khắc đều dùng thần lực duy trì. Ta chẳng giống Hoàng Nhất có tâm kết, ta hóa thành diện mạo tuấn mỹ, hoàn toàn chỉ sợ sau khi về tộc, cha mẹ ta không nhận ra ta thôi. Trần Thiên Kiệt cười nói, Lừa huynh, ngươi có được giác ngộ như vậy, ta rất vui cho ngươi, mà nếu ngươi đã có thể nói tiếng người, có tiện nói cho ta, và tiền bối khoai sọ đen biết trước kia ngươi tên gì không? Nếu chúng ta ở tộc Tỳ Hưu cũng gọi ngươi là Lừa huynh, chẳng phải sẽ bại lộ bản tướng của ngươi sao? Lừa đen xấu hổ nói, ta nói tên, các ngươi không được cười ta đấy. Trần Thiên Kiệt cam đoan, tuyệt đối không, chỉ là cái tên thôi, cười ngươi làm gì? Lừa đen có chút ngượng ngùng nói, tên của ta là Đại Anh Tuấn. Cái gì? Trần Thiên Kiệt và khoai sọ đen đều sững sờ, sau đó không kìm được cười phá lên. Đại Anh Tuấn, cái tên này quả thực rất hợp cảnh. Lừa đen lập tức nổi giận, đã nói không được cười ta mà,
Ta nói thật với các ngươi, ta nói tên thật của ta cho các ngươi nghe là rất chân thành đấy. Được, không cười ngươi. Trần Thiên Kiệt và Khoai Sọ Đen cố gắng kìm nén tiếng cười. Đúng rồi, chủ nhân. Nhìn Khoai Sọ Đen vẫn còn muốn cười. Lừa Đen chừng mắt nhìn Khoai Sọ Đen một cái, rồi vội vàng chuyển đề tài, nói với Trần Thiên Kiệt, vừa rồi ta đã nuốt trọn 3 kiện bảo vật thánh linh, ta cảm thấy mình đã đến bờ vực đột phá. Chúng ta tộc Tỳ Hưu không có quá trình giác tỉnh thần tính, trực tiếp có thể đột phá cảnh giới thần đồ hành giả, còn ngươi phải nhanh chóng giác tỉnh thần tính mới được. Đợi ngươi giác tỉnh thần tính xong, ta sẽ bắt đầu luyện hóa năng lượng nuốt vào bên trong, lúc đó năng lượng phản bổ, ngươi lập tức có thể trở thành thần đồ hành giả giác thần. Nhìn Lừa Đen nói chuyện chính sự, Khoai Sọ Đen lập tức thu lại nụ cười. Hiện tại việc quan trọng nhất, đích thực là Trần Thiên Kiệt khi nào có thể đột phá. Nghe Lừa Đen nói vậy, Trần Thiên Kiệt nghiêm túc gật đầu nói, yên tâm, ta sẽ nhanh chóng giác tỉnh thần tính. 3 kiện bảo vật thánh linh kia năng lượng trong người ngươi trì hoãn, không luyện hóa, thân thể ngươi sẽ không gặp chuyện gì chứ? Lừa Đen lập tức nói, năng lượng luôn không luyện hóa, sẽ tổn hại căn cơ đại đạo, sau này đột phá sẽ càng ngày càng khó. Chủ nhân, ta chỉ có thể chống đỡ 1 tháng. Ồ, Trần Thiên Kiệt lúc này áp lực vô cùng lớn. Nếu trong 1 tháng không thể giác tỉnh thần tính, căn cơ đại đạo của Lừa Đen sẽ bị tổn hại. Còn nếu Lừa Đen luyện hóa năng lượng trong người trước, Trần Thiên Kiệt muốn đột phá cảnh giới thần đồ hành giả, thì không chỉ cần giác tỉnh thần tính, còn phải dùng lượng lớn thần ngọc cùng với lượng lớn thời gian để tích lũy hỗn độn thần lực. Muốn đột phá, ít nhất phải mất 1000 năm. Đây là một cơ hội tốt, Trần Thiên Kiệt không muốn bỏ lỡ. Chỉ cần thuận lợi, trong 1 tháng, có thể trở thành thần đồ hành giả giác thần. Xem ra, phải cáo biệt Phó Vân Hy và Phong Lan rồi. Trần Thiên Kiệt chuyển sự chú ý khỏi thiên thư, nói với 2 người Phó Vân Hy và Phong Lan bên cạnh. 2 vị tiền bối, ta đột nhiên nhớ ra, mình còn có một việc riêng chưa làm, phải đi xử lý. Tiếp theo không thể đi cùng đại tỷ, đại ca nữa, mong 2 vị thứ lỗi. Việc riêng? Phong Lan nhướng mày, vung tay lớn nói, Trần Thành Chủ, nếu ngươi có việc thì cứ đi làm đi. Phó Vân Hy lạnh hừ nói, sau này không được gọi ta là đại tỷ, ta không công nhận ngươi là đệ. Ha, được thôi đại tỷ. Trần Thiên Kiệt mặt dày mày dạn lại kêu một tiếng nữa, rồi quay người, hướng về phương hướng lúc đến bay vội đi. Nhìn theo bóng lưng Trần Thiên Kiệt rời đi, Phó Vân Hy không nhịn được hư một tiếng, nhỏ giọng mắng một câu thật không biết xấu hổ. Phong Lan cười nói, vì Trần Thành Chủ này thiên phú dị bẩm, làm người nhiệt tình chân thành, nếu không phải đã chọc vào Phó Châu trưởng Bách Lý Kim Ô, ta thực sự rất muốn nhận hắn làm huynh đệ. Phó Vân Hy không nói gì, chỉ tiếp tục bước về phía trước. Chương 2873. Sau khi chia tay Phó Vân Hy và Phong Lan, Trần Thiên Kiệt không rời khỏi di tích chi địa mà đến biên giới của nó. Trước đó, khi còn trên không trung của phủ thành chủ, hắn đã dò xét được thiên môn ghi lại thần tính. Hắn không cần phải đến Ký Châu Thành để cảm ngộ thiên đạo nữa. Ở di tích chi địa này cũng có thể thoáng thấy thiên môn. Sau khi đến một nơi không người, Trần Thiên Kiệt ngồi khoanh chân xuống đất, linh hồn xuất khiếu, phong ấn thân thể trong thiên thư đệ nhị thiên. Trần Thiên Kiệt với hình thái linh hồn, lặng lẽ ngồi trên mặt đất, nắm bắt những linh cảm nảy sinh trên không trung của phủ thành chủ cách đây không lâu. Hắn ngồi như vậy suốt 13 ngày, đột nhiên, Trần Thiên Kiệt chợt có linh cảm, tiến vào trạng thái ngộ đạo, thiên môn xuất hiện trước mắt. Hắn dường như lại một lần nữa đặt mình lên trên mây. Một thiên môn lấp lánh ánh sáng thần thánh, nằm ngang trước mặt. Phía sau thiên môn, đó là những đạo thần tính được thiên đạo ghi lại. Mỗi đạo thần tính đều đại diện cho một thượng cổ đại thần. Trần Thiên Kiệt bước lên, gõ nhẹ lên thiên môn. Thiên môn lặng lẽ mở ra, lộ ra vô số thần tính trải dài vô tận. Cảnh tượng này tựa như vô số tinh tú điểm xuyết trên bầu trời, đột nhiên xuất hiện giữa ban ngày. Trời xanh, mặt trời trắng, tinh tú lấp lánh, thật là chấn động. Trần Thiên Kiệt nhìn cảnh tượng trước mắt, kinh ngạc đến mức suýt không nói nên lời. Bất kỳ thượng cổ đại thần nào cũng sẽ bị thiên đạo ghi lại thần tính. Số lượng thần tính nhiều như vậy, ý nghĩa là kể từ khi thần giới ra đời, đã xuất hiện vô số thượng cổ đại thần. Trong nhận thức của Trần Thiên Kiệt, mỗi thượng cổ đại thần đều là những tồn tại mạnh mẽ đứng trên đỉnh cao của thần giới. Nhưng số lượng thần tính vô cùng nhiều trước mắt này lại khiến Trần Thiên Kiệt hiểu ra một điều. Số lượng thượng cổ đại thần vượt xa tưởng tượng của hắn. Ngay cả khi loại bỏ những thượng cổ đại thần đã chết trong dòng chảy thời gian và những thượng cổ đại thần tiêu vong trong chiến đấu, số lượng thượng cổ đại thần còn tồn tại vẫn còn rất nhiều. Hành tinh U Châu, Trần Thiên Kiệt gần như chưa từng thấy thượng cổ đại thần. Ngay cả cái châu hành tinh mạnh nhất, số lượng thượng cổ đại thần cũng tuyệt đối không vượt quá 100. Vậy thì vô số thượng cổ đại thần này đang ở đâu? Ở đế đô xa xôi? Phải, chỉ có những nơi như đế đô là mạch máu cốt lõi của Đại Tần đế quốc.
mới có thể sở hữu vô số thượng cổ đại thần. Chỉ là không biết cảnh giới của thượng cổ đại thần được phân chia như thế nào, và làm sao để phân biệt cường yếu. Trần Thiên Kiệt lắc đầu, tạm thời bỏ những điều này sang một bên. Việc hắn cần làm lúc này là tìm kiếm một tia thần tính thuộc về bản thân. Hắn trước tiên tiến lại gần một tia thần tính gần mình nhất, đưa tay đi chạm. Kết quả tia thần tính đó giống như một ngôi sao lấp lánh, biến mất ngay lập tức, cho đến khi hắn rời tay mới lại xuất hiện. Trần Thiên Kiệt có chút bất ngờ, xem ra muốn trở thành thần đồ hành giả, không phải cứ thức tỉnh bất kỳ thần tính nào cũng được, mà là phải chọn thần tính phù hợp với mình. Trần Thiên Kiệt tiếp tục bước lên, thong thả bước đi trong biển thần tính rực rỡ như tinh hà này. Trên đường đi, hắn thử nghiệm hơn ngàn đạo thần tính, nhưng không có đạo nào phù hợp với hắn. Chỉ riêng quá trình này đã tiêu tốn 7 ngày thời gian. Trần Thiên Kiệt có chút nóng lòng. Rốt cuộc thần tính của thượng cổ đại thần nào mới có thể phù hợp với mình? Thượng cổ đại thần tuy nhiều, nhưng số lượng thần đồ hành giả nhất định là gấp hàng vạn, thậm chí hàng trăm triệu lần so với thượng cổ đại thần. Những thần đồ hành giả, khi chọn thần tính, chắc hẳn không gặp khó khăn như mình. Tại sao mình lại không tìm thấy thần tính thuộc về mình? Lúc này, một giọng nói kỳ lạ của lừa đen vang lên. Chủ nhân, có chút kỳ lạ. Trần Thiên Kiệt khựng lại, hỏi kỳ lạ ở chỗ nào? Lừa đen nói, khi ta hóa hình thành nhân hình, ta đã thức tỉnh không ít ký ức huyết mạch sâu kín trong linh hồn. Những thiên thần cửu giai khác khi đột phá thành thần đồ hành giả, có thể tùy ý chọn một đạo thần tính, lập tức hoàn thành toàn bộ quá trình. Bởi vì thượng cổ đại thần cần tích lũy lực lượng tín ngưỡng, càng có nhiều thiên thần cửu giai lựa chọn họ, tốc độ tiến cảnh của thượng cổ đại thần càng nhanh. Ta chưa từng nghe nói, khi thiên thần cửu giai chọn thần tính lại tránh né, chuyện này thật kỳ lạ. Chương 2874, phải không? Nghe thấy lời này, Trần Thiên Kiệt cũng có chút bất ngờ. Thảo nào bản thân cảm thấy có chỗ không đúng. Hóa ra khi những thiên thần cửu giai khác thức tỉnh thần tính, cũng không phiền phức như mình. Nhưng đây là vì sao chứ? Tại sao những thần tính kia lại trốn tránh mình? Chẳng lẽ bản thân không xứng trở thành thần đồ hành giả? Ngay lúc này, ở tận cùng tinh hà do thần tính tạo thành, có một tia lửa sáng lên. Trần Thiên Kiệt bỗng chốc sững sờ, cả người giống như bị ma ám vậy. Tia lửa kia tạo ra một lực hấp dẫn trí mạng đối với linh hồn thể của hắn. Trong cõi u minh, hắn cảm giác tia lửa đó chính là thần tính mà mình đang tìm kiếm. Hắn liều mạng lao về phía tia lửa kia, rất nhanh, hắn đã đến trước mặt tia lửa, khác với những thần tính cắm sâu vào trong mây xung quanh. Tia lửa này lơ lửng giữa không trung, không ngừng nhảy múa, bên trong tuôn trào chiến ý ngút trời cùng ý chí kiên cường bất khuất. Sự kiên cường này khiến Trần Thiên Kiệt động dung, trong nháy mắt khơi dậy nhiệt huyết ý chí trong lồng ngực Trần Thiên Kiệt. Khi tia lửa kia vừa mới xuất hiện, Trần Thiên Kiệt từng suy đoán liệu tia lửa này có phải bắt nguồn từ lão tổ Trần Thiên Long hay không. Dù sao, nếu không phải lão tổ đích thân chỉ định hắn trở thành người thừa kế của mình, tại sao những thần tính khác lại luôn né tránh hắn? Nhưng khi tận mắt nhìn thấy tia lửa này, Trần Thiên Kiệt đã phủ nhận suy đoán đó. Bởi vì hắn từng nhìn thấy tàn ảnh của lão tổ. Có lẽ khi lão tổ còn trẻ thì chí khí hừng hực, nhưng tàn ảnh giáng xuống tiên giới kia chỉ có sự trầm ổn cực hạn cùng phong thái ung dung, tự tại như núi cao vực thẳm. Đó là sự tĩnh lặng được nuôi dưỡng sau khi trải qua vô tận tang thương. Nhưng tia lửa trước mắt này lại chỉ có chiến ý ngút trời mà không có lấy một chút tĩnh khí nào. Chủ nhân của tia lửa này dường như sinh ra đã là chiến thần, sinh ra là để chiến đấu. Trần Thiên Kiệt kích động run rẩy đưa tay phải ra, chạm vào tia lửa kia. Trong nháy mắt, tia lửa biến mất. Trong đầu Trần Thiên Kiệt mơ hồ xuất hiện một cảnh tượng. Đó là một bóng hình nhỏ bé nhưng vĩ đại. Thân mặc hoàng kim tỏa tử giáp, đầu đội phượng sĩ tử kim quang, chân đạp ngũ ti bộ vân lý, tay cầm như ý kim cô bổng. Dù hắn là hình người mặt khỉ, nhưng trong mắt lại tuôn trào chiến ý ngút trời cùng ý chí thà chết không chịu khuất phục. Trước mặt hắn là trăm vạn hùng binh, tỏa ra khí tức đại thần. Hắn dùng sức một mình, độc chiến trăm vạn đại thần, vậy mà vẫn không chút sợ hãi, chỉ dùng một gậy khiêu chiến tất cả. Phía sau hắn có một ngọn núi, trên đỉnh núi cắm một lá đại cờ tung bay trong gió. Trên đại cờ viết 4 chữ vàng rực rỡ như rồng bay phượng múa. Tề Thiên Đại Thánh. Cảnh tượng tan biến trong chớp mắt. Trần Thiên Kiệt mở mắt ra, hồi tưởng lại cảnh tượng vừa rồi, trong lồng ngực hắn dường như có một ngọn lửa chiến ý hừng hực đang bùng cháy, cuồng phong gào thét, nhưng không thổi tắt được ngọn lửa trong lồng ngực Trần Thiên Kiệt. Tề Thiên Đại Thánh. Hắn ghi nhớ thật kỹ cái tên này, chiến ý chưa bao giờ cuồn cuộn mãnh liệt như lúc này. Muốn sánh vai cùng trời xanh, thật là bá đạo. Soạt. Thiên môn và thần tính rực rỡ như biển sao bỗng nhiên biến mất.
Trần Thiên Kiệt xuất hiện trở lại tại di tích chi địa. Hắn vội vàng lấy nhục thân từ trong thiên thư ra, linh hồn thể quý vị, mở mắt thịt, trong mắt lóe lên một đạo kim quang hỏa diễm. Mơ hồ, Trần Thiên Kiệt cảm giác hỗn độn thần lực của mình xuất hiện một vài thay đổi nhỏ. Sự thay đổi đó khiến chiến lực của hắn được tăng cường ở một mức độ nhất định, còn khiến trong máu hắn tuôn trào nhiều chiến ý sôi sục hơn. Hắn biết đó là một tia thần tính mà mình đã thức tỉnh, mà tia thần tính kia chính là đến từ vị hầu vương dùng sức một mình độc chặn trăm vạn đại thần hùng binh trong hình ảnh mà hắn nhìn thấy trong cõi u minh. Người đó chính là Tề Thiên Đại Thánh. Chúc mừng chủ nhân, thức tỉnh thần tính, cuối cùng đã trở thành thần đồ hành giả. Trần Thiên Kiệt vừa mở mắt, tiếng nịnh nọt của khoai sọ đen đã vang lên. Lừa đen tạt một gáo nước lạnh vào khoai sọ đen, nói, chủ nhân chỉ mới thức tỉnh thần tính, vẫn chưa trở thành thần đồ hành giả đâu, hiện tại vẫn là cảnh giới thiên thần cửu giai, muốn trở thành thần đồ hành giả, hoặc là tiếp tục tu luyện dùng thần ngọc tích lũy năng lượng, hoặc là bản lừa ta luyện hóa năng lượng của bảo vật thánh linh trong cơ thể, tiến hành phản bổ năng lượng, giúp chủ nhân đột phá. Khoai sọ đen, ngươi có tác dụng lớn bằng bản lừa ta không hả? Còn đòi làm ta thành bánh thịt lừa, hư, may mà ngươi không có bản thể, nếu không ta làm ngươi thành bánh khoai sọ. Khoai sọ đen lườm lừa đen một cái, nói, ngươi con lừa bướng bỉnh này, sao lại nhỏ mọn thế? Chẳng qua chỉ đùa ngươi một chút thôi mà, còn ghi thù à? Lừa đen hư lạnh một tiếng, rõ ràng vẫn còn đang giận dỗi vì chuyện khoai sọ đen chê bai ngoại hình xấu xí của nó trước đó. Được rồi. Trần Thiên Kiệt nói, cặp đôi nhỏ các ngươi, đầu giường cãi nhau cuối giường làm hòa mà, đừng giận dỗi nữa. Trên trán khoai sọ đen và lừa đen đồng thời hiện lên 3 vạch đen. Cái gì gọi là cặp đôi nhỏ? Cái gì gọi là đầu giường cãi nhau cuối giường làm hòa? Vừa nghĩ đến cảnh mình và đối phương quấn quýt lấy nhau, hai kẻ đó suýt chút nữa đã nôn hết dịch vị trong dạ dày ra. Chương 2875, sau một hồi trêu chọc, Trần Thiên Kiệt cười nói, được rồi lừa đen, đừng nghịch nữa, nói chuyện chính sự. Ta hỏi ngươi luyện hóa năng lượng trong cơ thể, cần bao lâu? Lừa đen suy nghĩ một chút rồi nói, bảo vật thánh linh, ta cũng là lần đầu tiên ăn. 3 kiện bảo vật thánh linh, chứa đựng năng lượng cực kỳ nồng đậm, ước chừng cần 3 ngày. 3 ngày. Trần Thiên Kiệt nhướng mày, sau đó gật đầu nói, cũng coi như nhanh. Nếu dùng thần ngọc tu luyện, thì ít nhất cũng phải mất hàng ngàn năm. Vậy lừa đen, ngươi cứ luyện hóa năng lượng đi, ta phải tiếp tục đi tìm bảo vật, muộn hơn nữa, đa số bảo vật sẽ bị người khác nhặt đi mất. Vâng, yên tâm đi chủ nhân. Lừa đen cung kính đáp lời, sau đó liếc khoai sọ đen một cái, cúi người xuống đất, nhắm mắt bắt đầu luyện hóa năng lượng trong cơ thể. Khoai sọ đen biểu môi, lười tranh cãi với lừa đen, dù sao hai người họ còn phải cùng nhau trong thiên thư một thời gian dài. Đối với cặp on gia này, Trần Thiên Kiệt có chút bật cười. Trước đây lừa đen chỉ kêu gá ga, hai người đã ít cãi nhau, giờ lừa đen đã biết nói, hai người tự nhiên cãi nhau còn to hơn. Tuy nhiên, Trần Thiên Kiệt biết, họ chỉ là đấu khẩu khi rảnh rỗi, đã sống chung với nhau lâu như vậy, đã có một tình bạn vô cùng sâu đậm. Nếu khoai sọ đen gặp nguy hiểm, lừa đen chắc chắn sẽ là người đầu tiên xông lên cứu người. Khi lừa đen bắt đầu luyện hóa năng lượng trong cơ thể, Trần Thiên Kiệt không lãng phí thời gian nữa, nhanh chóng lao về phía sâu trong di tích tri địa. Trong 2 ngày đầu, Trần Thiên Kiệt vừa tìm kiếm tung tích của Hoàng Nhất, vừa thăm dò bảo vật dưới đống đổ nát. Điều khiến Trần Thiên Kiệt thất vọng là, những nơi hắn thăm dò, hoặc chỉ có vài ngàn thần ngọc đáng thương, hoặc đã bị người khác lục soát, cơ bản là không thu hoạch được gì. Đến ngày thứ 3, Trần Thiên Kiệt đột nhiên sáng mắt. Hắn tuy không tìm thấy Hoàng Nhất, nhưng đã tìm thấy tung tích của Phó Vân Hy và Phong Lan. Đại ca, đại tỷ, ta đến rồi. Để khoác khổ da làm cờ, Trần Thiên Kiệt lập tức thân hình lóe lên, đuổi kịp bước chân của hai người. Phong Lan thấy Trần Thiên Kiệt trở về, mắt sáng lên, nhiệt tình cười nói, Trần thành chủ, việc riêng đã xong chưa? Trần Thiên Kiệt cười nói, đa tạ đại ca quan tâm, đã xong rồi, chẳng phải ta vội vã trở về hội ngộ với các ngươi sao? Hừ. Một bên Phó Vân Hy lạnh hừ nói, thằng nhóc thối, ngươi dám kêu chúng ta đại ca, đại tỷ nữa, ta sẽ cắt lưỡi ngươi. À! Trần Thiên Kiệt chớp mắt nói, đại tỷ sao lại hung dữ như vậy? Chẳng lẽ sợ Bách Lý Kim Ô? Vậy thì ta sau này không gọi nữa là được. Phó Vân Hy chế nhạo, sao, muốn dùng kế kích tướng, để ta làm chỗ dựa cho ngươi. Thứ nhất, ta và Bách Lý Kim Ô ngang hàng, đều là cánh tay phải của Ký Châu hành tỉnh, ta không sợ hắn. Thứ hai, kế kích tướng của ngươi, ở chỗ ta không có tác dụng. Bách Lý Kim Ô muốn giết ngươi, ta không liên quan gì, ta không có bất kỳ nghĩa vụ nào phải làm chỗ dựa cho ngươi. Hơn nữa, ta không phải đại tỷ của ngươi, không được gọi ta như vậy nữa. Được rồi, được rồi. Trần Thiên Kiệt rụt cổ lại, quả thật không dám gọi nữa. Phó Vân Hy sống quá lâu rồi,
hiển nhiên không ăn nổi chiêu nịnh bợ của Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt nếu còn dây dưa nữa, nói không chừng Phó Vân Hy thật sẽ chém hắn một kiếm. Ngay lúc này, di tích tri địa đột nhiên vang lên một tiếng nổ lớn. Ánh sáng xanh lục bao trùm toàn bộ Ký Châu hành tỉnh, trước kia lại một lần nữa bùng lên, trong nháy mắt chiếu sáng toàn bộ di tích chi địa. Ba người Phó Vân Hy đồng thời nheo mắt, Phong Lan nóng lòng thử sức nói, có người tìm thấy thần vật trí tôn rồi. Phó Vân Hy gật đầu, đi xem. Chương 2876, Phó Vân Hy xé toạc không gian. Trần Thiên Kiệt theo sau hai người vượt qua vết nứt không gian, hướng về nơi ánh sáng thần thánh rực rỡ lao tới. Rất nhanh, ba người liền đến được nguồn gốc của ánh sáng xanh lục. Chỉ thấy lơ lửng giữa không trung là một thi thể không bị mục nát theo thời gian. Dù chủ nhân của thi thể đã chết hàng trăm triệu năm, nhưng vẫn có thể cảm nhận được uy nghiêm mạnh mẽ từ thi thể. Trần Thiên Kiệt ước chừng, thi thể đó hẳn là vị châu trưởng đời trước của Ký Châu hành tỉnh. Phó Vân Hy kinh ngạc nói, thi thể châu trưởng không mục nát sau hàng trăm triệu năm, chắc chắn là vì đã lĩnh ngộ thần thông cấp 6. Thực lực của châu trưởng còn mạnh hơn những gì chúng ta tưởng tượng. Phong Lan cũng gật đầu nghiêm trọng. Thần thông cấp 6? Trần Thiên Kiệt hơi nhướng mày, hắn không hiểu thần thông cấp 6 là khái niệm gì, nhưng thông qua biểu cảm của Phó Vân Hy và Phong Lan có thể phán đoán, thần thông cấp 6 chắc chắn rất mạnh, toàn bộ Ký Châu hành tỉnh có thể lĩnh ngộ thần thông cấp 6. Tuyệt đối không vượt quá số ngón trên tay, vì tỉnh úy lão tướng quân có kinh nghiệm dày dặn và sống sót trở về từ di tích tri địa, hẳn là một trong số đó. Xoẹt! Ánh sáng xanh lục bao phủ di tích tri địa, thu hút vô số cường giả đổ về. Tiếng xe gió liên tục vang lên, rất nhanh, trong phạm vi trăm dặm liền vây đầy người. Trần Thiên Kiệt có mắt tinh, lập tức nhìn thấy bóng dáng của Bách Lý Kim Ô trong đám đông. Cảm nhận được ánh mắt sắc bén đang hướng về phía mình, Bách Lý Kim Ô cũng nhìn về phía Trần Thiên Kiệt. Thấy Trần Thiên Kiệt, trong mắt Bách Lý Kim Ô bùng lên sát ý. Nhưng khi hắn nhìn thấy Phó Vân Hy và Phong Lan bên cạnh Trần Thiên Kiệt, lông mày lại nhíu chặt. Hắn không hiểu, Trần Thiên Kiệt sao lại có thể kết giao với Phó Vân Hy của Tổng tư Vũ Khố và Phong giáo úy của tỉnh úy phủ. Phó Vân Hy và Phong Lan chẳng lẽ muốn bảo vệ hắn? Hắn và Phó Vân Hy đều là cánh tay phải của Ký Châu hành tỉnh. Nếu Phó Vân Hy muốn bảo vệ Trần Thiên Kiệt, hắn thật sự không biết phải làm sao. Mặc dù địa vị của Phong Lan thấp hơn hắn một chút, nhưng Phong Lan đại diện cho tỉnh úy phủ, vị lão tướng quân đang bế quan trong phủ tỉnh úy phủ, có thâm niên cực sâu, thực lực khó lường, ngay cả Ngư Bạch Mộ cũng phải nể mặt 3 phần. Bách Lý Kim Ô càng không thể vì một Trần Thiên Kiệt mà đối đầu với Phong Lan. Không còn cách nào khác, Bách Lý Kim Ô chỉ hừ lạnh một tiếng, tạm thời không quan tâm đến Trần Thiên Kiệt, mà trước tiên quay ánh mắt về thi thể lão châu trưởng. Chỉ là một Trần Thiên Kiệt, sao có thể quan trọng bằng thần vật trí tôn? Trong đám phó thủ lĩnh của Ký Châu hành tỉnh này, ngoại trừ tỉnh úy đại tướng quân, dù là Y và Ngân Đông, hay là Phó Vân Hy của Tổng tư Vũ Khố, đều không có thần vật trí tôn. Chỉ cần hắn có thể lấy được thần vật trí tôn của lão châu trưởng, lập tức có thể áp chế Ngân Đông hoàn toàn. Đến lúc đó, giết một Trần Thiên Kiệt nhỏ bé, chẳng phải dễ như trở bàn tay sao? Ngân Đông và Phó Vân Hy dám vì bảo vệ Trần Thiên Kiệt mà đắc tội với hắn, một phó châu trưởng đang nắm giữ thần vật trí tôn sao? Rõ ràng là không dám. Xoẹt! Tiếng xé gió không ngừng vang lên. Ngày càng có nhiều người đến gần đây. Rất nhanh, tất cả mọi người trong di tích chi địa đều đến gần thi thể lão châu trưởng, tụ tập trong phạm vi trăm dặm. Phù! Ánh sáng xanh đột nhiên tan biến. Mọi người nhìn kỹ, chỉ thấy nguồn gốc của ánh sáng xanh chính nằm trong tay lão châu trưởng. Nhưng còn chưa kịp để mọi người nhìn rõ thần vật trí tôn trông như thế nào, khi thể lão châu trưởng liền đột nhiên hóa thành một đại điện hư ảnh trong suốt. Đại điện bao phủ phạm vi trăm dặm, bao trùm tất cả mọi người bên trong. Ngay khi đại điện hình thành, một luồng tàn hồn trong suốt xuất hiện ở trung tâm đại điện. Tàn hồn chính là lão châu trưởng. Ha! Lão châu trưởng thở dài một hơi đục, nhìn xung quanh, ánh mắt lướt qua khuôn mặt mọi người, mang theo một chút hài lòng. Mọi người là từ Ký Châu thành đến sao? Chứng kiến lão châu trưởng vẫn còn một tàn hồn, xung quanh lập tức vang lên những tiếng kinh hô. Bách Lý Kim Ô đảo mắt, bỗng bước lên phía trước, cúi người thi lễ, cung kính nói: "Thưa lão châu trưởng, chúng ta có người đến từ Ký Châu thành, có người từ các nơi khác của Ký Châu hành tỉnh đến đây, tất cả đều vì muốn đến di tích chi địa này, chiêm ngưỡng phong thái và chiến công vang dội của lão châu trưởng ngày xưa. Năm đó, lão châu trưởng vì không muốn để vị tiên sinh liên bang cấp 1 kia gây thêm tội ác, gây ra tổn thất lớn hơn cho Ký Châu hành tỉnh, đã dùng thần thông quảng đại phong tỏa toàn bộ Ký Châu thành, đồng thời cũng chặn đường lui của chính mình. Cuối cùng với tiên sinh liên bang đồng quy vu tận, quả thực là một hành động anh hùng vì dân vì nước." Đúng vậy, đúng vậy. Mọi người xung quanh nhau phụ họa theo Bách Lý Kim Ô.
cùng nhau nịnh bợ. Lão Châu trưởng chính là cứu tinh của Ký Châu hành tỉnh. Nếu như lúc đó không phong tỏa Ký Châu thành, e rằng trận chiến đó sẽ tàn phá gần nửa Ký Châu hành tỉnh. Chương 2877, đó phải là cảnh tượng lầm than khổ sở đến nhường nào. Lão Châu trưởng uy vũ. Chúng ta đời khắc ghi ân đức của lão Châu trưởng. Tàn hồn của lão Châu trưởng phất tay, thở dài đầy sầu muộn. Tuy đã phong tỏa Ký Châu thành, bảo vệ được bách tính bên ngoài Ký Châu thành, nhưng những người vô tội trong Ký Châu thành lại cùng ta hóa thành vong hồn nơi di tích chi địa, vĩnh viễn không được siêu sinh. Ta có lỗi với họ. Mọi người lần lượt thở dài cảm thán. Lão Châu trưởng đột nhiên ngẩng đầu hỏi, Ký Châu thành ngày nay thế nào rồi? Bách Lý Kim Ô vội vàng đáp, bẩm báo lão Châu trưởng, Ký Châu thành ngày nay phồn vinh hưng thịnh hơn hẳn ngày xưa, tất cả đều nhờ vào sự hy sinh anh dũng của lão Châu trưởng năm đó. Tại hạ chính là phó Châu trưởng đương nhiệm của Ký Châu hành tỉnh, Bách Lý Kim Ô, nguyện đem quãng đời còn lại dốc lòng cống hiến cho bách tính Ký Châu hành tỉnh, kế thừa di trí của lão Châu trưởng. Cách đó không xa, nghe những lời lẽ hào sảng của Bách Lý Kim Ô, Trần Thiên Kiệt cười lạnh trong lòng. Hai chữ kế thừa này dùng thật là khéo. Thứ hắn muốn kế thừa, sợ rằng không phải di trí, mà là bảo vật lão Châu trưởng để lại thì có. Nếu Bách Lý Kim Ô thực sự là một vị quan phụ mẫu tận tụy, sao có thể vì lợi ích mà bất chấp bán áo lượng lớn thần tiên tán? Chỉ vì Bách Lý Kim Ô mà trong vòng 3 năm, chỉ riêng tại Ký Châu thành đã có 6 vạn người tự sát, hàng triệu gia đình tan cửa nát nhà. Người như vậy có tư cách nói đến chuyện kế thừa di trí của lão Châu trưởng sao? Thật là hoang đường. Vì sao? Nghe ngươi nói thế, ta cũng yên tâm rồi. Lão Châu trưởng gật đầu hài lòng, nói, nhân sinh Ký Châu thành không việc gì, tàn hồn này của ta cũng đến lúc nên tiêu tán rồi. Trước khi tiêu tán, ta muốn để lại chút gì đó cho Ký Châu hành tỉnh. Trong lúc nói chuyện, tàn hồn của lão Châu trưởng đột nhiên phất tay. Xoạt! Trong chớp mắt, hàng ngàn luồng sáng trôi nổi giữa cung điện hư ảnh. Lão Châu trưởng nói, những luồng sáng này đều là một số bảo vật ta thu thập được lúc sinh thời. Vốn dĩ không chỉ có hơn 1000 đạo, nhưng vì năm tháng quá dài, một số đã cạn kiệt thần lực, một số hóa thành mục nát, nên chỉ còn lại chừng này thôi. Trong cung điện, tất cả mọi người đều ngẩng đầu nhìn về phía những luồng sáng đó, trong mắt tỏa ra ánh nhìn rực cháy. Đó đều là những vật phẩm sưu tầm cả đời của lão Châu trưởng đấy. Chỉ cần có được một món, đều có thể phát tài hoặc tăng mạnh chiến lực. Bách Lý Kim Ô cũng sáng mắt lên, vô thức hỏi, lão Châu trưởng, không biết thần vật Trí Tôn tỏa ra thần quang màu xanh trước đó là món nào? Nghe vậy, lão Châu trưởng nhìn Bách Lý Kim Ô đầy ẩn ý, khóe môi cong lên một đường. Bách Lý Kim Ô đùng lòng xuống, lập tức nhận ra mình lỡ lời, vội vàng cười gượng, lão Châu trưởng đừng hiểu lầm. Ta chỉ đang cân nhắc vì nhân sinh của Ký Châu hành tỉnh thôi. Phản bạo liên bang kia thường xuyên quấy nhiễu Ký Châu hành tỉnh. Nếu quan viên của Ký Châu hành tỉnh nắm giữ được thần vật Trí Tôn, thì có thể tiêu diệt thêm nhiều quân khởi nghĩa phản loạn, bảo vệ bách tính tốt hơn. Lão Châu trưởng mỉm cười, không truy cứu sâu, mà hướng về phía mọi người trong điện nói, thần vật Trí Tôn chắc chắn là phải để lại cho Ký Châu hành tỉnh, không thể để nó chìm vào tĩnh lặng nơi di tích chi địa này cùng ta được. Khí linh trong thần vật Trí Tôn cũng là chiến hữu cũ của ta không thể có lỗi với nó. Tuy nhiên, trước khi để lại thần vật Trí Tôn, ta muốn tìm chủ nhân cho những bảo vật ta sưu tầm cả đời này trước đã. Trong hàng ngàn luồng sáng này, có những thần ngọc chưa tiêu tán thần lực, được ta chia thành 10 phần, mỗi phần đều có giá trị lên đến 10 tỷ. Lại có những thiên tài địa bảo, đoạt lấy tạo hóa đất trời, cùng một số bảo vật thánh linh giá trị không nhỏ. Ta để lại những thứ này là để tăng cường thực lực tổng thể cho Ký Châu hành tỉnh. Tuy sự tăng cường có hạn, nhưng dù sao cũng là tấm lòng của ta. Tự nhiên không thể để các ngươi chém giết lẫn nhau, dùng cách thức đẫm máu để đoạt bảo. Điều đó thật sự trái với ý nguyện ban đầu của lão phu. Vì vậy, ta sẽ đích thân chọn chủ nhân cho chúng. Chương 2878. Nghe được lời này, mọi người đều trở nên mong đợi. Nhất là những tu sĩ có cảnh giới hơi yếu. Lúc này, cường giả tụ tập trong cung điện ít nhất cũng có 20 vạn người. Nếu thực sự chém giết tranh đoạt, những tu sĩ nhỏ yếu kia chắc chắn sẽ chịu thiệt, cuối cùng có khi chẳng thu hoạch được gì. Nhưng nếu lão Châu trưởng đích thân chọn người kế thừa bảo vật, vậy cơ hội của mọi người là như nhau. Quan trọng hơn là không ai dám làm trái ý chí của lão Châu trưởng. Mặc dù lão Châu trưởng chỉ còn lại một tia tàn hồn, nhưng tuyệt đối sở hữu chiến lực của thượng cổ đại thần. Theo sự nhiệt huyết của mọi người dâng cao, lão Châu trưởng nhìn quanh bốn phía, cất tiếng hỏi, chư vị ngồi đây, có ai là chủ một thành không? Xin hãy bước lên một bước. Chủ một thành? Đó chẳng phải là thành chủ sao? Trần Thiên Kiệt khẽ nhướng mày, bước lên phía trước. Hoàng Nhất, Ngưng Đông, Nam Hoài Liệt, Tôn Hỷ,
và những người khác lập tức chú ý tới sự hiện diện của Trần Thiên Kiệt. Khùng lúc đó, có thêm hơn 100 người bước ra. Lão Châu trưởng nhìn hơn 100 người bao gồm cả Trần Thiên Kiệt mà nói, xin hãy lấy lệnh bài thành chủ của các ngươi ra để phân biệt thật giả. Nghe thấy lời này, lập tức có hơn 40 người sắc mặt hơi biến đổi, vội vàng lui trở lại vào trong đám đông. Rõ ràng, những kẻ này là nhảy ra để lạm dụng quân số, muốn trà trộn cho qua chuyện để lừa lấy chút bảo vật từ tay lão Châu trưởng. Chỉ là lão Châu trưởng là người thế nào, sao có thể dễ dàng tin người? Rất nhanh, 77 người còn lại lần lượt lấy ra lệnh bài thành chủ của mình. Ồ, khi nhìn thấy lệnh bài thành chủ của Trần Thiên Kiệt, lão Châu trưởng có chút ngạc nhiên nói, trong 77 vị thành chủ các ngươi, đa số đều là thần đồ hành giả giác thần, còn có hơn 10 vị là tu sĩ thiên thần. Ngươi nếu là thành chủ bình thường, sở hữu cảnh giới thiên thần cửu giai thì cũng thôi đi, nhưng ngươi lại là thành chủ Ký Châu. Với tư cách là châu trưởng tiền nhiệm của Ký Châu hành tỉnh, lão Châu trưởng hiểu quá rõ tầm quan trọng của Ký Châu thành. Thành trì quan trọng như vậy, thành chủ ít nhất cũng phải là một thánh thần cảnh thần đồ hành giả chứ, không được thì cũng phải là một thần đồ hành giả cảnh giới bái thần chứ. Một kẻ chỉ có cảnh giới thiên thần cửu giai, làm sao có thể trở thành chủ Ký Châu? Trần Thiên Kiệt lập tức chắp tay hành lễ nói, mẫm báo lão Châu trưởng, vãn bối là thông qua đại hội tuyển chọn, theo quy trình bình thường mà trở thành chủ Ký Châu. Trong quá trình này, vãn bối còn từng phá được vụ án tự sát gây chấn động Ký Châu phủ và tỉnh hội thần phủ. Nghe đến vụ án tự sát, mí mắt Bách Lý Kim Ô giật mạnh, hung hăng chừng mắt nhìn Trần Thiên Kiệt một cái, truyền âm nói, nếu ngươi dám nói vụ án tự sát có liên quan đến bản đại nhân, ta lập tức sẽ ra tay lấy mạng ngươi. Bách Lý Kim Ô còn căng thẳng hơn bất cứ ai. Lão Châu trưởng là người chính nghĩa, căm thù cái ác, vì chúng sinh thiên hạ. Nếu ông biết Bách Lý Kim Ô là hung thủ đứng sau vụ án tự sát, vậy Bách Lý Kim Ô chắc chắn sẽ vô duyên với thần vật Trí Tôn. Trần Thiên Kiệt lạnh lùng liếc Bách Lý Kim Ô một cái, không cần Bách Lý Kim Ô nhắc nhở, Trần Thiên Kiệt cũng sẽ không đi nói chi tiết về vụ án tự sát. Thứ nhất là hắn không có bằng chứng xác thực, chỉ thẳng vào Bách Lý Kim Ô. Thứ hai là vì hắn là thành chủ của Ký Châu thành, còn Bách Lý Kim Ô là thượng quan của hắn nhục mạ thượng quan trước mặt mọi người. Hơn nữa, còn chỉ trích thượng quan khi không đủ bằng chứng, là phạm thượng. Trong mắt lão Châu trưởng, chính là đại bất kính, bản thân cũng đừng hòng lấy được bảo vật. Loại chuyện hại người không lợi mình này, Trần Thiên Kiệt sẽ không ngu ngốc mà làm. Đã ngươi có thể trở thành chủ của Ký Châu thành, vì chắc hẳn có bản lĩnh nhất định, ta sẽ không truy cứu nữa. Lão Châu trưởng không phải người cổ hủ, không tiếp tục truy hỏi mà chậm rãi nói, ta gọi các ngươi ra đây là vì ta muốn chia 10 phần thần ngọc kia cho các ngươi. 10 phần thần ngọc, mỗi phần đều có số lượng lên tới 10 tỷ. Tuy nhiên, 10 tỷ thần ngọc nghe có vẻ rất nhiều, nhưng nếu dùng để xây dựng một thần châu thì sẽ trở nên không đáng kể. Xây dựng thần châu không được, vậy thì dùng để xây dựng thành trì. Cho nên, ta quyết định chia thần ngọc cho chủ một thành. Ai trong các ngươi nhận được 10 tỷ thần ngọc, cần phải phát một lời thề độc đạo tâm. Bản thân chỉ được lấy 500 triệu thần ngọc trong đó, 9,5 tỷ thần ngọc còn lại, bắt buộc phải xung công, toàn bộ dùng để xây dựng thành trì, cải thiện dân sinh. Kẻ nào vi phạm lời thề này, trời chu đất diệt. Lời này vừa thốt ra, mọi người trong điện mới thở phào nhẹ nhõm. Nhất là những cường giả sở hữu thân phận đại đô đốc. Họ vốn còn chút bất mãn, tại sao lại chia thần ngọc cho thành chủ mà không chia cho đại đô đốc? Lời giải thích của lão Châu trưởng khiến họ trong lòng cảm thấy nhẹ nhõm. Quả thực, 10 tỷ thần ngọc nghe thì rất nhiều, nhưng phóng đại ra toàn bộ thần châu thì lại quá mức nhỏ bé, không gian thao túng rất ít. Chỉ có xây dựng thành trì, 10 tỷ thần ngọc mới có thể phát huy tác dụng to lớn. Chương 2879, lão Châu trưởng. Trần Thiên Kiệt chắp tay hành lễ, cung kính hỏi, thần ngọc này chỉ có 10 phần, mà chúng ta lại có 77 người, nên phân chia thế nào đây? Lão Châu trưởng nói, 77 người các ngươi chia thành 10 tổ, mỗi tổ 11 người. Mỗi tổ tiến hành hỗn chiến nội bộ, điểm đến là dừng, không được giết người. Người thắng cuộc cuối cùng sẽ giành được một phần thần ngọc. Bên cạnh có một vị thành chủ hỏi, vậy nên phân tổ thế nào? Lão Châu trưởng tùy tay vung lên, một cái giỏ tre ngưng tụ ra. Các ngươi rút thăm từ trong giỏ tre, người bốc được con số giống nhau sẽ cùng một tổ. Mọi người lần lượt đáp lời, sau đó tiến lên rút thăm, rất nhanh đã phân ra 10 tổ. Trần Thiên Kiệt bốc được con số 6, vậy người cùng tổ cạnh tranh với hắn chính là 10 vị thành chủ khác cũng bốc được số 6. Lão Châu trưởng vung tay lên, nói, mọi người xin lùi lại một chút, nhường ra 10 vòng chiến đấu. Sao xác? Các cường giả trong cung điện lần lượt lùi lại, rất nhanh dưới chân lão Châu trưởng đã trống ra một khoảnh đất. Lão Châu trưởng cong ngón tay vẽ một đường,
Trên mặt đất lập tức xuất hiện 10 vòng tròn lớn màu vàng. Mỗi tổ tiến vào một vòng tròn màu vàng. Lão Châu trưởng lại nhắc nhở, vẫn là câu nói đó, điểm đến là dừng, không được giết người. 77 người lần lượt chắp tay xưng vâng. Lão Châu trưởng để lại hơn 1.000 đạo quan đoàn này là vì kế sinh nhai của dân chúng Ký Châu hành tỉnh. Đương nhiên không hy vọng mọi người vì tranh giành bảo vật mà chết thương quá nữa. Như vậy thì trái với ý định ban đầu. Rất nhanh, 77 người đã chuẩn bị chiến đấu xong xuôi. Lão Châu trưởng ra lệnh một tiếng, hỗn chiến lập tức bắt đầu. 11 người mang số 6 nhìn nhau, sau đó có người tiên phong phát động tấn công. Trần Thiên Kiệt đứng trong góc, không vội ra tay. Trong 11 người này có 3 vị thần đồ hành giả giác thần, 2 vị thiên thần cửu giai, 3 vị thiên thần bát giai, 1 vị thiên thần bậc 7, 2 vị thiên thần bậc 6. Trần Thiên Kiệt muốn thắng quá dễ dàng, một chiêu là có thể đánh bại 10 người còn lại. Nhưng nếu hắn thể hiện quá nôn nóng, lão Châu trưởng sẽ cho rằng hắn ham công lợi lộc, việc phân phát bảo vật sau này có lẽ sẽ không chọn hắn nữa. Chiến đấu trong vòng tròn không ngừng tiếp diễn. 3 vị thần đồ hành giả giác thần kia với thế quét ngang đã đánh bại 7 người còn lại, sau đó dồn ánh mắt lên người Trần Thiên Kiệt. Rõ ràng, họ chuẩn bị loại bỏ tất cả tu sĩ thiên thần trước, sau đó 3 người họ mới phân định thắng bại cuối cùng. Dù sao họ cũng là tu sĩ cùng cảnh giới, chiến lược ngang ngửa, trong thời gian ngắn khó phân thắng bại. Trần thành chủ, đắc tội rồi. 3 người chắp tay với Trần Thiên Kiệt, sau đó quát lớn một tiếng, như sói như hổ lao tới. Họ chỉ muốn đánh Trần Thiên Kiệt ra khỏi vòng tròn màu vàng, không hề muốn làm bị thương Trần Thiên Kiệt. Ký Châu thành có vị trí cực kỳ quan trọng ở Ký Châu hành tỉnh. Vòng quan hệ mà Trần Thiên Kiệt tiếp xúc cũng mạnh hơn họ rất nhiều. Đắc tội Trần Thiên Kiệt đối với họ chẳng có lợi lộc gì. Họ không muốn làm bị thương Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt cũng không nghĩ đến việc làm bị thương họ. Thấy 3 người lao tới, Trần Thiên Kiệt trực tiếp thi triển Đại Thiên Tuần Thú, triển khai lực lượng lĩnh vực, sau đó khẽ quát, lùi, bước. Sắc mặt 3 người đột ngột thay đổi, cơ thể thế mà không chịu khống chế mà lùi về phía sau. Luồng lực lượng lĩnh vực vô hình đó trói buộc trên người họ dù giãy giụa thế nào cũng không thoát ra được. Chuyện này sao có thể? Một thiên thần cửu giai, lực lượng lĩnh vực sao lại mạnh mẽ đến thế? Ngã. Đợi 3 người lùi đến rìa vòng tròn màu vàng, Trần Thiên Kiệt lại khẽ quát một tiếng, ngôn xuất pháp tùy. 3 người lảo đảo, cùng ngã ngồi xuống đất, mông đã ngồi ra ngoài vòng tròn màu vàng. 3 người bị loại. Trần Thiên Kiệt thắng. Lúc này trong đại điện có 20 vạn người hiểu rõ Trần Thiên Kiệt không nhiều, mà những người không hiểu rõ Trần Thiên Kiệt, sau khi thấy cảnh này, lần lượt phát ra tiếng kinh hô. Lực lượng lĩnh vực mạnh thật. Vị thành chủ Ký Châu kia quả nhiên có chút bản lĩnh. Thảo nào hắn có thể dựa vào cảnh giới thiên thần cửu giai mà làm thành chủ của Ký Châu thành. Lão Châu trưởng cũng nhìn Trần Thiên Kiệt đầy ngạc nhiên, trong mắt thoáng qua một tia tán thưởng. Đúng là đời nào cũng có nhân tài xuất hiện. Chương 2880, hỗn chiến diễn ra rất nhanh. 10 vòng tròn vàng lớn, chẳng mấy chốc đã đào thải, chỉ còn lại 10 người. Mà 10 người này chính là những người chiến thắng cuối cùng. Họ đã giành được 10 tỷ thần ngọc cho thành trì của mình. Chúc mừng các ngươi. Lão Châu trưởng mỉm cười hiền hậu, phất tay, 10 luồng sáng lập tức lơ lửng trước mặt 10 người. Bây giờ, các ngươi nên lập đạo tâm độc chú đi. Lão Châu trưởng rất am hiểu lòng người. Lão hiểu rất rõ, nếu để những thành chủ này đem toàn bộ thần ngọc đầu tư vào xây dựng thành trì, họ chắc chắn sẽ dương phụng âm vi, ngoài mặt tuân thủ, nhưng trong lòng chống đối, thậm chí còn mạo hiểm bòn rút chút lợi lộc. Càng không thể nào lập cái gọi là đạo tâm độc chú. Nhưng nếu trích 500 triệu trong 10 tỷ thần ngọc tặng cho cá nhân họ tự nhiên sẽ tích cực lập đạo tâm độc chú. Sau khi nắm lấy luồng sáng, bao gồm cả Trần Thiên Kiệt, 10 người lần lượt lập đạo tâm độc chú. Thề nguyện xong xuôi, 10 người lui xuống. Trần Thiên Kiệt chia 10 tỷ thần ngọc kia thành 2 phần, 1 phần 500 triệu bỏ vào thiên thư, phần còn lại thì cho vào một chiếc càn khôn túi, giữ lại để nộp lên thành chủ phủ. Đến đây, lượng thần ngọc trong thiên thư của Trần Thiên Kiệt đã lên tới con số khổng lồ 3,5 tỷ. Khoai sọ đen nhìn chiếc càn khôn túi trong góc, cảm thán không thôi. Thật là đáng tiếc, nếu 9,5 tỷ thần ngọc kia cũng là của chúng ta, thì tốt biết mấy. Nhưng chủ nhân đã lập đạo tâm độc chú rồi. Những thần ngọc đó tuyệt đối không thể đụng vào, nếu không sẽ dẫn tới lôi kiếp, thân tử đạo tiêu. Trần Thiên Kiệt gật đầu. Y là người biết đủ thường vui. Tùy tiện đánh bại vài tên thần đồ hành giả giác thần, đã có thể nhận được 500 triệu thần ngọc, đã là rất khơi rồi. Cơ hội kiếm tiền kiểu này, đúng là cầu mà không được. Sau khi chia xong thần ngọc, Lão Châu trưởng lại bắt đầu phân phát những luồng sáng bảo vật khác. Mỗi một luồng sáng, Lão Châu trưởng đều phân phát cho người thích hợp nhất. Ví dụ như, trong đó có 65 luồng sáng,
bao bọc chính là những vật liệu luyện khí đỉnh cao. Những vật liệu luyện khí này, lão Châu trưởng sẽ ưu tiên phân cho người của Vũ Khố Tư và bắt họ lập đạo tâm độc chú, chỉ được tự lấy 1/10, 9 phần còn lại phải xung công. Vật liệu luyện khí dư thừa thì tặng cho những thế lực luyện khí đỉnh cao trong dân gian. Chỉ cần là thế lực của Ký Châu hành tỉnh, bất kể là công hay tư, có thể có sự thăng tiến, đều có lợi cho Ký Châu hành tỉnh. Ngoài thần ngọc và vật liệu luyện khí, lão Châu trưởng còn phân phát các loại thần kỹ, công pháp, thiên tài địa bảo, cực phẩm thần khí cho những người có nhu cầu. Ví dụ như công pháp, có một số thiên thần không thể tu luyện tới cảnh giới thần đồ hành giả, lại có một số thần đồ hành giả không thể tu luyện tới cảnh giới bán thần. Họ là những người được ưu tiên hàng đầu. Tu Di thần tông của Trần Thiên Kiệt có thể tu luyện tới cảnh giới bán thần đại viên mãn, nên không tranh giành với họ. Rất nhanh, hơn 1.000 luồng sáng đã phân phát, chỉ còn lại 203 luồng cuối cùng. Lão Châu trưởng nhìn quanh bốn phía, chậm rãi nói, bây giờ còn lại 203 luồng sáng, mỗi một luồng sáng đều đại diện cho một món bảo vật thánh linh. Như mọi người đã biết, bảo vật thánh linh không phải là vũ khí, mà là bảo vật sở hữu các loại năng lực đặc biệt. Chúng ta vẫn theo quy củ cũ, phát từng món một, ai thích hợp với bảo vật này hơn, thì bảo vật đó thuộc về người đó. Dưới đây, xin mời các luyện khí sư tại chỗ bước lên một bước. Lời vừa nói ra, Trần Thiên Kiệt khẽ nhướng mày. Vật liệu luyện khí chẳng phải đã phát xong rồi sao? Chẳng lẽ món bảo vật thánh linh dưới đây có liên quan đến đạo luyện khí? Sẽ là cái gì đây? Trần Thiên Kiệt bước lên một bước. Tôn Hỷ, Phó Vân Hy cũng lần lượt bước lên, nhìn quanh bốn phía, trong 20 vạn người, số người bước lên có tới tận 1 vạn. Lão Châu trưởng thấy số lượng quá đông, bèn thực hiện một lần sàng lọc, nói, bây giờ xin mời học đồ luyện khí nhất phẩm, luyện khí sư nhị phẩm, đại sư luyện khí tam phẩm, tứ phẩm luyện khí tông sư cùng với ngũ phẩm luyện khí thánh sư lui xuống. Sao xác? Câu nói này đã đào thải đi phần lớn luyện khí sư. 1 vạn người ban đầu, chỉ còn lại 83 người. Trên mặt lão Châu trưởng lộ ra một nụ cười, nói, còn lại 83 người, vậy thì dễ làm rồi. Ta nói cho các ngươi biết trước, món bảo vật thánh linh ta sắp đưa ra là vật gì. Sau đó, chúng ta lại tiến hành vòng sàng lọc cuối cùng. Lão Châu trưởng vẫy tay, một luồng sáng bay tới trước người, thần quang tan đi, lộ ra chân dung. Chỉ thấy, đó là một chiếc đỉnh đồng nhỏ bằng bàn tay trẻ sơ sinh. Lão Châu trưởng giới thiệu, vật này tên là Anh Đồng Phương Đỉnh, chính là luyện khí trì cấp bậc bảo vật thánh linh. Như mọi người đã biết, phẩm cấp cao nhất của vũ khí là cực phẩm thần khí, mà phẩm cấp cao nhất của luyện khí trì chính là bảo vật thánh linh. Có được Thanh Đồng Phương Đỉnh cấp bậc bảo vật thánh linh mới có tư cách luyện chế thần vật trí tôn. Chương 2881. Đừng thấy chiếc đỉnh đồng vuông này nhỏ bé, chỉ bằng bàn tay, thực tế nó có thể phóng đại đến 100 trượng chiều dài chiều rộng. Ngọn lửa bên trong đỉnh đồng vuông chính là một trong những ngọn lửa mạnh nhất thế gian, tam mùi chân hỏa. Giá thị trường rơi vào khoảng 600 triệu thần ngọc, hơn nữa là hàng hiếm có tiền cũng khó mua được. Ta hy vọng người sở hữu nó là người thực sự cần đến nó, và là người có thể cống hiến cho Đại Tần. Lời vừa thốt ra, mắt Trần Thiên Kiệt lập tức sáng rực, trong lòng cũng trở nên nóng hổi. Tuy hắn đã mua luyện khí trì huyết phượng cấp bậc cực phẩm thần khí, nhưng huyết phượng nhiều nhất chỉ có thể giúp hắn trở thành luyện khí thần sư thất phẩm. Nhưng nếu hắn muốn trở thành bát phẩm luyện khí trí tôn, thì bắt buộc phải sở hữu một chiếc luyện khí trì cấp bậc bảo vật thánh linh của riêng mình. Lão Châu trưởng cũng đã nói, luyện khí trì cấp bậc bảo vật thánh linh không chỉ giá cả đắt đỏ, mà còn là hàng hiếm có tiền cũng không mua nổi. Hiện tại chẳng phải là cơ hội tốt nhất để có được luyện khí trì thánh linh sao? Bảo vật thánh linh là phẩm cấp cao nhất của luyện khí trì. Chỉ cần có được chiếc đỉnh đồng vuông này, sau này bản thân sẽ không bao giờ phải thay đổi luyện khí trì nữa. Tiếp theo, chúng ta tiến hành vòng sàng lọc cuối cùng. Lão Châu trưởng nhìn quanh 83 người, chậm rãi nói, bây giờ xin những người đã sở hữu luyện khí trì cấp bậc bảo vật thánh linh cùng với luyện khí thần sư lục phẩm hãy lui xuống. Phó Vân Hy thở dài bất lực, lặng lẽ lui xuống. Với tư cách là tổng tư lệnh của Ký Châu hành tỉnh tổng tư vũ khố, Phó Vân Hy đương nhiên là người sở hữu luyện khí trì cấp bậc bảo vật thánh linh. Trong 83 người, tiếng thở dài không ngừng vang lên. Những người rút lui đó đều chỉ là luyện khí thần sư lục phẩm, chứ không giống như Phó Vân Hy, rút lui chỉ vì nội tình quá mạnh. Rất nhanh, trên sân chỉ còn lại 3 người. Tư lệnh Tôn Hỷ của tỉnh hội Thần Châu Vũ Khố Tư, thành chủ Ký Châu Trần Thiên Kiệt, cùng với gia chủ Hứa gia Hứa Văn Xương. Hứa Văn Xương này, Trần Thiên Kiệt từng gặp ở Quỷ Thị. Người ta đều nói Hứa gia chính là thế lực luyện khí dân gian đứng đầu trong 10 thế lực lớn của Ký Châu hành tỉnh. Hứa Văn Xương là gia chủ Hứa gia, càng là người có hy vọng trở thành vị bát phẩm luyện khí trí tôn thứ hai
của Ký Châu Hành Tỉnh. Vị bát phẩm luyện khí trí tôn đầu tiên, tự nhiên chính là Phó Vân Hy, Hứa Văn Sương, lúc đó muốn đấu giá cực đạo huyết tinh nham do Trần Thiên Kiệt bán ra, kết quả lại bị tộc tỳ hưu giàu có hào phóng đấu mất. Trần thành chủ thấy Trần Thiên Kiệt không lui xuống, Phó Vân Hy hơi nhíu mày, cứ ngỡ Trần Thiên Kiệt thất thần, liền trầm giọng nhắc nhở, ngươi ngẩn người làm gì, còn không mau lui xuống. Đây là cuộc so tài giữa Tư lệnh Tôn và Hứa gia chủ, ngươi gấp vui cái gì? Phong Lan cũng chớp mắt, tò mò nhìn về phía Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt quay đầu nhìn Phó Vân Hy một cái, nhếch miệng cười nói, tại sao ta lại không thể góp vui? Ta cũng là luyện khí thần sư thất phẩm mà. Ngươi... Phó Vân Hy cười nhạo một tiếng nói, một tên thiên thần cửu giai long, còn chưa mọc đủ như ngươi, mà cũng là luyện khí thần sư thất phẩm, đừng có buồn cười. Trần Thiên Kiệt biểu môi, nhún vai, không phản bác. Hắn thích dùng sự thật để nói chuyện. Ô, thấy Trần Thiên Kiệt cũng nằm trong ba người, trên mặt lão Châu trưởng lộ ra một nụ cười, nói, tiểu thành chủ, ngươi là quên thất thần nên quên lui xuống, hay là muốn lấy thân phận tiên sư luyện khí lục phẩm để thử vận may đây? Nghe lão Châu trưởng nói vậy, mọi người lần lượt đổ dồn ánh mắt lên người Trần Thiên Kiệt. Trên sân vang lên những tiếng bàn tán xôn xao. Đó chẳng phải là thành chủ Ký Châu vừa mới nhận được thần ngọc sao? Hắn nhảy ra góp vui cái gì? Chẳng lẽ hắn muốn nói, bản thân cũng là luyện khí thần sư thất phẩm sao? Nực cười. Không lo làm tốt chức trách thành chủ của mình, lại chạy ra làm trò hề, làm xung số, không thấy xấu hổ sao? Nhận được 500 triệu thần ngọc, còn chưa đủ, còn muốn nhận được một món bảo vật thánh linh trị giá 600 triệu, nằm mơ đi. Đúng vậy, đúng vậy. Lúc này không chỉ những người qua đường không rõ sự tình buông lời mỉa mai trâm trọc Trần Thiên Kiệt, mà ngay cả những người quen cũ của Trần Thiên Kiệt cũng đều nhíu mày, đầy vẻ nghi hoặc. Không hiểu tại sao Trần Thiên Kiệt lại muốn nhảy ra làm bộ làm tịch vào lúc này. Có phải hắn thấy lão Châu trưởng biểu hiện quá hòa ái, nên tự cho rằng mình có làm càng thì lão Châu trưởng cũng sẽ không trách phạt. Vậy là hắn chưa từng thấy lão Châu trưởng đội tiêu diệt phân bộ liên bang lớn nhất của Ký Châu Hành Tỉnh, khi đó giết người không chớp mắt như thế nào. Chương 2882, Ngưng Đông và Nam Hoài Liệt nhìn nhau. Trần Thiên Kiệt hiểu về luyện khí, điều này họ đều biết. Bởi vì trong vòng thi thứ 3 để tranh cử thành chủ, Trần Thiên Kiệt đã dùng con đường luyện khí, ác thẳng vào mặt Bách Lý Kim Ô. Nhưng khi đó, Trần Thiên Kiệt luyện chế là cực phẩm thần khí. Tiên sư luyện khí lục phẩm không thèm để ý. Ký Châu Hành Tỉnh có 3 triệu thần châu, đa số tư trưởng vũ khố tư của các thần châu đều là tiên sư luyện khí lục phẩm. Vì vậy, chỉ xét về mặt quan chức, tiên sư luyện khí lục phẩm đã có ít nhất 2 triệu người. Đây còn chưa tính đến tiên sư luyện khí lục phẩm trong dân gian. Nếu tính cả dân gian, số lượng này sẽ còn nhiều hơn nữa. Nhưng khi phẩm cấp luyện khí sư đạt đến thất phẩm, thì hoàn toàn khác, thuộc loại cá chép hóa rồng ở con đường luyện khí. Bởi vì dù là học đồ luyện khí nhất phẩm hay tiên sư luyện khí lục phẩm, về bản chất thì cũng không có sự khác biệt quá lớn. Họ luyện chế đều là các loại binh khí, đao thương kiếm kích vũ pháp câu liêm, còn có một số vũ khí phòng thủ. Nhưng luyện khí thần sư thất phẩm luyện chế lại là bảo vật thánh linh. Phạm vi của bảo vật thánh linh rất rộng. Từ tháp phòng thủ thánh linh trị giá hơn 1.000 vạn thần ngọc, đến chiến thuyền cấp ức trị giá 10 ức, tất cả đều là bảo vật thánh linh. Có thể nói, bảo vật thánh linh đã hoàn thiện thị trường bảo vật của thần giới. Chỉ cần có thể trở thành luyện khí thần sư thất phẩm, đến bất cứ nơi nào, đều sẽ được các đại thế lực chiêu đãi và lôi kéo. Ngươi, nếu là luyện khí thần sư thất phẩm, đứng ở vị trí cao, vung tay hô hào, tuyên bố muốn gia nhập một thế lực, thì những cành ô liu sẽ nhanh chóng nhấn chìm ngươi. Không nói gì khác, chỉ nói đến Ký Châu Hành Tỉnh, với tư cách là hành tỉnh mạnh nhất trong 13 châu. Trong dân gian có 10 đại thế lực luyện khí, Hứa gia là đứng đầu trong 10 đại thế lực đó. Nhưng gia chủ Hứa gia là Hứa Văn Xương, cũng chỉ là luyện khí thần sư thất phẩm. Trả một Ký Châu Hành Tỉnh lớn như vậy, chỉ có Phó Vân Hy là luyện khí trí tôn bát phẩm. Có thể thấy, giá trị của luyện khí thần sư thất phẩm lớn đến nhường nào. Đối với đa số luyện khí sư, giấc mơ của họ chính là trở thành luyện khí thần sư thất phẩm. Thất phẩm đã là đỉnh cao đối với họ rồi. Gần như không ai dám mơ tưởng trở thành bát phẩm luyện khí trí tôn. Thật quá khó khăn, khó hơn việc chứng đạo thành thần gấp nhiều lần. Vì vậy, khi thấy Trần Thiên Kiệt vẫn đứng tại chỗ không lui xuống, Ngưng Đông và Nam Hoài Liệt tỏ ra rất ngạc nhiên. Nam Hoài Liệt nhíu mày nói, Trần thành chủ, chẳng lẽ thật sự đang khoe mẽ sao? Ngưng Đông trầm giọng nói, ngươi và ta cũng xem như hiểu rõ hắn. Hắn không nên làm loại chuyện ngu ngốc tự hại như vậy. Chẳng lẽ hắn thật sự là luyện khí thần sư thất phẩm? Nếu thật sự như vậy, với thiên phú tu luyện và thiên phú luyện khí của hắn, chỉ là một thành chủ, thật là lãng phí nhân tài. Nam Hoài Liệt gật đầu nói,
phải xem trước, xem hắn có thật sự có bản lĩnh hay không. Ngân Đông cũng gật đầu, sau đó ánh mắt hướng về Trần Thiên Kiệt, ngồi chờ Trần Thiên Kiệt biểu diễn. Trong đám đông, Hoàng Nhất lặng lẽ nhìn Trần Thiên Kiệt, không nói một lời nào, biểu cảm trên khuôn mặt cũng bình tĩnh như mặt nước, không hề dao động. Nàng không quan tâm Trần Thiên Kiệt có phải là luyện khí thần sư thất phẩm hay không, chỉ biết Trần Thiên Kiệt là người bạn duy nhất của nàng. Nếu có ai muốn giết Trần Thiên Kiệt, dù là Bách Lý Kim Ô hay là lão châu trưởng bị trêu chọc tức giận, nàng nhất định sẽ ra tay. Giống như lời nàng đã nói với Bành Liệt Hổ trước kia. Sĩ vì chi kỷ tử. Trong góc, Long Tam Thái tử mặc một bộ bạch bào, hai tay sau lưng, kinh ngạc nhìn Trần Thiên Kiệt đang đứng trước mặt châu trưởng. Đại thống lĩnh giải tướng, cánh tay to lớn, lặng lẽ đứng bên cạnh Long Tam. Long Tam kinh ngạc nói, không ngờ huynh đệ của ta lại còn là một luyện khí thần sư thất phẩm. Trước đây Tôn Binh đã báo cáo với ta, nói hắn là tiên sư luyện khí lục phẩm, ta đã rất kinh ngạc rồi. Trần huynh đệ, ngươi rốt cuộc còn giấu bao nhiêu bí mật nữa a? Chương 2883. Tam Thái tử. Tướng Quân Giải bên cạnh nhướng đôi lông mày rậm, nói, ngài thực sự cho rằng hắn là luyện khí thần sư thất phẩm sao? Lục phẩm và thất phẩm, tuy chỉ chênh lệch một phẩm, nhưng lại là khác biệt một trời một vực đấy. Thiên phú của hắn thực sự tốt đến vậy sao? Long Tam Thái tử nói, ta tuy mới từ Long Cung đến nhân gian không lâu, Trần huynh đệ cũng là người đầu tiên ta kết giao. Có lẽ trong mắt ngươi, ta không rành thế sự, khó lòng nhìn người, nhưng đừng quên trong huyết mạch của tộc Thần Long chảy xuôi rất nhiều thiên phú. Nhìn ngươi, chính là môn thiên phú đầu tiên ta giác tỉnh được. Ta nhìn ra được, hắn là thành tâm kết giao với ta. Hơn nữa, quang minh lỗi lạc, tuyệt đối không phải là kẻ tiểu nhân chỉ biết khoe khoang. Hắn đã nói mình là luyện khí thần sư thất phẩm, vậy thì nhất định là luyện khí thần sư thất phẩm. Tướng Quân Giải gật đầu, không nói thêm gì nữa. Với tư cách là đại thống lĩnh của tộc Thần Long, tướng Quân Giải hiểu rõ Thần Long hơn bất kỳ chủng tộc nào. Trong huyết mạch của Thần Long quả thực chảy xuôi rất nhiều thiên phú. Long Tam Thái tử đã nói như vậy thì chắc chắn không sai. Lúc này, bên cạnh lão châu trưởng, Bách Lý Kim Ô khinh miệt nhìn Trần Thiên Kiệt, nói, Trần Thành Chủ, lời đừng nói quá đầy, cẩn thận kẻo trẹo lưỡi. Nếu ngươi thực sự là luyện khí thần sư thất phẩm, liệu có thèm khát cái chức vị thành chủ Ký Châu này sao? Ngươi đã sớm liều mạng mà leo lên Tỉnh Hội Thần Phủ, thậm chí là Ký Châu Phủ rồi. Trần Thiên Kiệt nhìn về phía Bách Lý Kim Ô, chắp tay với lão châu trưởng, khẳng khái nói, Bách Lý đại nhân nói lời này là ý gì? Tại sao ta nhất định phải leo lên cao? Chẳng lẽ bách tính ở Ký Châu Thành lại không xứng với một vị phụ mẫu quan có năng lực xuất chúng như ta sao? Ta cũng là con dân của Đại Tần, cũng muốn đóng góp một phần công sức cho Đại Tần đế quốc. Năm đó, lão châu trưởng vì bảo vệ bách tính ở Ký Châu hành tỉnh, thà phong tỏa đường lui của chính mình, chém diệt lòng từ bi của bản thân đối với Ký Châu Thành, cũng phải dùng đại thần thông phong tỏa toàn bộ Ký Châu Thành. Đây là khí phách hiệp nghĩa nhường nào? Này, ta là hậu bối, noi gương lão châu trưởng tiền bối, ở chức vị thành chủ Ký Châu này, tận tâm tận lực vì bách tính Ký Châu Thành, ta có lỗi sao? Bách Lý đại nhân, hà cớ gì lấy lòng tiểu nhân, đo lòng quân tử, phục. Lời vừa nói ra, Ngân Đông suýt chút nữa bật cười thành tiếng. Tiểu gia hỏa này, thật là giết người chu tâm mà. Bách Lý Kim Ô vốn chỉ muốn nhổ một bãi nước bọt lên người hắn, không ngờ Trần Thiên Kiệt trực tiếp phản thủ úp một cái bô lên đầu Bách Lý Kim Ô. Cao, thật sự là cao. Ngân Đông ở bên này vui vẻ xem kịch, còn Bách Lý Kim Ô thì tức đến nghiến răng nghiến lợi, đỉnh đầu muốn bốc khói luôn rồi. Mãn đại nhân, khi nào thì đo lòng quân tử? Trần thành chủ, cơm có thể ăn bậy, nhưng lời không thể nói bậy. Câu nói này của hắn gần như được nặn ra từ kẽ răng, nhìn bộ dạng đó, hận không thể nuốt sống Trần Thiên Kiệt. Được rồi. Lúc này, lão châu trưởng phất tay, nói, đều đừng cãi nhau nữa. Một tia tàn hồn này của ta đã tái hiện nhân gian, thì cũng chẳng còn bao nhiêu thời gian trước khi tiêu tán. Việc cần làm bây giờ là giao 203 món bảo vật thánh linh này cho những người cần chúng. Sau đó, lại để lại thần vật trí tôn tại Ký Châu hành tỉnh. Trần Thiên Kiệt và Bách Lý Kim Ô lập tức im bặt. Lão châu trưởng hướng ánh mắt về phía ba người Trần Thiên Kiệt, Hứa Văn Xương, Tôn Hỷ, chậm rãi nói, cả ba người các ngươi đều nói mình là luyện khí thần sư thất phẩm, nhưng dù sao cũng phải kiểm chứng một phen. Hơn nữa cho dù kiểm chứng xong, Thanh Đồng Phương Đỉnh chỉ có một cái, các ngươi vẫn phải phân cao thấp một lần nữa. Thời gian của ta không còn nhiều, nên không thể để các ngươi luyện chế một món bảo vật thánh linh ngay tại chỗ được. Cho dù là món tháp phòng thủ thánh linh đơn giản nhất, không có 1 năm cũng khó mà hoàn thành. Cho nên, ta đã nghĩ ra một cách. Mỗi người các ngươi hãy luyện chế một viên bảo thạch cốt lõi của tháp phòng thủ thánh linh.
Ai cũng biết, mọi công kích của tháp phòng thủ thánh linh đều phun ra từ viên bảo thạch trắng khổng lồ đó. Nếu có thể luyện chế ra bảo thạch cốt lõi, tức là đã có năng lực luyện chế tháp phòng thủ thánh linh. Cũng đồng nghĩa với việc sở hữu phẩm cấp luyện khí thần sư thất phẩm. Hơn nữa chỉ luyện chế bảo thạch trắng, thời gian ngắn hơn, thường chỉ cần 1 tháng là đủ. Các ngươi hãy luyện chế trước đi. Nếu chỉ có một người thành công, nghĩa là 2 người kia nói dối, trong 3 người các ngươi, chỉ có một vị luyện khí thần sư thất phẩm. Nếu cả 3 đều luyện chế thành công, vậy thì ai luyện chế ra bảo thạch trắng đạt chuẩn trước, người đó sẽ có được thanh đồng phương đỉnh. Cuộc thi cứ quyết định như vậy đi, các ngươi chuẩn bị vật liệu cần thiết trước đi. Chương 2884 là... Theo lời của lão châu trưởng, 3 người Trần Thiên Kiệt lập tức chắp tay đáp lời, sau đó bắt đầu chuẩn bị vật liệu luyện khí. Luyện chế bạch thạch của tháp phòng thủ thánh linh cần 3 loại vật liệu luyện khí: vạn năm cực phẩm tinh phách hàng ngọc, chất lượng cao cực đạo huyết tinh nham, tinh huyết yêu vương cảnh thần đồ. Cực đạo huyết tinh nham Trần Thiên Kiệt là thứ không thiếu nhất, còn vạn năm cực phẩm tinh phách hàng ngọc và tinh huyết yêu vương cảnh thần đồ thì Trần Thiên Kiệt vốn không có. Nhưng sau khi phát hiện ra tổng tư vũ khố vật liệu cát, Phó Vân Hy vì bịt miệng Trần Thiên Kiệt đã cho y một chiếc càn khôn túi có giá trị 500 triệu thần ngọc. Bên trong càn khôn túi chứa đầy các loại vật liệu cần thiết để luyện chế bảo vật thánh linh. Từ chiếc càn khôn túi đó, Trần Thiên Kiệt thuận lợi tìm được một phần vạn năm cực phẩm tinh phách hàng ngọc và tinh huyết yêu vương cảnh thần đồ. Dù không nhiều, nhưng luyện chế một viên bạch thạch vẫn là không có vấn đề. Khi 3 người chuẩn bị xong vật liệu và lấy ra luyện khí trì cấp bậc cực phẩm thần khí của mình, cuộc thi luyện khí lập tức bắt đầu. Trần Thiên Kiệt đại não vận chuyển nhanh chóng, hồi tưởng lại ghi chép về tháp phòng thủ thánh linh trong cuốn bí quyết thánh linh mà sư tôn Phân Võ Giang đã ban cho. Trần Thiên Kiệt thúc giục luyện khí trì huyết phượng, lập tức từ trong hồ phun trào ra ngọn lửa niết bàn chi hỏa dữ dội. Trần Thiên Kiệt lấy phương pháp luyện khí của địch gia làm nền tảng kỹ thuật, trước tiên ném vạn năm cực phẩm tinh phách hàng ngọc vào trong, luyện hóa nó thành hình dạng bạch thạch trong suốt như pha lê. Quá trình này, Trần Thiên Kiệt mất 7 ngày. Dù y đã rất cẩn thận, nhưng phương pháp luyện khí của địch gia quá mạnh, Trần Thiên Kiệt vẫn hoàn thành giai đoạn này trước Hứa Văn Xương và Tôn Hỷ. Còn Hứa Văn Xương và Tôn Hỷ sau khi luyện xong hàng ngọc đều mất 9 ngày. Trần Thiên Kiệt đã chiếm được lợi thế. Hoàn thành vòng thứ nhất, Trần Thiên Kiệt lại đưa những viên cực đạo huyết tinh nham tinh phẩm vào trong. Để giành chiến thắng một cách thuyết phục hơn, Trần Thiên Kiệt không sử dụng những viên cực đạo huyết tinh nham của người ma, tác gia cấp nguyệt, mà dùng những viên cực đạo huyết tinh nham của người ma, tác gia cấp nhật. Như vậy, không chỉ tỷ lệ thành công cao hơn, mà chất lượng viên ngọc trắng được luyện chế cũng sẽ cao hơn. Sau khi cực đạo huyết tinh nham được đưa vào luyện khí trì, Trần Thiên Kiệt trước tiên luyện nó thành một luồng năng lượng màu đỏ máu, sau đó toàn tâm toàn ý dồn luồng năng lượng này vào viên ngọc trắng, hình thành nên một lõi giúp viên ngọc trắng lưu trữ năng lượng. Năng lượng của tháp phòng thủ thánh linh sẽ trước tiên dồn vào bộ phận lõi lưu trữ năng lượng này, rồi sau đó thông qua lớp vỏ ngoài bằng ngọc hàn băng mà tỏa ra. Vì vậy, vòng này là quan trọng nhất, cũng khó khăn nhất. Toàn bộ quá trình, Trần Thiên Kiệt đã dùng trọn vẹn 11 ngày. Tôn Hỷ và Hứa Văn Xương đã nhanh chóng, nhưng vẫn mất 15 ngày. Như vậy, 2 vòng cộng lại, Trần Thiên Kiệt chỉ dùng 18 ngày, hơn hẳn Tôn Hỷ và Hứa Văn Xương tới 6 ngày. Về cơ bản, Trần Thiên Kiệt đã giành được điểm quyết định. Ngày thứ 19, Trần Thiên Kiệt sau một thời gian nghỉ ngơi ngắn, bắt đầu vòng cuối cùng để luyện chế viên ngọc trắng. Hắn đưa tinh huyết yêu vương cảnh thần đồ vào luyện khí trì, trước tiên luyện hóa thành một luồng năng lượng, sau đó dồn vào vỏ ngọc và lõi đá. Bước này chủ yếu là để ban cho viên ngọc trắng linh tính, nhưng không đến mức sinh ra khí linh. Chỉ khi viên ngọc trắng có linh tính, việc luyện chế các bộ phận khác của tháp phòng thủ thánh linh sau này mới có thể tập hợp tất cả linh tính lại, từ đó sinh ra một khí linh hoàn chỉnh. Và khí linh hoàn chỉnh này sẽ có thể điều khiển toàn bộ tháp phòng thủ thánh linh. Quá trình này là đơn giản nhất trong 3 vòng, Trần Thiên Kiệt chỉ mất 5 ngày để hoàn thành. Lúc này, thời gian luyện khí đã trôi qua 23 ngày. Tiếp theo, Trần Thiên Kiệt lại dùng 2 ngày để hoàn thiện các chi tiết của viên ngọc trắng. Và cuối cùng, vào ngày thứ 26, Trần Thiên Kiệt đã thành công luyện chế viên ngọc trắng. Chương 2885. Mà lúc này, Tôn Hỷ cùng Hứa Văn Xương mới chỉ vừa bắt đầu luyện hóa yêu vương tinh huyết. Lão châu trưởng đại nhân, vãn bối luyện thành rồi. Khi giọng nói của Trần Thiên Kiệt vang lên, đám đông đang buồn ngủ lúc nãy lập tức tỉnh táo lại. Tất cả mọi người đều nhìn Trần Thiên Kiệt với ánh mắt nóng rực. Tôn Hỷ cùng Hứa Văn Xương cũng bỗng nhiên sững sờ, kinh ngạc nhìn về phía Trần Thiên Kiệt bên cạnh mình. Nhanh như vậy sao? Chuyện này làm sao có thể?
Lão Châu trưởng nheo mắt nhìn Trần Thiên Kiệt, lạnh lùng nói, tiểu tử, năm đó, khi ta còn làm châu trưởng, ở Ký Châu hành tỉnh, người đời gọi ta là toàn tài, bởi vì ta không chỉ có thiên phú tu hành xuất chúng, năng lực chính trị hơn người, nhạm độ má, và châu trưởng, nhăm nát, nhiều chứng nham nát, sau chỉ ta tắt cha ta trà ta tắt tài trà to thái, tắt ta. Mà còn là một trong hai vị bát phẩm luyện khí trí tôn duy nhất trên quan trường Ký Châu. Nếu ngươi dám lừa gạt ta, bản đại nhân sẽ giết ngươi. Cảm nhận được sự lạnh lẽo trong mắt lão Châu trưởng, Trần Thiên Kiệt cảm thấy lạnh sống lưng. Lão Châu trưởng trước đó thể hiện ra quá nhân từ đến mức Trần Thiên Kiệt gần như quên mất vị lão nhân trước mắt này chính là tồn tại cường đại từng dẫn binh tiêu diệt phân bộ lớn nhất của liên bang. Mặc dù lão Châu trưởng chỉ còn lại một đạo tàn hồn, nhưng khí thế bá đạo vừa xuất hiện vẫn khiến lòng bàn chân Trần Thiên Kiệt lạnh buốt, sau lưng trong nháy mắt đã ướt đẫm mồ hôi lạnh. Mẫm đại nhân. Trần Thiên Kiệt cố giữ bình tĩnh, chắp tay cúi đầu nói, vãn bối đối với tác phẩm của mình có lòng tin. Hô. Lão Châu trưởng tùy tay vẫy một cái, viên bảo thạch màu trắng lập tức bay đến trước mắt. Tàn hồn nhìn lên nhìn xuống đánh giá một phen, lông mày ban đầu nhíu lại, sau đó lại dần giãn ra, trong mắt dần lộ ra một tia kinh ngạc. Lão Châu trưởng kinh ngạc nhìn Trần Thiên Kiệt, nói, không ngờ, thành chủ Ký Châu đương nhiệm lại là bậc đại tài như ngươi, đây đúng là phúc của bách tính Ký Châu. Trần thành chủ, viên bảo thạch màu trắng này của ngươi không những không có chút tì vết nào, mà phẩm chất còn cao đến mức vô lý. Ta tuyên bố, chiếc thanh đồng phương đỉnh này thuộc về ngươi. Nói đoạn, lão Châu trưởng vung tay lên, chiếc đỉnh đồng nhỏ bằng bàn tay lập tức bay đến trước mặt Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt đón lấy thanh đồng phương đỉnh, vẻ mặt đầy kích động, chắp tay tạ ơn, đa tạ lão Châu trưởng đại nhân. Có được chiếc thanh đồng phương đỉnh này, Trần Thiên Kiệt sau này không cần phải thay đổi luyện khí trì nữa. Suy cho cùng, bảo vật thánh linh chính là cấp bậc cao nhất của luyện khí trì. Chỉ là sau khi cất thanh đồng phương đỉnh đi, Trần Thiên Kiệt hơi nhíu mày, hỏi lừa đen đang ở trong thiên thư, lừa đen, không phải trước đó ngươi nói trong vòng 3 ngày ta có thể đột phá cảnh giới thần đồ hành giả sao? Hiện tại đã qua hơn 20 ngày rồi, tại sao ta vẫn chưa đột phá? Lừa đen vội vàng giải thích, chủ nhân, vốn dĩ, nếu mọi chuyện thuận lợi, thì quả thực có thể giúp ngài đột phá trong vòng 3 ngày. Nhưng ngay khi ta sắp luyện hóa xong một thành năng lượng cuối cùng, ngài lại đột nhiên mở cuộc thi luyện khí. Nếu ta mạo muội luyện hóa năng lượng giúp ngài đột phá, thì ngài luyện khí chắc chắn sẽ thất bại, cho nên ta mới kéo dài đến tận bây giờ. Giọng điệu của lừa đen tỏ ra rất âm ức. Trần Thiên Kiệt lập tức nhận ra là mình đã hiểu lầm lừa đen, vội vàng áy náy xin lỗi lừa đen. Đại anh Tuấn nói không sai, quá trình luyện khí cần sự yên tĩnh tuyệt đối, thông suốt tuyệt đối không được để người khác quấy rầy. Một khi đột phá cảnh giới, lúc đang luyện khí, quá trình luyện khí đột ngột bị gián đoạn rất dễ gây đổ lò. Vật liệu luyện khí trong luyện khí trì cũng sẽ bị phế bỏ. Xin lỗi, là chủ nhân hiểu lầm ngươi rồi. Trần Thiên Kiệt liên tục xin lỗi, sau đó hỏi, vậy nếu bây giờ ta muốn đột phá thì cần khoảng bao lâu? Lừa đen nói, nhiều nhất là 3 canh giờ. 3 canh giờ. Mắt Trần Thiên Kiệt sáng lên. Bản thân mình, cuối cùng, cũng sắp đột phá thần đồ hành giả rồi sao? Khoảnh khắc này, hắn đã đợi rất lâu rồi. Chương 2886. Wow! Giờ phút này, theo việc lão Châu trưởng giao chiếc đỉnh đồng cho Trần Thiên Kiệt, hiện trường lập tức vang lên một trận xôn xao. Hành động này của lão Châu trưởng, chẳng lẽ ngụ ý rằng, vì thành chủ Ký Châu họ Trần kia, thật sự là luyện khí thần sư thất phẩm. Gã thật lợi hại, tuổi còn trẻ mà đã có thiên phú luyện khí bậc này. Luyện khí thần sư thất phẩm đó, dù là ở Ký Châu hành tinh hùng mạnh nhất, cũng chẳng có mấy người. Bách Lý Kim Ô nói không sai, hắn chỉ là một thành chủ, thật sự là quá uổng phí tài năng. Hắn không chỉ luyện khí nhanh hơn, lão Châu trưởng còn nói, bảo vật hắn luyện chế ra, ngay cả phẩm chất cũng cực kỳ xuất sắc. Với thân phận thành chủ, áp đảo cả tư trưởng của tỉnh hội Thần Châu Vũ Khố Tư, cùng với gia chủ Hứa gia đứng đầu 10 thế lực luyện khí lớn, thật sự là quá trâu bò rồi. Chiếc đỉnh đồng kia không thuộc về hắn thì còn ai vào đây? Theo ta thấy, năng lực luyện khí của hắn chỉ đứng sau tổng tư trưởng đại nhân Phó Vân Hy của tổng tư Vũ Khố. Một kẻ khiến người ta kinh ngạc. Trong đám đông, Hòa Nhất khẽ nhếch môi. Mọi người tán dương Trần Thiên Kiệt, tán dương người bạn duy nhất của nàng, khiến Hoàng Nhất cũng có cảm giác tự hào. Tam thái tử liếc nhìn giải tướng một cái, mỉm cười nói, ngươi xem, ta đã bảo mà, hắn đã nói là làm được, thì chắc chắn sẽ làm được. Trên mặt giải tướng lộ ra một nụ cười. Tam thái tử vừa rời Long Cung đã có thể kết giao với một người bạn yêu nghiệt như vậy, hắn cũng cảm thấy vui mừng thay cho Tam thái tử. Quan trọng hơn là, trước khi luyện khí,
Trần Thiên Kiệt đã chụp một cái chậu cất lên đầu Bách Lý Kim Ô. Điều này khiến giải tướng cảm thấy vô cùng hả giận, nhìn Trần Thiên Kiệt càng lúc càng thuận mắt. Phía bên kia, Ngân Đông và Nam Hoài Liệt nhìn nhau, đều thấy được vẻ kinh ngạc nồng đậm trong mắt đối phương. Ngân Đông thở dài, xem ra chúng ta vẫn là đã xem thường vị Trần thành chủ này rồi. Nam Hoài Liệt hít sâu một hơi, nói, không ngờ thiên phú luyện khí của hắn lại còn vượt qua cả Tôn Hỷ. Nếu không phải cảnh giới của hắn quá thấp, hắn thậm chí còn kết hợp làm tư trưởng của tỉnh hội Thần Châu Vũ Khố Tư hơn cả Tôn Hỷ. Quan chức của Tôn Hỷ cao hơn Trần thành chủ nhiều lắm. Ngân Đông nói, ai nói không phải chứ. Khi nhìn về phía Trần Thiên Kiệt lần nữa, ý định lôi kéo trong lòng Ngân Đông càng trở nên đậm nét. Nàng và Bách Lý Kim Ô là đối thủ. Trần Thiên Kiệt lại đứng ở thế đối lập với Bách Lý Kim Ô. Kẻ thù của kẻ thù chính là bằng hữu. Huống hồ, kẻ thù của kẻ thù này lại còn là một yêu nghiệt có thiên phú xuất chúng đến thế. Tương lai của Trần Thiên Kiệt thật là sáng lạng. Không xa đó, Nhìn Trần Thiên Kiệt đang đầy khí thế trước mặt, mắt Phong Lan bỗng trở nên sáng rực. Trần hiền đệ, thật không ngờ, ngươi lại có thiên phú luyện khí xuất chúng đến vậy. Người ta đều nói Hứa Văn Xương sẽ trở thành vị bát phẩm luyện khí trí tôn thứ hai của Ký Châu hành tỉnh. Theo ta thấy, ngươi còn có hy vọng hơn Hứa Văn Xương nhiều. Cách xưng hô của Phong Lan đối với Trần Thiên Kiệt đã thay đổi từ Trần thành chủ thành Trần hiền đệ, đủ để thấy thái độ của hắn đối với Trần Thiên Kiệt đã thay đổi lớn đến mức nào. Phải biết rằng, vì mối quan hệ đối địch giữa Bách Lý Kim Ô và Trần Thiên Kiệt, đối với việc Trần Thiên Kiệt chủ động gọi mình là đại ca, hắn vốn rất bài xích, chỉ sợ dính líu gì đó với Trần Thiên Kiệt, rồi bị Bách Lý Kim Ô ghi hận một cách khó hiểu. Có chút ý tứ. Phó Vân Hy khẽ mở đôi môi đỏ, khóe môi cong lên một đường cong nhạt. Trước kia khi tiếp xúc với Trần Thiên Kiệt, Phó Vân Hy chỉ có sát ý đối với Trần Thiên Kiệt. Bởi vì một khi Trần Thiên Kiệt nói nhiều, số nguyên liệu luyện khí trị giá hàng trăm tỷ mà nàng vô tình có được sẽ phải xung công. Một cái mạng của thiên thần cửu giai còn lâu mới đáng giá nhiều tiền như vậy. Nhưng hiện tại, Phó Vân Hy bỗng nhiên nảy sinh hứng thú với Trần Thiên Kiệt. Cả đời nàng đều mò mẫm tiến bước trên con đường luyện khí, vì muốn trở thành bát phẩm luyện khí trí tôn, không biết đã nghiên cứu bao nhiêu cổ tịch về đạo luyện khí, thậm chí còn bỏ ra cái giá rất lớn để mua rất nhiều bảo vật do Đễ gia và Đạm Đài gia tộc luyện chế, dùng để nghiên cứu thuật luyện khí của Đễ gia và Đạm Đài gia tộc. Toàn bộ Ký Châu hành tỉnh, Phó Vân Hy tuyệt đối là người hiểu rõ Đễ gia và Đạm Đài gia tộc nhất. Nàng vừa nhìn đã nhận ra, kỹ thuật luyện khí của Trần Thiên Kiệt cực kỳ giống với thuật luyện khí của Đễ gia. Trần Thiên Kiệt là tự mình mày mò ra, điều đó tuyệt đối không thể. Kỹ thuật luyện khí của Đễ gia là đại đạo luyện khí được vô số tổ tiên Đễ gia dốc hết tâm huyết, trải qua đời này qua đời khác khổ công nghiên cứu mới hội tụ thành. Trần Thiên Kiệt dựa vào cái gì mà nghiên cứu ra được? Điều này chỉ có thể giải thích một điểm, đó là Trần Thiên Kiệt có mối liên hệ bí mật nào đó với Đễ gia. Thế nhưng Đễ gia đã diệt vong từ 30 triệu năm trước. Hắn và Đễ gia có thể có liên hệ gì? Phó Vân Hy rất nhanh đã nghĩ đến một người, Đễ Tiểu Kiều. Chương 2887, hơn 1000 năm trước, đã có tin đồn truyền ra từ thần giới, Đễ Tiểu Kiều vẫn chưa chết và đã xuất hiện ở hành tỉnh U Châu. Xích Diễm Thần Tông truy sát không thành, khiến Đễ Tiểu Kiều nổi giận, một mình cầm kiếm, xông đến Ký Châu hành tỉnh. 12 thần chỉ của Xích Diễm Thần Tông, có vài vị đã chết trong tay Đễ Tiểu Kiều, trong đó thậm chí còn có cường giả xếp thứ 3 là Dần Hổ. Ngoài ra, số lượng đệ tử thần tông bị Đễ Tiểu Kiều chặn giết còn lên đến hàng ngàn người. Toàn bộ Xích Diễm Thần Tông đều bị Đễ Tiểu Kiều dọa sợ. Trong một thời gian khá dài, đệ tử Xích Diễm Thần Tông thậm chí không dám bước ra khỏi tông môn nửa bước. Vì vậy, Xích Diễm Thần Tông còn ban bố lệnh truy sát xuống toàn bộ hành tỉnh. Ai có thể giết được Đễ Tiểu Kiều sẽ được thưởng 200 tỷ. 200 tỷ là một số tiền khổng lồ. Ngay cả ta, Tổng tư Vũ Khố đại nhân, cũng có chút động lòng. Nhưng ai dám nhận việc này? Ngay cả Dần Hổ cũng không phải đối thủ của Đễ Tiểu Kiều. Trong Ký Châu hành tỉnh, người có thể giết Đễ Tiểu Kiều gần như chỉ đếm trên đầu ngón tay. Hơn nữa, người may mắn sống sót năm đó không chỉ có Đễ Tiểu Kiều, còn có chị gái của Đễ Tiểu Kiều, Đễ Đại Kiều. Đễ Đại Kiều đang trốn chạy có lẽ không đáng sợ đến vậy, nhưng chồng của Đễ Đại Kiều lại rất đáng sợ. Chồng của nàng là đại tướng quân nổi tiếng nhất của Đại Tần Đế quốc sát thần Bạch Khởi. Trong quân đội, người duy nhất có thể đối kháng với sát thần Bạch Khởi có lẽ chỉ có đệ ruột của đương kim đế vương, Chấn Đông Vương. Đễ Tiểu Kiều có thực lực và bối cảnh như vậy, đừng nói đến 200 tỷ, dù tăng gấp đôi, liệu có ai dám nhận việc này? Muốn giết Đễ Tiểu Kiều, chỉ có người của Xích Diễm Thần Tông tự mình ra tay, mà Trần Thiên Kiệt lại nắm giữ kỹ thuật luyện khí của Đễ gia. Vậy nên mối liên hệ duy nhất giữa hắn và Đễ gia nên là Đễ Tiểu Kiều khiến Xích Diễm Thần Tông sợ hãi. Về phần Đễ Đại Kiều,
Ngay cả Để Tiểu Kiều, Đạm Đài gia tộc, Xích Diễm Thần Tông, Sát Thần Bạch Khởi đều không thể tìm ra tung tích của nàng. Trần Thiên Kiệt dựa vào đâu mà tìm được? Phó Vân Hy nghĩ, nếu ta làm thân với Trần Thiên Kiệt, liệu có thể từ hắn mà nắm bắt được một vài kỹ xảo luyện khí của Để gia hay không? Nàng dù đã là bát phẩm luyện khí trí tôn, nhưng về mặt kỹ thuật vẫn có thể tiến bộ hơn nữa. Nàng sẽ hiến dâng cả đời cho con đường luyện khí. Chỉ cần có thể tinh tiến kỹ thuật luyện khí, nàng sẵn sàng trả bất kỳ giá nào. Ngay cả khi phải đối đầu với Bách Lý Kim Ô. Lúc này, Hứa Văn Xương và Tôn Hỷ đồng thời ngừng luyện khí, thở dài, nhìn về phía Trần Thiên Kiệt. Trong mắt Hứa Văn Xương đầy bất mãn, nhưng không thể hiện ra bằng lời nói, mà phô bày tâm thế và phong thái xứng đáng của một gia chủ họ Hứa, đưa ra một cành ô liu với Trần Thiên Kiệt. Trần thành chủ, nếu ngươi chịu từ bỏ thân phận quan lại, gia nhập gia tộc Hứa, ta có thể đảm bảo cho ngươi điều kiện luyện khí tốt nhất, giúp ngươi tiếp tục tinh tiến trên con đường luyện khí. Ngoài ra, bất kể ngươi đưa ra điều kiện gì, ta đều đáp ứng, tuyệt đối sẽ lợi hơn khi ngươi làm thành chủ. Trần Thiên Kiệt cười, chắp tay thi lễ, đa tạ hảo ý của Hứa gia chủ, làm thành chủ để lo cho dân chúng, cũng rất tốt. Lời này của Trần Thiên Kiệt là nói dối. Dù làm đại đô đốc của Liên Dương Thần Châu hay làm thành chủ Ký Châu, hắn hầu như không xử lý công việc gì, tất cả đều giao cho thuộc hạ quản lý, còn hắn thì luôn bế quan. Chỉ là Trần Thiên Kiệt càng không muốn gia nhập một thế lực luyện khí dân gian, nên lời này xem như là từ chối khéo. Tham vọng của Trần Thiên Kiệt rất lớn, lớn đến nỗi cả gia tộc Hứa dốc hết tất cả cũng không thể thỏa mãn. Hắn sẽ từng bước một trở nên mạnh mẽ, từng bước một leo lên, cho đến khi có thể cứu Phương Thiến. Hắn sẽ mượn sức mạnh từ Đại Tần đế quốc, quân đội và cả phản bạo liên bang. Những thứ này, gia tộc Hứa có thể cho hắn được sao? Không thể. Nghe vậy, Hứa Văn Xương thở dài, tỏ ra tiếc nuối. Trần thành chủ, quả nhiên ngươi thật là ẩn chứa tài năng. Tôn Hỷ thu hồi luyện khí trì, hướng Trần Thiên Kiệt cười duyên, chắp tay nói, ta trước xin chúc mừng. Bảo vật thánh linh cấp bậc luyện khí trì, đó là thứ có giá mà không có thị, mua cũng không mua được. Không trách em gái ta đến Ký Châu Thành lúc nào cũng nhắc ngươi bên tai ta. Ngươi quả thật là một người có thể thường xuyên mang đến bất ngờ cho người khác. Chương 2888. Đối với lời khen ngợi của Tôn Hỷ, Trần Thiên Kiệt chỉ khiêm tốn xua tay, không nói thêm gì. Bởi vì hắn nhìn ra được, trong cảm xúc của Tôn Hỷ còn thoáng lộ ra chút đắng chát. Dù sao, mà cũng là tư trưởng của Tịnh Hội Thần Châu Vũ Khú Tư, thua dưới tay một vị thành chủ, trên mặt mũi quả thực có chút không nhịn được. Hứa Văn Xương thì không sao, ông ta chỉ là gia chủ của thế lực dân gian, còn Tôn Hỷ và Trần Thiên Kiệt đều là người trong quan trường. Khu dưới tay Trần Thiên Kiệt, sau này Tôn Hỷ rất khó ngẩng đầu lên được ở Vũ Khú Tư. Trần Thiên Kiệt có chút áy náy, nhưng cũng không nói thêm điều gì. Nhân sinh vốn dĩ là như vậy, một tướng công thành vạn cốt khô. Nếu vị trí của hắn và Tôn Hỷ hoán đổi cho nhau, vì muốn có được thanh đồng phương đỉnh, Tôn Hỷ cũng nhất định sẽ không tiếc sức lực. Nếu Trần Thiên Kiệt nói nhiều quá, ngược lại sẽ tỏ ra làm bộ làm tịch, càng khiến Tôn Hỷ thêm khó xử. Được rồi. Đợi sau khi ba người Tôn Hỷ lần lượt lui xuống, lão Châu trưởng nhìn quanh bốn phía, ngẩng đầu nói, thời gian còn lại của tàn hồn này không còn nhiều nữa, chúng ta tiếp tục phân chia 202 kiện bảo vật thánh linh tiếp theo. Trần Thiên Kiệt lui về bên cạnh Phó Vân Hy và Phong Lan. Phong Lan nhiệt tình hàn huyên với Trần Thiên Kiệt vài câu. Phó Vân Hy thì không chút biến sắc, trong đầu suy tính làm thế nào mới có thể học được kỹ xảo luyện khí của Để gia từ chỗ Trần Thiên Kiệt. Trong khoảng thời gian tiếp theo, lão Châu trưởng lần lượt phân chia số bảo vật thánh linh còn lại. Mỗi một kiện bảo vật thánh linh đều dựa theo các loại điều kiện khác nhau mà được phân phối đến tay người thích hợp nhất. Trần Thiên Kiệt chỉ đứng bên cạnh nhìn thôi mà đã có cảm giác mở mang tầm mắt. Tâm đắc về thánh linh mà sư tôn Phần Vũ Giang đưa cho hắn chỉ ghi chép hơn 100 kiện bảo vật thánh linh, nhưng hơn 200 kiện bảo vật thánh linh này của lão Châu trưởng không kiện nào trùng lặp. Hơn nữa, Trần Thiên Kiệt hiểu rõ, chúng loại bảo vật thánh linh của thần giới tuyệt đối không chỉ có hơn 200 loại. Thấp thì 1.500 vạn, cao thì 10 ức, ở giữa đó phải xen lẫn bao nhiêu chủng loại. Thông qua hơn 200 kiện bảo vật thánh linh này của lão Châu trưởng, Trần Thiên Kiệt mới hiểu thế nào gọi là núi cao, còn có núi cao hơn. Bản thân tuy là luyện khí thần sư thất phẩm, nhưng sự hiểu biết về bảo vật thánh linh thực sự quá ít ỏi. Trước đây hắn từng thấy được mấy kiện bảo vật thánh linh. Chiến thuyền cấp bính, chiến thuyền cấp ất, tháp phòng thủ thánh linh, ngân giáp khôi lỗi, trúc cơ tiểu tru thiên, vạn lý giang sơn đồ, thanh đồng phương đỉnh, ma diễm thần tác. Lần này, Trần Thiên Kiệt thực sự đã mở mang tầm mắt. Hèn gì rất nhiều luyện khí sư cả đời theo đuổi, chính là cảnh giới luyện khí thần sư thất phẩm. Là một luyện khí thần sư thất phẩm,
Có quá nhiều thứ hắn cần phải học hỏi. Trong quá trình lão Châu trưởng phân phát bảo vật thánh linh, ngoài việc mở mang tầm mắt, còn có một chuyện khiến Trần Thiên Kiệt vui mừng khôn xiết xảy ra. Đó chính là khi lão Châu trưởng phân phát đến kiện bảo vật thánh linh thứ 39, năng lượng phản hồi từ lừa đen, đã giúp Trần Thiên Kiệt đón nhận cơ hội đột phá. Hắn bay người đến bên cạnh Hoàng Nhất, truyền âm nói, Hoàng cô nương, ta có lẽ sắp đột phá, giúp ta hộ pháp một chút. Hoàng Nhất không chút do dự đáp được. Trần Thiên Kiệt liền lặng lẽ đứng bên cạnh Hoàng Nhất, thân thể vẫn ở thế giới bên ngoài, nhưng thần thức đã tiến vào thế giới thiên thư. Hắn khoanh chân ngồi bên cạnh lừa đen, vận chuyển tu di thần công, cuốn theo năng lượng phản hồi, điên cuồng trùng kích bình cảnh giới thần đồ hành giả. Bởi vì Trần Thiên Kiệt đã thức tỉnh thần tính, và trong cõi u minh đã thiết lập liên hệ với thượng cổ đại thần Tề Thiên Đại Thánh, cộng thêm năng lượng phản hồi sau khi lừa đen nuốt chửng 3 kiện bảo vật thánh linh. Toàn bộ quá trình đột phá không tiêu tốn quá nhiều thời gian, chỉ mất 1 canh giờ. Một gợn sóng năng lượng đột ngột quét ra, đột phá. Cảnh giới giác thần, thần đồ hành giả. Trần Thiên Kiệt đột nhiên mở mắt. 2 đạo kim quang bắn mạnh ra ngoài. Trong cõi u minh, hắn dường như nhìn thấy một cảnh tượng. Vị Tề Thiên Đại Thánh kia đang đứng một mình trong một vũ trụ đen kịch tĩnh mịch, trên mặt khỉ lộ ra một nụ cười ngạo nghễ. Thần quang tỏa ra từ hỏa nhãn kim tinh của Đại Thánh, dường như xé rách vũ trụ hồng hoang, xuyên qua tinh hà của Tuế Nguyệt, rơi trên mặt hắn. Trần Thiên Kiệt tim đập thình thịch, đang định lên tiếng, ôm. Cảnh tượng tiêu tán. Ý thức Trần Thiên Kiệt tỉnh lại. Chúc mừng chủ nhân, chúc mừng chủ nhân. Khoai sọ đen và lừa đen ở bên cạnh chúc mừng chủ nhân đột phá cảnh giới giác thần. Từ nay về sau không còn là thần bộc nữa, mà là thần đồ rồi. Hơn nữa, thượng cổ đại thần thức tỉnh càng mạnh, chiến lực vượt cấp của chủ nhân càng cao. Với thiên phú của chủ nhân, thượng cổ đại thần thức tỉnh chắc là rất mạnh nhỉ? Trần Thiên Kiệt gãi đầu. Chắc là rất mạnh nhỉ? Dù sao trước đó khi thức tỉnh thần tính, hắn đã nhìn thấy rõ ràng vị Tề Thiên Đại Thánh kia dùng sức một mình, độc chiến trăm vạn đại thần. Chương 2889. Trần Thiên Kiệt thực sự hy vọng có một ngày có thể tận mắt nhìn thấy vị Đại Thánh kia. Nhưng vì đã giác tỉnh thần tính của Đại Thánh, chuyện này sớm muộn gì cũng sẽ xảy ra. Dù sao khi đạt đến cảnh giới bái thần, hắn có thể trở thành đệ tử ghi danh của Đại Thánh. Đến thỉnh thần cảnh, hắn có thể trở thành đệ tử thân truyền của Đại Thánh. Đến lúc đó, có duyên sư đồ, đệ tử gặp sư phụ, còn xa xôi gì nữa. Trần Thiên Kiệt không nán lại trong thiên thư quá lâu. Ý niệm vừa động, liền rời khỏi thiên thư. Thời gian trôi qua, lão Châu trưởng tiếp tục phân phát bảo vật thánh linh. Tiếp theo là món bảo vật thánh linh thứ 196. Không biết đã qua bao lâu, giọng nói của lão Châu trưởng vang lên. Quan cầu lơ lửng trước mặt hắn, còn lại 7 cái. Hô! Thần quang tán đi, mọi người nhướng mày nhìn lại, chỉ thấy món bảo vật thánh linh thứ 196 là một chiếc bình sứ nhỏ bằng lòng bàn tay. Lão Châu trưởng không vội giới thiệu chiếc bình sứ nhỏ này là bảo vật gì, mà ngẩng đầu nói, bây giờ xin những tu sĩ có bản mệnh vũ khí bước lên một bước. Bản mệnh vũ khí? Nghe vậy, Trần Thiên Kiệt hơi nhíu mày, từ đám đông bước ra. Tương Phùng Côn chính là bản mệnh vũ khí của hắn. Tiểu Tương Phùng cùng hắn chia sẻ chiến lực, thường xuyên có thể cùng nhau tác chiến. Soạt! Số lượng người có bản mệnh vũ khí rất nhiều, lần này liền có gần 3 vạn người đứng lên. Lão Châu trưởng tiếp tục nói, bản mệnh vũ khí có phẩm giai bảo vật thánh linh, lùi lại một bước. Soạt! Hàng trăm người lùi lại. Những người lùi lại cũng bao gồm Bách Lý Kim Ô và Ngân Đông cùng những người khác. Điều này khiến Trần Thiên Kiệt có chút nghi hoặc. Bản mệnh vũ khí chẳng phải cao nhất chỉ có thể tăng lên đến cực phẩm thần khí sao? Từ đầu đến cuối, trong nhận thức của Trần Thiên Kiệt, vũ khí mạnh nhất cũng chỉ là cực phẩm thần khí. Đến giai đoạn bảo vật thánh linh thì không có vũ khí nữa, chỉ có các loại bảo vật. Tại sao Bách Lý Kim Ô cùng những người khác lại có vũ khí cấp bảo vật thánh linh? Điều này không hợp lý. Lão Châu trưởng tiếp tục nói, bản mệnh vũ khí không thuộc phạm trù cực phẩm thần khí, xin lùi lại một bước. Soạt, lần này số người lùi lại còn nhiều hơn. Trên sân chỉ còn lại hơn 2.000 người. Sau vài vòng tuyển chọn, Lão Châu trưởng chậm rãi nói, ai cũng đều biết, dù là học đồ luyện khí nhất phẩm, hay là luyện khí thần sư lục phẩm, luyện chế thường là vũ khí, phẩm cấp cao nhất của vũ khí chỉ đến mức cực phẩm thần khí. Nếu muốn cao hơn nữa, chính là bảo vật thánh linh. Trong bảo vật thánh linh, không có vũ khí, chỉ có các loại bảo vật thuộc tính khác nhau. Nhưng vũ khí thật sự không thể đạt đến phẩm cấp bảo vật thánh linh sao? Không phải vậy. Để nâng cao chiến lực, từ cổ chí kim, vô số luyện khí thần sư thất phẩm nghiên cứu, làm thế nào để biến vũ khí từ cực phẩm thần khí thành bảo vật thánh linh? Vậy nên, Thánh Tẩm Linh Dịch ra đời. Lão Châu trưởng nâng lên chiếc bình sứ trong tay,
nói 196 kiện bảo vật thánh linh, không phải chiếc bình sứ này, mà là chất lỏng đựng trong bình sứ. Chất lỏng này có tên là Thánh Tẩm Linh Dịch, chỉ cần đổ lên bản mệnh vũ khí có phẩm cấp cực phẩm thần khí, bản mệnh vũ khí liền có thể thăng cấp thành bảo vật thánh linh. Vậy nên, cực phẩm thần khí không phải là giới hạn của vũ khí. Có Thánh Tẩm Linh Dịch, bảo vật thánh linh mới là giới hạn của vũ khí. Tuy nhiên, Thánh Tẩm Linh Dịch chỉ có tác dụng với bản mệnh vũ khí, đối với cực phẩm thần khí thông thường thì không có nhiều tác dụng. Lời này vừa nói ra, đôi mắt của Trần Thiên Kiệt lập tức sáng lên. Thánh Tẩm Linh Dịch. Nếu bản thân có được bảo vật thánh linh này, chẳng phải ý nghĩa là Tương Phùng Côn có thể thăng cấp thành bảo vật thánh linh sao? Như vậy, chiến lực của bản thân sẽ tăng lên rất nhiều. Thần thông sát thần cũng sẽ tăng lên rất nhiều. Trước khi thăng cấp, uy lực của sát thần có thể so sánh với Trần Thiên Kiệt toàn lực thi triển thần kỹ trung phẩm tinh thần bạo liệt sát. Sau khi thăng cấp, uy lực của sát thần rất có khả năng có thể so sánh với Trần Thiên Kiệt thi triển hỗn độn thần quang, thậm chí là thượng phẩm thần kỹ bách tịch. Thần thông sát thần này thực sự vô địch. Sát thần có thể giáng xuống vô số tương phùng côn, kinh khủng, thật quá kinh khủng. Trần Thiên Kiệt nhìn chằm chiếc bình sứ trong tay lão Châu trưởng, nắm chặt nắm đấm, quyết tâm phải có được. Hắn chưa từng nghe đến loại bảo vật thánh linh Thánh Tẩm Linh Dịch này, thậm chí trong những kinh nghiệm linh hồn của Phân Võ Giang cũng không hề có ghi chép. Vậy thì điều đó chứng tỏ bảo vật thánh linh Thánh Tẩm Linh Dịch cũng giống như đỉnh Đồng Phương, đều là những bảo vật có giá mà không có thị trường, có tiền cũng không mua được. Ngay lúc này lại có một cơ hội để tăng cường uy lực của Tương Phùng Côn và thực lực bản thân. Trần Thiên Kiệt sao có thể bỏ qua? Chương 2890. Châu trưởng lão nhìn quanh hơn 2.000 người đang tiến vào, chậm rãi nói, trong số các ngươi, có 2.328 người đủ điều kiện. Nhưng một lọ Thánh Tẩm Linh Dịch chỉ có thể giúp 3 món binh khí bản mệnh thuộc cấp cực phẩm thần khí thăng cấp thành bảo vật thánh linh. Vì vậy các ngươi cần phải so tài một phen. 2.328 người chia thành 3 nhóm, mỗi nhóm 776 người. Mỗi nhóm chọn ra một người mạnh nhất, nhận lấy Thánh Tẩm Linh Dịch. Vẫn theo quy tắc cũ, đánh đến mức vừa đủ thì dừng, không được giết người, nếu không sẽ bị trục xuất khỏi di tích tri địa, bắt đầu bốc thăm. Lời nói vừa dứt, Châu trưởng lão vung tay, một giỏ che bay ra. Trong giỏ che có 3 con số, 1, 2, 3. Mỗi con số có 776 bản. Những người cùng số sẽ chiến đấu trong một nhóm. Trần Thiên Kiệt bước lên phía trước, xếp hàng lấy một thẻ che từ giỏ, con số là 3. Tức là Trần Thiên Kiệt sẽ ra trận ở nhóm cuối cùng. Rất nhanh, mọi người bốc thăm xong. Châu trưởng lão dùng ngón tay vẽ một vòng tròn lớn màu vàng rộng dài 10 dặm trên mặt đất, nói, xin mời 776 người nhóm một vào vòng. Vẫn theo quy tắc cố định, đầu hàng, rời vòng, hoặc mất khả năng chiến đấu, sẽ bị coi là thua. Người cuối cùng còn đứng trong vòng là người chiến thắng. Bây giờ, bắt đầu loại bỏ. Ngay khi lời nói của Châu trưởng lão vừa dứt, 776 người bốc được thẻ che số 1, lần lượt vào vòng. Trần Thiên Kiệt may mắn là hầu hết các thượng cổ đại thần, vũ khí đều đã được nâng cấp thành bảo vật thánh linh. Thánh Tẩm Linh Dịch có lẽ rất quý giá đối với người thường, nhưng đối với thượng cổ đại thần thì không khó để có được. Trong vòng sơ tuyển đầu tiên, Ngân Đông và Bách Lý Kim Ô cùng những người khác đã rút lui. Còn những cường giả bán thần, hoặc là không có vũ khí bản mệnh, hoặc là đã nâng cấp vũ khí bản mệnh, trong hơn 2.000 người, chỉ có 13 người là bán thần. Trong 13 bán thần này, có 8 người bán thần sơ kỳ, 4 người bán thần trung kỳ, và 1 người bán thần đại viên mãn. Người bán thần đại viên mãn kia, Trần Thiên Kiệt cũng nhận ra, chính là Hoàng Nhất. Những bán thần đại viên mãn khác đã nâng cấp vũ khí, nhưng Hoàng Nhất thì khác. Nàng mới phi thăng được vỏn vẹn 1.800 năm, vẫn luôn dành thời gian tu luyện, nên không có thời gian đi tìm loại Thánh Tẩm Linh Dịch cực kỳ hiếm có. May mắn thay, Hoàng Nhất ở bảng 1, Trần Thiên Kiệt ở bảng 3, giữa họ không có bất kỳ xung đột nào. Nói về bảng 1 này, quả thực là nơi hội tụ của những cường giả. 13 cường giả bán thần, có đến 8 người ở bảng 1. Hoàng Nhất cảnh giới đại viên mãn, 3 vị bán thần trung kỳ và 4 vị bán thần sơ kỳ. Ban đầu, 3 vị bán thần trung kỳ tràn đầy tự tin, tự nghĩ rằng có thể giành chức vô địch bảng 1. Nhưng khi Hoàng Nhất phóng xuất khí tức cảnh giới, tất cả mọi người đều sững sờ. Hoàng Nhất lặng lẽ nhìn họ, thờ ơ nói, còn đánh không? Mọi người đều ngây ngốc. Còn đánh ư? Đánh cái đầu nó là bán thần đại viên mãn đấy. Ngay cả khi nàng muốn nương tay, đánh đến mức vừa đủ thì dừng. Nhưng thực lực quá mạnh mẽ, lỡ một chút sơ sẩy, làm mất mạng người thì sao? Mọi người không muốn vì loại Thánh Tẩm Linh Dịch căn bản, không thể nào có được mà liều mạng với Hoàng Nhất. Hoàn toàn không có cửa chơi. Ta xin hàng. Ta bỏ cuộc, không chơi nữa. Chán thật. Vì vậy,
Bản mục hoàn toàn không có vòng loại, chỉ cần Hoàng Nhất phóng xuất khí tức cảnh giới, cuộc thi đã kết thúc. Thấy vậy, lão Châu trưởng bật cười ngượng ngùng, cô nương, cô đang bắt nạt người đấy chứ. Hơn nữa, cô đã là bán thần đại viên mãn rồi, sao vẫn chưa nâng cấp vũ khí bản mệnh? Điều này thật không hợp lý. Hoàng Nhất lạnh nhạt nói, mới phi thăng được 1.800.000 năm, không có thời gian đi tìm thánh tẩm linh dịch. Lời nói này vừa thốt ra, lời của lão Châu trưởng hoàn toàn nghẹn ứ trong cổ họng. Xung quanh càng vang lên những tiếng xôn xao. Chương 2891. 1.800.000 năm, người phụ nữ xấu xí kia, chỉ mất 1.800.000 năm đã trở thành bán thần đại viên mãn. Đây rốt cuộc là thiên phú yêu nghiệt gì? Càng đáng sợ hơn là, người phụ nữ này là người phi thăng. Điều này có nghĩa là, nàng phải trước tiên từ tầng dưới cùng của tiên giới tu luyện, liên tục từ tiểu thánh tu luyện đến tiên đế mới được. Yêu nghiệt a. Thua cho loại yêu nghiệt này, cũng không oan ức. Được rồi. Lão Châu trưởng bật cười, Ký Châu hành tỉnh có thể có được thiên tài như ngươi, thật là phúc khí của Ký Châu. Cô nương, ngươi lại đây, đưa vũ khí bản mệnh cho ta. Hoàng Nhất lập tức bước lên, đưa ra thanh bảo kiếm màu vàng của mình. Lão Châu trưởng hỏi, thanh kiếm này gọi là gì? Hoàng Nhất đáp, Vấn Tâm. Vấn Tâm. Lão Châu trưởng đã nhìn thấu thế sự, nghe được cái tên này, lại nhìn khuôn mặt xấu xí của Hoàng Nhất, lập tức hiểu ý nghĩa của tên kiếm, ngay lập tức thở dài, thật là một đứa trẻ kiên cường, hy vọng ngươi đi khắp thế gian sau này. Khi trở về vẫn không quên bản tâm. Nói xong, lão Châu trưởng đổ 1/3 thánh tẩm linh dịch lên thanh kiếm Vấn Tâm. Trong chốc lát, thanh kiếm Vấn Tâm tỏa ra một trận thần quang màu vàng rực rỡ. Đợi thần quang tan đi, thanh kiếm Vấn Tâm đã từ cấp bậc thần khí cực phẩm thăng cấp lên cấp bậc bảo vật thánh linh. Hoàng Nhất là cổ tay, ánh kiếm chiếu sáng cả di tích chi địa. Hoàng Nhất đôi mắt sáng lên, kiếm tốt, đa tạ tiền bối. Hoàng Nhất hiếm có khi lộ vẻ hòa nhã, hướng lão Châu trưởng cung kính cảm ơn, sau đó lui xuống. Lão Châu trưởng nhìn bóng lưng Hoàng Nhất với ánh mắt từ ái, trong mắt lộ vẻ ý vị sâu xa. Được rồi mọi người. Lão Châu trưởng trấn tĩnh lại, cao giọng nói, bây giờ mời nhóm thứ hai 776 người lên đấu trường. Rào. Rất nhanh, tất cả mọi người trong nhóm thứ hai đều đã lên trận. Bán thần còn lại 5 vị, chỉ riêng nhóm thứ hai đã có 4 vị lên, 1 vị bán thần trung kỳ, 3 vị bán thần sơ kỳ. Trận hỗn chiến của nhóm thứ hai cũng không có quá nhiều bất ngờ xảy ra. 3 vị bán thần sơ kỳ ban đầu bàn bạc, trước tiên liên thủ giải quyết vị bán thần trung kỳ kia. Chỉ tiếc rằng thực lực của kẻ sau quá mạnh, chỉ một chiêu đã đánh bại 3 vị bán thần sơ kỳ, sau đó như vào chốn không người, dễ dàng quét sạch hơn 700 người còn lại. Chỉ mất nửa chén trà, cuộc hỗn chiến của đội thứ hai đã kết thúc. Vị bán thần trung kỳ kia vui vẻ mang theo bản mệnh vũ khí của mình đến trước mặt lão Châu trưởng, nâng cấp phẩm giai vũ khí lên cấp bậc bảo vật thánh linh. Rất nhanh, giọng nói của lão Châu trưởng vang lên, hiện tại mời các tu sĩ đội thứ 3 lên đấu trường. Đội thứ 3, đến lượt Trần Thiên Kiệt rồi. Hoàng Nhất trầm giọng nói, Trần, cẩn thận một chút. Trần Thiên Kiệt khẽ cười. Hắn biết Hoàng Nhất nhắc hắn cẩn thận chuyện gì. Bán thần của đội thứ 3 tuy chỉ có một vị và chỉ là bán thần sơ kỳ, nhưng dù sao cũng là cường giả bán thần. Cuộc chiến này đối với Trần Thiên Kiệt mà nói, độ khó rất lớn, hơn nữa rất nguy hiểm. Yên tâm. Trần Thiên Kiệt cười, biểu thị không sao, sau đó sải bước tiến vào vòng tròn màu vàng kim dài 10 dặm. Xung quanh vòng tròn có thần lực bình trướng do lão Châu trưởng bố trí, năng lượng dao động sẽ không lan ra ngoài, tránh gây thương tổn cho người vô tội. 776 người bên trong vòng tròn có thể tùy ý chiến đấu. Mọi người. Vừa mới bắt đầu chiến đấu, vị bán thần sơ kỳ kia đã nhếch môi, kiêu ngạo cười nói, ta là hộ pháp Lý Kiệt của Xích Diễm Thần Tông, đồng thời cũng là bán thần sơ kỳ. Các ngươi chỉ là thiên thần và thần đồ hành giả, tuyệt đối không thể thắng được thánh tẩm linh dịch từ tay ta. Thay vì lãng phí thời gian, mọi người chi bằng trực tiếp nhận thua đi. Chương 2892. Lời Lý Kiệt vừa thốt ra, xung quanh lập tức vang lên một trận ồn ào. Trực tiếp nhận thua? Dựa vào cái gì? Mới là bán thần sơ kỳ mà đã ra vẻ quá nhỉ? Không biết vọng tưởng ngươi là bán thần đại viên mãn đấy. Vì bán thần đại viên mãn ở tổ thứ nhất, người ta còn chưa nói chuyện nhận thua. Ngươi là cái thá gì chứ? Hộ pháp của Xích Diễm Thần Tông thì ghê gớm lắm sao? Thỉnh thần cảnh thần đồ hành giả, có thể thỉnh thần hạ phàm. Ngươi chỉ là bán thần sơ kỳ, lại không có năng lực này. Chúng ta mời thêm vài vị thần nữa, oanh chết cái đồ chó đẻ nhà ngươi. Sắc mặt Lý Kiệt trở nên âm trầm. Hắn không ngờ đám người này lại ngang ngược đến thế. Dù sao hắn cũng là cường giả bán thần, vậy mà lại không có chút uy hiếp nào đối với đám người này sao? Bán thần sơ kỳ thì đã sao? Bán thần sơ kỳ thì không phải là bán thần à? Xem ra phải cho bọn chúng nếm chút bài học mới được. Cút!
Lý Kiệt quát lớn một tiếng, bàn tay vung mạnh, trên mặt đất đột nhiên cuộn lên một cơn cuồng phong ngập trời. Cơn cuồng phong đó trong nháy mắt quét sạch phạm vi 10 dặm, khiến hơn 400 người bị loại khỏi cuộc chơi, mà hơn 400 người đó, toàn bộ đều là thần bộc cảnh giới thiên thần, cùng với thần đồ cảnh giới giác thần. 300 người còn lại, ngoại trừ Trần Thiên Kiệt ra, thì chỉ còn là thần đồ hành giả cảnh giới bái thần, cùng với thần đồ hành giả cảnh giới thỉnh thần cảnh. Sau khi thị uy, Lý Kiệt lạnh lùng nói, vốn muốn để các ngươi thể diện một chút, trực tiếp nhận thua là xong, cứ phải để lão tử ra tay, hoành các ngươi ra ngoài mới chịu đúng không? Bay ra khỏi vòng tròn như chó, các ngươi hài lòng rồi chứ? Lời này vừa ra, những tu sĩ bị oanh ra ngoài vô cùng phẫn nộ. 300 người còn lại sắc mặt cũng không mấy dễ coi. Lý Kiệt quá cuồng vọng, bọn họ thừa nhận Lý Kiệt là kẻ có thực lực mạnh nhất trong tổ thứ 3, dù sao cũng chỉ có mình hắn là bán thần. Nhưng ngươi mạnh thì mạnh, cũng không thể sỉ nhục người khác chứ. Mẹ kiếp, lão tử thật sự trướng mắt ngươi. Một tên béo cảnh giới thỉnh thần cảnh nhảy ra. Trần Thiên Kiệt nhướng mày, khóe môi tông lên một đường cong. Tên béo này hắn có quen, không ngờ lại là tư khố của tỉnh hội thần phủ, Dương Kiện. Vừa rồi người đông quá, hắn thực sự không để ý, Dương Kiện lại cũng ở trong tổ thứ 3. Dương Kiện nâng đôi cánh tay mập mạp lên, rung mạnh một cái, cao giọng nói, chư vị, nếu chúng ta không giải quyết tên cuồng vọng này trước, thì đừng hòng ai có được thánh tẩm linh dịch. Theo ta thấy, chỉ bằng chúng ta liên thủ, loại tên này ra trước đã. Có nghĩa sĩ nào hưởng ứng lời kêu gọi không? Ta tới. Trong đám đông lập tức có người hưởng ứng, sải bước đứng ra. Nếu hôm nay là trận chiến sinh tử, thì tuyệt đối sẽ không có ai mạo hiểm cùng với Dương Kiện. Thánh tẩm linh dịch tuy quan trọng, nhưng không thể quan trọng bằng tính mạng. Thế nhưng tàn hồn của lão châu trưởng đã nói, chiến đấu phải dừng lại đúng mực, không được giết người. Đã không có nguy hiểm, vậy tại sao bọn họ không thử hợp sức một phen? Thử chưa chắc đã được, nhưng không thử thì chắc chắn không được. Nếu là hỗn chiến, ai nấy đánh riêng, người chiến thắng cuối cùng chắc chắn là Lý Kiệt cảnh giới bán thần. Nhưng nếu lại được Lý Kiệt trước, bọn họ đều là thần đồ hành giả, chưa biết chừng ai sẽ có được thánh tẩm linh dịch đó. Soạt. Chẳng bao lâu sau, đã có hơn 80 người đứng ra sát cánh cùng Dương Kiện. 80 người này đều là thần đồ hành giả cảnh giới thỉnh thần cảnh, đám bái thần kia không dám tham gia náo nhiệt. Lý Kiệt chỉ cần vung tay là có thể loại sạch bọn họ. Tốt, rất tốt, tốt lắm. Nhìn thấy hơn 80 cường giả cảnh giới thỉnh thần cảnh liên thủ, Lý Kiệt nheo mắt lại, trong mắt lóe lên hung quang đáng sợ. Các ngươi đúng là gan to bằng trời. Lý Kiệt lạnh lùng nói, đã các ngươi không muốn thể diện, vậy lão tử giúp các ngươi thể diện. Dứt lời, Lý Kiệt lập tức kết ấn bằng cả hai tay. Một đạo hư ảnh huyền vũ dần hiện ra sau lưng. Hắn muốn dùng đạo hư ảnh huyền vũ này hất văng Dương Kiện và những người khác. Thỉnh thần, Dương Kiện và những người khác đồng thanh quát lớn. Soạt. Trong chớp mắt, lượng lớn thần lực hội tụ sau lưng. Từng đạo hư ảnh thần linh hạ phàm, mỗi đạo hư ảnh đều mang theo một phần nghìn thần lực của thượng cổ đại thần. Điều khiến Trần Thiên Kiệt bất ngờ là vị thượng cổ đại thần mà Dương Kiện thức tỉnh được lại chính là phó châu trưởng Ngưng Đông. Dương Kiện là đệ tử của Ngưng Đông. Chương 2893. Không trách gã này chỉ có thỉnh thần cảnh mà lại có thể đảm nhiệm chức tư khố của tỉnh hội thần phủ. Tư khố là một chức vụ giàu có vô cùng. Địa vị của chức vụ này còn cao hơn cả thành chủ Kiết Châu. Lẽ ra phải do bán thần cường giả nắm giữ mới đúng. Khi hàng chục hư ảnh thần linh hiện ra, sắc mặt Lý Kiệt dần trở nên khó coi. Bán thần cảnh quả thật là vượt trội hơn thần đồ hành giả. Nhưng bán thần sơ kỳ lại là một cảnh giới rất khó xử. Bán thần sơ kỳ, dù cảnh giới được đột phá từ thỉnh thần, nhưng khi đạt đến bán thần, sẽ mất đi khả năng thỉnh thần hạ phàm, mượn sức mạnh thần lực. Nếu gặp phải thần đồ hành giả thỉnh thần cảnh mạnh mẽ hơn, ví dụ như thượng cổ đại thần mà thỉnh thần cảnh này thức tỉnh rất mạnh mẽ, thì thông qua khả năng thỉnh thần, thần đồ hành giả thỉnh thần cảnh này có thể vượt cảnh chiến đấu với bán thần sơ kỳ. Nói cách khác, bán thần sơ kỳ chỉ có thể nghiền nát thần đồ hành giả bình thường. Chỉ khi đạt đến bán thần trung kỳ mới có thể tuyệt đối nghiền nát tất cả thần đồ hành giả. Đây cũng là lý do tại sao Lôi Đình cảnh giới bán thần sơ kỳ lại vô cùng kiên kỵ Liêu Văn của thỉnh thần cảnh. Liêu Văn thức tỉnh thượng cổ đại thần, tuy không mạnh, nhưng lại sở hữu thần thông đặc biệt thần tích có được trong bí cảnh Hắc Quốc. Sau khi thỉnh thần, có thể mượn được nhiều hơn 1/1000 sức mạnh thần linh, không chỉ có thể vô địch ở cảnh giới thần đồ hành giả, mà còn có thể vượt cảnh khiêu chiến bán thần cường giả. Nhìn những hư ảnh thần linh uy nghiêm trước mắt, Lý Kiệt nghiến răng, nắm chặt quyền. Ban đầu hắn chỉ muốn dựa vào danh tiếng của Xích Diễm Thần Tông cùng với cảnh giới bán thần sơ kỳ của mình để uy hiếp mọi người, khiến họ không chiến mà hàng. Như vậy hắn có thể nằm hưởng thành quả. Ai ngờ đám người này không những không sợ hắn,
mà còn đoàn kết lại cùng nhau nhắm vào hắn. Hàng chục hư ảnh thần linh kia, hắn thật sự không có tuyệt đối tự tin để chiến thắng. Nhưng vào lúc này bị ép lên ngựa, hắn đã bị đẩy lên chảo lửa, bất kể có tự tin hay không, cũng phải dốc toàn lực chiến đấu. Đây là các ngươi bức ta đấy. Trong mắt Lý Kiệt bỗng nhiên dâng lên thần sắc điên cuồng. Dù lão Châu trưởng nói, dừng lại là đủ, không được giết người, nhưng Lý Kiệt thật sự quá phẫn nộ. Hắn quyết định động dụng thần thông, với tư cách là bán thần. Hắn có cơ hội lĩnh ngộ thần thông lần thứ 2, phi bái thần, hắn lĩnh ngộ thần thông cấp 1, phi bán thần, hắn lĩnh ngộ thần thông cấp 2, chỉ có động dụng lá bài tẩy mới có cơ hội chiến thắng. Gào, Lý Kiệt rống lên một tiếng, hư ảnh huyền vũ tan biến ngay lập tức, thay vào đó là 1000 đạo kiếm ảnh. 1000 đạo kiếm ảnh từ phía sau Lý Kiệt, mở ra như đuôi công, bay lên. Trên mỗi đạo kiếm ảnh đều tỏa ra khí tức nguy hiểm, khiến người ta tim đập thình thịch. Thần thông cấp 2, Thiên Kiếm Trảm, xuất. Theo lời nói của Lý Kiệt rơi xuống, hơn 1000 đạo kiếm ảnh lập tức điên cuồng quét về phía hàng chục thỉnh thần cảnh thần đồ hành giả trước mặt, cùng với hàng chục hư ảnh đại thần phía sau họ. Thấy vậy, vẻ mặt Trần Thiên Kiệt hơi đổi, lập tức nắm chặt Tương Phùng Côn. Hắn vốn định ngồi nhìn thành quả, để những thỉnh thần cảnh thần đồ hành giả và Lý Kiệt đánh nhau hai bên cùng tổn thương, nhưng ai có thể ngờ, Lý Kiệt điên cuồng lại ra tay giết người. Thần thông cấp 2 này, mỗi đạo kiếm ảnh đều sánh ngang với một đòn toàn lực của Lý Kiệt. Hơn 1000 đạo kiếm ảnh, dù không thể hoàn toàn chiến thắng tất cả thỉnh thần cảnh thần đồ hành giả, nhưng cũng có thể giết chết hơn nửa số người. Dương Kiện đang ở trong đó. Trần Thiên Kiệt không thể khoanh tay đứng nhìn, mặc kệ Dương Kiện chết dưới kiếm của Lý Kiệt. Giác thần. Trong mắt Trần Thiên Kiệt lóe lên ánh sáng. Hỗn độn thần lực dung hợp với thần tính, lập tức dồn vào Tương Phùng Côn. Thông U. Trần Thiên Kiệt đã động dụng lá bài tẩy mạnh nhất. Chương 2894. Xoẹt. Cùng với hơn 1000 bóng kiếm màu bạc trắng bắn ra, chỉ trong chớp mắt đã có 50 hư ảnh đại thần tan vỡ như bong bóng. 13 vị thỉnh thần cảnh thần đồ hành giả dẫn đầu, ngay lập tức bị xuyên thủng như sàn, chết không thể chết thêm được nữa. Dương Kiện cùng những người khác mặt mày biến sắc. Đồ chó chết này dám giết người. Lý do lớn nhất khiến chúng dám thách thức Lý Kiệt là vì chúng chắc chắn Lý Kiệt không dám sử dụng ác chủ bài mạnh nhất, không dám giết người, nếu không sẽ bị lão Châu trưởng trục xuất khỏi di tích chi địa. Nhưng chúng không ngờ rằng Lý Kiệt lại bị chúng chọc giận, sử dụng thần thông cấp 2 mạnh nhất, ngay lập tức giết chết 13 người. Cái này, không thể đánh được nữa. Thôi thì chạy trước là hơn. Những thỉnh thần cảnh thần đồ hành giả còn lại hoảng sợ, thần phân nửa quay người bỏ chạy ra ngoài phòng. Chúng không muốn liều mạng với một bán thần phát điên. Dù tất cả các cường giả thỉnh thần cảnh liên thủ, chưa chắc đã thua Lý Kiệt, nhưng dù cuối cùng thắng, thì được ích gì? Bây giờ mới chỉ chết 13 thỉnh thần cảnh, nếu cố gắng chống đỡ đến cuối cùng, e rằng phải chết hơn 60, thậm chí 70 người. Ai cũng không muốn đánh cược với tỷ lệ sống sót chưa đến 1/10. Đừng chạy. Nhìn thấy đa số thỉnh thần cảnh đều bỏ chạy ra ngoài, Dương Kiện nóng nảy đến mức nhảy dựng. Hắn đã quyết tâm liều mạng với Lý Kiệt đến cùng, nhưng mọi người đều chạy hết, chỉ còn lại hơn 10 người, còn làm sao đánh với Lý Kiệt? Bùm! Hơn 300 đạo kiếm quang còn sót lại, điên cuồng quét qua, tiếp tục va chạm. Vì đa số mọi người đã chạy trốn, nên còn lại 4-5 hư ảnh đại thần bị hủy diệt như cây khô, cùng với những thỉnh thần cảnh bỏ chạy, cũng bị kiếm quang chém giết thêm 8 người. Đến lúc này, vẫn còn hơn 90 đạo kiếm quang. Cho lão tử chết! Lý Kiệt mặt mày dữ tợn, gầm lên lớn tiếng, điều khiển hơn 90 đạo kiếm quang còn lại, điên cuồng chém về phía Dương Kiện cùng những người khác. Vì mọi người không đủ đoàn kết, khiến hư ảnh đại thần hoặc tan đi, hoặc bị diệt, không còn hư ảnh đại thần hỗ trợ, làm sao những thỉnh thần cảnh thần đồ hành giả này có thể chống đỡ được hàng chục đạo kiếm quang? Nhìn thấy một đạo kiếm quang màu bạc trắng sắp xuyên thủng lồng ngực của Dương Kiện, đồng tử của hắn co rút dữ dội. Thông U. Chính vào lúc Dương Kiện tuyệt vọng, một giọng nói quen thuộc vang lên bên tai hắn. Ngay sau đó, một vệt u quang hiện lên, Tương Phùng Côn màu vàng bạc xen kẽ, hóa thành u quang, xuất hiện như vị cứu tinh, mạnh mẽ đập tan luồng kiếm quang màu trắng bạc kia. Tiếp theo đó, u quang thế như trẻ tre, trực tiếp đâm về phía mặt của Lý Kiệt, trực đảo Hoàng Long. Lý Kiệt với khuôn mặt dữ tợn không ngờ rằng, đến lúc này vẫn còn người dám chủ động tấn công hắn, hơn nữa còn có thể đập tan một kiếm quang của hắn. Hắn không kịp nhìn xem kẻ đến là ai, lập tức kết ấn bằng hai tay, điều động 90 đạo kiếm quang còn lại để chặn vệt u quang kia. Tuy nhiên, sức mạnh của vệt u quang đó vượt xa dự liệu của Lý Kiệt. 90 đạo kiếm quang của hắn trước mặt u quang lại giống như bã đậu phụ, từng đạo vỡ vụn,
từng khúc tan tành. 90 đạo kiếm quang trong chớp mắt đã tan biến không dấu vết. Lý Kiệt giật mình, nhận ra có chuyện chẳng lành, liền định bỏ chạy. Chỉ là Hắn quá chậm, rầm một tiếng. vệt u quang đó chiếu sáng đôi mắt của Lý Kiệt, rồi mạnh mẽ đập tan đầu hắn. Sơ kỳ bán thần, như vậy liền vẫn lạc. Hô, Cả đấu trường im lặng, chỉ còn lại tiếng thở hổn hển của mọi người. Những người thỉnh thần cảnh thần đồ hành giả đã trốn ra ngoài vòng, nhìn chằm Trần Thiên Kiệt, trên khuôn mặt lộ rõ vẻ kinh ngạc và may mắn. Kinh ngạc là Trần Thiên Kiệt, một thiên thần cửu giai, lại giết được Lý Kiệt, cảnh giới sơ kỳ bán thần. Không phải thiên thần cửu giai, vị thành chủ Trần này lại không biết từ lúc nào đã đột phá thành thần đồ hành giả giác thần. Dù vậy, việc Trần Thiên Kiệt có thể giết Lý Kiệt vẫn khiến người ta chấn động. May mắn là Trần Thiên Kiệt đã chặn những luồng kiếm quang đó, cứu mạng họ. Chương 2895. lúc này, Trong vòng tròn, ngoại trừ những cảnh giới bái thần đồ hành giả vẫn chưa kịp phản ứng, thì chỉ còn lại 3 vị thỉnh thần cảnh thần đồ hành giả. Những thỉnh thần cảnh khác hoặc là đã chạy ra ngoài vòng tròn, hoặc là đã biến thành thi thể trên mặt đất. Chỉ có 3 người Dương Kiện được Trần Thiên Kiệt tạm thời cứu giúp nên vẫn còn ở trong vòng. Trần thành chủ, Dương Kiện phải mất một lúc lâu mới hoàn hồn, vội vàng chắp tay tạ ơn Trần Thiên Kiệt. Hôm nay nếu không có ngươi, cái mạng nhỏ này của ta đã bỏ lại đây rồi, đa tạ. Sau này nếu có việc gì cần, Dương mỗ nhất định sẽ không từ nan, xông pha khói lửa. Nói xong, Dương Kiện chủ động nhận thua, rồi lui ra khỏi vòng tròn lớn màu vàng. 2 vị thỉnh thần cảnh thần đồ hành giả còn lại do dự một chút, cũng chắp tay với Trần Thiên Kiệt, rồi nhận thua đầu hàng. Mặc dù Trần Thiên Kiệt có thể giết Lý Kiệt là vì ngàn đạo kiếm quang của Lý Kiệt chỉ còn lại hơn 90 đạo, điều này không có nghĩa là Trần Thiên Kiệt sở hữu năng lực vượt tốc khiêu chiến bán thần sơ kỳ, nhưng họ hiểu rõ, nếu đổi lại là mình, tuyệt đối không thể giải quyết được hơn 90 đạo kiếm quang kia. Điều này có nghĩa là thực lực của Trần Thiên Kiệt mạnh hơn họ rất nhiều. Tên này là tồn tại có thể vượt cấp khiêu chiến thỉnh thần, thậm chí vô địch trong cảnh giới thần đồ hành giả. Vậy thì còn cần thiết phải khiêu chiến tiếp sao? Huống hồ, Trần Thiên Kiệt còn được coi là ân nhân cứu mạng của họ. Mà theo sự rút lui của 3 người Dương Kiện, Trần Thiên Kiệt liền hướng ánh mắt về phía hơn 200 vị cảnh giới bái thần đồ hành giả còn lại. Mọi người nhìn nhau, sau đó không nói một lời, lần lượt rút lui khỏi vòng chiến như thủy triều. Đùa sao? Trận chiến này đã xuất hiện án mạng rồi. Trần Thiên Kiệt thậm chí còn giết chết Lý Kiệt cảnh giới bán thần. Lỡ như sát tâm của Trần Thiên Kiệt vẫn chưa giảm thì sao? Họ không muốn vì thánh thối linh dịch mà mất mạng tại đây. Rất nhanh, trong vòng tròn lớn màu vàng, chỉ còn lại một mình Trần Thiên Kiệt. Trần Thiên Kiệt ngẩng đầu nhìn về phía lão châu trưởng, chờ đợi sự phán xét của lão, hoặc là tuyên bố. Dù sao đi nữa, Trần Thiên Kiệt cũng đã phá vỡ quy tắc của lão châu trưởng. Hắn đã giết người. Lão châu trưởng đã 3 lần 7 lượt căn dặn, bất cứ ai cũng không được giết người, chỉ được dừng lại ở mức độ giao lưu. Mọi người trong điện cũng lần lượt đổ dồn ánh mắt lên người lão châu trưởng. Lão châu trưởng nhìn Trần Thiên Kiệt, thản nhiên nói, ngươi đang đợi cái gì? Trần Thiên Kiệt đáp, đợi ngài trục xuất ta khỏi vùng đất bị bỏ rơi. Lão châu trưởng cười nói, tại sao ta phải làm vậy? Kẻ bán thần sơ kỳ kia đã phá vỡ quy tắc của ta. Ngươi chỉ là giúp ta giết kẻ phá vỡ quy tắc. Lão phu còn phải cảm ơn ngươi, sao có thể trục xuất ngươi khỏi vùng đất bị bỏ rơi? Hả? Trong mắt Trần Thiên Kiệt lộ ra một tia kinh ngạc. Vậy, ta có thể nhận được thánh thối linh dịch? Đương nhiên. Lão châu trưởng vui mừng nói, mấy ngày trước ngươi còn là thiên thần cửu giai, bây giờ đột nhiên đã trở thành thần đồ hành giả giác thần. Hơn nữa, còn có thể vượt cấp giết chết bán thần sơ kỳ. Mặc dù thần thông của bán thần sơ kỳ kia uy năng đã không còn lại bao nhiêu, nhưng ít nhất ngươi đã chứng minh được thực lực của mình không hề thua kém bất kỳ thần đồ hành giả nào của thỉnh thần cảnh. Ký Châu Thành có một vị thành chủ thiên tài như ngươi, chính là phúc của bách tính. Lão già này có thể nhìn thấy Ký Châu Hành tỉnh ngày nay nhân tài xuất hiện lớp, vượt xa ngày trước, thì còn gì vui mừng hơn. Ta sao có thể không ủng hộ ngươi chứ? Trần thành chủ, mau mời lên đây đi. Chương 2896. Quá trình thăng cấp của Tương Phùng Côn diễn ra vô cùng thuận lợi. Khi lão châu trưởng đổ 1/3 cuối cùng của thánh thối linh dịch trong bình sứ lên Tương Phùng Côn lập tức tỏa ra một luồng thần quang đang xen giữa vàng và bạc. Tiểu Tương Phùng phát ra từng tiếng rên rỉ đầy khoan khoái. Chủ nhân nhỏ, thoải mái quá đi. Không lâu sau, một luồng khí tức của bảo vật thánh linh đã lan tỏa ra xung quanh. Trần Thiên Kiệt nắm lấy Tương Phùng Côn, cảm nhận độ cứng cáp và dẻo dai sau khi thăng cấp, trong mắt lộ ra vẻ vui mừng. Tương Phùng Côn được tăng cường, uy lực của sát thần cũng sẽ theo đó mà mạnh lên. Chiến lược của hắn sẽ được nâng cao đáng kể. Hiện tại Trần Thiên Kiệt dám khẳng định,
bản thân có thể đạt đến cảnh giới vô địch dưới bán thần. Lúc nãy khi chiến đấu với Lý Kiệt, Trần Thiên Kiệt đã có cảm giác thượng cổ đại thần mà mình thức tỉnh đủ mạnh mẽ. Trong lúc hắn chiến đấu, tia thần tính trong máu sẽ tăng cường dục vọng chiến đấu của hắn, thậm chí là tăng thêm sát thương cho hỗn độn thần lực. Thượng cổ đại thần thức tỉnh càng mạnh, chiến lực của thần đồ hành giả lại càng cường đại. Đây mới chỉ là cảnh giới giác thần. Nếu như đạt đến cảnh giới bái thần, thậm chí là thỉnh thần cảnh, có thể thỉnh thần giáng thế thì sao? Chiến lực của bản thân khi đó sẽ mạnh đến mức nào? Liệu có thể vượt cấp chiến đấu nhiều hơn nữa không? Trần Thiên Kiệt thoáng chút hưng phấn, lại có thêm vài phần mong đợi. Được rồi, bây giờ bắt đầu tặng ra món bảo vật thánh linh tiếp theo. Theo tiếng nói của lão Châu trưởng vang lên, Trần Thiên Kiệt lùi lại bên cạnh Hoàng Nhất, Phong Lan tiến lại gần, giơ ngón cái về phía Trần Thiên Kiệt, nói: Trần huynh đệ, thiên phú vượt cấp của ngươi thật sự rất đáng nể. Ngay cả Lý Kiệt ở cảnh giới bán thần mà ngươi cũng có thể giết. Trước đây là ta đã xem thường ngươi rồi, chỉ có điều tên Lý Kiệt đó là người của Xích Diễm Thần Tông, ngươi phải cẩn thận đấy. Vừa nói, Phong Lan vừa nhìn về phía một nhóm người trong đám đông. Trần Thiên Kiệt nhìn theo ánh mắt của Phong Lan, ở cách đó không xa, một nhóm người đang nhìn hắn đầy lạnh lẽo. Kẻ cầm đầu là một nữ tử có dung mạo quyến rũ, nhưng trong mắt lại tỏa ra ánh sáng đỏ đầy hung ác. Nhìn bộ dạng đó, hận không thể xé xác Trần Thiên Kiệt như xé một củ cải. Trần Thiên Kiệt nheo mắt nói: người của Xích Diễm Thần Tông. Hử, Phong Lan nói, đó đều là những cường giả của Xích Diễm Thần Tông. Hai người cầm đầu chính là hai trong số 12 thần chỉ của Xích Diễm Thần Tông. Nữ tử có dung mạo thanh thuần động lòng người, nhưng lại ẩn chứa sát tâm kia, chính là Mão Thỏ, cường giả xếp hạng thứ 4 trong 12 thần chỉ. Người còn lại là Vị Dương xếp hạng thứ 8. Nghe vậy, Trần Thiên Kiệt nhíu mày. Tị Xà xếp hạng thứ 6, đã sở hữu cảnh giới thượng cổ đại thần. Thực lực của Mão Thỏ còn ở trên cả Tị Xà. Nếu Mão Thỏ muốn giết hắn, chỉ dựa vào Hoàng Nhất thì dù thế nào cũng không thể bảo vệ được hắn. Huống hồ, còn có một Bách Lý Kim Ô đang nhìn chằm. Muốn thoát khỏi hiểm cảnh, hắn buộc phải mượn thế. Ngân Đông, Nam Hoài Liệt, Phong Lan, Phó Vân Hy đều là những người có thể mượn thế. Đại não Trần Thiên Kiệt vận chuyển cực nhanh, suy nghĩ làm sao để kéo 4 người họ vào thế đối lập với Xích Diễm Thần Tông. Thời gian trôi nhanh. Trong lúc Trần Thiên Kiệt đang suy tính kế sách bảo toàn tính mạng, lão Châu trưởng đã phân phát đến món bảo vật thánh linh cuối cùng. Tất cả mọi người đều vươn cổ, tĩnh tâm chờ đợi lão Châu trưởng lấy món thần vật trí tôn đó ra. Thần vật trí tôn mới chính là lý do chính khiến các thượng cổ đại thần tiến vào vùng đất bị bỏ rơi này. Bảo vật thánh linh ư? Các thượng cổ đại thần không hề thiếu. Rất nhanh, món bảo vật thánh linh cuối cùng đã được trao cho người đủ điều kiện. Lão Châu trưởng thở phào một hơi dài. Lão nhìn quanh bốn phía, mỉm cười nói, chỉ là một tia tàn hồn, chủ trì công việc to lớn và kéo dài như vậy, thật sự có chút khó mà chống đỡ. May mắn thay, quá trình cũng coi như thuận lợi, hơn 1000 món bảo vật đều đã có chủ, cũng coi như là việc tốt cuối cùng lão Phu làm cho Ký Châu hành tỉnh trước khi rời đi. Tiếp theo, chính là để lại thần vật trí tôn tại Ký Châu hành tỉnh này. Chương 2897. Lời này vừa nói ra, ánh mắt mọi người lập tức trở nên rực lửa. Ánh sáng màu xanh lam quen thuộc của mọi người bỗng xuất hiện. Đại điện trong suốt biến mất, hóa thành một cung điện ngọc bích nhỏ, bằng lòng bàn tay, xuất hiện trên lòng bàn tay phải của vị lão Châu trưởng. Ánh mắt của tất cả mọi người đều lập tức đổ dồn lên cung điện ngọc bích đó. Vị lão Châu trưởng chậm rãi nói, thần vật chí tôn này có tên là thần ma lưỡng giới. Khi ta nhậm chức Châu trưởng Ký Châu hành tỉnh, đại đế đích thân hạ lệnh ban tặng cho ta. Trong suốt những năm tháng dài sau đó, ta dựa vào thần vật trí tôn này đã dẹp tan không ít cuộc nổi loạn cho Đại Tần Đế quốc, và cũng chính nhờ vật này, Ký Châu hành tỉnh đã leo lên vị trí đầu tiên trong 13 châu hành tỉnh của Đại Tần Đế quốc. Về sau, ta và tỉnh úy đại tướng quân dẫn binh quét sạch phân bộ lớn nhất của phản bạo liên bang được xây dựng tại Ký Châu hành tỉnh. Thần ma lưỡng giới có thể nói là có công lớn. Khi vị tiên sinh liên bang cấp một báo thù Ký Châu thành, lão Phu càng dựa vào thần vật trí tôn này mới có thể phong tỏa Ký Châu thành, cùng hắn đồng quy vu tận. 13 châu hành tỉnh, mỗi châu trưởng đều sẽ nhận được thần vật trí tôn do đại đế đích thân ban tặng. Còn thần ma lưỡng giới của ta, trong 13 thần vật trí tôn trong tay của 13 vị châu trưởng, cường độ có thể lọt vào top 3. Lời này vừa nói ra, những cường giả xung quanh càng thêm kích động. Đại đế đích thân ban tặng, cường độ có thể lọt vào top 3. Hai buff này chồng lên nhau khiến mọi người càng thêm khao khát thần ma lưỡng giới. Ánh mắt tham lam trong mắt Bách Lý Kim Ô suýt nữa tràn ra ngoài. Bách Lý Kim Ô vội vàng hỏi, lão Châu trưởng, không biết thần ma lưỡng giới này có những năng lực gì? Vị lão Châu trưởng nói, có 4 năng lực. Thứ nhất,
Thần ma lưỡng giới là thần vật trí tôn, thực lực của khí linh vô cùng mạnh mẽ, có thể sánh ngang với một chiến hữu thượng cổ đại thần tuyệt đối trung thành. Nghe thấy lời này, ánh mắt của mọi người càng thêm rực lửa. Một chiến hữu thượng cổ đại thần tuyệt đối trung thành. Ngay cả ở Ký Châu hành tinh hùng mạnh nhất, thượng cổ đại thần cũng không nhiều, muốn thu phục một thượng cổ đại thần, cần phải bỏ ra ít nhất mấy chục tỷ thần ngọc. Hơn nữa, ngay cả khi kéo được thượng cổ đại thần về phe, vì thượng cổ đại thần này cũng chưa chắc đã trung thành. Khả năng đầu tiên của thần ma lưỡng giới đã khiến người ta không khỏi kích động, hưng phấn. Thứ hai, Lão Châu trưởng tiếp tục nói, các ngươi cũng vừa thấy, thần ma lưỡng giới có thể hóa thành một cung điện trong suốt, bởi vì bên trong ẩn chứa một di thiên đại trận, mà di thiên đại trận lại ẩn chứa thuộc tính kết giới. Ta vừa rồi chỉ để cung điện triển khai trong phạm vi trăm dặm, đây không phải là giới hạn có thể phóng đại lên đến hàng trăm triệu dặm, bao phủ một tòa thành trì, thậm chí là một thần châu cũng không có vấn đề. Chỉ cần phong tỏa, bất luận ai cũng không thể tiến vào, bất luận ai cũng không thể đi ra. Ngày xưa lão phu phong tỏa Ký Châu thành chính là dùng khả năng này. nghe vậy, mọi người đều sáng mắt. Khả năng này có thể sinh ra rất nhiều tác dụng. Ví dụ như phòng ngự, người chỉ cần ẩn thân dưới cung điện, người khác liền đánh không vào được. Còn có thể bắt người. Kẻ địch muốn trốn, trực tiếp dùng cung điện bao phủ, đối phương dù xé rách không gian cũng không thể trốn thoát. Thậm chí có thể biến thành đại trận hộ tông, thậm chí là đại trận hộ thành. Dù sao phạm vi cung điện có thể bao phủ hàng trăm triệu dặm. Lão Châu trưởng nói, bao phủ một thần châu cũng chẳng là gì. Khả năng thứ hai này thậm chí còn có tác dụng lớn hơn khả năng thứ nhất. Thần ma lưỡng giới quả nhiên xứng đáng là một trong 13 thần vật trí tôn trong tay 13 vị Châu trưởng, đứng hàng top 3. Chương 2898. Lão Châu trưởng vừa mới nói, thần ma lưỡng giới có 4 cái công dụng, giờ bắt đầu nói đến công dụng thứ 3. Khi Thanh Ngọc cung điện triển khai, bên trong có thể hóa thân thành thần giới, tán phát thần quang. Người sử dụng có thể chỉ định để thần quang giáng xuống bất kỳ người nào. Người bị thần quang bao phủ, chiến đấu lực, phòng ngự lực, tốc độ, linh hoạt, cường độ vũ khí đều có thể được tăng cường một chút. Thứ tư, trước khi Thanh Ngọc cung điện triển khai, chính là khi nó còn ở dạng lòng bàn tay này, trong tay ta, có thể hóa thân thành ma giới. Sau khi hóa thân thành ma giới, Thanh Ngọc cung điện nhỏ bé sẽ cuốn theo ma khí có thể xâm thực, ăn mòn thần lực, với tốc độ, thế công sánh ngang thượng cổ đại thần, tấn công mục tiêu. Trừ phi thực lực đối thủ đủ mạnh mẽ đến mức có thể vượt qua thần ma lưỡng giới, nếu không bất kể hắn chống cự như thế nào, thủ đoạn, thần thông, vũ khí của hắn đều sẽ bị ma khí ăn mòn mà mất đi tác dụng, từ đó bị một kích đánh giết. Khi lời nói của lão Châu trưởng rơi xuống, tất cả mọi người trong hội trường đều kinh ngạc đến há hốc mồm. Họ chỉ biết thần vật trí tôn mạnh mẽ, nhưng chưa từng nghĩ thần vật trí tôn có thể mạnh mẽ đến mức kinh khủng như vậy. 4 cái công dụng, một cái so với một cái còn kinh khủng hơn. Những người có thể đến vùng đất bị bỏ rơi, không ai từng sở hữu thần vật trí tôn. Họ luôn tò mò tại sao giá cả của thần vật trí tôn trên thị trường khởi điểm là trăm tỷ, thậm chí có giá mà không có hàng, không có giới hạn. Cho đến lúc này, họ mới hiểu thần vật trí tôn xứng đáng với số tiền này. Đặc biệt là thần ma lưỡng giới, nếu đem nó ra đấu giá, ít nhất có thể đấu được giá cao 300 tỷ, thậm chí 500 tỷ. Hỏi thử những người có mặt ở đây, ai có thể lấy ra được? Lão Châu trưởng. Trong đám người có người lớn tiếng hỏi, thần ma lưỡng giới này, ngài chuẩn bị truyền cho ai? Vẫn là xem ai phù hợp hơn, không? Lão Châu trưởng mỉm cười nói, thần ma lưỡng giới là đại đế truyền cho ta. Để ta dùng nó để mang lại lợi ích cho dân chúng Ký Châu hành tinh. Ta tuy muốn giữ lại nó, nhưng tuyệt đối không giữ lại trong tay một người nào. Ta sẽ đưa nó ra khỏi vùng đất bị bỏ rơi, giao cho Ký Châu phủ bảo quản, và thiết lập một đạo phong ấn trên thần ma lưỡng giới. Khi nào Ký Châu hành tinh gặp khó khăn, hoặc khi nào quân khởi nghĩa phản loạn trỗi dậy, khi đó thần ma lưỡng giới mới được giải phong ấn. Khí linh sẽ tự mình mang thần ma lưỡng giới đi bình định nguy hiểm. Lời này vừa nói ra, những thượng cổ đại thần trong hội trường đồng loạt nhíu mày. Họ từ xa đến vùng đất bị bỏ rơi này, thậm chí kiên nhẫn chờ đợi lão Châu trưởng phân phát hơn 1000 quan cầu. Tất cả đều là để tranh giành thần vật trí tôn. Ai ngờ lão Châu trưởng lại nói, muốn phong ấn thần ma lưỡng giới, hơn nữa giao cho Ký Châu phủ quản lý. Ngay cả khi thần ma lưỡng giới giải phong, thần vật trí tôn cũng do khí linh điều khiển. Vậy chẳng phải họ đến đây vô ích sao? Gã lão già này đang lừa họ. Rầm. Ngay khi những thượng cổ đại thần đang bực bội trong lòng, một tiếng nổ lớn. Sắc mặt lão Châu trưởng đột ngột biến đổi. Lão cứng đờ xoay người nhìn về phía Bách Lý Kim Ô, ánh mắt không thể tin được. Trên lồng ngực tàn hồn sắp tan biến của lão cắm một cánh tay. Đó là cánh tay của Bách Lý Kim Ô. Bách Lý Kim Ô cười khẩy,
Lão Châu trưởng, nếu ngươi còn sống, ta còn phải nể ngươi vài phần. Nhưng ngươi giờ chỉ còn lại một đạo tàn hồn. Một đạo tàn hồn đã bị phong ấn hàng trăm triệu năm. Còn lại được bao nhiêu thực lực? Ta là phó châu trưởng của Ký Châu hành tỉnh. Cảnh giới cũng chẳng kém gì ngươi lúc còn sống. Sao phải sợ một đạo tàn hồn của ngươi? Thần ma lưỡng giới ta nắm chắc rồi. Trời cũng không giữ được, ta nói đấy. Phục. Bách Lý Kim Ô mạnh bạo rút tay về. Ông một tiếng. Lão Châu trưởng vừa phẫn nộ, vừa không cam lòng, nhưng lão lại không thể nói một lời nào. Tàn hồn của lão giống như tờ giấy vừa cháy hết, dần hóa thành tro bụi, tan theo gió. Chứng kiến cảnh tượng này, tất cả mọi người trong hội trường đều kinh ngạc đến mức trợn mắt. Chương 2899, không ai ngờ được, Bách Lý Kim Ô vì muốn đoạt lấy thần ma lưỡng giới, lại không tiếc tự hủy hoại danh dự của bản thân. Chuyện hôm nay truyền ra ngoài, toàn bộ Ký Châu hành tỉnh sẽ phỉ nhổ Bách Lý Kim Ô. Nhưng rõ ràng, so với thần ma lưỡng giới là thần vật trí tôn, danh dự thì tính là gì? Hắn vì lợi ích thậm chí còn dám bán rộng rãi thần tiên phấn, danh dự, khó ăn được không? Thần ma lưỡng giới là của lão tử. Trong mắt Bách Lý Kim Ô tỏa ra vẻ tham lam mãnh liệt, bàn tay lớn mở ra, chộp về phía cung điện thanh ngọc nhỏ bé, chỉ bằng bàn tay kia. Vù. Thế nhưng ngay khi Bách Lý Kim Ô sắp đạt được mục đích, cung điện thanh ngọc bỗng chốc biến thành màu đen u tối. Từng đợt ma khí tràn ngập hơi thở ăn mòn tuôn trào ra ngoài. Ngay sau đó, cung điện màu đen giống như một tia chớp, đột ngột bắn mạnh về phía Bách Lý Kim Ô. Tệ thật. Sắc mặt Bách Lý Kim Ô biến đổi dữ dội. Rõ ràng, đây là khí linh trong thần vật trí tôn đang tác oai tác quái. Lão Châu trưởng là chủ nhân của thần ma lưỡng giới, tàn hồn lão Châu trưởng bị giết, khí linh tự nhiên sẽ không tha cho Bách Lý Kim Ô. Khí linh này đã vận dụng năng lực thứ tư của cung điện thanh ngọc, hóa thân ma giới. Sau khi cung điện hóa thân ma giới, sẽ phóng thích ra ma khí có thể ăn mòn, hủ hóa thần lực, đủ để tiêu diệt cường giả thượng cổ đại thần trong chớp mắt. Nếu là thượng cổ đại thần bình thường, đối mặt với cung điện thanh ngọc hóa thân ma giới, lúc này chắc chắn đã thân tử đạo tiêu rồi. Nhưng Bách Lý Kim Ô với tư cách là phó châu trưởng của Ký Châu hành tỉnh, cũng không phải là thượng cổ đại thần tầm thường. Hắn nắm giữ thần thông cấp 5 cực kỳ mạnh mẽ. Thiên cương chi hỏa. Trong thời khắc khẩn cấp, Bách Lý Kim Ô nhanh chóng lùi lại và theo bản năng thi triển ra lá bài tẩy mạnh nhất của mình. Trong nháy mắt, toàn bộ vùng đất bị bỏ rơi được ánh lửa chiếu sáng rực rỡ. Tất cả mọi người đều có cảm giác như sắp bị nướng chín. Một hạt lửa chỉ lớn bằng ngón tay cái ngưng tụ trước người Bách Lý Kim Ô, chặn đứng chính xác cung điện ma hóa bằng bàn tay kia. Bành! Ánh lửa bùng nổ tan tác. Trời ơi! Đám người vây xem giật nảy mình. Đùa gì thế? Đó là thần thông cấp 5 do phó châu trưởng thi triển đấy. Mặc dù bị thần vật trí tôn đánh tan, nhưng dù chỉ là những tia lửa bắn ra cũng đủ giết chết vô số người. Nhìn thấy đám người xung quanh sắp bị vạ lây bởi thiên cương chi hỏa, ngọn lửa nóng bỏng kia bỗng nhiên bị ma khí ăn mòn, hóa thành cặn bã, tan thành mây khói. Nguy cơ của mọi người được giải trừ ngay lập tức, đôi mắt cũng theo đó mà trợn trừng lên. Mặc dù khi lão Châu trưởng thuật lại năng lực của thần ma lưỡng giới, mọi người đã cảm thấy kinh ngạc, nhưng chỉ nghe bằng tai và tận mắt chứng kiến, đích thân cảm nhận là hoàn toàn khác biệt. Thần ma lưỡng giới, hóa thân ma giới, năng lực lại đáng sợ đến thế. Thần thông cấp 5 của Bách Lý Kim Ô đã bị ma lực nuốt chửng hoàn toàn. Nếu không phải hạt lửa kia đủ mạnh mẽ, Bách Lý Kim Ô lúc này e rằng đã thân cử đạo tiêu rồi. Nhìn thấy cảnh tượng trước mắt, Bách Lý Kim Ô cũng sợ đến mức sắc mặt trắng bệch. Hắn hiểu rất rõ, may mà mình phản ứng quá nhanh, nếu không thì cái mạng nhỏ khó giữ. Nhưng cũng chính vì nhìn thấy sức mạnh của thần ma lưỡng giới, sự tham lam trong lòng Bách Lý Kim Ô càng thêm nồng đậm. Thần ma lưỡng giới nhất định phải đoạt được. Các ngươi còn đợi gì nữa? Bách Lý Kim Ô quát lớn về phía các thượng cổ đại thần xung quanh. Thần ma lưỡng giới ở ngay trước mắt, còn không mau ra tay tranh đoạt. Bách Lý Kim Ô hiểu rõ thần ma lưỡng giới này quá mạnh, chỉ dựa vào một mình hắn thì tuyệt đối không thể đoạt được, thậm chí còn có khả năng mất cả mạng. Muốn có được thần ma lưỡng giới, chỉ có cách tất cả mọi người cùng ra tay tranh đoạt, phân tán sự chú ý của khí linh, như vậy hắn mới có cơ hội lợi dụng. Dù sao tàn hồn lão Châu trưởng cũng là do hắn chém diệt, nếu không có ai giúp phân tán sự chú ý của khí linh nhất định sẽ cắn chặt lấy hắn không buông. Chương 2900. Trong đám đông, không một ai là kẻ ngốc. Ai cũng rõ, Bách Lý Kim Ô để họ liên thủ tranh đoạt thần ma lưỡng giới là vì điều gì. Nhưng dụ hoặc của thần vật trí tôn quá lớn, họ hoàn toàn không thể khống chế được dục vọng sâu kín trong lòng. Hơn nữa, Bách Lý Kim Ô nói đúng, muốn chinh phục thần vật trí tôn, họ phải liên thủ. Nếu chỉ một mình khổ chiến với thần ma lưỡng giới, khó khăn vô cùng. Xông lên. Trong đám người,
Không biết ai hét lớn một tiếng, ngay lập tức, hơn trăm bóng người đồng loạt xông về phía thần ma lưỡng giới. Trong hơn trăm bóng người đó, có những thượng cổ đại thần tự tin vào thực lực của mình, cũng có những bán thần muốn lợi dụng sự hỗn loạn để câu cá. Ngoài những thần đồ hành giả lùi lại để tránh liên lụy, những bán thần còn lại đều vây quanh gần đó, cố gắng ngồi chờ hưởng lợi. Trần Thiên Kiệt liếc nhìn Hoàng Nhất bên cạnh, cười nói, không muốn lên thử sao? Hoàng Nhất lạnh nhạt nói, với thiên phú của ta, trong tương lai nhất định sẽ có thể xứng với một thần vật trí tôn, nhưng tuyệt không phải bây giờ. Người vô tội, mang bảo vật là tội. Dù vận khí có bùng nổ, may mắn chiếm được thần ma lưỡng giới, cũng dễ bị vô số cường giả Ký Châu hành tỉnh truy sát, đứt đoạn con đường tu hành của ta. Lời này của Hoàng Nhất khiến Trần Thiên Kiệt càng thêm khâm phục nàng, quả nhiên là người tu tâm, nhìn thấu mọi chuyện. Còn những bán thần cố gắng lợi dụng sự hỗn loạn, thì không được tỉnh táo như Hoàng Nhất, đều bị lòng tham che mờ lý trí. Hơn nữa, đừng nói họ có cơ hội lợi dụng sự hỗn loạn, ngồi chờ hưởng lợi hay không, dù thần ma lưỡng giới thật sự rơi vào tay họ, họ có thể chinh phục được khí linh hay không? Trong cơ thể Trần Thiên Kiệt có một bộ bạch đế huyền giáp. Vị đại lão trong huyền giáp hoàn toàn không thèm để ý đến hắn. Có bảo vật mà không dùng được thì có ích gì, vô dụng. Vì vậy, Hoàng Nhất không động, Trần Thiên Kiệt cũng không động. Vừa mới tiến vào vùng đất bị bỏ rơi, Trần Thiên Kiệt quả thật có chút tham lam, nhưng thu hoạch đã đủ nhiều, không cần mạo hiểm tính mạng để tranh đoạt thần ma lưỡng giới. Vật liệu luyện khí trị giá 500 triệu đã bị Phó Vân Hy coi như phí bịt miệng mà giao cho hắn. Thu thập dọc đường, hắn cũng vét được gần 10 triệu thần ngọc. Sau khi tàn hồn lão châu trưởng hiện thế, Trần Thiên Kiệt càng nhận được 500 triệu thần ngọc riêng, một lò luyện khí thanh đồng phun đỉnh trị giá 600 triệu, cùng một phần thánh thối linh dịch. Tương Phùng Côn nhờ đó thăng cấp thành bảo vật thánh linh. Hắn còn muốn gì nữa? Biết đủ thì vui, như Hoàng Nhất đã nói, với thiên phú của họ, sớm muộn gì cũng xứng đáng với một thần vật trí tôn. Nhưng tuyệt đối không phải bây giờ. Người thường không có tội, nhưng mang ngọc quý thì có tội. Xoẹt. Thời khắc này, khi vô số cường giả xông về phía cung điện nhỏ bị ma hóa, một hư ảnh chợt bay ra từ trong cung điện. Bóng người đó dáng vẻ đạo cốt tiên phong, râu tóc trắng dài bay bổng, hai tay chắp sau lưng, ngạo nghễ nhìn mọi người. Hình bóng của mọi người lập tức dừng lại cách xa nhau khoảng vài chục trượng. Vị Dương, người xếp thứ 8 trong 12 thần chỉ của Xích Diễm Thần Tông, cao giọng nói, ngươi là khí linh của thần ma lưỡng giới. Khí linh không để ý đến Vị Dương, mà đảo mắt nhìn xung quanh, thản nhiên nói, lời của lão chủ nhân trước khi lâm chung, mọi người hẳn là đều đã nghe thấy. Thần ma lưỡng giới lưu lại ở Ký Châu hành tỉnh, là vì muốn mang lại lợi ích cho dân chúng, ngăn chặn tai họa lớn nổi lên, chứ không phải để phục vụ một người. Mọi người hà cớ gì, vì lòng tham nhất thời, mà cư xử như vậy, liều mạng tranh giành. Đừng nói nhảm, Bách Lý Kim Ô lạnh cười, thần ma lưỡng giới là thần vật trí tôn hiếm có, ai mà không muốn. Đừng tưởng ngươi là khí linh của thần ma lưỡng giới mà có thể ở đây làm bộ làm tướng. Chúng ta chỉ cần giết ngươi, hoàn toàn có thể tái tạo, nuôi dưỡng một khí linh trung thành khác. Người không vì mình, trời tru đất diệt. Xoẹt. Khí linh đột ngột nhìn về phía Bách Lý Kim Ô, trong mắt lóe lên hàn ý đáng sợ. Chính Bách Lý Kim Ô đã chém diệt tàn hồn của lão Châu trưởng. Chủ tớ một đời, thù này sao có thể không báo. Tập truyện đến đây là hết. Hãy đăng ký kênh để nhận thông báo tập tiếp theo sớm nhất nhé. Mong nhận được sự ủng hộ của các bạn để có chi phí duy trì kênh, mã QR và số tài khoản có trong video. Chỉ một vài nghìn đồng, admin sẽ có thêm nhiều động lực ra chuyện đều. Cảm ơn mọi người rất nhiều.